Hắc Thần Thoại Ngộ Không đã ra mắt và thành công mỹ mãn, mở đường cho việc các nhà làm game châu Á tập trung làm những tựa game offline AAA, giúp khai thác nguồn tư liệu khổng lồ từ các truyền thuyết phương Đông. Thực ra thì Nhật Bản đã và đang là một đế chế game offline rồi, nhưng Hàn Quốc và Trung Quốc, hai đất nước có tiềm lực vô cùng lớn thì từ trước tới nay vẫn chỉ tập trung làm game online. Thế nên Stellar Blade và Black Myth Wukong sẽ là những phát súng đầu tiên mở đường để các hãng game của hai nước này có thể nghĩ tới việc làm game offline. Nếu dồn nhân lực, nguồn lực và tâm huyết vào các dự án một cách nghiêm túc, chắc chắn sẽ còn nhiều tuyệt phẩm như Hắc Thần Thoại, Ngộ Không ra đời trong thời gian tới. Thứ khiến cộng đồng game thủ phương Đông chào đón Hắc Thần Thoại, Ngộ Không một cách nồng nhiệt không chỉ là thế giới Tây Du tuổi thơ đầy hoài niệm, mà còn là câu chuyện ẩn chứa những bài học nhân sinh quan vô cùng sâu sắc. Trọn vẹn 6 chương của Hắc Thần Thoại, Ngộ Không đều chứa trong đó các thông điệp ý nghĩa, các triết lý Phật giáo thâm sâu mà nhà sản xuất đã gói ghém vào. Phải nói thẳng là Hắc Thần Thoại, Ngộ không phải là một tựa game dễ cho game thủ có thể cảm nhận, mà với những game thủ phương Tây, thậm chí là reviewer, lại còn khó để thấu hiểu hơn nữa, bởi sự khác biệt văn hóa là khá lớn. Video này là tổng hợp tất cả những phân tích của mình về Hắc Thần Thoại, Ngộ Không, bao gồm các manh mối, lý giải và chiêm nghiệm. Mình sẽ lần lượt giải thích câu chuyện của từng chương, đến câu chuyện trọn vẹn của toàn bộ game và thông điệp tổng thể mà nhà sản xuất Game Science đã truyền tải vào trong đó. Hy vọng video này sẽ giúp các bạn hiểu rõ hơn về tựa game AAA xuất sắc mà Trung Quốc đã làm ra. Hãy xem và đừng quên để lại ý kiến ở bên dưới cho mình biết nha. Bước vào game, chúng ta sẽ ngay lập tức đến với một khung cảnh hoành tráng và huyền thoại khi Ngộ Không cưỡi mây đến đối đầu với thiên binh thiên tướng của nhà trời. Đây là 4 vị hộ pháp: Tăng Trường, Trì Quốc, Đa Văn và Quảng Mục. Người cầm gươm, người cầm ô, người cầm đàn, người cầm ngọc. Họ là tứ đại thiên vương, canh giữ thiên môn ở 4 góc trời. Nhưng giờ đây, họ đến để hỏi tội Tề Thiên Đại Thánh. Nguyên nhân của cuộc vây hãm này từ phía thiên đình đã được giải đáp sau những lời vạch tội từ phía Ngộ Không. Cả 4 thầy trò đã hoàn thành cuộc Tây Thiên Thỉnh Kinh, hoàn thành công quả, trở về Đông Thổ Đại Đường truyền bá kinh Phật. Ngộ Không dù được phong là đấu chiến thắng Phật, nhưng bây giờ y chỉ muốn trở về Hoa Quả Sơn, sống một cuộc đời tiêu dao tự tại, không màng danh lợi, tránh xa khỏi vòng kim tỏa của thiên đình. Nhưng vấn đề là những kẻ trên trời không tin tưởng Ngộ Không, và chúng cử thiên binh thiên tướng xuống để mang y trở về thiên đình, ở nơi chúng có thể kiểm soát được con khỉ cứng đầu này. Nhưng điều không thể tha thứ được là đám quân nhà trời đã thẳng tay sát hại những đồng loại của Tôn Ngộ Không. Lúc này, kẻ cầm đầu đám thiên binh mới lộ diện, đó chính là Nhị Lang Thần Dương Tiễn cùng với Hao Thiên Quyển. Năm xưa, cũng chính hai nhân vật này đã giao đấu một trận kinh thiên động địa với Tôn Ngộ Không ở cuộc náo loạn bàn đào. Về sau, phải nhờ tới chiếc vòng kim cương của Thái Thượng Lão Quân thì Dương Tiễn mới bắt được Tôn Ngộ Không. Giờ đây, Dương Tiễn tiếp tục được cử xuống để bắt Đại Thánh về chịu tội. Nếu hắn thắng thì hắn sẽ đưa Ngộ Không về trời, và thiên binh thiên tướng của hắn sẽ sang bằng Hoa Quả Sơn. Còn nếu hắn thua thì hắn sẽ trả thù, và thiên binh thiên tướng cũng sẽ sang bằng Hoa Quả Sơn. Nói tóm lại, không có chuyện hắn tha cho Ngộ Không và bầy khỉ. Dương Tiễn vốn là một đứa con lai giữa thần tiên và người phàm. Mẹ hắn là Giao Cơ, em gái của Ngọc Đế, còn cha là Dương Thiên Hữu. Vì một cơ duyên mà hai người đã gặp nhau và nên nghĩa phu thê. Thế nhưng mối tình này bị ngăn cấm, nên thiên binh thiên tướng đã xuống giết chết Dương Thiên Hữu và nhốt Giao Cơ dưới núi. Dương Tiễn may mắn được Thiên Bồng Nguyên Soái, tức là Trư Bát Giới ngầm giúp đỡ mới sống được. Về sau, anh ta đi theo học đạo giáo, chạy núi cứu mẹ và lập được nhiều công trạng, khiến cho Ngọc Đế cảm động và phong làm Nhị Lang Thần. Khi thầy trò Đường Tăng thỉnh kinh, Dương Tiễn cũng đã giúp Ngộ Không đánh bại Cửu Đầu Trùng. Đó là những ân oán giữa đôi bên, và hiện tại không rõ vì sao Dương Tiễn lại kéo quân xuống ép Ngộ Không vào con đường cùng như thế. Với Ngộ Không thì không có chuyện sống trong sự kiềm kẹp, thế nên cuộc đấu tay đôi đã bắt buộc diễn ra. Vậy nhưng khi Ngộ Không chiếm ưu thế, tứ đại thiên vương cũng đã nhúng tay vào. Nhưng lúc đó, Dương Tiễn dùng cây rìu năm xưa từng chẻ núi cứu mẹ để hạ Tôn Ngộ Không. May mắn là Đại Thánh đã tránh được. Tức giận vì cuộc đấu không công bằng, Ngộ Không dụ Dương Tiễn vào rừng để giao đấu và biến thành một con chim bay đi. Dương Tiễn cũng đuổi theo, và ngay lúc đó một sự lạ diễn ra. Đầu của Tôn Ngộ Không vốn đã không còn vòng kim cô ràng buộc, nhưng bỗng nhiên nó lại hiện ra, khiến cho Ngộ Không đau đớn như đang bị sư phụ niệm thần chú. Lợi dụng lúc này, Dương Tiễn tung một mũi giáo chí mạng. Hàng trăm năm trôi qua, nơi Tề Thiên Đại Thánh Tôn Ngộ Không chết, chỉ còn lại một viên đá lớn nằm lại đó, vẫn như bàn thạch, bất chấp năm tháng. Huyền sử về Tôn Ngộ Không được bầy khỉ truyền lại nhiều đời sau. Chúng nói rằng những gì còn lại của vua khỉ vẫn còn nằm lại bên trong viên đá, bởi vì Ngộ Không là thạch hầu bất tử, mặc dù cơ thể thì đã tan nát, nhưng linh hồn vẫn còn lại trên dương thế và được chia thành 6 phần, gọi là lục căn.
Mỗi phần tự tách ra, ẩn giấu ở nhiều nơi nhằm tránh sự soi mói của thiên đình. Không ai từng nhìn thấy chúng trong hàng trăm năm qua. Đại trưởng lão của Bầy Khỉ cũng đã bỏ biết bao nhiêu thời gian để đi tìm lục căn của Đại Thánh suốt cả cuộc đời nhưng không tìm thấy. Và giờ đây, khi đã già yếu, ông truyền lại trách nhiệm đó cho những chú khỉ trẻ hơn. Trong đó có nhân vật chính của chúng ta, kẻ được gọi với cái tên là Thiên Mệnh Nhân. Họ sẽ tìm lại những phần linh hồn thất lạc của Tề Thiên Đại Thánh, mang về Hoa Quả Sơn để Ngài một lần nữa được tái sinh. Nhân vật chính của chúng ta, Thiên Mệnh Nhân đã đặt chân tới núi Hắc Phong, chặng đường đầu tiên trong hành trình thu thập lục căn. Chú đánh bại vài con yêu quái mang hình dạng sói ở nơi này và tới một cái miếu nhỏ. Lúc này thổ địa của núi hiện ra. Ông ta nói cho chú khỉ những điều nên biết ở nơi này. Phía trước chính là Quan Âm Thiền Viện, một ngôi chùa từng có nhiều nhà sư tu tập ở đó, nhưng rồi đã xảy ra một vụ cháy khiến tất cả chết trong ngọn lửa. Giờ đây ngôi chùa đó đã được xây lại, nhưng tất cả những gì còn lại chỉ là ám khí của lũ yêu ma mà thôi. Thổ địa dặn dò Thiên Mệnh Nhân phải cẩn thận, bởi vì giờ đây ngọn núi chỉ toàn những mối nguy hiểm mà thôi. Tiến được một đoạn, Thiên Mệnh Nhân nhìn thấy một con khỉ đang lảng vảng bên đầu Phật, mặt mũi lấm la lấm lét. Con khỉ này là Thông Tý Viên Hầu, mà muốn biết câu chuyện cụ thể về nó thì đến chương 6 mình có nói rõ. Nó gây chú ý để cho Thiên Mệnh Nhân tìm cái đầu Phật này, thu thập một trong những thứ quý giá, đóng vai trò quan trọng trong việc hồi sinh Ngộ Không. Tiếp tục đi sâu vào trong núi, Thiên Mệnh Nhân đụng độ với Cổ Hộ Viện, một con bò tót già rất sung mãn, giống tốt. Nó là một đại hán rất trung dũng, phục vụ tận tâm cho kẻ đứng đầu ngọn núi này. Thứ giúp cho nó sung mãn như vậy là những viên đan dược được thủ lĩnh ban cho. Bảo sao nó trung thành như vậy, nhưng thực ra bí quyết để nó sung sức chỉ là tu luyện và thiền định mà thôi. Ngay khi Thiên Mệnh Nhân bị con bò tót đánh tơi tả thì thổ địa xuất hiện, dùng phép định thân để đông cứng Cổ Hộ Viện lại. Lão nói rằng nếu ngươi là cổ nhân đến từ Hoa Quả Sơn thì giúp ngươi một chút cũng chẳng hại gì. Vậy là thổ địa truyền lại cho Thiên Mệnh Nhân phép định thân, rất hữu dụng trong toàn bộ chặng đường còn lại. Thực ra thổ địa đã được một cao nhân bí ẩn nhờ ở đây giúp đỡ Thiên Mệnh Nhân vì những ân tình trong quá khứ. Ngoài phép định thân, ông ta còn truyền lại nhiều phép khác nữa, cũng rất hữu ích trong cuộc hành trình này, chẳng hạn như phép hóa trùng để do thám mà không làm náo động lũ yêu quái. Tiếp tục đi sâu vào quần chúng, Thiên Mệnh Nhân giáp mặt với một vong hồn u tối đang đi lang thang tại Hắc Phong Lĩnh. Nó không giống người, cũng chẳng giống yêu quái, với khuôn mặt tựa như một vị Phật, nhưng cơ thể như một bức tượng nứt nẻ lung tung. Đây được xem như là con boss lọc mem, nỗi khổ ải đầu tiên của người chơi Black Myth Wukong, giống như Tree Sentinel trong Elden Ring vậy. Nhưng nó là ai? Vì sao lại ở đây? Thân đồ của nó không ghi chép bất kỳ thông tin nào. Tuy nhiên nó lại là một nhân vật quan trọng trong chương 1. Và muốn biết cụ thể hơn, chúng ta phải quay lại với Nguyên Thác để xem thử hơn 500 năm trước, trong chuyến hành trình Tây Du, thầy trò Ngộ Không và Đường Tăng đã làm gì ở Hắc Phong Lĩnh. Lúc này, sư phụ Huyền Trang mới chỉ thu phục được Ngộ Không làm đệ tử phò tá mình. Ngộ Không đi trước mang hành lý nhưng lại làm rơi túi đựng áo cà sa. Đó chính là chiếc áo do Bồ Tát tặng cho Huyền Trang nên rất đẹp và quý giá. Ngộ Không trầm trồ nhìn nó, không biết rằng ở gần đó có một con yêu quái sói tên là Lăng Hư Tử cũng đã nhìn thấy. Nó liền trở về báo cho đại sư huynh của mình là Hắc Hùng Tinh. Hai thầy trò đến Quan Âm Thiền Viện, một ngôi chùa thờ Quan Thế Âm Bồ Tát. Tại đây họ gặp Kim Trì trưởng lão, sư trụ trì ngôi chùa cùng các tăng ni khác và xin được trọ qua một đêm. Trong cơn cao hứng sau đó, Kim Trì trưởng lão khoe về những món đồ quý giá trong ngôi chùa của mình. Trong đó có một kho chứa hàng trăm chiếc áo cà sa khác nhau mà sư cụ đã cất công đi sưu tầm ở khắp nơi về. Thấy vậy, Ngộ Không cũng nổi hứng khoe khoang, liền mang chiếc áo cà sa của sư phụ ra. Vừa nhìn thấy, Kim Trì trưởng lão cùng các đệ tử đã lóa mắt, bởi họ chưa bao giờ nhìn thấy một chiếc áo đẹp rực rỡ, đính đầy đá quý như thế. Lão vội xin phép mang áo về phòng để ngắm qua đêm cho thỏa cơn thèm khát. Trong lúc sư phụ mắng Ngộ Không vì cái tật thích khoe khoang, Kim Trì trưởng lão ở trong phòng sững sờ ngắm áo cà sa. Lão đã sống 270 năm trên đời, chưa bao giờ thấy cái áo cà sa nào đẹp như vậy. Nghĩ đến cảnh mình mặc nó trước sự trầm trồ của các tăng ni Phật tử thì đúng là tuyệt vời. Thế mà chỉ được một đêm thôi, mai lại phải trả áo cho người ta rồi, thế có tiếc hay không? Nghĩ đến đó, lão bắt đầu khóc hu hu. Tên đệ tử thân tín nghe thấy mới chạy vào hỏi vì sao thầy khóc. Và sau khi nghe lão trình bày, hắn mới hiến kế là tìm cách giữ người ta lại vài ngày, thế thì sẽ được giữ áo thêm vài ngày. Kim Trì lại bảo, người ta ở lại chùa vài ngày thì mình cũng chỉ được giữ áo vài ngày. Người ta ở nửa năm thì mình cũng chỉ được giữ áo nửa năm, rồi cũng phải trả thôi. Thế là tên đệ tử bảo, nếu muốn giữ luôn chiếc áo này thì mình giết họ đi là xong. Sư trụ trì nghe vậy, gương mặt thất sắc, vội tới bên tượng Quan Âm, tưởng rằng lão sẽ nhờ đó mà xua đi những ác tâm của mình. Nhưng lão lại đồng tình với tên đệ tử và còn dặn hắn rằng phải làm cho thật cẩn thận.
Thế là chúng bày mưu tính kế, thiêu cháy cả tòa tháp cũ kỹ ở nơi hai thầy trò Đường Tăng và Ngộ Không ngủ, xóa đi mọi dấu vết tội ác của mình. Nhưng chúng không ngờ rằng Ngộ Không chưa ngủ và biết hết mọi chuyện. Khi ngọn lửa nổi lên, Ngộ Không liền thổi một hơi khiến cho lửa lan ra toàn bộ ngôi chùa, mọi thứ đều bốc cháy. Sau đó bay lên trời tìm Quảng Mục Thiên Vương hỏi mượn chiếc vòng tránh lửa. Với chiếc vòng này, tòa tháp nơi Tam Tạng nằm ngủ đã được bảo vệ hoàn toàn. Sáng hôm sau, hai thầy trò ra ngoài khiến bọn sư trong chùa hốt hoảng tưởng ma hiện hồn về. Kim Trì trưởng lão thì sợ hãi tìm đường bỏ chạy, rồi chết trong đám cháy. Trong lúc đó, chiếc áo cà sa quý giá đã không cánh mà bay. Hóa ra Hắc Hùng Tinh đã lợi dụng cơn hỏa hoạn, không có ai canh giữ, đã nhanh chóng tới và trộm chiếc áo mang về động của mình. Hắc Hùng Tinh lúc này đang say sưa bên Bạch Y Tú Sĩ, bằng hữu của mình. Y kể về món báu vật mà y vừa lấy được, bảo rằng sẽ tổ chức một hội áo Phật ở động của mình và mời các bằng hữu bốn phương đến dự. Đúng lúc đó, Ngộ Không tìm tới để đòi áo và dẫn tới một cuộc tỷ thí long trời lở đất. Hai bên đánh nhau bất phân thắng bại. Thậm chí Ngộ Không đã thử giả làm Kim Trì trưởng lão tới để tìm cách lấy lại áo nhưng không được. Hết cách, y bèn tìm tới Quan Thế Âm Bồ Tát nhờ bà giúp đỡ. Bồ Tát đồng ý đi cùng tới Hắc Phong động. Lúc này Bạch Y Tú Sĩ, vốn là yêu quái trắng, đang mang quà tới biếu đại sư huynh của mình, liền bị Ngộ Không cho một gậy chết ngay tại chỗ. Sau đó Ngộ Không biến thành viên linh đan, còn Bồ Tát biến thành Bạch Y Tú Sĩ, mang linh đan tới dâng cho Hắc Hùng Tinh. Hắn ăn xong liền đau bụng dữ dội và buộc phải mang trả áo cà sa lại cho Ngộ Không. Bồ Tát sau đó thu phục Hắc Hùng Tinh bằng một chiếc vòng kim cô giống như Ngộ Không. Và đó là những gì đã diễn ra trong quá khứ tại Hắc Phong lĩnh. Tuy nhiên, 500 năm đã trôi qua, ngôi chùa trên núi đã được xây dựng lại, yêu quái cũng kéo về nơi này. Con boss mà Thiên Mệnh Nhân gặp ở đây không ai khác chính là Kim Trì trưởng lão, hay chính xác hơn là vong hồn của lão ta đã được hồi sinh trở lại bên trong một pho tượng. Mặc dù không có chi tiết nào khẳng định điều này, nhưng ở đoạn sau, Thiên Mệnh Nhân sẽ đụng độ với Kim Trì trưởng lão thật sự, và thông qua diện mạo thì lão giống hệt như vong hồn này. Và nếu như bỏ qua vong hồn mà đánh chết Kim Trì trước, thì quay trở lại sẽ không còn thấy vong hồn ở đây nữa, cho thấy cả hai chính là một. Nhưng tại sao lão lại lang thang ở đây? Sự thực là vào một ngày nọ, Hắc Hùng Tinh đã quay trở lại Hắc Phong lĩnh, dùng tà thuật hồi sinh Kim Trì trưởng lão. Tuy nhiên, bởi vì lòng tham của lão quá lớn, linh hồn không nhập vào thân xác ngày xưa mà lại chọn nhập vào mớ vàng bạc châu báu được chôn trên núi, rồi trở thành con yêu quái khổng lồ này. Tuy nhiên, tâm trí lão giờ đây đã trở nên điên loạn, thế nên lão cứ lang thang ở khắp nơi trong ngọn núi, phá hoại tất cả những nơi lão từng đi qua. Nếu đánh bại lão, thứ mà Thiên Mệnh Nhân thu được chỉ là một chấp niệm còn sót lại mà thôi, trong khi hồn phách thực sự của Kim Trì sẽ tiếp tục lang thang cho đến khi lão thực sự có thể siêu thoát cho chính mình. Thiên Mệnh Nhân tiếp tục đi sâu vào trong núi, đụng độ với Quảng Trí. Đây là một con sói cầm thanh song đao lửa. Lai lịch của nó khá là thú vị. Ngày xưa nó là một con sói nhỏ sống ở chân núi, rất khao khát được làm người. Nó thường hóa thành người để vào thị trấn chơi, nhưng người ta ngay lập tức nhìn thấu và đuổi nó đi. Nó hỏi những yêu quái khác và được chúng cho lời khuyên rằng muốn được như con người thì phải hành xử như họ. Thế là nó đến gặp sư phụ của mình, Lăng Hư Tử, để nhờ giúp đỡ. Lăng Hư Tử lại nhờ Hắc Hùng Tinh. Hắc Hùng Tinh biến Quan Trí thành người và gửi đến Quan Âm Thiền Viện cho Kim Trì trưởng lão dạy dỗ. Cũng chính Kim Trì trưởng lão là người đã ban cho nó cái tên Quảng Trí, nghĩa là trí tuệ quảng đại, với mong muốn nó sẽ trở thành người thông hiểu sự đời. Chính vì nhớ ơn dạy dỗ của Kim Trì trưởng lão, Quan Trí đã hiến kế giết hai thầy trò Đường Tăng để trộm lấy áo cà sa quý, dẫn tới vụ cháy chùa oan nghiệt. Chứng kiến biết bao nhiêu người phải chịu đau khổ vì mình, và biết rằng mình đã hoàn toàn thất bại trong việc làm người, Quảng Trí cởi bỏ áo choàng nhà sư và đi sâu vào trong núi, ăn năn hối hận. Nó rèn vũ khí cho mình và đặt tên là Xích Triều, nghĩa là cơn thủy triều màu đỏ, vì ám ảnh với ngọn lửa dữ dội mà nó nhìn thấy đêm đó. Tới hiện tại, nó vẫn luôn một lòng muốn hướng Phật, tu tâm tích đức, nhưng lại nằm xuống dưới tay của nhân vật chính. Âu đó cũng là cái nghiệp nó phải trả. Sau khi bị đánh bại, Quảng Trí trăn trối rằng Đại Vương đã từng nhắc đến ngươi, Thiên Mệnh Nhân. Điều đó chứng tỏ rằng bọn chúng đã chuẩn bị cho việc chú khỉ sẽ xuất hiện ở ngọn núi này. Ngay tại chỗ của Quảng Trí, Thiên Mệnh Nhân nhìn thấy một cái chuông lớn, liền gõ vào nó một hồi, làm náo động khu rừng. Thổ địa nói rằng tiếng chuông đã khiến cho tất cả yêu quái đều biết Thiên Mệnh Nhân đang ở đây, thế nên phải cẩn trọng. Thiên Mệnh Nhân đi đến một thiền am và đụng độ Linh Hư Tử. Con sói trắng này rất hung hăng và dễ khiến chúng ta tưởng nhầm đó là Lăng Hư Tử, bằng hữu ngày xưa của Hắc Hùng Tinh. Tuy nhiên, con này lại là một nhân vật mới. Sau khi Hắc Hùng Tinh trở về Hắc Phong lĩnh, nó đã thu nạp một đám yêu sói từ sư Đà Quốc về dưới trướng mình nhằm làm cho lực lượng thêm phần hùng mạnh. Điều này gây ra sự căm phẫn giữa đám sói cũ và những con mới được kết nạp. Hắc Hùng Tinh hứa sẽ hồi sinh Lăng Hư Tử để xoa dịu bọn sói cũ. Tuy nhiên, dẫu cho điều đó được thực hiện,
Lăng Hư Tử được hồi sinh lại bỗng tỏ ra chán nản và sau đó bỏ đi đâu biệt tâm biệt tích. Thế nên Hắc Hùng Tinh buộc phải đưa một con sói trẻ tuổi đang thời kỳ sung mãn lên làm thủ lĩnh mới của đám sói và đặt cho nó cái tên là Linh Hư Tử. Điều này làm cho lũ sói cũ phẫn nộ và dấy lên một cuộc nổi loạn. Thế là Hắc Hùng Tinh ra lệnh cho Linh Hư Tử bắt giam và định diệt hết lũ sói nổi loạn. May mắn là Quản Trí khi đó bỗng xuất hiện, dàn xếp cho cả hai bên ổn thỏa. Về sau, chúng ta sẽ thấy rằng bọn sói đi tuần thường có hai con, đó là một mới và một cũ. Chúng đi chung để giám sát lẫn nhau. Ngoài ra, thông qua những thông tin này, chúng ta cũng biết rằng có một đám sói từ Sư Đà Quốc lưu vong đến Hắc Phong Lĩnh, mà Sư Đà Quốc nằm ở Sư Đà Lĩnh, hé lộ rằng ở nơi đó đã xảy ra một sự kiện nào đó khiến cho bầy sói này phải bỏ xứ mà đi. Có thể sự kiện đó sẽ được khai thác trong DLC. Sau đó, chú khỉ tiếp tục đối mặt với Quảng Mưu. Hắn thoạt nhìn giống như một nhà sư, nhưng kỳ thực là yêu quái ở trong núi và là đệ tử của Bạch Y Tú Sĩ, huynh đệ thân tín của Hắc Hùng Tinh. Như ở trên đã kể, Hắc Hùng Tinh có hai huynh đệ là Lăng Hư Tử và Bạch Y Tú Sĩ. Hai tên này lại có đệ tử là Quản Trí và Quản Mưu. Sau khi Quản Trí được Lăng Hư Tử gửi vào Quan Âm Thiền Viện, Bạch Y Tú Sĩ lo rằng điều đó sẽ khiến cho Lăng Hư Tử được lòng của Kim Trì và Hắc Hùng Tinh. Thế là hắn cũng gửi Quản Mưu vào trong chùa, và cả hai tên này đều trở thành người được Kim Trì trưởng lão tin tưởng, dù rằng Kim Trì vẫn thiên vị Quản Trí hơn. Thực ra, Quản Mưu vốn chẳng ham thích mấy việc ganh đua này, hắn chỉ muốn trở thành một bậc thầy yêu quái mà thôi. Dù vậy, hắn cũng chẳng muốn thua kém Quản Trí. Sau khi Quản Trí hiến kế nên giết chết hai thầy trò Đường Tăng, thì Quản Mưu rất phẫn nộ với kế hoạch đó. Nhưng vì sự ganh đua mà hắn đã bày ra kế đốt chùa để thiêu cháy cả hai thầy trò. Điều đó khiến cho Kim Trì lần đầu tiên khen ngợi Quản Mưu là một người đa mưu túc trí. Sau khi Quan Âm Thiền Viện tan hoang, Quản Mưu cũng giống như Quản Trí, trở về núi tu luyện. Hắn cũng biết rõ ngày mình trả giá sẽ phải đến, nên khi gặp Thiên Mệnh Nhân, hắn bảo rằng nếu hôm nay Bần Đạo bỏ mạng dưới tay của thí chủ, xin hãy truyền đạt mấy lời này đến sư phụ của Bần Đạo. Nhục nhãn phàm phu, cầu không được cốt tiên, bán vinh bán khô, mấy kẻ biết đó là con đường trường sinh. Những lời đó của hắn có nghĩa là người trồng bắp thịt không thể mơ tưởng đến việc hóa tiên. Thay vào đó, một con đường, một lối sống hay một trạng thái mà bề ngoài có vẻ tầm thường, không hoàn hảo, nhưng lại ẩn chứa những giá trị sâu sắc hơn mà ít ai nhận ra. Không nên mơ tưởng những thứ cao siêu, mà tu hành trên những thứ tầm thường hàng ngày. Đó mới chính là con đường để đạt được sự trường sinh, chính là giác ngộ và thoát khỏi luân hồi. Quản Mưu muốn nói những điều này với Bạch Y Tú Sĩ và Kim Trì trưởng lão, những kẻ chấp mê ngoại vật, ham muốn những điều cao siêu mà bản chất trần tục của họ không thể đạt tới. Đập chết Quản Mưu, chú khỉ tiếp tục rung hồi chuông thứ hai, đánh thức những thứ đen tối nhất trong ngọn núi. Tiếng chuông là thứ để triệu gọi linh hồn điên loạn của Kim Trì trưởng lão đang lang bạc trong Hắc Phong Lĩnh. Tiếp theo, đi đến một đầm nước, Thiên Mệnh Nhân đụng độ với Bạch Y Tú Sĩ. Tuy nhiên, tên này lại không phải là tay chân thân cận của Hắc Hùng Tinh mà mình đã nhắc ở trên. Hắn chỉ là một kẻ được Dương Tiện gửi đến để thử thách Thiên Mệnh Nhân. Tại đây, hắn lấy tên là Bạch Y Tú Sĩ để gia nhập vào băng nhóm của Hắc Hùng Tinh. Sau khi Lăng Hư Tử được Hắc Hùng Tinh hồi sinh trở lại, lão đã tìm đến đầm nước này ở ẩn. Thế là Bạch Y Tú Sĩ được Hắc Hùng gửi tới đây để thăm nom và thuyết phục lão quay trở về. Nhưng ở đây, sự thực được tiết lộ rằng để có thể hồi sinh được Lăng Hư Tử, Hắc Hùng phải dùng tới sức mạnh từ căn khí của Ngộ Công, đưa linh hồn của Lăng Hư Tử vào thân xác của những yêu quái sói khác, phải hy sinh để làm vật chủ. Và dù được hồi sinh, nhưng để tiếp tục duy trì sinh mệnh, Lăng Hư Tử phải uống máu của những con sói khác. Đó là điều lão không hề muốn. Lão bảo rằng từ nay đừng đến thăm ta nữa, rồi bỏ đi khỏi đầm nước. Sau khi Bạch Y Tú Sĩ bị đánh bại, hắn nói rằng Quan Âm Thiền Viện vẫn đang âm ỉ cháy, bởi vì linh hồn của Kim Trì trưởng lão vẫn còn ở đó. Đây là một gợi ý để Thiên Mệnh Nhân khám phá ra những bí mật sâu nhất của Hắc Phong Lĩnh. Thổ địa cho rằng rất có thể ba chiếc chuông nắm giữ một bí mật nào đó, bởi vì chúng được đặt từ khi Hắc Hùng Tinh trở về ngọn núi này từ chỗ Quan Âm Bồ Tát. Những chiếc chuông đều được canh giữ bởi tay chân thân cận của hắn. Thiên Mệnh Nhân tìm thấy lối vào của nơi giữ chiếc chuông thứ ba, và ngay trước đó là xác của Lăng Hư Tử treo cổ trên cây. Sau cùng thì có lẽ lão đã quyết định kết thúc cuộc sống để không làm hại đến các đồng loại. Thiên Mệnh Nhân bước vào trong, đánh chuông và được dịch chuyển trở lại Quan Âm Thiền Viện đổ nát, nơi xảy ra vụ hỏa hoạn ngày xưa. Ở bên trong, vong hồn của Kim Trì trưởng lão đã được gọi về. Những tiếng chuông đã đánh thức tâm trí của lão. Sau cùng, lão đã trở lại dương thế, nhưng trong một hình hài dị dạng của bức tượng vàng, đôi mắt mù lòa như thể hiện cho sự mù lòa của lão trước lòng tham của mình. Nếu bạn nhìn kỹ, sẽ thấy rằng thân thể của lão đều là vàng, còn gương mặt thì có những vệt nứt. Ngược lại, u hồn lang thang mà Thiên Mệnh Nhân đánh bại trước đó lại có cơ thể màu đen, nhưng các vết trên mặt màu vàng. Như mình đã nói ở trước, u hồn lang thang kia chính là một chấp niệm của Kim Trì. Sau khi bị đánh bại, Kim Trì trưởng lão nói rằng
lão đã sống 270 năm trên đời, gom góp được biết bao nhiêu áo cà sa, duy chỉ có một chiếc là không thể có được. Vì tham lam áo của Đường Tăng mà Kim Trì trở thành một oan hồn không thể siêu thoát. Cuối cùng, lão kêu gào Quảng Trí, Quảng Mưu hãy dập lửa, đừng đốt nữa. Lão sẽ từ bỏ chiếc áo cà sa đó. Đó là lão đang nói về cái đêm định mệnh khi ngọn lửa phá hủy ngôi chùa. Sau cùng, khi Kim Trì từ bỏ, lão cũng đã thoát khỏi chấp niệm của mình để thực sự siêu thoát. Thiên mệnh nhân được dịch chuyển trở lại và thấy xác của Lăng Hư Tử cũng đã tan biến. Những linh hồn được Hắc Hùng Tinh hồi sinh trở lại đã được trả về với thế giới bên kia. Cuối cùng, Thiên mệnh nhân đã tới Hắc Phong Động và gặp Hắc Hùng Tinh trong nhân dạng người. Hắn nói rằng trong 500 năm qua, hắn xây dựng lại ngôi chùa khang trang hơn, nhưng các vị sư ngày xưa đã chết cháy và trở thành những oan hồn lang thang trên núi Hắc Phong. Chính hắn đã giúp họ siêu thoát và phục hồi lại kinh sách. Hắn trở lại và ôm biết bao nhiêu hoài bão, muốn xây dựng lại Quan Âm Thiên Viện, nhưng hắn biết sẽ có ngày Thiên mệnh nhân đến đây và lấy đi hết những thứ hắn đã gây dựng. Sau khi bị đánh bại, Hắc Hùng Tinh biến thành cơn gió bay lên đỉnh núi. Thiên mệnh nhân nhanh chóng đuổi theo. Ở đây, hắn cũng đã hiện nguyên hình dạng gấu đen to lớn của mình để cho một trận chiến kinh thiên động địa. Và thông qua thần đồ của hắn, những bí mật quan trọng nhất của game cũng đã được tiết lộ. Sau khi bị Quán Thế Âm Bồ Tát thu phục, Hắc Hùng Tinh tu tập cùng bà ở Tự Trúc Lâm. Hàng trăm năm trôi qua, cho đến một ngày, bỗng nhiên có hai nhân vật tìm đến hắn. Một kẻ là Long Công Chúa, kẻ còn lại là Hồng Hài Nhi. Nếu chiếu theo Tây Du Ký và truyền thuyết của Đạo Phật, thì Long Công Chúa ở đây chính là Long Nữ, cháu của Long Vương đã theo hầu Quan Thế Âm Bồ Tát từ xưa. Còn Hồng Hài Nhi cũng được biết đến là Thiện Tài Đồng Tử. Cả Thiện Tài và Long Nữ đều gắn liền với hình ảnh của Quán Thế Âm Bồ Tát, là những đệ tử thân tín nhất của bà. Long Nữ hỏi Hắc Hùng Tinh rằng đã nghĩ đến nhiệm vụ mà Quán Thế Âm Bồ Tát giao cho hắn chưa? Hắc Hùng Tinh chần chừ bảo, ta sẵn sàng phục vụ, nhưng tài hèn sức mọn e không đủ sức hoàn thành. Long Nữ mới bảo, sẽ có những kẻ khác hung hãn và tài giỏi hơn cũng có mặt ở đó để dẫn đầu cuộc tấn công. Quan Âm giao việc này cho ngươi vì bà ấy muốn có một người mà bà có thể tin tưởng. Đây là nhiệm vụ mà kẻ nào cũng muốn nắm bắt. Cuối cùng Hắc Hùng Tinh đồng ý. Hồng Hài Nhi mới háo hức muốn đi cùng, nhưng Hắc Hùng Tinh từ chối, bảo rằng nó là một nhiệm vụ rất nguy hiểm. Ngay cả phụ thân của Hồng Hài Nhi, tức là Ngưu Ma Vương, cũng bị ép phải tham gia. Như vậy, điều này đã tiết lộ sự thật rằng Quán Thế Âm Bồ Tát là người đứng sau mọi chuyện, đã sắp xếp để cho các yêu quái có mặt ở trận chiến với Ngộ Không để phân chia căn khí, đúng như điều mình đã dự đoán ở cuối game. Thật đáng tiếc là mình đã bỏ qua thông tin này ở chương 1, thế nên về sau những phân tích thiếu đi một mảnh ghép quan trọng. Dù rằng mình vẫn hài lòng với những phân tích đó, nhưng nếu như nắm được thông tin về Quan Âm từ đầu, có lẽ mình đã mạnh dạn hơn trong việc giải mã nội dung của game. Trở lại với game, khi Hắc Hùng Tinh bị Thiên mệnh nhân đánh bại, hắn biến thành một ngọn gió đen, bay lên đỉnh ngọn tháp để lấy viên linh thạch ở đó bay đi. Nhưng bỗng nhiên, viên linh thạch phản ứng dữ dội, làm cho hắn đau đớn và rơi xuống. Hắn lưu miệng cầu xin Đại Thánh, hãy tha mạng cho ta chỉ là một con tốt thí của thiên đình. Quả đúng như vậy, Hắc Hùng Tinh tưởng như hắn đã gây dựng lại được Hắc Phong Lĩnh hoành tráng, thỏa mãn ước mơ tu tập của mình. Nhưng hắn chỉ là một kẻ được giao căn khí để phục vụ cho một kế hoạch lớn hơn mà thôi. Viên linh thạch đó thực ra chính là một trong số lục căn của Tôn Ngộ Không. Nó biến thành một con chim, giống như chú chim mà Ngộ Không đã biến thành ở đoạn mở đầu. Đây chính là hỏa nhãn kim tinh, hay chính xác là nhãn kháng hỷ. Chúng ta sẽ đến với đoạn kết của chương 1. Ở cuối chương 1, chúng ta sẽ được xem một đoạn phim ngắn thể hiện tay nghề của Game Science. Vốn xuất thân là một studio hoạt hình, họ đã phóng tác thêm câu chuyện về Kim Trì trưởng lão để thấy ông ta tha hóa như thế nào. Vốn xuất thân là một chú tiểu nhỏ tinh nghịch, ông ta bị Hắc Hùng Tinh dùng con ếch nhỏ để dụ dỗ đến chỗ mình. Bản thân con yêu quái gấu đen không muốn ăn thịt người, nó chỉ muốn được trở thành người tu hành, thế nên nó đã hối lộ ông ta. Vậy nhưng hóa ra Kim Trì không thèm khát châu báu vàng bạc. Trong giây phút đó, cả hai đã trở thành những đồng môn với nhau. Khi lớn lên, Kim Trì lại khao khát những chiếc áo cà sa, thứ đại diện cho sự phân cấp của các tăng lữ. Ông ta khao khát cà sa đến mức xem nó như lẽ sống của mình. Để rồi cuối cùng, ông ta đã đi tìm kiếm đủ mọi chiếc áo cà sa quý giá ở khắp nơi trên thế giới, mang về ngắm cho thỏa lòng mình. Và rồi, khi một hòa thượng từ Đông Thổ Đại Đường mang theo chiếc áo cà sa quý giá nhất trên đời, ông ta đã không thể kiềm chế được sự thèm khát của mình, và cái kết chỉ còn là ngọn lửa điên cuồng thiêu cháy tất cả. Cuối đoạn phim đó, trong Tự Trúc Lâm, Hắc Hùng Tinh hỏi Quan Âm Bồ Tát, kẻ xuất gia đã từ bỏ hồng trần, phúc báo đã mãn, cớ sao 5 lần 7 lượt không thể buông bỏ một chiếc áo cà sa? Bồ Tát mới nói rằng, nếu không có chiếc áo cà sa đó,
làm sao có thể cho cả thế gian thấy rằng họ đã cắt bỏ duyên trần, kim hải tận can. Câu nói đó đã tóm gọn lại tất cả ý nghĩa của chương 1 và cho chúng ta thật nhiều điều để suy ngẫm. Bước vào con đường tu hành, phải hiểu được mình cần dứt bỏ điều gì. Nếu không hiểu cái gì khiến mình kẹt trong luân hồi, không thể dứt bỏ duyên trần, thì làm sao có thể từ bỏ đây? Trong Phật giáo, một trong những thứ khiến con người mãi mãi đau khổ, mãi mãi không thể thoát ra khỏi vòng luân hồi, chính là tham. Lòng tham khiến con người luôn khao khát có được điều mình muốn, để rồi từ đó mà sinh ra lòng tà, muốn chiếm đoạt, rồi gây nên nghiệp chướng. Nhưng tham cũng có 5-7 loại, mà nếu không hiểu rõ mình tham cái gì thì không thể dứt bỏ nó. Khi Hắc Hùng Tinh dùng vàng bạc châu báu để hối lộ Kim Trì, ông ta không nhận, thế nên Hắc Hùng Tinh tưởng rằng Kim Trì là người không tham lam, nhưng thực ra không phải thế. Người ta thường hay liên tưởng lòng tham với tiền tài, nhưng nó chỉ là bề nổi mà thôi. Kim Trì là một chú tiểu được nuôi dưỡng trong chùa từ bé, được dạy rằng không nên ham muốn kim tiền. Vì vậy đối với ông ta, khi đó còn là một đứa trẻ, từ chối vàng bạc là điều hiển nhiên. Nhưng thứ ông ta tham không phải là vàng bạc mà là danh vọng, đại diện bởi chiếc áo cà sa. Quan Âm Bồ Tát đã nói rằng, nếu không khoác áo cà sa lên người, làm sao có thể cho cả thế gian thấy rằng họ đã cắt bỏ duyên trần, kim hải tận can. Có nghĩa là nếu như ta không mặc áo cà sa, thì người khác sẽ không biết ta là một kẻ tu hành đắc đạo. Cà sa vốn là chiếc áo được may từ những mảnh vải đã bỏ đi, ám chỉ việc khi khoác nó lên người, bậc tu hành không còn chấp niệm những gì người khác đánh giá về mình. Nhưng thứ mà đáng lẽ khi mặc vào sẽ bị người khác chê cười, với Kim Trì lại trở thành thứ để người ta ngưỡng mộ. Đó chẳng phải là một nỗi ám ảnh đầy trần tục sao? Lão cho rằng chiếc áo đó sẽ chứng minh cho người đời thấy sự thoát tục của lão, rằng lão đã là một bậc cao tăng đắc đạo. Có thể nói, tiền tài là thứ ai cũng nghĩ đến khi nói về lòng tham, nhưng với người tu hành thì cái hư danh mới là thứ họ thèm khát nhất. Đó chính là lòng tham cơ bản của những người bước vào cửa Phật. Họ khao khát được người đời nhìn họ như một kẻ đã buông bỏ những cái xấu xa, một người tốt đẹp, và họ tìm đủ mọi cách để chứng tỏ nó cho người ta thấy. Hãy nói về những thứ gần gũi nhất. Có những người mỗi lần tụng kinh gõ mõ là phải bật loa lên để cho cả xóm nghe kinh, hay kể cả việc họ nghe giảng Phật Pháp cũng bật loa để tất cả phải nghe thấy. Lên Facebook thì hở chút lại thấy vô số người vào bình luận Nam Mô A Di Đà Phật, mặc dù nó chả để làm gì cả. Nếu muốn làm điều thiện, hãy bắt tay vào làm đi. Nam Mô để mà làm gì? Hay là có chuyện vị thầy chùa nào đó đi xe ôm công nghệ, bắt người ta phải gọi mình là thầy, xưng là con. Khi không được đáp ứng thì vote 1 sao luôn. Sao phải chấp nhất một chuyện nhỏ nhặt như vậy? Sao phải ham cái danh xưng một cách vô nghĩa như thế? Những thứ đó chỉ là hư danh mà thôi. Kể cả họ có gọi mình là thầy mà trong lòng họ không muốn, thì cái danh xưng đó có ý nghĩa gì đâu. Tu là tự mình khai sáng cho mình để bớt khổ, bớt dằn vặt trong lòng. Tu mà còn quan tâm đến chuyện người khác nghĩ gì về mình, người khác có ngưỡng mộ mình hay không, thì nghĩa là còn lưu luyến hồng trần, thì còn chưa biết cách tu. Vậy nên Kim Trì khao khát một chiếc áo để người đời nhìn mình với con mắt ngưỡng mộ. Đó cũng là một chấp niệm trần tục. Hắc Hùng Tinh cũng giống như Kim Trì, cũng thèm khát chiếc áo cà sa. Năm xưa nó trộm áo là để đi dự hội áo Phật, để được các đồng đạo ngưỡng mộ. Thế nên trong đoạn phim, chúng ta luôn thấy hình ảnh của con gấu bám lấy Kim Trì. Nó đại diện cho bản chất lòng tham của ông ta, tham những chiếc áo cà sa. Cả hai đều tham một thứ giống nhau, để rồi cuối cùng tự gây họa cho mình. Kim Trì đã được dạy tránh xa kim tiền, nhưng ông ta không biết mình tham danh vọng, thế nên mới không thể buông bỏ chiếc áo cà sa. Đến khi được hồi sinh trở lại, ông ta mới nhận ra điều đó, mới hiểu được lòng tham của mình đã gây họa như thế nào. Ông ta bảo rằng, Quảng Trí, Quảng Mưu, hãy bỏ mặc chiếc áo cà sa đó đi, ta không cần nó nữa. Khi đã buông bỏ được, thì ông ta mới có thể siêu thoát. Âu đó cũng là một cái kết tốt đẹp cho vị trưởng lão này rồi. Khởi đầu chương 2, chúng ta đến với một cảnh gió cát của sa mạc cùng giọng hát kỳ lạ của một nhạc sĩ không đầu. Ông ta hát một bài hát theo phong cách dân ca của vùng Bắc Thiểm Tây, nói về Hoàng Phong Lĩnh, nơi từng là mảnh đất giàu có ở vùng Cửa Ải. Nhưng rồi tai ương giặc chuột nổi lên, khiến cả vùng trở nên tan hoang, không còn bóng người. Nhờ có Tề Thiên Đại Thánh giúp đỡ mà đã tai qua nạn khỏi. Nhưng rồi khi Đại Thánh đi rồi, tai họa lại một lần nữa kéo đến. Giờ đây, khi vị anh hùng mới tìm đến nơi này thì đã sớm bỏ mạng. Anh hùng đó chính là chú khỉ nhân vật chính của chúng ta, đang hứng chịu hàng chục mũi tên vào người, gần đất xa trời. Thật may mắn là vị nhạc sĩ kỳ lạ đó đã ra tay giúp đỡ, hồi phục sinh lực, không quên dặn dò phải cẩn thận. Đây là một chốn hoang vắng, yêu quái thì nhiều, nhân sinh chẳng có ai, bỏ mạng ở đó thì xác cũng không còn. Tới đây,
Chúng ta lại phải quay trở lại với nguyên tác Tây Du Ký để hiểu kỹ hơn câu chuyện cũ, rồi sau đó nói tiếp thì nó sẽ dễ hiểu hơn. Mình đã nghiên cứu lại bản gốc thay cho bản phim truyền hình và kể lại dựa trên bản gốc này, nhưng vẫn sẽ dùng hình ảnh trong phim để minh họa nha. Khi đó, Tam Tạng cũng vừa thu phục xong Trư Bát Giới. Ba thầy trò đi một chặp mấy ngày trời thì đến một xóm hẻo lánh, mới vào xin ăn và hỏi đường. Gia chủ sau khi hỏi chuyện thì khuyên rằng thí chủ nên quay về đi, phía trước là núi Hoàng Phong, vô vàn yêu ma quỷ quái. Nhưng ba thầy trò vẫn không nề hà chi, vẫn kiên quyết đi tới. Đúng lúc đó, một cơn gió thổi qua. Ngộ Không dùng tay bốc gió ngửi, mới nói rằng gió này tanh lắm, có thể là cọp hùng hoặc là yêu quỷ. Vừa dứt lời, một con hổ nhảy từ trên xuống, dọa cho Tam Tạng ngã ngất liệm đi. Nói xưng rằng ta là Tiền Lộ Hổ, tướng tiên phong của Hoàng Phong đại vương, đi kiếm ít đồ về nhắm. Nói đoạn mới xông vào đánh tới tấp. Bát Giới không vừa, dùng bồ cào đỏ tay đôi với hổ tiên phong. Ngộ Không ban đầu ngồi nhìn, sau cũng xông vào đánh chung. Cả hai đánh một chặp, Tiền Lộ Hổ nghe chừng không lại, mới bỏ chạy trối chết. Hai huynh đệ hăng máu đuổi theo, không biết rằng đã bị Tiền Lộ Hổ lừa. Nó dùng kế kim thiền thoát xác, bỏ bộ da hổ lại, hóa thành một làn gió bay về hang. Khi nó đi ngang qua, thấy Tam Tạng nằm đó liền bắt mang theo. Tiền Lộ Hổ đưa Tam Tạng về Hoàng Phong động, dâng cho Hoàng Phong lão quái, nguyên là một con chuột lông vàng to lớn. Y nhìn thấy Huyền Trang mới thất kinh nói rằng ta dặn ngươi đi tìm heo rừng, chó sói, trâu núi, hươu nai, cớ sao lại bắt thầy chùa? Đây là Tam Tạng Pháp Sư, có học trò là Tôn Hành Giả, thần thông quảng đại. Ngươi bắt về rồi nó đến đây quậy phá thì làm sao? Sau hồi suy nghĩ, Hoàng Phong quái dặn đám tiểu yêu buộc Đường Tăng ra cây trụ Định Phong, đề phòng hai học trò tìm thầy không được sẽ làm dữ. Nếu vài ngày không thấy chúng đến thì ăn thịt cũng không muộn. Quả nhiên hồi sau, Ngộ Không đến động hét lớn đòi sư phụ. Hoàng Phong trách Tiền Lộ Hổ. Hổ liên bảo để tôi bắt con khỉ ăn thịt luôn một thể. Đoạn lao ra đánh. Sau một chặp, Tiền Lộ Hổ thất thế, bị Ngộ Không đuổi chạy. Rồi Bát Giới chờ sẵn cho một bồ cào thẳng vào đầu chết tươi. Ngộ Không mang xác hổ ra bỏ trước động, tiếp tục kêu lớn đòi sư phụ. Hoàng Phong vô cùng tức giận, nói rằng con khỉ này quá lắm, ta bắt được thầy nó còn không ăn thịt, thế mà nó lại giết tướng của ta. Phen này thử đánh một trận cho biết tài nhau. Nói đoạn mới lao ra cùng Ngộ Không phân tài cao thấp. Cả hai đánh hơn 30 hiệp chưa phân thắng bại. Dù cho Ngộ Không thần thông quảng đại, nhưng Hoàng Phong quái cũng chẳng hề thua kém. Hành Giả mới tức mình, bức lông hóa phép ra vài trăm phân thân. Thế vậy Hoàng Phong mới thổi một cơn gió vàng. Còn gió bốc lên, mạnh đến mức không thứ gì cản được. Ngộ Không vội thu hết lông về, rồi lao tới bổ thẳng Hoàng Phong. Nhưng xui sao lại trúng cơn gió độc, khiến mắt cay xè, chảy nước mắt liên tục. Ngộ Không tối tăm mặt mũi bỏ chạy, vừa gọi Bát Giới tìm nơi chữa trị, nếu không có cơ bị mù. Hai huynh đệ đang đi thì nhìn thấy một ngôi nhà giữa núi, mới vào hỏi nơi chữa mắt. Thế là được một cụ ông, hoặc theo bản phim thì là cụ bà, cho một phương thuốc để cứu. Kỳ thực, cụ già đó là hộ pháp Già Lam, bày tôi cụ Quan Âm Bồ Tát đến giúp đỡ, nhưng không dám hiện nguyên hình giúp mà phải cải dạng. Già Lam cho biết, gió Đông Tây, Nam Bắc, mọi thứ gió trên đời không có thứ gì bị được với tam muội thần phong của Hoàng Phong quái. Hết cách, Tôn Hành Giả mới hóa thành một con muỗi bay tới động thám thính. Khi này, Hoàng Phong nghe tin Ngộ Không bị gió thổi mất thì dương dương tự đắc. Hắn nói rằng chỉ có Linh Cát Bồ Tát mới chống được gió tam muội của ta mà thôi. Nghe thế, Ngộ Không mới mừng rỡ, nhưng chưa biết tìm Linh Cát Bồ Tát ở đâu thì được một ông già tình cờ xuất hiện và chỉ đường. Ấy hóa ra lại là Lý Trường Canh, tức là Thái Bạch Kim Tinh trợ giúp. Thế mới thấy thầy trò Ngộ Không đi thỉnh kinh mà được biết bao thần Phật ngầm giúp đỡ. Ở đời quan hệ rộng quả là rất có ích. Sau khi kể hết mọi chuyện cho Linh Cát Bồ Tát, Ngộ Không được trao một viên Định Phong Châu, có thể chống lại được gió tam muội. Ngộ Không quay trở lại thách đấu với Hoàng Phong quái. Ý có chiêu thức lợi hại, Hoàng Phong ngay lập tức xông ra mà không mảy may nghi ngờ. Nhưng khi hắn xuất chiêu, Ngộ Không vẫn không hề hấn gì khi đã có Định Phong Châu. Hai bên đánh nhau vài hiệp, bất ngờ Linh Cát Bồ Tát ở trên mây quăng gậy phi long xuống, hóa thành một con rồng. Nó đập đầu Hoàng Phong vào núi, khiến hắn hiện nguyên hình một con chuột tinh. Ngộ Không định cho một gậy chết tươi thì Linh Cát Bồ Tát mới cản lại, nói rằng đây là con chuột tu ở núi Linh Sơn bên Tây Thiên, nhưng vì ăn trộm dầu đèn lưu ly mà bị Phật tổ Như Lai trách phạt, giao cho Linh Cát Bồ Tát trông coi và đưa cho hai phép để trị nó. Sau nó trốn xuống hạ giới làm yêu quái, giờ đây Linh Cát phải bắt nó về để trị tội. Đó là toàn bộ câu chuyện đã xảy ra trước đây ở Hoàng Phong lĩnh. Nhưng 500 năm đã trôi qua, nơi này bây giờ chỉ còn gió độc và cát nóng. Khắp nơi đều có những bầy chuột tấn công bất cứ kẻ nào chúng gặp. Điều gì đã xảy ra ở nơi này trong thời gian đã qua?
Nhân vật chính đi một đoạn thì bất ngờ gặp cha con nhà chuột đang tranh cãi với nhau. Chúng sợ hãi trước một thứ lông lá to lớn nào đó. Lão cha bảo rằng khi nào đại vương trở về thì hắn sẽ biết tay. Ở đây mình sẽ giải thích luôn để cho mọi người dễ hiểu. Tên nhỏ con này chính là vua của loài chuột ở đây. Gia đình chúng có 4 cha con, nhưng giờ chỉ còn nhà vua và nhị hoàng tử. Trong khi đại hoàng tử thì bị nhốt, còn Chinsu tam thái tử thì bỏ chạy đi đâu mất. Bây giờ gia đình chúng đang lo lắng vì sợ bị con hổ tiên phong ăn thịt. Mình sẽ giới thiệu từ từ về các boss, rồi đến cuối sẽ giải thích hết tất cả. Cha con chuột nhìn thấy nhân vật chính, liền muốn ăn tươi nuốt sống, nhưng đâu có dễ vậy. Đứa con thứ thì đầu to óc quả nho, nên chỉ biết lao vào đánh, trong khi lão vua cứ đứng nói chuyện luyên thuyên bên ngoài. Sau khi con trai bị giết, quốc vương bỏ chạy thục mạng. Nhạc sĩ không đầu lại xuất hiện và hát, và trong bài hát đó có những lời gợi ý rằng nếu muốn gặp con chuột lông vàng thì phải tìm đủ chìa khóa, gồm thạch chi lệ và hổ chi phong. Đó là những thứ được giữ bởi hổ tiên phong và thạch tiên phong. Nhân vật chính lại theo dấu lão quốc vương chuột và tìm thấy ông ta trong một hang động. Lão dùng máu của mình để gọi đứa con trai cả lên. Lúc này chúng ta mới hiểu vì sao hắn lại bị nhốt trong hang động. Hắn là một tên chuột khổng lồ nhưng điên rồ và khát máu. Đứa con trai này không ngần ngại nhai sống cha mình ngay lập tức. Sau khi cho nó về Tây Thiên, nhân vật chính thu được mảnh vàng La Hán. Sau đó, chú khỉ tìm tới ngọa hổ tự và đụng độ hổ tiên phong. Lúc đầu hắn nhầm nhân vật chính là ai đó đang mang lễ vật tới và bảo quay về đẻ tiếp đi. Nhưng khi thấy không phải thì hắn lao vào chiến luôn. Ở đây mình sẽ nói thêm về lai lịch của con hổ tiên phong này. Thực ra chữ hổ tiên phong không phải là chỉ một con nào đó, mà là một danh hiệu. Trước đây, con hổ tiên phong già đã bị bát giới mổ cho một bồ cào vào đầu chết. Nhưng con hổ này có 2 đứa con, và đứa mà chúng ta đang đấu là một trong số đó. Khi Hoàng Phong Quái bị bắt đi, 2 đứa con này rất khó khăn để sinh tồn. Nhưng rồi chúng cũng lớn lên, và cùng với các thạch yêu, chúng góp công xây dựng lại Hoàng Phong Lĩnh thành một vùng núi tươi tốt. Có người bắt đầu kéo tới và lập ra làng mạc tại nơi này. Vì danh tiếng của cha chúng khá tốt, nên con người dựng ngôi chùa hổ phục để thờ 2 con hổ anh em và dâng lễ vật cho chúng. Máu với thịt nằm la liệt ở đây chính là lễ vật của con người. Nhưng con hổ em thì ganh tị vì nghĩ rằng sư huynh của mình được ca tụng chỉ vì là đàn anh lớn hơn mình vài mùa trăng. Sau này, Hoàng Phong Quái quay trở lại và 2 con hổ lao vào đánh vì cho rằng chính Hoàng Phong Quái làm cha của chúng chết. Yêu thử không những không giết chúng, mà sau khi biết danh tính còn dung nạp cả hai vị dưới trướng mình và cho hổ sư huynh làm hổ tiên phong. Điều này thật là sung sướng, bởi vì họ nhà mèo và nhà chuột vốn không ưa nhau, nên 2 con hổ đã mở tiệc tưng bừng đánh chén lũ yêu quái chuột. Đó là lý do mà 2 cha con quốc vương sợ con hổ tiên phong như thế. Thế nhưng hổ sư đệ vẫn ganh tị với sư huynh của mình và chờ thời cơ phản bội, nhốt sư huynh xuống một cái giếng sâu, rồi giả danh thành hổ tiên phong và ở trong chùa ăn sung mặc sướng, cho đến khi một con khỉ tới và đập vỡ đầu nó. Về phần hổ sư huynh, hắn ở dưới giếng sâu, cho đến một ngày, có người đàn ông nghe tin ở đây có thánh nhân nên xuống để cầu xin chữa cho con trai của mình bị bệnh phong đòn gánh. Hổ sư huynh nói rằng mình chính là thánh nhân, được dân làng dựng miếu thờ, nhưng không may bị yêu quái Hoàng Phong giam xuống nơi này, và cũng chính cơn gió vàng đã khiến cho đứa con của ông ta mắc bệnh. Hổ sư huynh cho đứa bé uống nước ở trong cái bình hồ lô của mình, và đứa bé có vẻ đã khỏe hơn. Hắn ta bảo cần phục hồi sinh lực bằng thịt người để có thể đánh bại yêu quái Hoàng Phong, giúp đứa bé khỏi bệnh. Thế là người đàn ông về làng dẫn dụ người dân tới cho hổ ăn thịt. Khi dân làng phát hiện ra, họ đánh chết con của ông ta. Người đàn ông phát điên lên, lao vào giết hết cả dân làng. Từ đó, hổ sư huynh lại đói. Lưu ý rằng câu chuyện này được ghép lại từ nhiều mẫu chuyện khác nhau và chúng được kể hơi khác biệt. Phần về hổ sư huynh thì kể hắn rất điềm tĩnh, phần kể về hổ sư đệ thì kể hắn rất hung hăng. Nhưng thực tế là hổ sư đệ khi nhốt anh mình cũng đã nhân đạo bỏ xuống cái hồ lô để anh uống nước trong đó mà sống. Còn hổ sư huynh thì hắn ăn thịt người, và khi gặp hắn thì hắn rất khát máu. Nói chung cả 2 huynh đệ nhà này không phải dạng hiền lành gì. Sau khi đánh bại hổ tiên phong, nhạc sĩ không đầu lại xuất hiện. Có cảm giác bài hát của ông ta ẩn chứa những ý nghĩa bí mật nào đó mà mình chưa thực sự hiểu được hết. Nên nếu có bạn nào nắm được hoặc có những suy luận về ý nghĩa thì hãy để lại bình luận nha. Nhạc sĩ không đầu trao phép đồng đầu thiết bích cho nhân vật chính. Mình bắt đầu nghĩ rằng cả nhạc sĩ này và thổ địa ở phần trước dường như đã chuẩn bị cho hành trình của nhân vật chính. Biết trước Destined One, tức là định mệnh chia hầu sẽ tới, nên có mặt để giúp đỡ một cách tận tình. Sau khi đả bại tên hổ này, lại tiếp tục đi tìm Thạch Tiên Phong để diệt, nhằm lấy được 2 chìa khóa dẫn tới nơi ở của Hoàng Phong Quái. Thạch Tiên Phong là một con cự quái đáng sợ.
Nhưng nhân vật chính có thể dùng Phật Mục Châu để thức tỉnh thêm một con nữa cho chúng đánh nhau. Con này có tên là Thạch Cảm Đương. Hãy kể một chút về nó. Nó vốn là đất đá trên núi đã trở thành quái, nhưng rất hiền hòa. Thế rồi không rõ lý do vì sao trên núi là mọc ra những cái đầu Phật ăn thịt các sinh vật sống. Để chống lại điều này, Thạch Cảm Đương đã lao mình vào đầu Phật và hút cho nó vỡ tan ra. Đó là lý do nó có tên là Thạch Cảm Đương, nghĩa là hòn đá dũng cảm đối đầu. Nhưng các tượng Phật lại bám vào nó, mọc ra trên lưng nó, thay đổi tính tình của nó, khiến nó cũng trở nên xấu xa. Nó ăn nhiều tượng Phật hơn và bắt đầu ăn thịt các sinh vật để tu luyện. Cho đến khi Hoàng Phong Quái quay trở lại, nó biết rõ về bản chất của các tượng Phật, vì vậy dễ dàng đánh tan nát Thạch Cảm Đương. Nó hút tinh khí từ đó rồi chia cho hai thần núi. Từ đó hai thần này trở thành Thạch Phụ và Thạch Mẫu, đẻ ra rất nhiều con cái, trong đó có Thạch Tiên Phong. Thạch Tiên Phong không chỉ có trách nhiệm canh gác cho Hoàng Phong Quái, mà còn canh gác cả Thạch Cảm Đương, đề phòng nó sống dậy. Và sống dậy thật, vì nhân vật chính đã thu thập đủ Phật Mục Châu để thức tỉnh nó. Tiếp tục đi xung quanh Hoàng Phong lĩnh, nhân vật chính gặp Trư Bát Giới. À không phải, một con lợn rừng say xỉn, hay gọi chính xác là Hoàng Bào hộ vệ. Nó nhờ chúng ta giúp nó giải rượu để nó tỉnh táo mới có thể nói chuyện. Sau khi tỉnh rượu, nó tới Ngọa Hổ Tự để tìm thịt chuột ăn cho no bụng. Heo mà lại ăn thịt à? Tới Ngọa Hổ Tự, con heo này đã ăn uống no say, và nó bảo rằng thịt chuột ở chùa này nghe mùi vị như thịt người, muốn chúng ta tìm cho nó ít rau xanh để cải thiện bữa ăn. Vâng, thực sự thì thứ nó ăn chính là thịt người đó. Đoạn sau chúng ta sẽ hiểu rõ vì sao lại như vậy. Sau khi cho nó ăn rau xanh, nó sẽ nhắc về việc nó đang điều tra một đất nước thời xa xưa, nơi mà người dân tôn sùng loài chuột, nhưng không rõ vì sao giờ mọi thứ đã tan lụi hết rồi. Đại sư huynh của nó đã trao cho nó một mảnh kim bài, nói rằng sẽ có lúc cần đến. Mảnh kim bài đó thật ra là mảnh vàng La Hán mà chúng ta lấy được từ chỗ thái tử của vua chuột. Có lẽ đại sư huynh của con này đã bị thái tử của vua chuột ăn thịt, nên mảnh kim bài đã nằm trong bụng hắn. Khi cùng Hoàng Bào Trư đi vào phế tích của quá khứ, chúng ta được nghe kể về một vương quốc thời xa xưa, được gọi là Hoàng Kim Quốc, đất nước của vàng, hoặc là Lạc Nhật Chi Quốc, nghĩa là đất nước nơi mặt trời lặn. Thời đó có một con cự trùng cổ đại, nằm ngủ dưới cát, khi tỉnh dậy sẽ tàn phá vương quốc và ăn thịt con người. Con trùng đó khiến cho cả một vùng bị tàn phá, không ai dám đến gần. Thế rồi có một con chuột vàng đi ngang qua, cảm nhận thấy trên người con trùng đó có Phật lực vô song, liền thu phục và trấn yểm nó để sử dụng sức mạnh. Thế vậy, quốc vương của Lạc Nhật Chi Quốc mừng rỡ, mới tôn con chuột vàng lên trở thành quốc sư, đắp miếu thờ phụng. Yêu Thử thấy nơi này cũng thuận tiện, bèn ở lại luôn trong vương quốc. Thế rồi khi Đường Tăng đi ngang qua, Yêu Thử đã bắt ngài, dẫn đến cuộc đấu kinh động đất trời với Tôn Ngộ Không. Nhờ Linh Cát Bồ Tát giúp đỡ, Yêu Thử đã bị trấn áp. Nhưng khi không còn người bảo hộ, cả vương quốc cũng nhanh chóng lụi tàn. Chớp mắt một cái, nhân vật chính đã bị dịch chuyển đến một nơi xa lạ và đụng độ một lần nữa với Hổ Tiên Phong. Ông Hổ này là bạn của Hoàng Phong Quái và là cha của hai con hổ huynh đệ mà chúng ta nói ở trên. Nhân vật chính đang nói chuyện với phiên bản quá khứ của ông ta, vì lúc này đã bị dịch chuyển về thời Dĩ Vãng. Sau khi bị đánh bại, ông hổ này xin tha mạng, rồi nhờ nhân vật chính hỗ trợ sư huynh của mình đánh bại cự trùng. Nhìn chung, ông này có vẻ thông hiểu sự đời, biết ăn biết nói, không giống với trong nguyên tác và trong bộ phim, chỉ là một kẻ hữu dũng vô mưu. Đây là thời đại 500 năm trước, khi cự trùng vẫn chưa được thu phục. Nghe lời của Hổ Tiên Phong, nhân vật chính chạy ra giúp đỡ Hoàng Phong Quái. Nó bảo rằng để hạ con trùng này thì phải đoạt lấy pháp bảo từ nó, vì Tam Muội Thần Phong cũng không có nghĩa lý gì với nó cả. Điều này quả thật là vô lý, vì trong tam giới không có ngọn gió nào có thể sánh được với Tam Muội Thần Phong hết. Vậy làm sao nó có thể đương cự được với chiêu thức lợi hại nhất của Yêu Thử? Hoàng Phong đánh nhiều hồi trống Nhật Lạc, gọi con cự trùng lên. Lúc này mới thấy hình dạng của nó, một con trùng khổng lồ cõng theo đầu Phật trên lưng mình. Định Mệnh Chi Hầu lao vào sống mái với con trùng, sau vài hiệp đã đánh cho nó xây sẩm mặt mày. Nhân cơ hội đó mới trèo lên lưng của nó, đoạt lấy pháp bảo. Nó khiến cho con trùng suy yếu, và khi này Hoàng Phong Quái đã có thể tham chiến. Sau một chập, cả hai đâm nó chết tươi. Sau khi đánh xong cự trùng, nhân vật chính trở về thực tại, thấy mình đang cầm pháp bảo lấy ra từ con cự trùng. Đó là Định Phong Châu, viên châu mà Linh Cát Bồ Tát cho Ngộ Không mượn để áp chế Hoàng Phong. Không hiểu sao lại nằm trong đầu Phật ở trên lưng của cự trùng. Sau khi đã có pháp bảo cùng với hai chìa khóa, Định Mệnh Chi Hầu tìm tới Trấn Phong Môn để tìm Hoàng Phong Quái.
Yêu thử lúc này đang ở trong một cơn cuồng phong, nhưng với Định Phong Châu, nhân vật chính đã có thể bước vào bên trong. Hoàng Phong Quái lúc này cầm trên tay đầu của Đức Phật, tâm ý điên cuồng. Cuộc đấu không khoan nhượng chính thức diễn ra. Yêu thử quả thật vô cùng cao lớn, giống như mô tả trong nguyên tác. Khi hắn thấy Ngộ Không, hắn đã cười nhạo con khỉ này sao mà nhỏ bé quá. Ngộ Không mới nói là ta có thể cao lớn hơn, không tin thì đập vào đầu ta đi. Hắn đánh vào đầu Đại Thánh, quả nhiên Đại Thánh đã lớn ngang bằng hắn. Sau khi bị đánh bại, Hoàng Phong Quái đau đớn gục ngã. Khi này, nhạc sĩ không đầu bỗng nhiên từ đâu đi tới, kết tội Hoàng Phong đã trộm Nhị Lang Tâm Pháp, đoạt lấy một trong lục căn của Đại Thánh. Y lúc này mới lộ diện chính là Linh Cát Bồ Tát, người trông coi Hoàng Phong Quái dưới lệnh của Phật tổ Như Lai. Và dưới lời kể của Linh Cát Bồ Tát, cùng với những manh mối tập hợp từ nhiều nơi khác, câu chuyện sẽ được kể lại như sau. Thời xa xưa, ở Hoàng Phong Lĩnh có một quốc gia cổ tên là Sahali, hay còn gọi là Lạc Nhật Chi Quốc, đất nước mặt trời lặn. Nơi đó hàng ngày mặt trời lao xuống Tây Hải, làm nước sôi lên, phát ra những tiếng rít chói tai khiến cho trẻ con đau đớn. Để tránh tai họa này, Đức Phật đã ban cho vương quốc chiếc trống Lạc Nhật, khi trống đánh lên có thể vô hiệu hóa tiếng ồn của biển cả đang sôi sục. Để tỏ lòng biết ơn, người dân đã xây những bức tượng Phật bằng vàng ở khắp nơi, và nơi này được gọi là vùng đất của Phật vàng. Năm tháng trôi qua, lòng tôn kính của người dân đối với Đức Phật ngày càng lớn hơn, lấn át lòng tôn kính của họ với Đức Vua. Tể tướng cảm nhận được sự bất an của nhà vua, đã kiến nghị chấm dứt Phật giáo. Và thế là nhà vua ra lệnh phá hủy các ngôi đền, trục xuất các nhà sư, và thậm chí đổi tên đất nước thành Lưu Sa Quốc, đất nước của những dòng cát chảy. Không lâu sau, vào lúc chạng vạng, khi tiếng trống vang lên, một con cự trùng được gọi là phù bản từ lòng đất bên kia biên giới chui ra. Với sức mạnh khủng khiếp, nó tàn phá những ngôi làng Kim Tốn, để lại vô số người chết trên đường đi. Từ đó trở đi, tiếng trống không ngừng kéo yêu quái ra khỏi hang ổ của nó để gây ra sự tàn phá. Dân chúng tuyên bố đây là quả báo nghiệp chướng, hậu quả cho sự vô đạo của đức vua. May mắn thay, có một nhà sư giác ngộ trong hình dạng một con chuột vàng đi qua vùng đất này, không thể chịu đựng được cảnh đau khổ và bất công, đã ra tay thu phục con cự trùng. Để tỏ lòng biết ơn, nhà vua đã phong danh hiệu quốc sư, vời nhà sư ở lại Lưu Sa Quốc trong nhiều năm. Quốc vương Lưu Sa còn ban hành kính thử lệnh, ép cả đất nước coi loài chuột như vật bảo hộ của trời. Lệnh này ban ra, các yêu thử khắp nơi đổ về Lưu Sa Quốc. Điều này khiến cho người dân cùng với các đại thần trong triều đình bức xúc. Đại hoàng tử và tam hoàng tử phản đối ra mặt, chỉ có nhị hoàng tử thì vẫn không ra điều ý kiến. Cuối cùng, đại hoàng tử, người từng là một vị tướng dũng cảm đã lập nhiều chiến công, bị cho là đã phát điên và bị giam cầm vào trong ngục. Những đại thần phản đối đều bị quốc vương Lưu Sa chém đầu. Tam hoàng tử tức giận rời đi, từ đó không bao giờ trở về nữa. Một nhóm học giả mới kiến nghị quốc vương nên phân loại yêu thử để xã hội ổn định hơn. Nhưng khi họ vào triều, một cuộc tàn sát đã nổ ra, rồi từ đó không còn ai dám phản đối nữa. Dần dần, người dân trong Lưu Sa Quốc, cả nhà vua, đại hoàng tử và nhị hoàng tử đều dần dần biến thành chuột. Trước đó, quốc sư cũng vì bắt cóc Tam Tạng, nhà sư từ Đông Thổ Đại Đường đi thỉnh kinh mà bị Bồ Tát trách phạt và giam cầm, không còn người bảo hộ. Lưu Sa Quốc từ đó rơi vào quên lãng. Cho đến một ngày, Hoàng Phong quốc sư khi tu luyện với Linh Cát Bồ Tát lại tình cờ bắt được một trong lục căn của Đại Thánh. Nó bắt đầu hóa điên vì tham vọng, muốn dùng di vật đó để tu luyện, nhưng tài cùng lực kiệt không đủ để hợp thành, bèn nghĩ ra cách giặt đầu của Linh Cát Bồ Tát, dùng nó làm vật chứa pháp bảo. Y trở về Lưu Sa Quốc, tập hợp tay chân, giao cho Hội Tiên Phong và Thạch Tiên Phong bảo vệ, trong khi bản thân giam mình trong bão cát để tu luyện. Những gì sau đó chúng ta đều đã biết. Linh Cát Bồ Tát sau khi lấy lại được đầu mình đã trao lại di vật của Đại Thánh cho nhân vật chính. Nhìn vào đó, câu chuyện ẩn sau chương 2 sẽ được hé lộ và chúng ta sẽ cùng bình luận về nó. Câu chuyện nói về một chàng trai hiền lành vào rừng và nhìn thấy một con cáo trắng bị mắc bẫy. Chàng cứu nó, mang về băng bó rồi chữa trị. Thế rồi con cáo hóa thành một cô gái xinh đẹp. Họ yêu nhau và có một gia đình hạnh phúc. Những đứa con được sinh ra, lớn lên rồi ăn học thành tài. Một chiều nọ, chàng trai quay về và thấy máu loang trong nhà. Người vợ yêu quý đã hóa thành hồ ly, ăn thịt chính những đứa con của hai người. Giật mình tỉnh dậy, hóa ra là một giấc chiêm bao. Chàng thư sinh liền đó giết chết cáo trắng, dùng nó làm chiếc khăn bông cho mình. Câu chuyện này ẩn chứa rất nhiều ý nghĩa.
Ở đây mình xin mạn phép phân tích theo suy nghĩ của mình như sau. Cuối video, Linh Cát Bồ Tát đã nói rằng người ư, thú ư, Phật cũng vậy, yêu cũng vậy. Chúng sinh tự có căn khí, lấy ưu liệt làm thứ tự, không thể làm loạn được. Chúng sinh tự có căn khí, tức là mỗi chúng sinh đều có căn riêng, nghiệp duyên, năng lực, phẩm chất hoặc những yếu tố tạo thành bản ngã của mình. Điều này phản ánh sự khác biệt của mỗi chúng sinh dựa trên nghiệp quả mà họ đã tạo trong các kiếp sống trước. Người có căn tốt thì ngộ đạo nhanh, người căn chưa tốt thì ngộ chậm. Qua đó, lấy ưu liệt làm thứ tự, dựa trên phẩm chất của mình mà tu, chứ không thể nào làm loạn, rút ngắn giai đoạn. Hoàng Phong Quái xuất thân là một con yêu quái, nhưng đã có Phật duyên, muốn tu thành chánh quả. Nhưng căn khí của nó không tốt, bản tính của nó là yêu quái, nó vẫn còn sự xấu xa trong lòng, nên cần nhiều thời gian chân tu để giác ngộ. Nhiều người nghĩ rằng nó không ăn thịt đường tăng vì muốn tự tu thành chánh quả. Nhưng sự thực là cả trong nguyên tác lẫn trong game, nó cũng đều nói rằng trói đường tăng vào cột, nếu không bị Ngộ Không quấy rầy thì vài ngày sau ăn thịt cũng không muộn. Điều đó nghĩa là nó muốn làm loạn, muốn đạt được kết quả chân tu nhanh bằng cách ăn thịt đường tăng. Rồi sau này, nó lại bị cám dỗ bởi ham muốn dùng di vật của Đại Thánh để tu luyện, thay vì đi theo giáo lý của Đức Phật. Những gì nó làm đều là tìm cách đạt được kết quả bằng cách rút ngắn giai đoạn. Đây là điều tối kỵ trong Phật giáo. Có nghĩa lý gì nếu như người ta muốn ngộ đạo nhanh mà lại không hiểu gì về nó? Phải trải qua kiếp nạn, có vấp ngã thì mới ngộ ra được. Nhưng ở đây, ta thấy lời của Linh Cát Bồ Tát nói chỉ là về Hoàng Phong Quái, mà lại không thực sự liên quan đến nội dung của câu chuyện về chàng thư sinh và con cáo. Vậy nên mình cho rằng có một tầng nghĩa khác nằm sâu hơn ở bên dưới. Con cáo thì vẫn là con cáo, nó chỉ là một sinh vật vô tội, không hề thay đổi. Nhưng chàng thư sinh thì đã thay đổi. Từ một người đầy lòng yêu thương, chỉ sau một đêm nằm mộng, chàng đã nảy sinh lòng sợ hãi với sinh vật mình từng cứu mạng, từ đó xuống tay với nó. Những gì diễn ra chỉ ở trong đầu của chàng thư sinh, chàng tự mộng, tự suy diễn và tự hành động. Vậy ở đây, con cáo chính là Tôn Ngộ Công, một con khỉ đá vô tư, khẳng khái, muốn sống cuộc đời tiêu dao tự tại trên Hoa Quả Sơn. Con khỉ chưa hề thay đổi, cả trước và sau khi đắc đạo thành Phật. Còn chàng thư sinh là Thiên Đình, là Ngọc Hoàng, là những kẻ đứng sau mọi chuyện. Những kẻ đó tự suy diễn, tự lo lắng, nghĩ rằng để một con yêu quái với sức mạnh như thế ở xa tầm quản lý của mình thì không được, lo sợ một ngày nó làm loạn. Vậy nên chúng dẫn quân đến, không ngại làm cả việc sát sinh để bắt được Ngộ Công về quản lý trong tay mình, giống như chàng thư sinh đã dùng con cáo làm chiếc khăn của mình. Ở đây mình phải lưu ý rằng Phật giáo khi du nhập vào Trung Quốc đã có sự thay đổi theo văn hóa bản địa. Bản tính của những vị Phật ở đây có thể sẽ không giống như Phật giáo nguyên gốc của Ấn Độ. Ngài Tất Đạt Đa Cô Đàm giảng Phật giáo như một tín ngưỡng, hướng con người đến việc tự tu dưỡng, tự giác ngộ để không đau khổ vì những điều trần tục, chứ không can thiệp vào việc tu dưỡng của chúng sinh. Tất cả mọi thứ đều có nhân quả. Tuy vậy, Phật giáo ở Trung Quốc lại giống như một tôn giáo, và các vị Phật giống như thần quyền năng, hỗ trợ hoặc trừng phạt các sinh vật. Các câu chuyện thường có xu hướng phản ánh chính xã hội của họ. Chúng ta đều thấy rằng trong Tây Du Ký, nhiều yêu quái lại chính là thú nuôi ở trên trời sống ra. Rồi khi chúng làm loạn, đáng lẽ phải chịu quả báo, thì lại được người trời xuất hiện mang về dạy dỗ. Nó khác nào là con ông cháu cha đâu chứ. Nó giống như điều mà Linh Cát Bồ Tát đã hát ở đầu chương. Không vua, không luật lệ, làm điều ác lại được trời che chở. Bản thân Hoàng Phong Quái cũng là yêu quái của Phật, rồi khi làm loạn lại được Phật xuất hiện hộ giá. Trong cốt truyện của Linh Cát Bồ Tát có một câu rất chí lý như thế này: chuột ăn trộm dầu chỉ treo cao khi có người dựng thang. Được nuông chiều, được bảo kê thì bảo sao nó không làm loạn. Quay trở lại chuyện Ngộ Không, sau khi đã đến Tây Thiên, tưởng rằng được gỡ vòng kim cô, nhưng hóa ra cả Phật, cả Thiên Cung đều chưa từng tin tưởng, đều sợ có ngày nó lật đổ mình, nên vẫn giữ lại vòng kim cô cho nó chắc. Đúng là nhà trời cũng đa nghi như Tào Tháo, mà vốn điều này cũng đã nằm sẵn trong nguyên tác mà. Khi Hoàng Phong Quái được Phật Tổ đưa cho Linh Cát Bồ Tát quản lý, thì Phật Tổ cũng đã trao hai món pháp bảo để áp chế con chuột, đó là gậy Phi Long và Định Phong Châu. Đúng là Phật mà trong tâm luôn phải lo lắng áp chế những kẻ có mưu đồ ở dưới. Làm Phật ở Trung Quốc cũng mệt lắm. Bây giờ thì nói tới Linh Cát Bồ Tát, ông ấy đã can thiệp rất sâu vào Lưu Gia Quốc. Con cự trùng từ đâu mà đến? Là ông ta gửi tới chứ còn ai nữa. Ở bức tranh sau chương 2, lời dẫn nói rằng con trùng này chắc là thú cưỡi của một vị Phật nào đó. Con trùng này mang đầu Phật trên lưng, và trong đó là viên Định Phong Châu của Linh Cát Bồ Tát.
Rõ ràng là sau khi thấy Quốc Vương Lưu Tra phá hủy chùa chiền, đuổi tu sĩ, Linh Cát Bồ Tát đã tức giận mà sai yêu trùng đến trừng phạt. Như mình đã nói, điều đó không giống một vị Phật, nó giống một vị thần hơn. Phật không can dự vào nhân quả của người khác. Khi họ không muốn tu nữa thì Phật duyên đã cạn, cớ sao lại dẫn trùng đến diệt bá tánh? Việc do Quốc Vương Lưu Tra làm, cớ sao lại đổ lên đầu dân chúng? Việc Hoàng Phong Quái đi ngang qua Lưu Tra Quốc rồi ra tay giúp nước này, liệu có phải là tình cờ, hay con yêu quái này thấy được những việc sai trái của Linh Cát nên đã đi giúp đỡ chăng? Có thể cũng chính Linh Cát Bồ Tát đã biến người Lưu Tra Quốc thành chuột khi họ không thờ Phật mà lại chuyển qua thờ chuột. Như đã nói, việc này vốn là ý chỉ từ đức vua, nhưng một lần nữa lại gây hại đến bá tánh. Liệu có phải những đạo Phật mọc lên từ núi, ăn thịt chúng sinh chính là nhân quả từ những việc mà Linh Cát Bồ Tát đã làm hay không? Hổ Tiên Phong già có kể rằng Hoàng Phong Quái coi thường Linh Cát Bồ Tát theo một cách nào đó. Chính Hoàng Phong Quái cũng đã nói về việc chặt đầu ông ta như thế này: kẻ gây họa cho người khác sẽ tự chuốc lấy tai họa, nếu không phải do ta thì cũng do người khác. Chắc hẳn không phải tự nhiên mà một sinh vật thân cận với Linh Cát Bồ Tát lại nói như vậy. Vậy còn bạn sẽ nói gì về ông ta? Còn điều cuối cùng, Linh Cát có nói rằng Hoàng Phong Quái đã trộm Nhị Lang Tâm Pháp cùng với Đại Thánh Căn Khí để tu luyện. Vậy Nhị Lang Tâm Pháp này có phải là của Dương Tiễn? Vì sao cần phải dùng nó để luyện cùng với căn khí của Ngộ Không? Một lần nữa, xin bắt chước Ngô Thừa Ân viết Tây Du Ký mà rằng: hạ hồi phân giải. Mở đầu chương 3, chúng ta đến với Tiểu Tây Thiên, một địa điểm từng xuất hiện trong nguyên tác Tây Du Ký. Nơi này là một hang động với rất nhiều tượng, chưa rõ đây là tượng của các vị thần tiên phương nào. Lúc đầu thì mình nghĩ đây là tượng của Nhị Thập Bát Tú, nhưng mà nếu đối chiếu với bối cảnh của chương 3, phút cuối mà lại để yên cho tượng Nhị Thập Bát Tú ở đây mà không đập phá nó đi thì hơi lạ. Phật Di Lặc với hình hài của một đứa trẻ bụng phệ hóa thành một tượng đá nằm đó để theo dõi thiên mệnh nhân. Ông ta cũng sẽ bám theo nhân vật chính trong suốt hành trình còn lại. Khi bước ra ngoài tuyết trắng, đi được một đoạn, tới một nơi đầy những bức tượng đá, thực ra là người bị đông cứng. Ở đây, thiên mệnh nhân đụng độ con Xích Cố Mã Hầu, và sau đó là trận chiến boss đầu tiên. Mình kể sơ qua một chút về con này để các bạn nắm. Nó từng là một con khỉ ở Hoa Quả Sơn. Sau khi Ngộ Công bị giết, ngọn núi bị quân Thiên Đình phá hủy, con khỉ này dẫn đầu một nhóm khỉ bỏ quê hương đi lang thang. Rồi bầy khỉ đổ bệnh, vì thế con Xích Cố Mã Hầu là thủ lĩnh bầy khỉ, ra lệnh ném những con bị bệnh xuống núi. Những con khỉ còn lại sợ hãi và tức giận, liền bỏ rơi nó và đi lang thang. Chúng cố kiếm sống bằng cách làm xiết cho con người xem, nhưng thu nhập rất ít và thường xuyên bị đói. Thế là chúng nảy ra một kế, giả bộ làm xiết để thu hút con người, rồi lao vào giết chết họ, cướp lấy mọi thứ và chạy đến thôn làng tiếp theo. Cứ như thế, chúng đi được đến Tiểu Tây Thiên, thấy con Xích Cố Mã Hầu đang làm tay sai cho Hoàng Mi Quái ở đây, nên chúng chờ cơ hội trả thù. Xích Cố Mã Hầu đánh công lại thiên mệnh nhân, liền dùng thuấn di chạy mất. Đi qua Phỉ Sương Đạo, thiên mệnh nhân gặp một con chim mang đầu người, tự xưng là thổ địa của Tiểu Tây Thiên. Nó nói rằng, chắc ngươi cũng đang đi tìm thứ đó, vậy hãy đi theo ta đây. Rồi nó biến thiên mệnh nhân thành dơi và dẫn đường bay lên những ngọn núi đầy tuyết trắng, tới một cái miếu giữa hồ. Nó bảo rằng hãy vào đó mà lấy thứ ngươi muốn đi. Quả thật thổ địa này có vẻ không đáng tin lắm, kém xa so với thổ địa của chương 1. Nhưng xuống mặt hồ đóng băng bên dưới, có một thứ gì đó màu vàng rất to lớn đang bơi lội. Bỗng nhiên cửa miếu mở ra và Phật Di Lặc đi tới. Ông ta nói rằng lúc con khỉ đó còn sống, chỉ biết đi khắp nơi khóc sướt mướt cầu xin. Sau khi chết còn để lại họa cho con cháu, khiến cho những hậu duệ như thiên mệnh nhân tự mình dâng mạng đến tận cửa. Điều này dường như ám chỉ rằng trước khi nhân vật chính đến, cũng đã có những chú khỉ khác làm điều tương tự. Phật Di Lặc đưa ra một cái túi, nói rằng cái túi này của ta không chứa nổi nữa rồi. Đó chính là túi hậu thiên, và đó cũng không phải là Phật Di Lặc mà là Hoàng Mi Lão Quái đang giả dạng. Y thả một con rồng tên là Can Kim Long từ trong túi ra, bảo nó rằng hãy thử thách con khỉ này xem nó có xứng đáng làm đệ tử của ta không. Tới đây chúng ta sẽ bắt đầu phải quay ngược trở lại với nguyên tác Tây Du Ký để xem Hoàng Mi Lão Quái là ai mà thu phục được vô số yêu quái làm tay chân, Can Kim Long là ai mà ở trong túi của Phật Di Lặc như vậy. Mình xin lưu ý một lần nữa là những gì mình kể được lấy ra từ nguyên tác, chứ không phải trong bản phim truyền hình năm 1986 đâu nha. Lúc này, 4 thầy trò Đường Tăng đi qua Kinh Cát, đến một ngọn núi cao tới chân mây. Ở trên núi, Đường Tăng thấy một cái chùa lấp ló, mới tưởng rằng đó là Lôi Âm Tự. Ngộ Không can ngăn,
bảo rằng ở đây có mùi yêu khí nên tránh xa. Tam Tạng liền mắng đệ tử của mình xúc phạm chư Phật, nhất quyết đòi vào bằng được để bái lạy và cầu kinh. Đi vào bên trong, 4 thầy trò nhìn thấy Phật tổ Như Lai cùng 500 vị La Hán, 3.000 Yết Đế, 4 vị Kim Cang, 8 vị Bồ Tát. Tam Tạng cùng bát giới ra tăng vội vàng bái lạy, riêng Ngộ Công cứ đứng nhìn chẳng thèm bái. Thế vậy Như Lai trách phạt, sao không bái lạy đi con khỉ kia? Tôn Hành Giả liền rút gậy lao tới, nhưng chưa kịp đánh thì đã bị một cái kim não khổng lồ úp xuống nhốt vào bên trong. 3 thầy trò còn lại cũng bị bắt nhốt. Lúc này bọn yêu quái mới hiện hình, nói rằng chờ 3 ngày để Hành Giả tan hết thịt xương thì sẽ ăn thịt đường trăng. Ngộ Không ở trong kim não làm đủ mọi cách đều không thể thoát ra được. Hết cách rồi mới niệm chú với các vị thần bảo hộ tôn sư đến, bao gồm Lục Đinh, Lục Giáp, Già Lam và Kim Hầu Yết Đế. Đó đều là những hộ pháp theo phò trợ Tam Tạng lên Tây Trúc thỉnh kinh. Nhưng các thần cũng không cậy nổi chuông vàng, thế là họ mới bay tới Nam Thiên Môn để gặp Thượng Đế nhờ giúp đỡ. Thượng Đế cử nhị thập bát tú xuống, hì hục mấy canh giờ vẫn không làm kim não suy chuyển. Cuối cùng Can Kim Long, một trong nhị thập bát tú, dùng hết sức bình sinh chọc được cái sừng xuyên qua kim não để cho Đại Thánh khoan một lỗ vào sừng, biến nhỏ chui vào đó để Can Kim Long rút ra ngoài. Ngay lập tức Ngộ Không tức giận đập một gậy bể kim não, làm náo động yêu quái. Các thần và nhị thập bát tú vội ra ngoài bỏ chạy. Chú yêu liền đuổi theo ngay lập tức, đòi Tôn Hành Giả tỷ thí phân tài cao thấp. Y tự xưng là Hoàng Mi Vương, tu ở núi Tây Thiên đã thành chánh quả. Nay thấy 4 thầy trò thỉnh kinh thì muốn thử tài, nếu giỏi thì vượt qua, còn nếu không qua được, y sẽ đập chết cả 4 thầy trò rồi lập đoàn thỉnh kinh khác tự mình lấy kinh về Trung Hoa. Hoàng Mi Quái đánh với Tôn Hành Giả 54 hiệp không phân thắng bại. Các thần và nhị thập bát tú thấy vậy cũng xông vào đánh hội đồng. Hoàng Mi liền quăng cái túi hậu thiên ở sau lưng ra, nhốt tất cả vào trong. Ngộ Không tiếp tục tìm được cách để thoát ra ngoài, cứu sư phụ cùng các đồ đệ và các vị thần phò trợ. Tam Tạng lúc này mới hối hận bảo rằng từ nay sẽ nghe lời Tôn Ngộ Không. Khi dắt ngựa ra ngoài thì mới tiếc gói hành lý, trong đó chứa nhiều bảo bối nên quay lại lấy. Thế là làm Hoàng Mi thức tỉnh, hắn lại đuổi theo, giao chiến mù mịt đất trời. Một mình Hoàng Mi chấp tất cả, vừa đánh vừa cười, rồi lại rút túi hậu thiên hút tất cả vào bên trong. Chỉ có Ngộ Không nhanh chân chạy thoát, đứng bất lực vừa nhìn từ xa vừa khóc. Sau đó Ngộ Không liền tìm đến Bắc Đế nhờ trợ giúp. Bắc Đế sai Ngũ Long Thần cùng Xà tướng quân và Quy tướng quân xuống trợ giúp, nhưng đánh được một vài hiệp thì cũng bị nhốt vào túi hậu thiên. Đại Thánh là một lần nữa phải chạy nạn. Lần này Ngộ Không bay tới nhờ Quốc sư Vương Bồ Tát, một vị tài phép ở Tứ Châu. Ông ấy mới sai đệ tử của mình là Tiểu Trương Thái Tử cùng 4 tướng tới hỗ trợ. Tất cả tiếp tục giao đấu với Hoàng Mi, rồi lại một lần nữa bị hút vào túi. Chỉ có Tôn Hành Giả nhanh chân chạy thoát. Lần này y thật sự hết cách rồi, mới ngồi lên núi khóc hu hu. Lúc này Phật Di Lặc ở đâu xuất hiện, giải thích cho Ngộ Không về danh tính của Hoàng Mi lão quái. Thì ra hắn là một đứa trẻ có lông mày vàng, được giao trông coi khánh cho Phật. Thế rồi nhân lúc Phật Di Lặc đi vắng, Hoàng Mi mới trộm kim não và túi hậu thiên xuống trần gian để làm loạn. Khi này Phật Di Lặc mới bày kế hóa thành ông lão trong dưa. Biết tính Hoàng Mi thích ăn dưa nên bảo Ngộ Không dụ nó tới rồi hóa thành trái dưa. Từ đó Ngộ Không chui vào bụng Hoàng Mi khiến nó đau đớn phải xin hàng. Hiện nguyên hình là đứa trẻ lông mày vàng. Di Lặc liền thu nó vào túi. Đây là kiếp nạn thứ 53 trong 81 kiếp nạn của thầy trò Tôn Ngộ Không. Phải nói rằng đây là một trong những nạn nguy nhất của 4 thầy trò. Khi Hoàng Mi Quái tỏ ra vô cùng lợi hại, Tôn Ngộ Không viện binh 3 lần vẫn không đánh lại hắn, ngược lại còn bị bắt nhốt hết tất cả. Cuối cùng phải dùng tới kế cũ chui vào bụng hắn, vốn nhiều lần dùng trước đây mới có thể thắng được Hoàng Mi Quái. Nếu đọ tay đôi, Ngộ Không có lẽ không có cửa thắng được hắn. Quay trở lại với thực tại, Thiên Mệnh Hầu giao chiến một trận sống mái với Can Kim Long. Con rồng này, như đã nói, là một trong số nhị thập bát tú từng trợ giúp Đại Thánh ngày xưa, nhưng giờ không hiểu sao lại đi theo Hoàng Mi Quái. Sau khi bị Thiên Mệnh Nhân đánh bại, nó rơi xuống mặt hồ băng làm thủng một lỗ. Chú khỉ cũng rơi theo xuống dòng nước lạnh giá. Chớp mắt một cái, đã thấy chú khỉ bị con xích Cố Mã Hầu truy đuổi. Chớp mắt cái nữa, Thiên Mệnh Nhân đã bị bắt nhốt vào trong ngục giam của Hoàng Mi Quái. Thoát ra khỏi ngục giam, nhưng chú khỉ của chúng ta vẫn đang nằm giữa muôn trùng yêu quỷ. Khắp nơi đều là quân của Hoàng Mi. Hắn đã thu nạp vô số tay chân về dưới trướng mình. Tiểu Tây Thiên của hắn kỳ thực không phải là chốn thần tiên cực lạc, mà là mảnh đất của yêu quái, nơi chúng có thể thỏa sức làm loạn, thỏa sức chém giết theo ý mình. Trong số này, loài quỷ Dạ Xoa là những kẻ khát máu nhất. Vào một thời gian trước đây, tộc Dạ Xoa đã bị thiên đình đồ sát. Một câu chuyện mà chúng ta sẽ được làm rõ trong các chương sau. Những kẻ sống sót trong tộc chạy đến Tiểu Tây Thiên và được Hoàng Mi thu phục, trở thành đồ đệ thân tín của hắn. Một số còn tự nguyện trở thành thầy tu. Chúng hứa với Hoàng Mi Quái rằng sẽ chặt 1000 cái đầu để thể hiện quyết tâm của mình. Điều đó khiến Hoàng Mi Quái rất hài lòng, nói rằng nếu chúng thực sự làm được điều đó,
chúng sẽ được trở thành các La Hán trong Tiểu Lôi Âm tự. Hắn ta còn khuyến khích họ làm điều này trên chính mảnh đất đang ở. Và thế là các dạ xoa không ngần ngại giết những người bộ hành qua đường, những người tìm nơi nương náu. Và khi hết mục tiêu, chúng chuyển qua chính đồng loại và các yêu quái khác. Hoàng Mi đã để cho Tiểu Tây Thiên trở thành một địa ngục thực sự. Trải qua một hành trình vô cùng khó khăn, đánh hạ vô số tay chân của Hoàng Mi, Thiên Mệnh Nhân mới tìm được đường thoát ra khỏi động. Trên hành trình này, chú khỉ cũng giải cứu được một nam nhân khôi ngô tuấn tú bị nhốt vào trong ngục, người đang ở tột cùng nỗi thất vọng. Đó chính là Tiểu Trương Thái Tử, đệ tử của Quốc sư Vương Bồ Tát ở Tứ Châu, người ngày xưa đã gửi quân trợ giúp Ngộ Không đánh Hoàng Mi. Nhưng chân tướng thực sự của anh ta thì còn thú vị hơn nữa. Đó chính là hoàng tử thứ ba của Lưu Sa Quốc mà chúng ta đã nói trong chương 2. Sau khi bỏ đi, anh ta tìm tới Quốc sư Vương Bồ Tát học tập và trở thành người tài năng. Rồi gần đây, Hoàng Mi giả dạng thành Phật Di Lặc, mời Tiểu Trương Thái Tử cùng 4 tướng lĩnh tới nơi này dự tiệc, sau đó bắt nhốt họ và hành hạ, khiến cả 4 tướng lĩnh phát điên, trở thành các ma nhân làm tay chân cho hắn. Tiểu Trương Thái Tử cũng phải tự hủy tai mắt của mình để không bị tác động bởi ma ngôn của Hoàng Mi. Thiên Mệnh Nhân có thể giúp y bằng cách tiêu diệt 4 tướng lĩnh, giờ đã thành yêu ma, để giúp họ siêu thoát. Đây là 4 con boss thuộc loại khó nhất của chương 3. Sau khi hoàn thành, Thiên Mệnh Nhân sẽ giúp họ thoát khỏi sự đọa đày để chuyển kiếp. Nhưng Tiểu Trương Thái Tử thì vẫn tự nhốt mình trong ngục tối này, không muốn rời đi vì ăn năn với việc đã để anh em bằng hữu rơi vào thảm cảnh. Sau khi đi tiếp, Thiên Mệnh Nhân gặp lại đạo sĩ mang hồ lô, người mà mình chưa có dịp kể cho các bạn. Ông ta đã đi theo nhân vật chính từ chương 1, hỗ trợ chú khỉ có chiêu thức thu phục hồn các yêu quái. Câu chuyện của ông ta liên quan đến những con rồng trong game, mà nếu có dịp mình sẽ làm một video riêng. Lúc này con Xích Cố Mã Hầu đang định làm thịt ông ấy nhưng không được, thấy Thiên Mệnh Nhân liền lao vào ăn thua đủ luôn. Sau khi đánh thua, con khỉ này tiếp tục bỏ chạy. Ngồi uống nước chè với nhau một lát, đạo sĩ dạy cho chú khỉ phép an thân pháp, một cái vòng giống như Ngộ Không ngày xưa đã vẽ ra để bảo vệ sư phụ mình. Tiếp tục đi đến sườn núi, Thiên Mệnh Nhân nhìn thấy Can Kim Tinh, nhân dạng người của Can Kim Long, đang nói chuyện với một ai đó. Họ xưng hô với nhau là huynh muội, nên đây là hai người rất thân thiết với nhau. Can Kim Tinh khuyên người kia hãy đầu hàng đi, kẻo không kịp lại tan thành máu mủ. Người sư huynh đó đang bị nhốt bên trong cái kim não khổng lồ, đó cũng là thứ ngày xưa đã nhốt Ngộ Không. Vốn nó bị Đại Thánh đập vỡ tan tành rồi, nhưng Phật Di Lặc đã phục hồi nó lại. Vì nhốt trong này một thời gian sẽ bị tan thành nước. Vì thế, Can Kim Tinh đang cố thuyết phục vị huynh đài kia hãy hàng phục Hoàng Mi Quái, nhận hắn làm sư phụ giống như cô ta đã làm, để tránh một cái chết thảm. Tức mình, vị sư huynh kia liền tung một chưởng cực mạnh phía trong kim não. Nó chẳng bị làm sao, nhưng lại làm thức tỉnh con rùa khổng lồ bên dưới. Hóa ra họ đang ở trên một đảo nổi trên lưng rùa. Liền đó, Can Kim Tinh quay lại, nhìn thấy Thiên Mệnh Nhân, liền tức thì ra tay. Sau khi bị đánh bại, Can Kim Tinh liền hóa thành rồng bay đi, nhưng Thiên Mệnh Nhân nhanh tay bám vào vảy rồng, sau đó đu lên đầu, lấy hết sức bình sinh cho một gậy thật mạnh. Can Kim Tinh rụng rời tay chân, chấn thương nội tạng, rơi thẳng xuống kim não, nhất thời làm nó vỡ ra làm đôi. Hành động quá tay này của Thiên Mệnh Nhân cũng khiến cho Can Kim Tinh chết một cách đáng tiếc. Sau khi kim não vỡ ra, vị huynh đài kia cũng có thể thoát ra ngoài. Hóa ra đó chính là Trư Bát Giới. Hắn ta được Hồ Tôn ở Hoa Quả Sơn nhờ đi giúp Thiên Mệnh Nhân, xui sao là bị nhốt vào đây. Bát Giới vẫn còn mồm mép hỗn hào như xưa, thậm chí có phần nóng nảy hơn, nói rằng hắn khinh bị Can Kim Long vì đã quy phục Hoàng Mi Quái. Tuy nhiên sự thực là phải có lý do nào đó mà Can Kim Long mới làm như vậy. Vì ngày xưa chính cô ta là người can đảm, sẵn sàng để cho Đại Thánh đục sừng mình để thoát ra khỏi kim não. Nếu không có cô ấy, có khi Đại Thánh đã tan biến vào trong kim não từ lâu. Vậy mà hậu duệ của Đại Thánh lại phang một gậy khiến Can Kim Long chết bất đắc kỳ tử như vậy. Bát Giới nói với con rùa khổng lồ rằng sẽ đập cho tên Hoàng Mi một trận trả thù cho nó và xà huynh đệ. Như vậy, chúng ta có thể suy ra rằng con rùa này là Quy Tướng Quân, ngày xưa được Bát Đế cử xuống giúp Ngộ Không cùng với Ngũ Long Thần và Xà Tướng Quân. Như vậy là tất cả 3 đạo quân từng được nhờ giúp đỡ đều đã bị Hoàng Mi dẫn dụ tới đây nhằm trả mối thù xưa. Đi dọc bờ biển, bộ đôi khỉ và lợn rừng nhìn thấy một bộ xương rất lớn, được canh giữ bởi Vô Lượng Bức, một yêu quái mang hình dạng bức tượng dơi vàng với khuôn mặt Đức Phật. Chỗ này mình kể rõ một chút về chuyện đã xảy ra ở đây. Sau khi bị Hoàng Mi dẫn dụ tới, Quy Tướng Quân và Xà Tướng Quân đã giao chiến với hắn bên bờ biển này. Rùa và rắn vừa phun nước vừa phun lửa, vô cùng lợi hại. Hoàng Mi không áp chế được, nhưng hắn lấy túi hậu thiên, gọi ra một con cá vàng 10 đuôi từ bên trong. Đó chính là con cá ở trong hồ nước mà chúng ta đã gặp tại cái miếu giữa hồ. Con cá vàng cặp nước thì to lớn vô cùng,
quấn chặt lấy Quy tướng quân bằng 10 cái đuôi của mình. Sau đó Hoàng Mi lại gọi yêu quái dơi Vô Lượng Bức ra chiến đấu với Xà tướng quân. Và trong khi trận chiến đang diễn ra thì hắn đọc kinh làm cả khu vực đóng băng. Rùa tướng quân không cưỡng lại được bản năng của mình, chìm xuống ngủ đông dưới lòng hồ. Còn Xà tướng quân thì bị đóng băng trên bờ. Đó là lý do mà chúng ta thấy cá vàng và dơi quái canh giữ ở vị trí của hai tướng quân này. Sau khi Thiên Mệnh Nhân đánh cho Vô Lượng Bức bỏ chạy thì Quy tướng quân trồi lên khóc than cho bằng hữu của mình. Họ đều là những cự linh thú, nhưng vì Xà tướng quân bị đóng băng, Hoàng Mi thoải mái xẻ thịt. Thật đáng buồn, cả ba cánh quân đều chịu thảm cảnh với màn trả thù của Hoàng Mi quái. Can Kim Long của Nhị Thập Bát Tú thì bị thu phục rồi chết. Nhóm của Tiểu Trương Thái Tử thì đi 5 chết hết 4, người còn lại sống cũng như chết. Quy Xà tướng quân thì kẻ sống kẻ chết, trong khi Ngũ Long Thần không biết tình hình ra sao, có bị dẫn dụ đến đây hay không. Tiếp tục đi xung quanh Tiểu Tây Thiên, cả hai vào trong một cái đình và thấy Phật Di Lặc ở đó. Phật nói những câu rất triết lý, đại khái là tâm hướng Phật thì sẽ thấy Phật ở mọi nơi, Phật duyên đã cạn thì vào chùa cũng chẳng ích gì. Vậy hãy đi xung quanh, thấy tượng thì bái nếu như có Phật ở trong lòng. Bát Giới thì nhớ lại bài học rằng Tam Tạng năm đó đã thấy Phật ở Tiểu Lôi Âm thì kiên quyết vào bái, phớt lờ lời của Ngộ Không nên mới gặp nạn. Lần này Bát Giới quyết không mắc sai lầm đó nữa. Bái xong 4 bức tượng nhưng vẫn không thấy có đường đi nào cả. Bát Giới bực tức gây sự với Phật Di Lặc rồi nói sẽ lên đỉnh của Tiểu Lôi Âm tự trước. Thực ra thì ý của Di Lặc ở đây là trong lòng mà hướng tới Phật thì thấy tượng là bái thôi, chứ có cần phải có đường đi thì mới bái đâu, đường vốn nằm sẵn ở đó rồi. Thiên Mệnh Nhân chui rút trong lòng núi, mới bất ngờ bị tấn công bởi Vô Bạch, kẻ muốn lột da mặt của chú khỉ. Thực ra mình không biết tên này dịch như vậy có đúng hay không, vì tiếng Anh của nó là non-white. Mình chỉ có thể dịch ra như thế thôi, nếu có từ nào sai thì xin các bạn nhắc giúp mình. Cái tên này liên quan đến câu chuyện của Y, vốn là một diễn viên chuyên đóng vai hề trong các đoàn kịch. Từ nhỏ, Vô Bạch đã mơ ước được đóng vai anh hùng trên sân khấu. Y luyện tập không biết mệt mỏi, bất kể thời tiết hay sức khỏe. Tuy nhiên, cuối cùng vai anh hùng lại thuộc về người khác, trong khi Y trở thành chú hề cho người ta cười nhạo. Y đề nghị đổi vai, tuy nhiên mọi người đều nói rằng Y thiếu hào quang chính nghĩa cần thiết cho một anh hùng. Không tin lời họ nói, Y đã sắm vai anh hùng mà không báo cho đoàn diễn viên và đánh người đóng vai anh hùng trên sân khấu. Khán giả vô cùng tức giận, họ phá hủy sân khấu và bỏ đi mà không trả tiền. Trong cơn thịnh nộ, chủ đoàn kịch đã đuổi Y ra khỏi nhóm. Mặc dù đã suy nghĩ rất nhiều, Y vẫn không hiểu sao mình lại bị đối xử như vậy. Cuối cùng Y kết luận rằng chính ngoại hình của mình mới là vấn đề. Vì vậy, Y giết chết diễn viên anh hùng, lột da mặt của anh ta và đeo nó, hy vọng sẽ thay thế anh ta. Ngày hôm sau, khi đến lúc người anh hùng xuất hiện trên sân khấu, gã hề đổi khuôn mặt của diễn viên anh hùng, bước lên phía trước và hát một cách say mê. Ban đầu, khán giả bị lừa, nhưng sau đó họ phát hiện ra và vô cùng kinh hoàng. Tin rằng Y đã phát điên, họ trói Y lại và đưa đến Tiểu Tây Thiên. Khi nhìn thấy Y, Hoàng Mi vô cùng vui mừng, dung nạp Y vào, đặt cho cái tên Vô Bạch, bày cho cách dùng độc và băng giá. Ông ta nói rằng một thiên mệnh nhân sẽ đến và Y có thể trở thành một anh hùng thực sự nếu lột được da mặt của kẻ đó. Ngoài ra, trong chương 3 còn nhiều yêu quái khác đã được Hoàng Mi thu phục. Chúng đều có câu chuyện riêng nhưng không liên quan lắm đến nội dung chính nên mình sẽ không kể ra vì rất mất thời gian. Các bạn muốn biết thêm thì có thể tìm đọc câu chuyện của chúng nha. Tiếp tục trên con đường đến Tiểu Lôi Âm tự, Thiên Mệnh Nhân gặp một xác người tu hành khoác bộ da cáo trên vai. Khi đến đó, một giọng nói vang lên. Đó chính là giọng của Hồ Ly trong câu chuyện ở chương 2 mà chúng ta đã biết. Cô ta kể lại nỗi oan ức của mình khi bị thư sinh kia sát hại, rồi ban cho Thiên Mệnh Nhân hình dạng cáo, nhờ đưa cô ta vào trong Tiểu Lôi Âm tự, tìm lại người thư sinh kia để hỏi cho ra lẽ. Lưu ý là cái xác ở đây không phải người thư sinh kia mà chỉ là một kẻ vớ vẩn nào đó mà thôi. Khi vào chùa thì nhận ra, người đàn ông năm xưa giờ đây đã là một hòa thượng già, ngày đêm tụng kinh niệm Phật. Ông ta thất kinh khi nhìn thấy Hồ Ly ngày xưa hiện về. Y nói rằng ngày nào cũng cầu phúc cho linh hồn của Hồ Ly và sám hối về hành động của mình. Nhưng rồi Y sớm thay đổi thái độ, nói rằng cần phải một lần nữa siêu độ cho yêu hồ này. Y chính là Bất Không, một trong những trụ trì phục vụ cho Hoàng Mi quái lâu đời nhất. Nhưng giờ Y sẽ phải đền tội. Quay trở lại gặp yêu hồ, cô ta than lên một câu rằng người đời thường nói người và yêu không chung đường. Gặp lại hắn ta mới biết người sợ yêu còn đáng sợ hơn yêu quái. Đó là lúc kết thúc câu chuyện của hai nhân vật này ở đây. Nhưng không phải là đã hết, mà vì nó liên quan chặt chẽ đến toàn bộ nội dung của chương 3. Do đó ở phần phân tích mình sẽ nói rõ hơn. Cuối cùng, bước vào đại điện của Tiểu Lôi Âm tự, Thiên Mệnh Nhân giáp mặt với Phật Di Lặc, thực ra chính là Hoàng Mi giả dạng. Hắn kể về quá khứ rất lâu trước đây.
Hắn và Kim Thiền Tử, kiếp trước của Tam Tạng, từng là đồng môn với nhau ở núi Linh Sơn bên Tây Thiên. Kim Thiền Tử vốn không thể chịu đựng được cảnh bá tánh dưới chân núi lầm than, trong khi họ ở trên cao hưởng lạc. Hoàng My thì cho rằng vốn bản chất của họ khác biệt với thường dân. Rồi sau đó Kim Thiền Tử phạm giới luật, bị phạt phải nhập vào vòng luân hồi một lần nữa. Hoàng My lại kinh miệt nói rằng Tam Tạng và các đồ đệ đi thỉnh kinh thực ra là một lũ vô dụng, và ngay cả Phật tổ Như Lai cũng chỉ là một kẻ đáng khinh. Chi bằng hắn tự mình lập ra Tiểu Tây Thiên, tự mình thay thế Phật tổ. Rồi hắn hiện nguyên hình và giao chiến với thiên mệnh nhân. Với túi hậu thiên trộm được của Phật Di Lặc, Hoàng My một lần nữa hút thiên mệnh nhân vào bên trong. Hóa ra bát giới cũng đã bị hút vào đây và đang chiến đấu với Xích Cố Mã Hầu. Cả hai cùng nhau đánh gục nó lần cuối cùng. Nhưng sau khi thấy thiên mệnh nhân xuống tay với đồng loại, Hoàng My quái đắc ý bởi vì ác tính của chú khỉ này đã được khai mở, liền biến thiên mệnh nhân trở thành chính Xích Cố Mã Hầu, hay nói chính xác là khiến cho thiên mệnh nhân trở nên hắc hóa, phục vụ cho hắn ta. Hắn ép nhân vật chính phải đánh hạ tượng Phật, trong khi bản thân Hoàng My liên tục dương dương tự đắc rằng chính hắn đã đúng, tâm ma của nhân vật chính là bản chất thật sự. Cuối cùng, sau khi bị đánh bại, Hoàng My lảo đảo chạy ra ngoài hồ băng, nói rằng sẽ sử dụng bảo vật đó một lần nữa, rồi lao đầu xuống nước. Lúc này, Phật Di Lặc mới xuất hiện, lý giải rằng bởi vì Hoàng My nhặt được một trong lục căn của Đại Thánh, liền trộm túi hậu thiên của ông và dùng căn khí để biến nó thành vật có thể đoạt lấy hồn phách của thần tiên hay yêu quái. Chính nó đã giúp hắn thu phục được biết bao nhiêu đồ đệ, trong đó có Can Kim Long, người vốn tới buổi tiệc của Hoàng My để tìm một huynh đệ trong Nhị Thập Bát Tú bị mất tích. Can Kim Long trước khi bị thu phục vốn vô cùng kiên cường, nhưng pháp bảo quá mạnh khiến cô ta cuối cùng cũng quy phục và chịu thảm cảnh. Cũng chính chiếc túi này đã làm thiên mệnh nhân hắc hóa. Mặc dù không biết Hoàng My đã trốn đi đâu, nhưng Phật Di Lặc có thể dùng cần câu để dễ dàng câu con cá vàng giữa hồ lên. Đó là con cá 10 đuôi, cũng chính là căn khí của Đại Thánh. Không lạ gì khi nó có thể đánh bại được cả Quy Tướng Quân. Từ đây, câu chuyện của chương 3 đã được thể hiện, và chúng ta sẽ đến với phần phân tích. Câu chuyện nói về việc những cư dân của một xóm chài nghèo khổ tình cờ đánh lưới được một con rùa khổng lồ. Ban đầu họ định giết nó, nhưng khi con rùa tự cào lên người một vết thương, không có máu chảy ra mà là vàng bạc châu báu, họ đã ngừng tay. Rồi con rùa ban cho họ biết bao nhiêu bổng lộc, chữa bệnh, ban phát sắc đẹp, thức ăn. Thế là con rùa trở thành một vị thần được người làng tôn sùng. Họ làm lễ, dâng thức ăn cho nó và nó trả lại châu báu. Thế rồi, khi buổi lễ đang diễn ra, một kẻ trong đám đông lóa mắt bởi những thứ quý giá rơi ra từ người con rùa thần, không kềm được ham muốn mà lao lên, dùng dao đâm vào nó. Từ đó muôn vàng châu báu tung ra, rồi sau đó chỉ còn là sự kinh tởm của giống loài người. Cuối cùng, ngôi làng chỉ còn lại một cõi xơ xác, tiêu điều. Con rùa vẫn sống trong xác chết của mình, ngồi bên bờ biển. Kim Thiền Tử đi tới, ngồi bên người sư huynh của mình, chính là hóa thân của Hoàng My. Hoàng My nói rằng, lần này ta lại thắng rồi. Kim Thiền Tử trả lời, hòa loạn nhân tâm, đảo quả vi nhân. Sư huynh chấp nhất thắng thua, vừa đáng cười mà cũng vừa đáng buồn. Hoàng My cười mà nói rằng, nếu không thể thắng, còn chứng minh gì nhân quả lòng người. Với vai trò kết lại chương 3, câu chuyện về Hoàng My và Kim Thiền Tử ẩn chứa một nội dung vô cùng sâu sắc, kết nối lại mọi thứ xảy ra trong chương này. Nhưng để phân tích nó, chúng ta phải quay trở lại câu chuyện ở cuối chương 2. Câu chuyện đó có 2 tầng ý nghĩa mà mình đã phân tích cho các bạn. 2 tầng đó liên quan đến nội dung chương 2, do đó nó được đặt ở cuối chương. Nhưng vẫn còn một tầng ý nghĩa khác, sâu hơn, nằm tại chương 3. Đó là lý do mà câu chuyện này được chia làm 2 và ở 2 nơi khác nhau, bởi vì nó đóng vai trò mở và kết nối đến toàn bộ nội dung của chương 3.
Trong Phật giáo có câu nhất niệm thành Phật, nhất niệm thành ma, có nghĩa là chỉ trong một khoảnh khắc, một ý niệm trong tâm trí có thể dẫn đến sự giác ngộ hoặc có thể dẫn đến sa ngã. Mỗi suy nghĩ, mỗi niệm tưởng mà chúng ta khởi lên đều có khả năng đưa chúng ta đến một con đường khác nhau. Nếu chúng ta duy trì những suy nghĩ tích cực, từ bi và giác ngộ, chúng ta có thể trở thành một người hoàn toàn lương thiện. Ngược lại, nếu chúng ta để cho những suy nghĩ tiêu cực, sân hận hoặc tham lam chiếm lĩnh tâm trí, chúng ta có thể bị lôi kéo vào con đường sai trái, dẫn đến sự đau khổ và lạc lối. Chàng trai đó chỉ trong một thoáng chốc tưởng như có thể trở thành một người hoàn toàn tốt đẹp khi cứu sống hồ ly, nhưng phút sau chỉ một giấc mộng đã hóa thành kẻ sát sinh. Khổng Tử nói rằng nhân chi sơ tính bản thiện, nhưng Tuân Tử nói rằng nhân chi sơ tính bản ác. Vậy đâu là điều đúng? Cả hai đều đúng. Đó chính là phần đầu tiên mà chúng ta nói đến. Bên trong con người luôn có cả hai phần thiện và ác, tùy theo môi trường, hoàn cảnh, tâm tính, quyết định phần nào sẽ được nuôi lớn. Sau khi giết chết hồ ly, chàng thư sinh đã hoàn toàn thay đổi. Hắn không phạm vào tội sát sinh nữa, nhưng dù rằng tụng kinh niệm Phật, tâm trí hắn vẫn ám ảnh về điều mà hắn đã làm. Và để cho tâm của mình được yên ổn, hắn một lần nữa tự suy diễn, hay nói đúng hơn là tự biện luận cho hành động của mình, rằng hắn đã trừ được một con yêu ma gây họa cho bá tánh. Vì ý nghĩ đó sẽ giúp hắn an lòng, nhưng điều đó lại khiến hắn phạm vào một trong những giới luật cơ bản nhất của Phật giáo, đó là vô ngã. Vô ngã là một trong 3 pháp ấn của Phật giáo, bao gồm vô thường, khổ và vô ngã. Chúng ảnh hưởng đến thế giới quan của một người và là chìa khóa dẫn đến sự giác ngộ. Trong đó vô ngã là trạng thái cuối cùng để trở nên thanh thản và thấu hiểu. Vô ngã nghĩa là không có ta. Ý nghĩ cho rằng có ta, có người chính là vô minh, u tối, là một trong những lý do dẫn đến khổ. Dần dần, ý nghĩ ta cắt sâu vào trong tâm, dẫn đến những ý nghĩ khác như ta yêu cái này, ta ghét cái nọ, cái này của ta, cái này của người. Dần dần, cái ta này cai trị tâm linh của con người, và khi mỗi cá nhân tự nuôi lớn cái ta của bản thân, họ áp nó lên người khác, bằng bạo lực hoặc tư duy, dẫn đến đau khổ. Khổ vì không bắt mọi thứ theo ý mình, và khổ vì bắt mọi thứ theo ý mình nhưng trái với mong muốn của người khác. Vì vậy, nhiều thuyết pháp của Phật giáo khuyên phải phủ nhận cái ta, cái ngã, chẳng hạn như tứ vô lượng gồm từ bi, hỷ, xả. Thì xả nghĩa là buông bỏ, xem mọi thứ như không. Bởi vì khi chưa xả được, nghĩa là vẫn nặng cái ta, cảm xúc của ta, mong muốn của ta, ý chí của ta, tự coi mình là trung tâm, đề cao giá trị bản thân. Chừng đó vẫn chưa đủ để nói về vô ngã, nhưng hy vọng các bạn đã hiểu nó là gì. Ở đây, gã hòa thượng đã để cho những hoang tưởng của mình lấn át, dẫn đến hành động u mê, và tiếp tục dùng sự biện luận của bản thân để áp đặt lên mọi thứ. Hắn vốn là người lương thiện, nhưng chỉ vì một giấc mơ, hắn sát sinh. Và sau đó, dù không bao giờ có cơ hội biết được hồ ly đó là thiện hay ác, hắn tự quyết định rằng đó là ác, và dùng điều đó để trấn an mình rằng mình đã làm đúng, đã trừ được một hậu họa. Hắn đã phạm vào si, nghĩa là vô minh, u tối, không sáng suốt. Chính vì thế, hắn mới gây nghiệp. Chính vì hắn để cho bản ngã của mình tự áp đặt, hắn không có cơ hội để hiểu về hồ ly. Kỳ thực, con hồ ly này đã sớm tu tâm, muốn học hỏi tinh hoa của con người, chưa bao giờ ăn thịt người, chưa bao giờ sát sinh, và thậm chí còn muốn báo đáp ân nghĩa của hắn. Nhưng nó bị sát hại vì sự hoang tưởng của gã hòa thượng. Chính vì vậy, khi siêu thoát, hồ ly mới cay đắng nói rằng người sợ yêu còn đáng sợ hơn yêu quái. Bởi vì yêu quái thì có tốt, có xấu, nhưng người sợ yêu thì vốn đã mặc định yêu quái là thứ xấu xa. Do đó họ sẽ luôn sẵn sàng xuống tay. Những kẻ đó thậm chí còn độc ác hơn cả yêu quái. Tên của gã hòa thượng thư sinh kia là non-void, mình dịch ra là bất không. Mặc dù không biết có chính xác hay không, nhưng mình cho rằng đó là một cách chơi chữ rất hay. Bởi vì không đại diện cho vô ngã, và bất không nghĩa là phủ nhận lại vô ngã. Hắn thực sự là một kẻ đã áp đặt cái tôi của mình lên mọi thứ một cách cực đoan. Nếu bạn để ý, những xác chết đông cứng ở xung quanh tiểu lôi âm tự và cả những tên cầm chùy, chúng chính là đệ tử của bất không. Da của chúng tím tái vì lạnh, tay chân cố quấn thêm vài sợi dây để tránh bị lạnh. Truyền kể rằng, mỗi khi nhận đệ tử vào chùa, bất không sẽ phát cho chúng một chiếc áo cà sa. Các đệ tử nói rằng áo mỏng quá, không đủ để chống lại cái lạnh. Bất không mới nói rằng, với trí tuệ của Đức Phật trong tim, ngươi sẽ không còn sợ lạnh nữa. Nhưng kẻ chết cống, chúng thiếu lòng thành kính và trí tuệ, sự hiểu biết của chúng nông cạn và tâm trí không vững vàng. Ta ngôi, tu tập là khai mở trí tuệ, chứ không phải tu luyện thần thông mà có thể chống lại thời tiết.
đạo Phật không giúp con người có phép lạ, nhưng Bất Không đã áp đặt tư tưởng của mình lên các đệ tử một cách cực đoan, và thế là số người chết cõng xung quanh Tiểu Lôi Âm Tự ngày một nhiều hơn. Bất Năng là một trong những người có bản tính bất trị, nhưng cũng là người ham thích tranh luận. Một hôm, Bất Năng hỏi Bất Không: "Huynh à, sát sinh có phải là tội không?" Bất Không bảo: "Sát sinh là tội lỗi, nhưng nếu vì mục đích tốt đẹp hơn thì nó không phải là tội lỗi." Bất Năng lại hỏi: "Sát sinh không những không giải được nghiệp chướng mà còn gây nghiệp nặng hơn, vậy thì làm sao người ta có thể giác ngộ và phổ độ chúng sinh?" Bất Không mới hỏi lại rằng: "Nếu ta không xuống địa ngục thì ai sẽ xuống? Nếu không sát sinh để rồi từ đó gây họa lớn hơn cho người khác thì chẳng phải là nghiệp nặng hơn sao?" Bất Năng bắt bẻ: "Chính huynh nói sẽ phải xuống địa ngục, chứng tỏ sát sinh là tội lỗi. Người tốt tự nhiên sẽ được báo đáp, huynh không cần phải làm phức tạp thêm." Bất Không vội giải thích: "Vào địa ngục chỉ là ẩn dụ, ám chỉ là ta chịu khổ vì người khác." Bất Năng gạt đi: "Vô lý, sát sinh là sát sinh, không cần phải viện cớ quanh co. Huynh à, cái cớ đằng sau việc sát sinh mới chính là tội lỗi thực sự." Nghe tới đó, Bất Công sững người, nhớ lại điều mình đã làm trong quá khứ. Bất Năng là kẻ cứng đầu, y có võ thuật vô song. Một hôm, Hoàng My bảo muốn dạy thêm vài tuyệt kỹ cho hắn, nhưng Bất Năng từ chối, bảo rằng võ thuật của bản thân đủ để đánh bại bất kỳ kẻ thù nào, do đó không cần những kỹ năng khác. Hoàng My mới hỏi: "Ngươi như vậy là thiếu khả năng thích ứng, làm sao có thể tiến xa được?" Bất Năng nói rằng: "Nếu con dùng những phương pháp mà con không tin tưởng để giành chiến thắng, thì ngay cả khi cuối cùng con thắng, con vẫn cảm thấy mình không thắng được cuộc chiến đó." Hoàng My mới hỏi vặn lại rằng: "Ngươi không tin tưởng con đường của sư phụ ngươi sao?" Bất Năng liền trả lời: "Sư phụ, người luôn đi theo con đường khôn ngoan, đó là lý do tại sao người khó đạt được Phật quả. Dường như người có thể làm được mọi thứ, nhưng thực ra người không thể làm được gì cả." Chính vì điều này mà Bất Năng bị trói ở ngoài để ngẫm nghĩ lại, và tới tận bây giờ anh ta vẫn không từ bỏ con đường của mình. Cả hai bọn chúng đều áp đặt bản ngã của mình lên đối phương. Hoàng My thì mong muốn đệ tử nghe theo ý mình, còn Bất Năng, nếu hắn ngay từ đầu đã chỉ muốn nghe theo chính mình, vậy hắn gia nhập vào Tiểu Lôi Âm Tự để làm gì? Những kẻ như thế chỉ muốn nghe người khác đồng ý với mình mà thôi. Vậy, dùng bản ngã của mình để áp đặt lên người khác, đó chính là cội nguồn tạo ra khổ đau. Bản thân Hoàng My cũng chẳng khác nào Bất Năng, hắn xuất thân là một đệ tử của Phật, nhưng lại tự cho Phật tổ Như Lai là rác rưởi, dẫn đến việc tự lập ra Tiểu Tây Thiên để tạo ra một cái đạo Phật theo ý của hắn. Kết quả đó phản ánh chính xác con người của Hoàng My. Hắn và Kim Thiền Tử đã rất nhiều lần tranh luận với nhau, và mỗi lần như vậy đều cho thấy ý niệm của hắn đang đi ngược lại giáo lý của Phật giáo. Hắn kể rằng hắn đã thấy những bậc cha mẹ vì đói mà đổi con lấy thức ăn, đám con trai phóng đảng của những gia đình giàu có vì ham muốn dục vọng đã chà đạp lên đạo đức, những học giả uyên bác khao khát vinh quang đàn áp những người bất đồng chính kiến, những vị tướng vĩ đại khao khát của cải đã tàn sát toàn bộ gia tộc. Đó là bản chất của con người, và hắn kết luận rằng cuộc đấu tranh của họ, niềm vui của họ, sự quyết tâm của họ và khoái cảm của họ, chu kỳ bất tận của nỗi buồn và sự sung sướng của con người không bao giờ ngừng lại và không bao giờ thỏa mãn. Đó chính là nguồn gốc của sức sống vô biên trên khắp tam giới. Vậy thì tại sao nó không phải là ý nghĩa thực sự của mọi cuộc sống? Và đó là điều mà Hoàng My thích thú. Hắn muốn nhìn những thứ đó. Hắn muốn xem con người và các sinh vật bộc lộ bản chất xấu xa của mình. Cuộc sống là sự tiếp diễn bất tận của cực lạc và đau khổ. Nhưng điều đó lại đi ngược lại với giáo lý của Phật, khi Đức Phật muốn mọi chúng sinh tự bỏ đi những điều khiến họ đau khổ để rời khỏi vòng luân hồi bất tận và trở nên giác ngộ. Đó cũng là sự khác biệt của Hoàng My và Kim Thiền Tử. Hoàng My tin rằng bản chất con người là ác, trong khi Kim Thiền Tử lại cho rằng bên trong họ có mầm thiện. Cả hai đánh cược với nhau về điều đó, nhưng nếu chỉ đơn giản như vậy thì không có gì phải suy nghĩ. Như ở trên đã nói, bản chất con người nằm ở giữa hai lằn ranh thiện và ác, tùy vào từng hoàn cảnh cụ thể mà cái gì sẽ phát sinh. Thế nhưng ở đây, Hoàng My đã cho chít, thay vì để mọi thứ theo tự nhiên, hắn đã kích động sự tham lam của con người để họ trở nên độc ác. Hãy nhìn kỹ, bạn sẽ thấy rằng hắn dùng ma lực kéo người đàn ông tới, và từ đó ông ta không còn kiểm soát được chính mình, để rồi những người khác cũng vì vậy mà sa ngã theo. Phút cuối, khi Hoàng My nói rằng hắn lại thắng một lần nữa, Kim Thiền Tử bảo rằng họa loạn nhân tâm, đảo quả vi nhân. Sư huynh chấp nhất thắng thua, vừa đáng cười mà cũng vừa đáng buồn. Họa loạn nhân tâm là chỉ việc Hoàng My tác động lên con người khiến họ xấu xa. Đảo quả vi nhân là từ chỗ người dân làng nhận được bổng lộc vì họ giữ được mầm thiện của mình. Đó là quả thì lại trở thành nhân, khiến họ lao vào cướp bóc, giành giật. Chỉ một tác động nhỏ của Hoàng My đã biến phúc thành họa. Kim Thiền Tử cho rằng
Việc sư huynh cheat game chỉ để thắng cược, điều đó thật đáng cười chê, nhưng là cũng đáng để buồn. Vì Hoàng My thân là người ở xứ Phật, mà lại không yêu thương con người, không xót xa khi họ trở nên độc ác, mà chỉ quan tâm đến chiến thắng của mình. Trả lời lại, Hoàng My nói rằng nếu không thể thắng, còn chứng minh gì nhân quả lòng người. Nói dễ hiểu thì là game chơi là để thắng, làm gì cũng được, miễn là thắng để chứng minh mình đúng. Hoàng My vốn từ đầu không quan tâm con người như thế nào, bởi vì hắn đã quyết định con người là xấu xa, và hắn làm mọi cách để hướng con người tới điều đó, làm mọi cách để thắng. Bởi vì nếu không thắng, chẳng phải mọi điều hắn đã nói trước đây đều đổ sông đổ biển hết sao? Hoàng My cũng đã tác động lên chính thiên mệnh nhân, giống như đã tác động lên những kẻ khác. Con Xích Khố Mã Hầu là một minh chứng cho sự biến đổi của chú khỉ nhân vật chính. Nó đã tự quy phục và đi theo con đường của Hoàng My quái. Sự lặp lại của hình ảnh đâm kiếm giữa nó và thiên mệnh nhân như chứng minh rằng chú khỉ này đang dần trở nên hắc hóa vì những điều đã và đang phải chứng kiến. Loài khỉ của Hoa Quả Sơn không phải là không có sự xấu xa, nó chỉ ở đó và chờ được kích động lên mà thôi. Cuối cùng, hãy đến với những chi tiết ẩn dụ thú vị trong chương 3 này. Đầu video mình có nói về bọn quỷ Dạ Xoa đã đi tu và bày tỏ mong muốn chặt 1000 cái đầu để chứng minh quyết tâm của họ với Hoàng My. Điều này có lẽ lấy cảm hứng từ điển tích về tôn giả Angulimala. Ngài vốn là một tên tướng cướp, đã giết chết 999 người, các ngón tay của họ sâu lại thành một vòng hoa trên cổ. Tới người thứ 1000 thì Ngài gặp được Đức Phật và được giác ngộ, trở thành học trò của Phật. Angulimala giết người vì bị thầy của mình lừa rằng và giết 1000 người để đắc đạo, cũng giống như các Dạ Xoa đã được Hoàng My khuyến khích chém giết ngay trên Tiểu Tây Thiên. Ngoài ra, kiếp trước của Angulimala cũng là một con quỷ Dạ Xoa tên là Sile Saloma. Trong Tiểu Lôi Âm Tự, chúng ta sẽ thấy rất nhiều nhà sư bị mù, chẳng hạn như tên thợ xây đã trở thành thầy tu mà thiên mệnh nhân đụng độ ở đầu chương, hay các đệ tử của Bất Năng, rồi các cung thủ Dạ Xoa. Chúng đều được Hoàng My khuyến khích chọc mù đôi mắt của mình. Điều này cũng liên quan đến một thuyết pháp của Phật giáo, đó là chánh tri kiến, hay còn gọi là chánh kiến. Chánh là điều thiện, điều đúng đắn. Tri là biết, kiến là thấy. Nhìn thấy mới là thực, tai nghe chưa chắc là thực. Những nhà sư chọc mù mắt của mình thì chỉ có thể nghe mà thôi. Và từ đó họ tự suy diễn trong đầu mình thay vì thực sự biết chuyện gì đang diễn ra. Nếu không thực sự nhìn thấy, làm sao họ biết được điều gì là đúng đắn? Họ sẽ chỉ nghe được những gì Hoàng My áp đặt lên mình mà thôi. Tóm lại, nội dung chương 3 xoay quanh khái niệm vô ngã. Hoàng My và Bất Không đều đi ngược lại điều này, dùng bản ngã của mình áp đặt lên kẻ khác. Với Bất Không, hắn xuất thân là con người và vẫn có mầm thiện bên trong, nhưng bị đưa đẩy, bị tác động bởi giấc mơ mà phạm vào sát sinh, và hắn đã lạc lối khỏi vô ngã từ lúc đó. Còn Hoàng My, hắn vốn thấu tỏ mọi thứ, nhưng vì vui sướng trước sự lầm than của chúng sinh, hắn cưỡng cầu tất cả đi theo con đường của mình, ý chí của mình. Vậy thử hỏi, khi tất cả chống lại hắn, cả đệ tử cũng chống lại hắn, thì lòng hắn có thanh thản không? Có bình yên không? Hắn không bao giờ có được những gì mình muốn, nên hắn luôn phải giả dạng thành người khác. Hắn giả thành Phật Tổ để lừa Tam Tạng, giả thành Phật Di Lặc để lừa các thần tiên tới dự tiệc. Và để thu phục được họ, hắn phải dùng căn khí của Đại Thánh. Nói tóm lại, không ai tin tưởng hắn, bởi vì hắn không phải là Phật, không có Phật tính. Hắn chỉ là một kẻ ở đất Phật nhưng đầy lòng tà mà thôi. Hãy mượn câu chuyện về đám Dạ Xoa để kết cho video này. Lũ Dạ Xoa ở Tiểu Lôi Âm Tự thích ăn thịt uống máu. Các sư thầy thì chỉ thích ăn chay. Một hôm, khi Dạ Xoa đang mở tiệc, sư thầy mang một nồi rau đến bảo chúng ăn thay cho thịt. Các Dạ Xoa nổi giận mà nói rằng: "Ngươi nghĩ rằng ăn thứ này sẽ giúp ngươi hiểu sâu hơn về Pháp sao? Thật nông cạn." Sư phụ nói rằng để đạt được lạc thú, người ta không nên kiềm chế ham muốn. Các sư thầy trả lời: "Ham muốn của ta là phát huy đức hạnh. Nếu chúng ta không thuyết phục được các ngươi, chúng ta cũng không thể có được lạc thú." Và cứ thế, cả hai bên cãi nhau không dừng. Than ôi, ăn những gì mình thích và nói những gì mình muốn không phải là sai trái. Nhưng hạnh phúc của mình không nên làm phiền người khác, và mọi người không nên tìm niềm vui trên nỗi đau của kẻ khác. Trong trường hợp này, cả hai bên đều có lỗi. Chào các bạn, mình đã quay trở lại với video mới về Hắc Thần Thoại Ngộ Không. Và đây là câu chuyện thứ tư của game. Lần này, chúng ta sẽ đến với bàn Tơ Động, bám theo manh mối của các nữ yêu nhện xinh đẹp, điều tra xem ngoài sự quyến rũ chết người đó thì bí mật nào đang ẩn giấu phía sau hang ổ của bọn chúng. Những con yêu quái côn trùng gớm ghiếc vì sao lại tràn ngập bàn Tơ Lĩnh một lần nữa? Kẻ nào đang phô trương thanh thế ở đây và sức mạnh của hắn đến từ đâu? Nếu như 3 chương đầu đầy tính chiêm nghiệm, triết lý, thì chương 4 lại là một câu chuyện vô cùng cảm động,
xoay quanh một nhân vật tưởng như không thể nào có được sự sâu sắc như thế, đó là Trư Bát Giới. Vốn những ai đã quen với bộ phim tuổi thơ thì đều nhớ về Trương Ngộ Năng như một nhân vật hèn nhát, lỗ mãng, đôi lúc biến thái. Nhưng khi đi sâu vào câu chuyện trong hát thần thoại Ngộ Không, chúng ta mới nhận ra rằng đội ngũ Game Science đã tạo nên một hình tượng Trư Bát Giới mới rất có chiều sâu, vừa thể hiện được khí khái của một thiên bồng nguyên soái oai vệ, lại vừa cho thấy hắn ta giàu tình cảm như thế nào. Và hơn hết, lộ ra những sự xấu xa của thiên đình, thứ mà chúng ta đã nghi ngờ từ trước nhưng chưa thể khẳng định. Vậy thì cuối cùng, nội dung của chương 4, một trong những phần truyện được bàn tán nhất của hát thần thoại Ngộ Không trong những ngày qua, có điều gì đặc biệt đang ẩn giấu phía sau đó? Liệu chúng ta có thể giải đáp được hết tất cả các manh mối và quan trọng hơn, hiểu được dụng ý của nhà làm game hay không? Hãy đi vào câu chuyện chính thôi nào. Khởi đầu chương 4, chúng ta sẽ thấy hai nhân vật chính đang nằm trong hòm do hai tên yêu quái khênh đi. Chúng vừa đi vừa kể về một bà lão yêu quái có sở hữu kính chiếu yêu, nhưng sau khi soi tới hình dáng mình trong đó, liền ném gương đi mất, ra vẻ vô cùng thất vọng. Có lẽ do soi nhìn thấy khuôn mặt thật của mình. Chắc ai xem Tây Du Ký thì cũng đều đã biết công dụng của kính chiếu yêu là gì rồi. Nó sẽ cho thấy hình dạng thật sự của người soi, dù cho có thay đổi hình dạng như thế nào. Hai nhân vật chính lao ra ngoài đập xỉu hai thằng shipper. Bát Giới ngay lập tức nhìn thấy một giai nhân tuyệt sắc, nửa đêm đứng trên mái nhà mài dao, vốn sẵn mồm mép tép nhảy. Bát Giới không ngại ngần buông lời ca tụng, nhưng cô ta liền bỏ đi mất. Nơi đây, trong chốn thâm sâu âm u là Bàn Tơ Lĩnh, nơi ở của lũ nhện tinh. Quả thật nhện ở khắp nơi, thậm chí có những thằng nhện trai cũng đu tơ thả dây nhìn rất kinh. Ngoài ra, ở đây còn có một loại yêu quái khác trông có vẻ chẳng ăn nhập gì cho lắm, đó là Dạ Xoa. Chuyện là tộc Dạ Xoa này đã lang thang khắp nơi và quyết định chọn Bàn Tơ Lĩnh làm nơi định cư. Mặc dù không thân thiết lắm với Dạ Xoa, nhưng bọn nhện lại rất vui, bởi vì bản tính của chúng không phải loài hoạt động về đêm, nên chúng không đi tuần ban đêm được, trong khi Dạ Xoa lại sẵn sàng làm điều này. Vấn đề ở đây là bọn Dạ Xoa rất ồn ào nên làm phiền hàng xóm nhện. Có lần chúng cãi nhau rất dữ dội, mạt sát, chửi bới nhau, đến mức các nhện thức dậy và can ngăn, hỏi là sao các ngươi cứ phải tranh cãi như thế, cứ như chúng ta đây, thương nhau mà sống thì sao? Bất ngờ bọn Dạ Xoa trả lời, ngươi nhầm rồi, chỉ trong cuộc tranh cãi chúng ta mới hiểu nhau, tranh cãi làm chúng ta trưởng thành hơn, chỉ những người đàn ông thực sự mới cãi tay đôi với nhau thôi. Nói rồi bọn chúng quát vai nhau bỏ đi, để lại bọn nhện hoàn toàn ngơ ngác. Hai chú cháu đi đến một căn nhà nhìn rất âm u. Lúc này Trư Bát Giới và Thiên Mệnh Nhân hóa trang thành hai tên shipper lúc nãy đều có thể vào bên trong. Gã ma cô Dạ Xoa không nghi ngờ gì và đưa cả hai vào. Tuy nhiên khi vừa vào trong thì cửa đóng sập lại và một nữ nhân xinh đẹp xuất hiện, đẹp đến mức ngay cả người làm video này cũng siêu lòng. Xin được phép dùng từ mỹ miều để miêu tả về hồng nhan của thiếu nữ. Mỹ nhân ngay lập tức nhận ra Trư Bát Giới, mắng rằng hắn ta là kẻ bạc tình, năm xưa ở Bàn Tơ Lĩnh này đã phóng hỏa giết người, hủy hoại thanh danh của mẫu thân cô ấy. Như vậy ám chỉ rằng Bát Giới và mẹ của cô ta có thâm tình với nhau. Nhưng Bát Giới thì phũ phàng, nói rằng với loại yêu quái như vậy mà còn đòi chi có thanh danh, lại còn dám đòi vương vấn với lão Trư. Nhưng rồi Bát Giới cũng hạ giọng, bảo nữ nhân hãy gọi mình một tiếng thúc thúc thì sẽ đồng ý vào gặp lại cố nhân. Nhưng nữ nhân nổi giận, tức thời hóa hình thành yêu tinh nhện nhện, đẹp đâu không thấy, chỉ còn là một nhúm lông đen gớm ghiếc. Giới thiệu một chút về cô gái, hoặc là con nhện này. Cô ta là Nhị Tỷ, hay là con gái thứ hai của nữ chúa nhện ở Bàn Tơ Động. Với tính tình phóng khoáng, cô ta trở thành người quản lý công việc làm ăn của Bàn Tơ Lĩnh, cụ thể là các cửa hàng vải được dệt bằng tơ nhện. Bọn yêu quái ở trong núi sẽ báo cáo và thu tiền mang về cho cô ta. Người ta đoán rằng Nhị Tỷ sẽ trở thành nữ chúa của Bàn Tơ Động trong tương lai, nên lắm kẻ muốn kế tóc say duyên với cô ta. Quần nhau và hiệp rã rời, Nhị Tỷ thua cuộc, bỏ chạy lên mái nhà, phóng một kim châm vào đầu Trư Bát Giới. Cả hai bên mắng nhiếc nhau không tiếc lời. Nhị Tỷ nói rằng thứ đó đang ở trong động bàn tơ, có giỏi thì vào mà lấy. Bát Giới nổi trận lôi đình, lập tức đuổi theo. Cái thứ được nhắc ở đây có lẽ là căn khí của Đại Thánh. Lúc này lại phải quay lại kể chuyện xem ngày xưa đã có chuyện gì xảy ra ở Bàn Tơ Động khiến cho Bát Giới và bảy yêu nhện lại thù ghét nhau như vậy. Lúc này cả bốn thầy trò qua khỏi nước Châu Tử, đi đến một xóm chỉ toàn phụ nữ. Tam Tạng mới bảo các đồ đệ ở ngoài coi hành lý, còn mình thì vào khất thực. Vào trong nhà thấy có 7 chị em, 3 cô thì ngồi tiếp chuyện, 4 cô vào nấu đồ ăn. Họ lấy thịt người phơi khô sắc ra, xào với mỡ người,
rồi dùng óc người làm đậu phụ mang ra cho Tam Tạng ăn. Đường Tăng thấy vậy thì thất kinh, rồi chẳng mấy chốc bị cả 7 chị em trói lại treo lên cao. Đoạn chúng cởi xiêm y, phóng tơ ra từ lỗ rốn, giăng tơ khắp xóm trắng phau. Các trò thấy vậy tìm cách cứu thầy. Hành giả mới niệm chú gọi thổ địa ra hỏi. Thổ địa chỉ về hướng suối Trạc Cấu, bảo 7 yêu nhện cứ ngày 3 bữa ra suối đó tắm, rình rập thế nào cũng gặp. Quả nhiên 7 yêu nhện ra tắm ở đó. Ngộ Không nghĩ rằng mình mà đập một gậy thì 7 con chết nhăn răng, nhưng lại ô danh là đánh đàn bà con gái, chi bằng làm một kế cho chúng bẻ mặt. Nói rồi mới biến thành chim cắp hết quần áo của chúng bay đi. Ngộ Không kể lại chuyện 7 con yêu cho hai sư đệ. Bác Giới nghe vậy mới bảo là sư huynh không dám đánh đàn bà con gái thì để cho đệ làm. Nói đoạn chạy ngay ra suối, thấy 7 nàng đang tắm rửa thì thích thú lắm, nhảy xuống tắm cùng. Các nữ nhện mới xua đuổi, Bác Giới liền biến thành con cá trê, cứ chu rút bên dưới, 7 nữ khoái không sao bắt được. Rồi sau đó nhảy lên bờ vác bồ cào ra, hỏi tội 7 yêu nhện dám bắt sư phụ. Chúng nghe vậy mới thất kinh xin tha mạng, nhưng Bác Giới vẫn nhảy vào, thế là bị chúng giăng tơ tối tăm mặt mũi. Rồi chúng tròn truồng chạy về động, gọi đám con nuôi của mình ra, nói rằng ta lỡ bắt nhầm Đường Tăng, nay đệ tử của chúng đến làm loạn, các con ra đánh đuổi chúng. Bác Giới chạy về báo Ngộ Công, rồi kéo tới Bàn Tơ Động. Lũ yêu con chạy ra nhưng chẳng mấy chốc đã bị đánh cho tan tác. Các đệ tử vào trong cứu được thầy, nổi lửa đốt động, rồi 4 thầy trò lại lên đường. Đi một lát đến Hoàng Hoa Quán, thầy trò mới vào nghỉ chân, thấy một đạo sĩ đang chế thuốc. Không ngờ đây lại là bạn của 7 con nhện tinh. Bọn chúng sau khi mất động thì chạy qua đây trốn. Bầy nhện kể lại chuyện bị Bác Giới làm nhục, mới nhờ đạo sĩ trả dùng nỗi uất hận. Đạo sĩ liền bày cách dùng thuốc độc chế từ 100 loại cất chim, pha vào 4 chén trà mang ra mời thầy trò Đường Tăng. Duy chỉ có hành giả không uống vì nghi ngờ, thế nên thoát nạn, trong khi cả 3 thầy trò còn lại đều trúng độc gần đất xa trời. Ngộ Không bèn cầm thiết bản lao tới. 7 yêu tinh lúc này mới xông ra, bắn tơ tứ phía. Sau khi Ngộ Không hiểu được, mới bứt lông hóa thành vài chục phân thân, tay cầm quay tơ thâu hết vào, rồi bắt sống cả 7 chị em. Bọn chúng cầu xin đạo sĩ trả Tam Tạng để cứu mạng chúng, nhưng đạo sĩ trở mặt, nói chỉ muốn ăn thịt Đường Tăng để trường sinh bất lão. Ngộ Không liền đánh đập 7 con yêu cho hả giận, rồi lao tới tấn công đạo sĩ. Đánh một chập đuối sức, hắn mới cởi áo ra, trên người có hàng ngàn con mắt, từ đó phóng ra ánh sáng vàng bao kín xung quanh Ngộ Không, đụng vào là cực kỳ đau đớn. Cuối cùng Ngộ Không nghĩ ra cách chui xuống đất để trốn thoát. Tuy thoát được nạn nhưng sức mỏi gân tê, đau khắp mình mẩy. Tôn Ngộ Không chỉ biết ngồi đấy khóc than, nghĩ rằng sư phụ của mình đã chết. May sao có vị Lê Sơn lão mẫu đi qua, bèn hóa thành một bà lão, mách nước cho Tôn Ngộ Không đến tìm Tỳ Lam Bồ Tát ở núi Tử Vân thì mới hàng phục được yêu quái. Tỳ Lam Bồ Tát đi cùng Tôn Ngộ Không đến thu phục yêu quái, chỉ mang theo một chiếc kim thêu hoa. Chiếc kim này không phải sắt thép thông thường mà là thứ được Mão Nhật Tinh Quân, một trong nhị thập bát tú tôi luyện. Tỳ Lam Bồ Tát chỉ nhẹ nhàng ném cây kim này ra, chùm ánh sáng vàng hung hiểm kia ngay lập tức bị phá. Còn đạo sĩ thì bị mù, đau đớn nhắm chặt mắt. Vị Bồ Tát lại đưa cho mấy thầy trò thuốc giải độc, uống vào thì ngay lập tức nôn hết chất độc ra. Về phần đạo sĩ, hắn hiện bản tướng là một con rết thành tinh dài 7 thước, được gọi là Bách Nhãn Ma Quân, có hàng ngàn con mắt trên người. Tỳ Lam Bồ Tát xin tha chết cho hắn để đem về làm người giữ cổng. Đó là chuyện đã xảy ra trước đây ở Bàn Tơ Lĩnh. Lưu ý là với 7 yêu tinh nhện, trong bản phim truyền hình thì chúng cũng bị bắt về làm người giữ cổng, giống như Bách Nhãn Ma Quân. Còn trong nguyên tác thì sau khi bị Ngộ Không đánh đập, không thể nhắc gì đến chúng nữa, có lẽ đã chết hết rồi. Nhìn chung, kiếp nạn này không quá phức tạp, nhưng bởi vì có 7 yêu nhện xinh đẹp, ăn mặc gợi cảm, điệu bộ lả lơi như kỹ nữ, nên luôn được chú ý và trở thành đề tài để phóng tác. Cách đây rất lâu, vào năm 1927, thì Trung Quốc từng sản xuất một bộ phim về Bàn Tơ Động. Đó chính là bộ phim Tây Du Ký ra đời sớm nhất, nhưng nó bị cấm chiếu vì các yêu nhện ăn mặc hở hang, bị xem là trái thuần phong mỹ tục. Quay trở lại với game, sau khi Bác Giới chạy đuổi theo nhị tỷ, thì Thiên Mệnh Nhân đi lang thang và rơi vào lưới tơ của nhện, bị một con nhện lớn bắt đi. Tỉnh dậy đã thấy mình ở một nơi xa lạ, được đặt nằm trên giường đàng hoàng. Vậy ai mà cứu chú khỉ? Liệu có tư tình gì ở đây không? Tung hoành trong Bàn Tơ Động, Thiên Mệnh Nhân xuống tận bên dưới và đụng độ Bách Túc Trùng, tức là con rết. Ở đây hãy kể một câu chuyện bên lề về nó. Chuyện là có một gia đình nọ, người chồng bị dụ dỗ vào Bàn Tơ Động rồi say đắm trong đó không trở về nhà. Người vợ đau khổ, thế là con trai ông ta liền lên đường trả thù. Nhưng vừa vào trong Bàn Tơ Động thì bị yêu quái bắt. May sao có một bé gái tầm 10 tuổi ra lệnh không được làm hại cậu ta, rồi hàng ngày đến chơi đùa với nhau ở đó. Nhưng người con trai này vẫn quyết thề rằng sẽ báo thù cho gia đình. Xui sao lời thề đó lại bị nghe thấy, và hôm sau bé gái không đến nữa. Thay vào đó là một cô gái mặc đồ xanh, tóc búi cầu kỳ,
khuôn mặt lạnh lùng, đến lục tung đồ của hắn và phát hiện ra vũ khí được giấu trong đó. Cô ta nói rằng, bọn ta đã tha cho ngươi để làm bạn với em gái ta, nhưng ngươi định làm hại nó. Thế là cô ta ném hắn xuống dưới này, ngay cái chỗ đầy xương người này. May là hắn đã dùng nọc độc của những con rết bôi lên người, khiến cho Bách Túc Trùng tưởng hắn là đồng loại. Sau đó hắn thoát ra và chạy về nhà. Câu chuyện này chả liên quan đến cốt truyện chính lắm, nhưng qua đó chúng ta biết trong động có một bé gái nhỏ cùng nhiều cô gái khác nữa. Ngoài ra, chuyện về nhân vật này vẫn chưa hết, nó khá là hấp dẫn. Tới phần sau của video mình sẽ kể tiếp nha. Đi sâu vào trong bàn tơ động, bất ngờ Thiên Mệnh Nhân bắt gặp một cô nương xinh đẹp. Lần này phải dùng từ thanh tú để miêu tả. Cô gái tóc búi cao, nghe có vẻ giống như trong câu chuyện vừa kể phía trên. Cô ta nói rằng bên trong có dấu bảo bối, có giỏi thì vào mà tìm. Đi qua rất nhiều cửa ải, đánh các loại boss mà chẳng thấy bảo bối nào cả. Thiên Mệnh Nhân gặp lại cô nương tóc búi xinh đẹp. Cô ta muốn lấy một lá bùa dán trên miếu, nhưng không thể lấy ra được vì pháp lực quá mạnh. Thấy Thiên Mệnh Nhân, cô ta cảnh báo rằng chuyện ở đây đừng nên dây vào nếu không muốn chuốc vạ lây. Chú khỉ liền giúp gỡ lá bùa xuống, nhưng chẳng thấy có gì xảy ra cả. Tiếp tục tiến sâu vào bên trong, Thiên Mệnh Nhân đụng độ Hữu Thủ Trùng, một yêu quái hình dạng côn trùng nhưng gắn với một bàn tay. Tên tiếng Anh nó ghi là Buddha Right Hand, tức là tay phải của Phật, không biết là tay của vị Phật nào. Chuyện về nó kể rằng, một ngày nọ có đôi bàn tay khổng lồ rơi xuống bàn tơ động, ở ngay chỗ cái lưới nhện mà chú khỉ vừa rơi xuống. Nó ngay lập tức được đám yêu quái mang về, rồi Bách Nhãn Ma Quân mới mang 2 quả trứng tiên cấy vào đôi tay này. 10 năm sau, 2 con côn trùng nở ra từ trứng và dính liền với đôi tay, có khả năng phát độc rất mạnh. Bách Nhãn Ma Quân mới nói với Tử Chu Nhi, nữ chúa của bàn tơ động rằng, trước đây ở núi Tử Vân, tức là ngọn núi mà Tỳ Lam Bồ Tát mang hắn về giữa cổng sau khi bị Ngộ Không đánh bại, thì hắn có thử dùng trứng tiên này với một vài thứ khác nhưng không thành công. Nên giờ đây khi quả trứng nở ra độc trùng, hắn nhận ra là nó được ban cho hắn để tạo ra yêu quái, giúp bàn tơ lĩnh hùng mạnh. Câu chuyện này tiết lộ cho chúng ta nhiều điều. Đầu tiên là Bách Nhãn Ma Quân đã thoát ra khỏi sự quản thúc của Tỳ Lam Bồ Tát. Thứ hai là có thế lực nào đó trên trời đang âm thầm giúp hắn, cho hắn những quả trứng tiên. Và rất có thể một vị Phật nào đó đã bị mưu sát rồi bị chặt tay ném đôi tay xuống dưới này để Bách Nhãn Ma Quân sử dụng. Trước đây chúng ta cũng đã thấy điều tương tự với các yêu quái khác, chẳng hạn như Hắc Hùng Tinh nói rằng hắn được ai đó chỉ đạo, chứ một mình hắn làm sao mà dám làm thế. Cô nương xinh đẹp lại xuất hiện và giúp Thiên Mệnh Nhân đánh bại Hữu Thủ Trùng. Sau đó bảo rằng, đường ta đã mở cho ngươi, nhưng cứu người thì dễ, cứu mình khó, nên từ giờ thân ai nấy lo. Sau đó cô ta còn hỏi rằng, thế giới bên ngoài dãy núi này rốt cuộc là như thế nào? Dường như cô ta có một uẩn khúc nào đó trong lòng. Liệu có phải vì muốn rời khỏi bàn tơ động nên mới giúp Thiên Mệnh Nhân để từ đó tìm ra giải pháp cho mình? Có phải nàng ta là con nhện đã cứu chú khỉ ở lưới nhện chăng? Ngoài ra, lúc nãy mình có kể là có 2 bàn tay Phật nở ra 2 con côn trùng. Ban đầu chúng ở với nhau, nhưng sau đó bàn tay trái đi sâu vào trong để tu luyện, còn bàn tay phải thì bị chúng ta đánh chết. Sau này chúng ta sẽ gặp con trùng Ba Lý Cá Ba. Nó ngậm bàn tay trái của Phật ở trong miệng. Có khả năng con trùng nở ra từ bàn tay trái đã bị con ếch này ăn thịt. Đi sâu vào bên trong, Thiên Mệnh Nhân nhìn thấy Bát Giới đã bị cô nàng dung nhan mỹ miều thu phục bằng chiếc kim lúc nãy bắn vào người y. Bát Giới được dẫn vào bên trong, nơi có rất nhiều chị em nhện tinh khác đang chờ đợi. Dung mạo của họ phải gọi là sắc nước hương trời. Họ đang chuẩn bị cho một lễ thành thân, và Bát Giới chính là Tân Lang. Họ nói rằng y là Đức Lang Quân mà mẫu thân của họ ngày đêm trông ngóng. Ở đó cũng có nàng mỹ nhân tóc búi cao đã giúp Thiên Mệnh Nhân từ nãy đến giờ. Cô ấy chính là một trong số các yêu tinh nhện ở trong động này. Nàng nói rằng dù cho có cưới hắn thì họ cả đời cũng sẽ bị giam cầm ở đó mà thôi. Họ hóa ra đang muốn làm lễ thành thân cho Bát Giới với mẫu thân của họ, dù rằng Bát Giới ngày xưa đã khiến bà ta khổ sở. Họ rất phẫn nộ về điều đó, nhưng chuyện xảy ra từ khi họ còn chưa sinh ra nên họ không thể hiểu được. Cuối cùng, Tân Nương cũng bước ra. Đó là một bà lão với tóc bạc trắng cùng nụ cười hiền từ. Thiên Mệnh Nhân ngay lập tức đuổi theo, nhưng khi đến nơi thì có vẻ đã muộn. Trương Bát Giới không rõ đã động phong hay chưa, nhưng đôi mắt đỏ ngầu, bị thôi miên và lao vào tấn công Thiên Mệnh Nhân dữ dội. Trong lúc cố lấy lại tâm trí mình, Bát Giới bảo chú khỉ đừng lo cho y, hãy rời khỏi nơi này, rồi sau đó biến ảnh chạy đi mất. Thiên Mệnh Nhân không bỏ cuộc, tiếp tục đuổi theo. Lần này Bát Giới đã phát điên, không còn nương tay nữa, thậm chí biến hình thành một con heo rừng cực kỳ hung tợn. Nhưng khi giao chiến vẫn còn nhắc đến con suối ngày xưa, có lẽ ám chỉ đến suối Trà Cấu ngày trước đã tắm cùng các nữ yêu nhện. Sau khi đánh gục Bát Giới một lần nữa, Thiên Mệnh Nhân đưa kính chiếu yêu cho hắn soi. Lúc đó mặt thật của Trương Bát Giới hiện ra, một trang nam tử khôi ngô tuấn tú. Tâm trí của Bát Giới đã hết bị tác động,
chiếc trâm trong đầu y mới văng ra ngoài. Tuy nhiên, chưa kịp vui mừng thì đã bị các yêu nhện bắt đi một lần nữa. Thiên Mệnh Nhân không từ bỏ, tiếp tục đuổi theo. Đến nơi thì đã thấy bác giới nói chuyện với Tử Chu Nhi, mẫu thân của các yêu nhện. Hóa ra họ đã là vợ chồng từ cách đây rất lâu. Khi Tôn Ngộ Không định giết chết 7 chị em nhện tinh, bác giới đã nương tay cho Tử Chu Nhi, rồi từ đó hai người nên nghĩa phu thê. Nhưng sau khi các thầy trò rời đi, Tử Chu Nhi phải ăn thịt các chị em mình để sống. Bác giới đổ thừa cho Bách Nhãn Ma Quân, bởi vì chính hắn ham muốn ăn thịt Đường Tăng nên mới nhất thời hồ đồ. Sau khi quay trở lại, y đã dùng một thứ gì đó để kéo dài sinh mệnh cho Tử Chu Nhi. Có thể suy đoán rằng Bách Nhãn Ma Quân cũng giống như các yêu quái trước, hiện sở hữu một mảnh trong lục căn của Đại Thánh. Bác giới tưởng Tử Chu Nhi đang giữ thứ đó, nhưng bà ta nổi giận vì bác giới chỉ nghĩ đến Tôn Ngộ Không, cũng giống như năm xưa đã cùng với sư huynh của mình rời bỏ họ mà đi. Bác giới bực tức mắng Tử Chu Nhi rằng sao không ra suối mà xem lại dung mạo của mình như thế nào, già rồi mà vẫn còn mơ tưởng chuyện cưới Lan Quân để ân ái, thật là ghê tởm. Tử Chu Nhi trả lời rằng ta chỉ ngày ngày mong ngóng chàng, mong được động phòng để sau đó ăn thịt chàng để chữa căn bệnh của mình. Dường như bà ta đang mắc một căn bệnh nào đó. Lúc đó Tử Chu Nhi mới tiết lộ họ đã có với nhau một đứa con, đó chính là bé gái nhỏ mà chúng ta đã nghe nói tới. Nghe tới đó, bác giới phỉ nhổ vào hai mẹ con, bảo rằng nó không phải là con ta, khi đó ta đã quá mềm lòng và bị dụ dỗ. Đúng lúc đó, Thiên Mệnh Nhân xuất hiện, thế là Tử Chu Nhi hiện nguyên hình, lao vào tấn công. Sau khi đánh bại bà ta sẽ thu được Liên Lý Chi, một cái chân nhện, trong đó mô tả rằng mặc dù có vẻ ngoài cứng rắn, cô ấy lại nuôi dưỡng một trái tim mềm yếu, bị lừa dối trong ảo tưởng về tình yêu. Một bầy nhện hàng vạn con từ trong hang lao ra, Thiên Mệnh Nhân trong nỗ lực tháo chạy đã rơi xuống núi, may sao được cứu một lần nữa, có lẽ là từ nữ nhện xinh đẹp thanh tú kia. Tỉnh dậy đã thấy mình ở Hoàng Hoa Quán. Càng quét qua khắp Hoàng Hoa Quan, Thiên Mệnh Nhân đánh bại lũ tay chân của Bách Nhãn Ma Quân. Rồi ở đây, một đối thủ rất mạnh xuất hiện, chính là Hắc Thủ Đạo Nhân. Tên này vốn tu luyện trong chùa đã 100 năm, tuy nhiên mình có cảm giác thân thế của hắn có gì đó không đơn giản, nhưng chưa tìm được thêm manh mối. Hắn ta được Bách Nhãn Ma Quân tiếp cận, dụ dỗ về một phương cách tu luyện mới, và thế là hắn chui vào trong kén để trở thành vật thí nghiệm cho Bách Nhãn Ma Quân. Thiên Mệnh Nhân gặp hắn lần đầu ở bàn tơ động, khi phá kén khiến hắn phải chui ra, làm cho hắn không đạt được sự hoàn hảo. Sau khi bị đánh bại lần đầu tiên, bị chặt mất vài cánh tay sau lưng, hắn bám theo chú khỉ đến Hoàng Hoa Quan và thách đấu tiếp, nhưng lại bị đánh bại. Lúc đó hắn mới nhận ra là mình đã bị Bách Nhãn Ma Quân lừa, tu luyện và gắn thêm vài cánh tay chẳng được tích sự gì. Hắn rất tức giận nên bảo Thiên Mệnh Nhân rằng hai bên đấu với nhau bằng sức tu luyện của mình, rồi hắn sẽ chỉ cho cách để khắc chế được gã yêu quái rết kia. Sau khi cho hắn tọa nguyện, hắn tiết lộ rằng hãy đến núi Tử Vân để tìm một cái trâm, thứ đó có thể dùng để chống lại Bách Nhãn Ma Quân. Nói rồi hắn mở ra một con đường tắt để đến núi Tử Vân. Bạn nghe tên núi có quen không? Đó chính là nơi mà Ngộ Không đã tới để tìm Tỳ Lam Bồ Tát nhờ giúp đỡ. Vừa đến núi Tử Vân, Thiên Mệnh Nhân đã nghe tiếng khóc than của một người phụ nữ. Nhưng khi đến nơi thì hóa ra là một con rắn. Nó kể rằng chồng nó đã bị độc trùng giết hại. Bây giờ nó không thể vào đó để lấy xác chồng được nữa, nên nhờ Thiên Mệnh Nhân trừ hại con côn trùng này. Con rắn này có danh phận khá cao và cũng khá bí ẩn. Lát nữa sẽ giải thích thêm nha. Mục tiêu của nhiệm vụ này là độc địch Đại Vương, một con bò cạp đực. Chuyện của tên này rất vui. Hắn vốn là chồng của Tỳ Bà Tinh, yêu quái lợi hại nhất trong Tây Du Ký. Tỳ Bà Tinh là một con bò cạp ở Tây Thiên, nghe kinh Phật từ Phật Tổ Như Lai, rồi tu luyện cả hàng ngàn năm. Nó thậm chí còn dám chích vào tay của Phật Tổ mà ông ta không làm gì được. Sau đó nó trốn xuống núi độc, lập vương triều ở đó. Tỳ Bà Tinh được xem là yêu quái của dục vọng. Hình dạng người của nó vô cùng xinh đẹp, và nó cũng rèn luyện các kỹ năng phòng the đến mức cực đỉnh. Cùng với bản tính hoang dâm, nó có vô số bạn tình. Trong số đó, độc địch Đại Vương là kẻ được sủng ái nhất. Cả hai có với nhau 4 đứa con trai, nhưng lại không sinh ra được con gái. Chính vì thế mà độc địch Đại Vương bị thất sủng và phải trở về núi Tử Vân. Nghe có vẻ ngược với phong kiến thời xưa, khi phụ nữ không đẻ được con trai thì bị thất sủng. Ở đây là đàn ông không đẻ được con gái thì bị hắt hủi. Sau này, khi 4 thầy trò Đường Tăng đi qua Tây Lương Nữ Quốc, sát bên núi độc, Tỳ Bà Tinh đã bắt Đường Tăng, khiến cho Tôn Ngộ Không rất khổ sở. Đánh với con yêu quái này thì không lại bởi nó có độc vô cùng lợi hại. Thậm chí Quan Âm Bồ Tát cũng sợ nó. Cuối cùng đành phải mời Mão Nhật Tinh Quân, một trong nhị thập bát tú, có hình dạng gà trống tới để xử lý Tỳ Bà Tinh. Bởi vì gà khắc chế bò cạp nên Tỳ Bà Tinh đã bị mổ chết ngay lập tức.
Về phần độc địch đại vương, sau khi thấy vợ mình bị giết, hắn ráp tâm tìm cách trả thù Mão Nhật Tinh Quân. Hắn mang con trai đến bàn Tơ Lĩnh bởi vì nơi này đang trở nên hung mạnh. Mong muốn có được sự lợi hại từ độc của con bò cạp này, Bách Nhãn Ma Quân đã sắp xếp cho 4 đứa con trai của độc địch đại vương cưới các cô nàng nhện tinh để thêm khăng khít quan hệ. Tuy nhiên, nhận thấy bọn này quá là yếu kém, các cô nhện tìm cách từ chối khéo. Chị cả thì bảo là còn phải lo cho mẹ đang bị bệnh nặng. Chị hai thì thách cưới một số tiền lớn, mà gia đình bò cạp lại thất sủng chẳng có gì trong tay. Chị ba thì đòi một người biết thơ ca thi họa, trong khi mấy anh em bò cạp một chữ bẻ đôi còn không biết. Cuối cùng, chị Tư, tức là cô gái tóc búi cao, đã nói thẳng rằng bọn mày đến đây để đào mỏ nhà này, bọn mày chả có gì trong tay và bọn mày cũng chẳng có tài cán gì. Nếu có thì bọn mày đã không đến đây để ăn bám. Gia đình bọn mày từ cha đến con chỉ toàn đi bám váy phụ nữ. Thế là hai bên mất lòng nhau. Độc địch đại vương cả một đời bị thất sủng, buồn bã ngồi uống rượu cho qua ngày, cuối cùng bị thiên mệnh nhân tới đập chết. Rồi, tới giờ thì quay trở lại một chút với câu chuyện của cái anh chàng bị ném xuống bàn tơ động mà mình đã kể ở đầu game nha. Sau khi thoát ra được rồi trở về, anh ta chỉ muốn sống cuộc sống bình yên. Tuy nhiên lời đồn về việc anh ta sống sót ra khỏi hang ổ của yêu quái khiến cả làng tới nhờ anh ta dẫn họ vào đó tìm kho báu. Mặc dù anh ta không muốn đi, nhưng mẹ anh ta lại ép buộc phải giúp dân làng. Khi đến nơi thì lũ dân làng tranh cãi, mất đoàn kết, rồi bị cô nương tóc búi cao xuất hiện và tiêu diệt hết tất cả. Anh ta van xin, khiến cô ta thương tình tha cho, nhưng sỉ nhục một trận rồi bỏ đi. Gã đó không còn mặt mũi, lang thang khắp nơi rồi đến chỗ của Bách Nhãn Ma Quân. Ban đầu tưởng là mình đầu quân cho đạo sĩ, nhưng hóa ra là sống giữa một đám yêu quái. Anh ta tuyệt vọng rồi bị tẩy não và cuối cùng chấp nhận làm yêu quái. Bách Nhãn Ma Quân mới bảo anh ta muốn vậy thì hãy đi tìm một cái trứng tiên mà ăn vào, mà muốn tìm thì đến núi Tử Vân. Đó là lý do mà hắn ta đến nơi đó, cũng là chỗ hắn gặp thiên mệnh nhân. Danh xưng của hắn chính là Mỹ Đạo Nhân. Tên này vốn là thèm muốn trứng tiên, nhưng lại lừa thiên mệnh nhân, bảo rằng do huynh đệ của hắn đã ăn những quả trứng đó và bị ăn mất bên trong người, nên nhờ chúng ta đến kết liễu bọn này, tiền thể lấy vài quả trứng chưa nở bên trong người các sư huynh sư đệ đó, mang về cho hắn ta nghiên cứu. Kỳ thực thì những kẻ đó cũng bị Bách Nhãn Ma Quân lừa ăn trứng, rồi trở thành bọn yêu quái. Những con quái có đầu và cơ thể côn trùng nhưng tay chân người ở trong chương 4 chính là thuộc hạ của Bách Nhãn Ma Quân biến thành. Nói thêm về những quả trứng, chúng có nguồn gốc từ trùng tổng binh, và con này vốn là có nguồn gốc từ núi Côn Lôn, mảnh đất tiên giới. Các sinh vật ở trên đó thì kỳ lạ, đầy phép màu, nhưng chúng không phù hợp với hạ giới. Bất kỳ ai mang các sinh vật ở đây xuống trần gian, chúng đều sẽ trở thành yêu quái. Rồi một ngày, có 2 quả trứng tiên bị ném xuống trần gian bởi kẻ nào đó. Một quả thì mất tâm mất tích, quả còn lại nở ra trùng tổng binh. Con trùng này lại đẻ ra những quả trứng tiên khác, chính là loại mà Mỹ Đạo Nhân muốn tìm. Bất kỳ sinh vật nào ăn quả trứng này, nó sẽ ăn hết toàn bộ nội tạng bên trong cơ thể họ và biến họ thành yêu quái. Sau khi thiên mệnh nhân giúp Mỹ Đạo Nhân thu những quả trứng này, thì hắn trở mặt, đánh xử luôn chú khỉ để lập công với sư phụ của mình. Nhưng đánh làm sao được với người đã được định mệnh lựa chọn. Chỉ vài chiêu là hắn đã gục ngã. Cũng phải thôi, hắn xuất thân cũng chỉ là một tên dân làng yếu đuối. Không chấp nhận điều này, hắn ăn quả trứng và biến hình thành một trong những con yêu quái côn trùng mà thiên mệnh nhân vẫn thường hay đánh chết khi đến đây. Vậy nên sự hắn rất nhẹ nhàng. Khi hắn chết, bỗng nhiên con rắn màu đỏ lúc nãy xuất hiện, biến thành một cô gái có nhan sắc xinh đẹp đến mức có thể gọi là đài cát. Cô ta bảo rằng những kẻ phàm nhân này thật đáng thương, không biết tự lượng sức mình, chuốc lấy nỗi đau. Rồi cô ta lôi quả trứng trong người Mỹ Đạo Nhân ra, đưa cho thiên mệnh nhân, bảo rằng chú khỉ có tư chất khác người, sẽ không bị quả trứng này ảnh hưởng và có thể dùng nó để biến hình thành các loài côn trùng. Rồi cô ta chỉ về một nơi, bảo thiên mệnh nhân hãy đến đó, giải thoát cho kẻ đó khỏi thảm cảnh. Kẻ đó là ai? Chưa cần nhắc vội. Bạn còn nhớ thiên mệnh nhân từng giúp cô nương xinh đẹp tóc búi cao gỡ lá bùa trong bàn tơ động không? Nếu như chú khỉ tìm được đủ 4 lá bùa và gỡ nó xuống, lúc này sẽ bất ngờ đụng độ với Vương Linh Quang, một vị hộ pháp có thân phận cực cao. Chuyện về hắn sẽ được nói rõ trong phần cuối video. Vương Linh Quang giao chiến và định giết chết thiên mệnh nhân. Bỗng nhiên lúc này Hạc Tiên Sinh xuất hiện, bảo hãy ta chết cho hắn. Hạc Tiên Sinh nói, con khỉ hoang đã mấy kiếp vẫn không hiểu nhân tình, gây họa khắp nơi, làm rối loạn việc của trời, lại còn kéo theo một tiểu nữ không biết tự lượng sức mình. Vậy nên ông ta sẽ luyện tiểu nữ đó thành một viên kim đan. Nếu kiếp sau muốn tìm, có thể lên trời mà lấy. Hạc Tiên này thực chất là kẻ cao cấp nhất đứng sau mọi chuyện, nhưng thân thế và kế hoạch hãy để các chương sau nói kỹ hơn. Ở đây, tiểu nữ mà ông ta đang nhắc đến là cô nương áo xanh, nữ nhện tinh đã giúp đỡ thiên mệnh nhân suốt thời gian qua. Vốn những lá bùa đã trấn yểm họ bên trong bàn tơ động, giờ đây nó đã bị gỡ đi,
Cô nương kia có thể thỏa chí ngao du đất trời, nhưng lành ít dữ nhiều, lại phải để đến cuối video cùng đề cập luôn một thể. Cuối cùng, Thiên Mệnh Nhân đã lên đến đỉnh của Tử Vân Sơn, nhìn thấy điều khủng khiếp đang diễn ra ở đó. Một bọc trứng hôi thối đang được luyện hóa, và từ bên trong, sinh vật khổng lồ được gọi là Hối Nguyệt Ma Quân đục thủng bọc chui ra. Nó ngửa cổ lên trời tru lên, nghe giống như tiếng gáy, và thiên địa rung động, càn khôn chuyển dời. Đây là ai ư? Bạn còn nhớ trong chương 3, Can Kim Long vì muốn tìm một vị huynh đệ mất tích nên mới tới bữa tiệc của Hoàng Mi lão quái không? Vị huynh đệ đó chính là Hối Nguyệt Ma Quân này đây. Nhưng danh tính thật sự thì còn bi thảm hơn. Đây chính là Mão Nhật Tinh Quân, con trai của Tỳ Lam Bồ Tát. Vì một sự phản bội nào đó, Mão Nhật Tinh Quân đã được trao vào tay Bách Nhãn Ma Quân, kẻ vốn là bề tôi của mẹ anh ta, nhưng giờ đã tự do và nắm trong tay một căn khí của Đại Thánh, cùng với Tú Hoa Châm, thứ mà vốn Tỳ Lam Bồ Tát đã dùng để khắc chế hắn. Bách Nhãn Ma Quân dùng Tú Hoa Châm rạch cổ họng của Mão Nhật Tinh Quân, khiến cho vị tên tú này không thể gáy được nữa. Rồi sau đó dùng trứng tiên đặt vào cơ thể của anh ta. Có khả năng quả trứng này là một trong 2 quả rơi xuống từ Côn Lôn mà khi nãy mình đã kể. Kẻ trao những quả trứng đó vào tay Bách Nhãn Ma Quân chính là Hạc Tiên Sinh, và ông ta có thể cũng là kẻ đã phản bội và gài bẫy Mão Nhật Tinh Quân để đưa cho con rết tinh. Bởi vì Hạc Tiên Sinh ngay lập tức đã tìm một thần tiên mới thay thế vào vị trí của Mão Nhật Tinh Quân trong nhị thập bát tú. Như vậy, ông ta đã lường tính hết mọi chuyện. Nói tóm lại, Hạc Tiên Sinh là kẻ đứng sau mọi chuyện. Y đã trao căn khí cho các yêu quái, biến chúng trở thành thế lực hùng mạnh giam giữ các căn khí này, ngăn không để Tôn Ngộ Không tái sinh. Sau khi Hối Nguyệt Ma Quân bị Thiên Mệnh Nhân đánh bại, nữ nhân rắn xinh đẹp xuất hiện, khóc than cho anh ta. Vậy cô nương này là ai? Tên cô ấy là Hồng Y, có lẽ là ám chỉ bộ áo đỏ thôi. Nhưng cô tự nhận mình đến từ Lê Sơn và nhận rằng có quen biết với mẫu thân của Mão Nhật Tinh Quân. Điều này cho chúng ta suy đoán rằng cô ta chính là Lê Sơn Lão Mẫu. Bạn có nhớ rằng ngày xưa, Lê Sơn Lão Mẫu đã chỉ đường cho Đại Thánh tìm nơi ở của Tỳ Lam Bồ Tát không? Bà ấy lúc đó đã giả dạng thành một quá phụ đang khóc chồng mình, chứ không dám tự ra mặt. Lúc nãy chúng ta cũng thấy con rắn khóc than chồng, giống hệt như ngày xưa. Mà thực ra là nó giả bộ chứ chả có chồng nào ở đây hết. Có lẽ nó muốn gợi lại ký ức ngày xưa của Đại Thánh trong căn khí, hoặc có thể là bên trong chính Thiên Mệnh Nhân. Vậy nên, mình đoán con rắn này chính là Lê Sơn Lão Mẫu. Tuy nhiên trong câu chuyện của Hồng Y, nó nói rằng cô ta chỉ lớn hơn Mão Nhật Tinh Quân một chút, nên cũng có thể cô ta là con gái của Lê Sơn Lão Mẫu. Vậy còn Tỳ Lam Bồ Tát ở đâu khi con trai mình mắc nạn như vậy? Bạn còn nhớ ở phần trước đã nhắc đến một đôi tay Phật bị ném xuống bàn cơ động và bị cấy trứng vào để trở thành yêu quái không? Sau khi nhặt được lại chúng, mô tả có ghi rằng đây là bàn tay từng hái hoa sen trên dòng nước trong vắt, mà Bồ Tát thì thường liên quan đến hoa sen. Mình suy đoán rằng có thể Tỳ Lam Bồ Tát cũng đã bị Hạc Tiên Sinh úp sọt, chặt đứt đôi tay vứt xuống cho Bách Nhãn Ma Quân luyện hóa. Hồng Y cô nương giúp cho Thiên Mệnh Nhân khôi phục lại sức mạnh của Tú Hoa Trâm. Với nó, có thể dùng để khắc chế sức mạnh của con rết tinh kia. Bây giờ chỉ còn quay lại hỏi tội nó mà thôi. Trở về Hoàng Hoa Quan, lúc này Tử Chu Nhi và các con đã đến để khóc than với Bách Nhãn Ma Quân. Hắn trách móc rằng tại sao đã trao cho cây trâm, căn khí mà vẫn thất bại. Tử Chu Nhi nói rằng bà ta không nỡ ra tay với Trư Bát Giới. Bách Nhãn Ma Quân liền thu lấy căn khí của Đại Thánh bên trong người Tử Chu Nhi, hấp thụ luôn cả bà ta vào trong người. Hắn bảo rằng chỉ cần hấp thu hết tất cả căn khí sẽ đủ sức để thoát ra khỏi sự kiềm kẹp của Côn Lôn, tự do tác oai tác quái. Hành động tàn nhẫn đó của hắn khiến các tỷ muội nhện vô cùng căm hận, liền biến hình và cùng với Thiên Mệnh Nhân giao chiến với Bách Nhãn Ma Quân. Bị Thiên Mệnh Nhân dồn vào đường cùng, Bách Nhãn Ma Quân lại dùng độc dược cũ của mình, nhưng vô ích bởi Thiên Mệnh Nhân đã có Tú Hoa Trâm hóa giải. Cuối cùng hắn bị đánh chết và Tử Chu Nhi bị đẩy ra khỏi người hắn. Bà ta vốn chỉ được duy trì sinh mệnh bằng căn khí của Đại Thánh, giờ đây khi đã mất đi thì gần như không còn sức sống. Các yêu nhện quay quần bên mẹ mình, chỉ thiếu mỗi người con thứ tư, không biết giờ đang lưu lạc phương nào. Bát Giới lúc này mới xuất hiện, nhưng chỉ đứng từ xa, ánh mắt buồn bã, ngay cả đến gần để chạm vào con gái của mình cũng không dám. Cuối cùng y quay lưng bỏ đi. Tử Chu Nhi có lẽ đã hiểu ra điều gì đó, nở nụ cười mãn nguyện, bảo rằng chàng vẫn như xưa, thật ngốc nghếch. Căn khí của Đại Thánh đã thoát ra từ bên trong cơ thể của Bách Nhãn Ma Quân. Nó có hình dạng của một bông sen.
câu chuyện nào đang ẩn giấu bên trong nó. Ba chương đầu của hát thần thoại Ngộ Không tập trung vào các chủ đề chuyên biệt và các manh mối trong chương đó, từ vai trò, động cơ của các nhân vật đến mô tả trong cốt truyện từng con creep hay boss để tạo ra một câu chuyện tổng thể, phục vụ cho một triết lý chung rất tuyệt vời. Thế nhưng ở chương 4, game có lẽ bắt đầu quay trở lại phục vụ cho mạch truyện chính đã mở ra từ đầu. Đó là lý giải xem vì sao Tề Thiên Đại Thánh Tôn Ngộ Không lại bị thiên đình hãm hại. Chương 4 lý giải khá nhiều thứ liên quan đến âm mưu phía sau. Do đó một nửa câu chuyện là thiết lập để cho chương 5 và chương 6, rồi một nửa còn lại để cho câu chuyện tình của Trư Bát Giới và Tử Chu Nhi. Để cho dễ hiểu, mình sẽ kể lại một chút về câu chuyện của Trư Bát Giới trong hắc thần thoại Ngộ Không. Vì một lý do nào đó, anh ta bị Vương Linh Quang, tức là hộ pháp có cánh và ở trên cổ là một bàn tay thay vì một cái đầu, tố cáo với Ngọc Đế. Điều này được mô tả trong cốt truyện như thế nào? Vốn là một vị tướng có tiền đồ, nhưng chỉ vì một lời tố cáo của Vương Linh Quang mà Thiên Bồng Nguyên Soái chẳng mấy chốc đã bị mất chức. Sau đó, Thiên Bồng Nguyên Soái tái sinh thành một con heo. Những diễn biến tiếp theo thì chúng ta đã quen thuộc trong Tây Du Ký, cho đến khi anh ta trở thành đồ đệ của Tam Tạng và được đặt tên là Trư Bát Giới, rồi họ cùng đi đến bàn cơ động trong chuyến hành trình đến Tây Thiên. Ở đây, Bát Giới xuống tắm cùng bầy yêu tinh nhện và nhận ra người quen trong đó chính là Tử Chu Nhi. Cô chính là hằng Nga tên trời đã hóa thành yêu nhện khi xuống trần gian. Bạn có còn nhớ chi tiết ở đoạn trước nói về việc các sinh vật trên tiên giới nếu xuống hạ giới sẽ hóa thành yêu quái không? Điển hình là những quả trứng tiên. Trong cốt truyện có đoạn một tiên nữ nói về các sinh vật ở Côn Lôn như thế này: chúng sinh ở tiên giới, uống nước tiên giới, ăn trăm loại thảo dược. Cho dù ngươi mang chúng xuống hạ giới, chúng cũng sẽ mất đi hình dạng hiện tại. Thần thông của chúng cũng vô dụng. Tốt nhất không nên mang đi. Nếu chúng biến hình, chúng ta không thể đoán trước được chúng sẽ gây ra tai họa gì. Điều đó cũng lý giải cho việc vì sao Tử Chu Nhi khi xuống trần gian lại trở thành nhện tinh. Khi nhận ra người quen, Bát Giới đã biến thành một con cá trê chui vào dưới chân của Tử Chu Nhi. Đó là một cuộc tình chóng vánh của hai người. Sau đó, các yêu nhện giao chiến với 4 thầy trò. Ngộ Không tấn công đạo sĩ, trong khi Bát Giới được giao nhiệm vụ tiêu diệt lũ nhện. Y đã giết chết 6 con, nhưng tha chết cho Tử Chu Nhi. Điều này là phóng tác của Game Science, bởi vì trong nguyên tác thì Ngộ Không đã đánh chết 7 con. Bát Giới, Sa Tăng, Tam Tạng lúc đó đều bị trúng độc nên đâu có làm được gì đâu. Sau khi được tha chết, Tử Chu Nhi buộc phải ăn thịt các chị em của mình để giữ mạng sống. Ngày đêm chờ Trư Bát Giới trở lại để có một lễ thành thân thực sự. Đó là câu chuyện của hai người này. Bây giờ chúng ta sẽ lý giải đoạn video ở cuối chương 4. Nội dung của nó chắc các bạn cũng đã xem nát rồi. Thiên Bồng Nguyên Soái đuổi theo một tiên nữ, thấy cô ấy ở bên một nam nhân khác, và rồi Thiên Bồng Nguyên Soái rơi xuống trần gian, biến thành một con lợn. Ở đó, anh ta gặp Tử Chu Nhi, và phần còn lại là chuyện tình của họ. Ban đầu, mình bị cuốn vào việc lý giải xem đôi nam nữ này là ai, và hãy xem những manh mối mình suy luận ra nào. Đầu tiên là về tiên nữ. Rất nhiều người cho rằng đó là Thái Âm Tinh Quân. Tuy nhiên, chắc chắn một điều là trong cốt truyện, không có chỗ nào khẳng định cô ấy là Thái Âm Tinh Quân cả. Nếu có thì đã không có sự bàn tán như thế này. Mình có tham khảo cả Reddit và các trang mạng của Trung Quốc thì đều không có nguồn nào xác nhận. Thêm nữa, trong thần đồ của Trư Bát Giới có một đoạn như thế này. Vương mẫu ra hiệu cho Thái Âm Quân. Thái Âm Quân vỗ tay một cái. Một đội tiên nữ hàng Nga mặc áo lụa trắng, nhẹ nhàng bước vào giữa bữa tiệc. Trong bản tiếng Anh thì Thái Âm Quân được dịch là Lord of Lunar, tức là chúa tể mặt trăng, và ghi rõ là clap of his hand, vỗ đôi tay của ông ấy. Như vậy, trong game này, Thái Âm Tinh Quân là nam giới chứ không phải nữ. Cần biết rằng bản tiếng Anh này do chính Game Science viết ra, nên chắc chắn không có chuyện nhầm lẫn hay dịch sai nào ở đây. Tức là chúng ta hoàn toàn có thể loại bỏ giả thiết tiên nữ đó là Thái Âm Tinh Quân. Trong khi đó, một đoạn khác mô tả như thế này. Những tiên nữ ấy chia nhau theo vị trí bên bờ giao trì. Nàng thì tấu nhạc, nàng thì ca sướng, nàng lại uyển chuyển múa lượn. Trong số đó có một tiên nữ dẫn đầu, váy trắng tóc bạc, vũ điệu mềm mại, dung nhan diễm lệ xuất chúng. Có lẽ tiên nữ đó là người được nhắc đến ở đoạn này. Đó là một tiên nữ trong đội múa, một người rất nổi bật và được gọi là Hằng Nga. Tất cả tiên nữ ở cung Quảng Hàn đều được gọi là Hằng Nga. Bởi vì nổi bật với vẻ xuất thần và dung nhan diễm lệ, nên Thiên Bồng Nguyên Soái bị hấp hồn cũng là điều dễ hiểu. Tiếp đến, người con trai kia là ai? Lại có suy đoán đó là Ngọc Đế, nhưng một lần nữa không hề có manh mối nào cả. Suy đoán này dựa trên việc nhân vật nam có quyền lực lớn
nên chỉ cần dùng một ánh nhìn là đã đẩy Thiên Bồng Nguyên Soái xuống hạ giới. Nhưng để phục vụ cho suy đoán đó, lại có thêm giả thiết là Ngọc Đế đang ngoại tình, mà điều này một lần nữa lại không có cơ sở. Đâu có gì chứng tỏ họ đang lén lút ngoại tình đâu nào. Hai người đó đang hẹn hò một cách đường đường chính chính mà. Vậy đó là Vương Linh Quang chăng? Vị hộ pháp này quyền lực chỉ sau Ngọc Đế. Ông ta được lòng Ngọc Đế đến mức người cai quản thiên đình đã biến đầu ông ta thành cánh tay phải của mình, ám chỉ mọi việc Vương Linh Quang làm đều chính là Ngọc Đế nhúng tay vào. Người quyền lực như vậy thì hẳn là tiên nữ sẽ muốn làm thân rồi. Nhưng miêu tả nói rằng hình dạng khi là con người của Vương Linh Quang không được đẹp mã như Thiên Bồng Nguyên Soái, mà trong hình ảnh này thì người con trai rõ ràng là ăn đứt Thiên Bồng Nguyên Soái còn gì. Như vậy mình cho rằng đây cũng không phải là Vương Linh Quang. Trong câu chuyện của Vương Linh Quang có đoạn như thế này: dù Vương Linh Quang chẳng kết giao với ai, nhưng trong thiên cung có một vị lão thần tiên bối phận cực cao. Ngoài Ngọc Đế ra, ông ta cũng có đôi chút giao tình với tiên nhân ấy. Có phải vị thần tiên được nhắc đến chính là người con trai bí ẩn này không? Vì họ có thân tình với nhau nên người con trai đó đã nhờ Vương Linh Quang tố Thiên Bồng Nguyên Soái với Ngọc Hoàng chăng? Nhưng mà cái vị lão thần tiên đó, theo mình, chính là Hạc tiên nhân. Như chúng ta cũng đã thấy là họ đi chung với nhau. Vương Linh Quang danh phận rất cao, vậy mà còn phải nghe lời của Hạc tiên nhân, nên rõ ràng cho thấy Hạc có bối phận cực cao rồi. Mà cái ông Hạc này, các manh mối cho thấy ông ta chính là Thái Thượng Lão Quân. Vụ này đợi các chương sau mình sẽ phân tích kỹ hơn. Nhưng chẳng lẽ Thái Thượng Lão Quân lại cãi Lão Hoàng Đồng để tình tự với một tiên nữ sao? Nghe có vẻ rất là khiên cưỡng cho cái giả thuyết này. Sau khi suy nghĩ kỹ, mình cho rằng mọi thứ có lẽ đang bị làm quá lên. Chúng ta chẳng cần phải đặt trọng tâm vào những chi tiết nhỏ để lý giải nó. Chẳng hạn như hai người bọn họ có ánh hào quang, hay là họ chỉ cần nhìn đã đẩy Thiên Bồng Nguyên Soái xuống hạ giới. Nếu muốn lý giải thì cũng không có gì là chắc chắn cả. Mình cho rằng đây là một video âm nhạc có nhiều chi tiết ẩn dụ, với một câu chuyện tình yêu rất bình thường mà có lẽ ai trong chúng ta cũng đã từng trải qua. Hãy xem và cảm nhận nó một cách bình dị như những gì trái tim chúng ta hiểu về tình yêu. Tử Chu Nhi gặp được Thiên Bồng Nguyên Soái. Cô nghĩ rằng đó là chân ái của cuộc đời mình. Nhưng trái tim của Thiên Bồng Nguyên Soái khi đó đang đuổi theo vẻ đẹp yêu kiều của tiên nữ kia. Anh ta theo đuổi cô ấy, nhưng hóa ra tiên nữ đó đã có bến đỗ rồi. Một người thanh mai trúc mã, một người hợp với cô ấy. Trái tim họ không yêu đơn phương mà họ dành cho nhau, một tình yêu trọn vẹn xuất phát từ cả hai phía. Trong giây phút đó, Thiên Bồng Nguyên Soái sụp đổ, chìm trong nỗi đau khổ, và hình ảnh này có lẽ là ẩn dụ để nói rằng tình yêu của họ đã đẩy Thiên Bồng Nguyên Soái xuống hố sâu tuyệt vọng. Trong nguyên tác, Trư Bắc Giới từng nói về mình như thế này: nhờ có thần lực lớn, Đường Ngọc Đế phong làm Thiên Bồng Nguyên Soái, tiếp quản 8 vạn thiên binh, chỉ vì uống say trêu chọc Hằng Nga, còn làm sập cung đấu ngưu, ăn linh chi của Vương Mẫu. Ngọc Hoàng đích thân hạ chỉ đày ta xuống hạ giới. Như vậy Trư Bắc Giới bị đày xuống trần gian không chỉ vì trêu chọc Hằng Nga mà còn thêm 2 tội khác nữa. Trong đoạn MV, nếu để ý sẽ thấy cảnh Thiên Bồng Nguyên Soái bệ rạc sau cơn say rượu. Mình cho là nguyên tác vẫn được giữ lại. Sau khi thất tình, anh ta chìm trong rượu chè, rồi sinh quậy phá, từ đó bị giáng chức. Nếu xem kỹ, bạn sẽ thấy cảnh cuối của Trư Bắc Giới là đang tua ngược lại, cho thấy cuộc đời anh ta đã bắt đầu lạc lối sau khi đánh mất trái tim của mình cho mối duyên không thành. Trong cơn tuyệt vọng, Bắc Giới nhớ đến cô tiên nữ bé nhỏ mình đã tình cờ gặp gỡ, nghĩ rằng đó là cứu cánh cho cuộc đời mình. Trong nỗi đau ái tình, người ta sẽ muốn tìm một ai đó để quên đi hình bóng cũ. Như bạn đã thấy, khi Bắc Giới rơi vào tuyệt vọng, hình ảnh người con gái kia trong trái tim anh ta tan nát, nhưng Tử Chu Nhi thì vẫn còn lại đó. Chính hình bóng của cô ấy là thứ mà Bắc Giới bám víu, như lời hát cất lên: khoảnh khắc ấy, ta đã yêu hết những gì của nàng. Anh ta đuổi theo một cô gái giống như Tử Chu Nhi, nghĩ rằng đó chính là cô. Nhưng chờ anh ta đã là một con yêu quái, không ai chấp nhận thân phận đó cả. Bắc Giới giờ chỉ còn là kẻ bị hắt hủi, bị ruồng bỏ. Để rồi khi họ gặp nhau, một mối ân tình trong chốc lát đã nảy sinh. Tử Chu Nhi không ruồng rẫy Bắc Giới, trái lại còn sẵn sàng chấp nhận anh ta. Đó chính là tình yêu thực sự. Hình ảnh họ hóa hình thành yêu quái đã nói lên rằng khi ở với nhau, họ chẳng có gì phải giấu giếm, họ thực sự được sống với chính mình. Lúc đó lời hát chính là sự đồng điệu của hai tâm hồn hòa làm một, chỉ dành cho một khoảnh khắc đó thôi. Có nàng, chàng bên cạnh, đường đời thảnh thơi không âu lo. Đó là khúc Độ Tử Uyên, khúc hát cho đôi uyên ương màu tím. Nhưng khoảnh khắc đó sớm qua, họ lại đi hai con đường khác nhau và tâm trí họ không còn đồng điệu. Với Bắc Giới, dòng thời gian của anh ta quay ngược lại, trở về ngày xưa khi còn ở thiên giới. Lời bài hát thật là sâu sắc: lãng quên là vết bẩn mới tinh. Sự lãng quên là những gì của quá khứ, nhưng nó như một vết bẩn mới, lúc nào cũng khiến người ta chú ý đến. Bắc Giới vẫn luyến tiếc tình yêu mà anh ta đã trao cho tiên nữ kia.
anh ta không thể quên nó được. Trong khi đó, với Tự Chu Nhi, ký ức chỉ là điều cũ kỹ. Cô không cần nhớ về quá khứ, dòng thời gian của cô hướng về tương lai, nơi cô từ một tiên nữ ngây thơ dần trở thành yêu nhện đáng sợ. Nhưng đối với Tự Chu Nhi, đó là quãng thời gian đáng để sống. Một người yêu đơn phương, họ luôn bám víu lấy khoảnh khắc ngọt ngào mà đối phương đã trao cho mình, để lấy đó làm hy vọng. Cô nâng niu khoảnh khắc cả hai bên nhau, nghĩ rằng Bắc Giới cũng yêu mình. Chính hy vọng vào tình yêu đó đã giúp cô sống trọn vẹn 500 năm, chờ đợi một ngày người mình yêu quay trở lại. Giống như câu hát, năm tháng qua, trăng vẫn như xưa, giản đơn mà bền lâu mãi. Dù bản thân thay đổi như thế nào, Tự Chu Nhi vẫn chỉ để mỗi một kiểu tóc, hy vọng Bắc Giới sẽ nhận ra mình. Nhưng họ như hai người dưng ngược lối, chỉ thuộc về nhau trong một khoảnh khắc ngắn ngủi rồi lại chia xa. Người con gái hát rằng, kiếp sau nếu gặp lại, xin hãy quay đầu. Nhưng người con trai hát rằng, có duyên nhưng không phận, kiếp sau xin đừng ngoái lại. Người ta luôn nói rằng, yêu là khổ, nhưng không phải vậy. Yêu chỉ khổ khi một trong hai người không yêu người còn lại mà thôi. Tự Chu Nhi yêu Bắc Giới yêu tiên nữ tóc trắng, tiên nữ yêu người con trai của mình. Cứ như thế mãi không hết khổ. Tình yêu là câu chuyện của trái tim, không ai điều khiển được trái tim của mình cả. Thế nên, khi yêu, người ta thường phải đau khổ. Khi đau khổ, họ tìm đến với Phật. Trương Bắc Giới có yêu Tự Chu Nhi không? Nếu có, vì sao anh ta lại bỏ cô ấy để đi thỉnh kinh? Phải chăng anh ta nghĩ rằng, vướng vào lưới tình rồi thì thật khó buông bỏ, nó khiến anh ta không thể một lòng hướng Phật chăng? Mình nhớ lại bộ phim Tây Du Ký, mối tình ngoại truyện của Châu Tinh Trì. Một người làm sao có thể dành thứ tình yêu quảng đại cho chúng sinh nếu như không thể học được cách yêu những thứ bình dị bên cạnh mình, yêu những người mình yêu thương. Có lẽ Bắc Giới vẫn chưa hiểu được điều đó, nên dù cho tới xứ Phật, anh ta cũng chỉ được phong tịnh đàn sứ giả mà thôi. Yêu không phải là tội lỗi, nó là rung động của con tim, là bản chất tự nhiên của con người. Chối bỏ tình yêu là chối bỏ chính bản thân mình. Nếu không yêu mình, làm sao yêu được ai khác? Bên dưới sự nóng nảy của Bắc Giới là một trái tim yếu đuối, cố gắng tỏ ra bất cần, tỏ ra đáng ghét để phỉ nhổ lại chính cuộc đời, để khịa bất cứ thứ gì mình nhìn thấy. Tự Chu Nhi biết như vậy, nên khi gặp lại, cô đã mỉm cười mà bảo rằng, chàng thật là ngốc. Ngốc vì cứ phải che giấu chính mình, che giấu sự đau khổ và cả tình yêu của mình. Nhiều người nghĩ rằng Tự Chu Nhi chọn làm nhện vì cô nghe lầm hai từ lợn và nhện do cách phát âm tiếng Trung Quốc của hai từ này giống nhau. Nhưng mình không thấy chi tiết nào thể hiện rằng Tự Chu Nhi được quyền chọn hình dạng yêu quái khi xuống trần gian cả. Mình nghĩ đây là một chi tiết cài cắm thú vị của nhà làm game. Ở Trung Quốc có câu thành ngữ cổ là nam cày, nữ dệt, ám chỉ một gia đình kiểu mẫu là như vậy. Người chồng đi cày cấy, còn người vợ thì dệt lụa. Vũ khí của Trư Bắc Giới rất giống một công cụ làm nông, đó là chiếc bô cào. Còn hình dạng nhện của Tự Chu Nhi là để dệt tơ. Có lẽ nó thầm khẳng định rằng Trư Bắc Giới có tình yêu dành cho Tự Chu Nhi trong lòng mình, và họ là một gia đình thực sự. Cái tên Trư Bắc Giới ám chỉ đến ngũ huân, 5 loại gia vị cấm với người tu hành, và tam yếm, 3 loại sinh vật không được ăn thịt. Điều đó thật là mâu thuẫn. Bắc Giới là con heo ham ăn, nhưng lại phải kiêng những thứ thuộc về thức ăn. Cũng giống như câu chuyện của anh ta, phải cưỡng lại ham muốn trở về với Tự Chu Nhi vì sợ phạm vào giới luật của Phật. Nhưng cũng có thể anh ta lo rằng mình sẽ làm liên lụy đến cô ấy và những đứa con, khi hành trình trả thù cùng thiên mệnh nhân có vẻ lành ít dữ nhiều chăng? Cuối cùng, hãy dành một chút thời gian để nói về cô nàng yêu nhện áo xanh, tóc búi cao, người đã giúp thiên mệnh nhân rất nhiều ở bàn tự động. Chắc các bạn cũng đoán rằng cô ấy có vẻ có cảm tình với thiên mệnh nhân. Trong phân đoạn đầu tiên, khi cả hai nói chuyện với nhau, hai cái lồng đèn ở trên cao đã kêu là đại hỷ, đại hỷ. Đây là từ thường dùng cho đám cưới của người Trung Quốc, ám chỉ rằng có lẽ hai người này có duyên số với nhau, và những gì xảy ra trong game đã chứng minh điều đó rất rõ. Thêm nữa, tính cách của Tôn Ngộ Không và cô gái này khá là giống nhau, thích ngao du sơn thủy, tiêu dao tự tại, nên bảo họ làm tri kỷ cũng khá là hợp lý. Tuy nhiên, cho tới khi gặp Tự Chu Nhi, chúng ta không còn thấy cô ấy ở đâu nữa. Dường như đã có chuyện không lành xảy ra. Như đã nói, nếu gỡ được 4 lá bùa, bàn tự động sẽ được giải phóng khỏi sự giam cầm của Hạc Tiên Sinh. Tuy nhiên khi đến chỗ lá bùa thứ tư, chúng ta sẽ nghe thấy tiếng kêu rất lớn của cô ấy. Mà ngay ở vị trí này là chỗ của Hạc Tiên Nhân, nên có lẽ lúc đó cô gái này đã bị bắt rồi. Sau khi xong nhiệm vụ 4 lá bùa, chúng ta sẽ nhận được một achievement nói rằng cô ấy sẽ không bao giờ có thể cùng ngắm thế giới với anh ta. Nghe có vẻ thật là đáng buồn, phải không nào? Nhưng mình đoán là nữ nhện này vẫn chưa chết đâu. Như đã nói, Hạc Tiên Nhân định luyện cô ta thành một viên linh đan và bảo rằng nếu kiếp sau muốn lấy thì lên trời mà lấy. Điều này có lẽ ám chỉ rằng Hạc Tiên Nhân tự tin thiên mệnh nhân sẽ bị giết chết nên mới có kiếp sau.
nó cũng hé lộ rằng có thể game sẽ có DLC hoặc phần 2. Mặc dù hiện tại Game Science chưa tiết lộ bất kỳ điều gì, nhưng khả năng game có phần mới là khá cao với doanh thu rất khả quan như vậy. Vâng, cuối cùng thì video về chương 4 của mình cũng đã xong. Hy vọng các bạn hài lòng với nó. Một câu chuyện tình thật sự cảm động. Mình cũng muốn gửi lời cảm ơn tới tất cả những bạn đã donate hỗ trợ mình. Với số tiền đó, mình đã có thể mua một cái mic mới để thu âm tốt hơn. Hy vọng các video sau chất lượng âm thanh sẽ được cải thiện. Kênh mình hiện đang trong giai đoạn phát triển, rất cần sự ủng hộ của các bạn, nên mong rằng sẽ có nhiều lượt like, share và đăng ký kênh trong thời gian tới. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo. Bye bye! Hành trình tìm lại lục căn của Đại Thánh quả thật rất chông gai, nhưng cũng đã chiêm nghiệm ra một số bài học quý giá. Chúng ta cũng đã đi đến cuối của cuộc hành trình, lần này là tới Hỏa Diệm Sơn để gặp lại người bạn cũ của Tôn Ngộ Không, đó là Ngưu Ma Vương. Nhưng giờ đây, nơi này không còn giống như xưa nữa, những người cũ cũng đã khác nhiều rồi và nhiều bí mật đen tối hơn đang được chôn giấu ở đây. Xuyên suốt quãng thời gian làm nội dung cho Hắc Thần Thoại, Ngộ Không, mình cũng đã dần dần hiểu được ý nghĩa tổng quan của tựa game này, những gì mà nhà sản xuất muốn truyền tải đến chúng ta. Nhưng chưa cần đề cập đến vội, mình cần thêm thời gian để sắp xếp mọi thứ hợp lý và chiêm nghiệm lại xem nó đã thực sự đúng hay chưa. Chương 5 này cực kỳ quan trọng trong việc nhìn thấu chân tướng của mọi thứ, động cơ của các nhân vật và nắm bắt được những thứ dây mơ rễ má đang liên kết và ràng buộc lên câu chuyện tổng thể. Vậy thì còn chờ gì nữa nào? Hãy cùng mình đến với chương 5 của Hắc Thần Thoại, Ngộ Không thôi. Vừa bước vào chương 5, chúng ta đã thấy Bát Giới và Thiên Mệnh Nhân hùng hục lao tới một vùng núi đá đen xám, đầy tro tàn. Đó là Hôi Tẩn Lâm, nghĩa là khu rừng bị cháy thành tro bụi. Nơi này nằm dưới chân của Hỏa Diệm Sơn, đích đến cuối cùng của Thiên Mệnh Nhân, nơi đang giữ căn khí cuối cùng của Đại Thánh. Những kẻ địch ở đây vốn là quỷ sứ được gọi lên từ 18 tầng địa ngục để canh phòng nơi này. Với chúng thì đây chỉ như một kỳ nghỉ phép, bởi những tầng địa ngục của chúng ghê rợn hơn rất nhiều, với những hình phạt vô cùng thê thảm. Nhưng cũng có thằng quỷ trầm trồ khen ở Hỏa Diệm Sơn này hoành tráng không khác gì tầng địa ngục của nó, liền bị bọn còn lại khinh và không thèm chơi chung. Vốn bọn quỷ không thể bị giết, chúng liền hóa thành tro tàn bay về địa ngục. Lão Trư sớn xác liền chạy lên trước, bỏ Thiên Mệnh Nhân ở lại. Đi sâu vào bên trong, sẽ thấy nơi này rất loạn lạc. Bọn quỷ lại đánh nhau với những cánh quân của Ngưu Ma Vương, không rõ lý do vì sao lại như vậy. Đi một đoạn, Thiên Mệnh Nhân ngay lập tức đụng độ với Hạo Phú Lực Sĩ, một trong những tay chân thân cận của Ngưu Ma Vương, chỉ huy quân binh của ông ta. Câu chuyện của Hạo Phú Lực Sĩ có chia sẻ một chút về điều kỳ lạ với chủ tướng của họ. Một ngày nọ, khi ông ta và Ngưu Ma Vương đang bàn chuyện thì thấy một thiếu niên da đỏ bước vào. Ngưu Ma Vương giới thiệu Hạo Phú Lực Sĩ cho thanh niên da đỏ kia, nói rằng đây sẽ là tướng đắc lực dưới quyền con. Thiếu niên cười nói: "Tốt lắm, nếu phụ thân tin tưởng ngươi chắc chắn là người ta giỏi. Tương lai ta lên làm đại vương, ngươi cũng sẽ theo ta làm đại tướng." Ngưu Ma Vương vỗ tay cười lớn: "Có chí khí, sau này núi rừng này sẽ nhờ con giữ gìn." Thiếu niên da đỏ suy nghĩ một lúc, nói rằng: "Phụ thân, hay cha giao cả vật ấy cho con cất giữ đi." Lúc này Ngưu Ma Vương sắc mặt trầm xuống, không đáp lời. Thiếu niên nói: "Phụ vương đã có thể giao cả núi rừng cho con, còn nó chẳng qua chỉ là một vật ngoài thân, sao lại bận tâm? Huống hồ từ khi người có nó thì ngày càng tiêu tụy, mẫu thân rất lo lắng." Ngưu Ma Vương khoát tay: "Chuyện này đừng nhắc nữa." Thiếu niên đó trong lòng vô cùng khó hiểu, nhưng cuối cùng không muốn làm trái ý phụ thân, đành buồn bã rời đi. Câu chuyện này hé lộ nhiều điều. Thiếu niên da đỏ kia chắc chắn là Hồng Hà Nhi, con của Thiết Phiến công chúa. Mình sẽ giới thiệu nhanh về nhân vật này trong nguyên tác. Tại hồi 40 trong Tây Du Ký, sau khi Đường Tăng bị yêu quái bắt đi, Tôn Ngộ Không mới gọi Sơn Thần thổ địa đến hỏi và biết được yêu quái là con trai của Ngưu Ma Vương và Thiết Phiến công chúa, tên là Hồng Hà Nhi. Nó đã tu tại Hỏa Diệm Sơn 300 năm nên luyện được tam muội chân hỏa, ngọn lửa mà nước thương không thể nào dập tắt được. Lửa này chỉ có ở trong lò bát quái của Thái Thượng Lão Quân. Còn vì sao Hồng Hà Nhi luyện được nó thì đoạn sau sẽ rõ. Vốn trước khi đại náo thiên cung, Tôn Ngộ Không có kết huynh đệ với Ngưu Ma Vương cùng với 5 yêu quái khác, mà Ngưu Ma Vương được tôn là đại sư huynh, nên lần này Tôn Ngộ Không nghĩ rằng sẽ dễ dàng thương lượng với con trai của sư huynh mình. Nhưng hóa ra Hồng Hà Nhi là một đứa trẻ ngỗ ngược, không nghe lời ai cả. Nó chỉ có vóc dáng của một đứa trẻ 8 tuổi, nhưng thực chất đã 300 tuổi. Nghĩa là tới dòng thời gian của game thì nó đã 800 tuổi rồi. Hồng Hà Nhi đã dùng tam muội chân hỏa đánh cho Tôn Ngộ Không tan tác. Thậm chí nó còn dám giả dạng thành Quan Âm Bồ Tát để lừa Trư Bát Giới, mà đó vốn là một tội nặng. Sau này Quan Âm Bồ Tát đã dùng nước cam lộ để dập tắt tam muội chân hỏa và thu phục được Hồng Hà Nhi về làm đệ tử của mình. Qua câu chuyện của Hạo Phủ Lực Sĩ,
Chúng ta có thể đoán rằng Hồng Hà Nhi đã rời khỏi nơi của Quan Âm để trở về Hỏa Diệm Sơn. Vì sao như vậy thì vẫn chưa rõ, nhưng có vẻ như cậu ta không hẳn là đứa trẻ ngỗ ngược khi xưa nữa. Trái lại còn quan tâm và yêu thương Ngưu Ma Vương, người được xem là phụ thân của cậu ta. Nhưng Ngưu Ma Vương đang bị kiệt quệ vì một điều gì đó không thể chia sẻ với bất kỳ ai. Sau khi bị Thiên Mệnh Nhân đánh bại thì Hạo Phủ Lực Sĩ bảo rằng do đánh nhau với đám âm minh quỷ quái kia nên đầu óc bị mất tỉnh táo. May mà không gây hại gì cho Thiên Mệnh Nhân. Điều này chứng tỏ rằng quân của Ngưu Ma Vương cũng không phải bọn ngu si và thù hận với nhân vật chính. Ngoài ra hắn còn nói rằng những gì mà Thiên Mệnh Nhân đang tìm kiếm, Ngưu Ma Vương biết rất rõ. Cũng trên chiến trường này, Thiên Mệnh Nhân sẽ đụng độ với những cỗ chiến xa biết phun lửa, và chúng đại diện cho 5 yếu tố của ngũ hành. Chi tiết này cũng có trong nguyên tác. Chúng là xe của Hồng Hà Nhi và được mô tả như sau: ngùn ngục lửa bốc lên, bừng bừng cuồn cuộn khắp trăm miền, khác nào xe lửa lăn vùng vụt, lả tả tro tàn múa dưới trên. 5 cỗ xe kia hợp ngũ hành sinh hóa lửa kia thành, sinh hóa đều do hỏa, cháy khắp không gian vạn vật vinh. Yêu ma biết phép hô tam muội, trấn giữ bốn phương để nhớt danh. Vốn là hồi xưa khi Hồng Hà Nhi được tặng 5 cỗ xe đại diện cho kim mộc thủy hỏa thổ, chúng đi kèm với lời khuyên Hồng Hà Nhi nên dùng tam muội chân hỏa để luyện ngũ tạng, bao gồm can, tâm, tỳ, phế, thận. Mỗi tạng là một nguyên tố tương sinh lẫn nhau. Đã có hỏa rồi sẽ sinh thổ, thổ sinh kim, kim sinh thủy, thủy sinh mộc và mộc sinh hỏa. Và như thế chỉ cần có hỏa là có thể luyện hóa được ngũ tạng. Nhưng Hồng Hà Nhi nghịch ngợm quá nên đốt cả 5 cỗ xe cháy bừng lên. Ngưu Ma Vương thấy vậy còn khuyến khích, thế là Hồng Hà Nhi mang những cỗ xe này đi cùng mình rèn luyện và đánh trận. Hạo Phủ Lực Sĩ bảo rằng những cỗ chiến xa ngăn cản con đường đi lên Hỏa Diệm Sơn, và đồng thời bọn quỷ âm binh cũng xuất hiện với những chiếc xe này. Hẳn là có điều gì đó mờ ám nên nhờ Thiên Mệnh Nhân phá hủy hết 5 chiến xa đó. Trước khi đi tiếp, chúng ta lại một lần nữa quay trở lại với nguyên tác để hiểu được chuyện gì đã xảy ra trước đây ở nơi này. Vì sao nó bị tàn phá kinh khủng như vậy? Nguyên là khi đó 4 thầy trò đang đi mà trời bỗng nhiên nóng nực dù đang là mùa thu. Ghé hỏi thì mới biết phía trước chính là Hỏa Diệm Sơn, nơi có ngọn lửa bao phủ khắp núi, cháy lan hơn 800 dặm, không thứ gì đến gần được, chứ chưa nói là vượt qua nó. Xui sao, Hỏa Diệm Sơn lại nằm vắt ngang qua con đường tới Tây Thiên. Hỏi thăm tiếp thì mới biết, dân ở xứ này cứ 10 năm lại sắm lễ vật mang tới động Ba Tiêu để cúng. Cúng xong sẽ được Tiên Thiết Phiến giúp đũa lửa làm mưa. Nghe vậy, Ngộ Không cưỡi mây tới đó, mới biết Tiên Thiết Phiến hóa ra là bà La Sát, hay còn được gọi là Thiết Phiến công chúa, vợ của Ngưu Ma Vương. Bà ta có quạt ba tiêu, quạt một cái thì lửa tắt, quạt 2 cái thì gọi gió, quạt 3 cái thì mưa tuôn. Nhưng muốn mượn quạt cũng khó lắm, vì trước đây Ngộ Không đã lỡ gây chuyện với Hồng Hà Nhi, con của bà La Sát. Dù vậy, vẫn phải cố mà xin cho được. Bà La Sát vừa nghe rằng Ngộ Không tới mượn quạt thì đùng đùng nổi giận, mặc giáp xách binh khí ra hỏi tội Tôn Ngộ Không: tại sao mà dám làm hại con tao? Ngộ Không mới lém lỉnh nói rằng do Hồng Hà Nhi bắt sư phụ định ăn thịt, may mà có Quan Âm Bồ Tát cứu giúp, sao còn nhận Hồng Hà Nhi làm đệ tử. Chị dâu không trả ơn cho tôi, lại còn trách móc lão Tôn. Thiết Phiến mới nói rằng con tao tuy không sao, nhưng ngàn năm ly biệt, biết khi nào gặp lại. Ngộ Không bảo chuyện ấy khó chi, bây giờ chị cho tôi mượn quạt tôi dập lửa, rồi tôi cưỡi mây đến gặp Quan Âm mang con chị về cho mẹ con đoàn tụ, rồi trả quạt cho chị luôn. Thiết Phiến liền bảo trước hết đưa đầu ra cho tao chém vài cái cho hả giận. Ngộ Không liền ngay lập tức đưa đầu ra, chém bao nhiêu cái cũng chẳng hề gì. Thấy vậy, Thiết Phiến thất kinh bỏ chạy. Ngộ Không kéo lại đòi quạt, nhưng bà ta liền móc quạt ra phẩy một cái khiến Ngộ Không bay mất luôn. Ngộ Không kháng cự thế nào cũng không lại, cuối cùng rơi xuống núi Tiểu Tu Di. Đây chính là núi Linh Cát Bồ Tát ở, gần bên Hoàng Phong Lĩnh. Thế vậy, Ngộ Không liền vào gặp Linh Cát Bồ Tát để nhờ vả. Linh Cát mới cho biết, cây quạt ba tiêu vốn là từ đỉnh núi Côn Lôn, từ thời khai thiên lập địa, uy lực vô song. Tuy nhiên, có bảo vật của Phật tổ Như Lai có thể trị được nó. Đó là cây gậy Phi Long và viên Định Phong Châu, hai thứ đã từng dùng để trị Hoàng Phong Quái. Không biết các bạn còn nhớ không? Thế là hành giả một lần nữa mượn Định Phong Châu mang về. Trở về động Ba Tiêu, Ngộ Không mới hỏi mượn quạt lần nữa. La Sát đùng đùng tức giận, quạt liền 3-4 cái mà Ngộ Không vẫn trơ ra. Chị ta sợ quá, đóng cửa động rồi lấy trà uống cho hạ hỏa. Ngộ Không biến thành con bồ hóng chui vào bên trong, nhân tiện đó mới bay vào trong chén trà rồi tọt vào bụng La Sát. Một lần nữa sử dụng chiêu thức này, Ngộ Không đã làm cho La Sát phải ôm bụng đau đớn, cuối cùng chấp nhận cho mượn quạt. Cầm quạt trở về, tưởng là đã xong, nhưng khi Ngộ Không bay tới Hỏa Diệm Sơn, càng quạt thì lửa càng cháy to hơn. Hóa ra bà La Sát đã tráo quạt ba tiêu thành một cây quạt giả, nó chỉ làm cho lửa lớn lên thôi. Đúng lúc đó thì thổ địa đi tới, tiết lộ cho Ngộ Không là muốn lấy được quạt ba tiêu thật phải tìm Ngưu Ma Vương. Ngộ Không nghi ngờ đại sư huynh của mình là người nổi lửa trên núi để bắt người cúng tế, nhưng hóa ra không phải. Kỳ thực năm xưa khi đại náo thiên cung, Ngộ Không đã đạp đổ lò bát quái của Thái Thượng Lão Quân.
lửa từ đó rơi xuống hạ giới mới thành Hỏa Diệm Sơn. Thổ địa đây cũng chính là đạo sĩ trông coi lò bát quái, vì không hoàn thành nhiệm vụ nên bị Thái Thượng Lão Quân phạt xuống đây. Rồi thổ địa kể tiếp là Ngưu Ma Vương 2 năm qua đã bỏ vợ, đi đến núi Tích Lôi để cưới vợ bé. Vốn ở đó có con hồ ly tinh, sinh ra Ngọc Diện công chúa xinh đẹp. Ngưu Ma Vương ưng quá, thế là lập phu thê rồi ở đó luôn. Ngộ Không bay tới núi Tích Vân, thấy Ngọc Diện xinh đẹp nhưng không biết danh tính nên mới giả vờ hỏi thăm, rồi lừa rằng mình được Thiết Phiến cử qua rước Ngưu Ma Vương về. Ngọc Diện liền tức giận chửi ba cả rằng 2 năm qua đã gửi bao nhiêu là ngọc ngà châu báu, gấm vóc lụa là, không thiếu thứ gì, cho ăn ngập mặt rồi mà vẫn đòi chồng về nữa. Ngộ Không mới giả vờ mình là người được Thiết Phiến cử qua đánh ghen, nói là mày đem của cải ra mua chồng tao à. Nói rồi cầm gậy đuổi. Ngọc Diện cố sống cố chết chạy về khóc với Ngưu Ma Vương. Ngưu Ma Vương xót vợ trẻ bị trêu ghẹo mới xách binh khí ra. Thấy Tôn Ngộ Không liền đùng đùng nổi giận, hỏi tội làm hại Hồng Hà Nhi giống như bà La Sát, rồi còn bảo rằng ái thiếp của bằng hữu chớ nên đụng vào. Ngươi dám cả gan rượt ái thiếp của ta chạy bán sống bán chết. Nay tới đây mượn quạt chắc chắn cũng vì bà cả nhà ta không cho, nên ngươi cũng đã sỉ nhục bà ấy rồi. Bây giờ đánh với ta 3 hiệp, thắng được thì ta cho mượn quạt, thua là ta đập chết. Hai bên đánh nhau cả 100 hiệp mà vẫn bất phân thắng bại. Đúng lúc đó thì có người tới rủ Ngưu Ma Vương đi nhậu. Y thế vậy mới bảo thôi không đánh nữa, rồi sửa soạn quần áo đi ăn tiệc. Nhân dịp đó, Ngộ Không biến hình giả làm Ngưu Ma Vương, quay lại Động Ba Tiêu tìm Thiết Phiến công chúa. Vợ cả thấy vậy mừng lắm, vào kể lể chuyện Ngộ Không mượn quạt. Ngộ Không mới giả đò hỏi han, cuối cùng lấy được cây quạt thật, cười chọc ghẹo Thiết Phiến rồi bay về. Ngưu Ma Vương sau khi biết chuyện liền đuổi theo, biến hình thành bát giới để gạt Ngộ Không, lấy lại quạt. Hai bên tiếp tục đánh nhau một trận tưng bừng mà vẫn không phân thắng bại. Rồi bát giới và thổ địa cũng tới trợ chiến, bảo rằng 4 thầy trò đi thỉnh kinh có trời Phật tri độ. Cứ sao Ngưu Ma Vương lại ngăn cản, đừng trách sao trời phạt. Ngưu Ma Vương nói rằng cái tội nó dám đùa giỡn vợ ta, đánh đuổi ái thiếp của ta phải phân thây nó ra mới hả giận. Bị áp đảo, Ngưu Ma Vương chạy về động. Ngộ Không tới đập phá động. Lần này hai bên huynh đệ tương tàn, đánh không nể mặt nhau, quyết sống chết một phen. Trong một trận kinh đảo Giang Sơn, Ngộ Không được thêm các chư thần trên trời xuống hỗ trợ, đánh được Ngưu Ma Vương bỏ chạy về Động Ba Tiêu. Trong khi đó, bát giới và thổ địa đến núi Tích Lôi, đánh chết Ngọc Diện công chúa cùng với lũ tiểu yêu. Ngưu Ma Vương giao chiến với Ngộ Không vài trăm hiệp, rồi lại đánh với cả bát giới, thổ địa và các chư thần khác. Cuối cùng đánh không lại bỏ chạy thì bị Phật tổ sai các kim cang bao vây bốn phía. Rồi Phật tổ còn liên hệ với Ngọc Đế nhờ trợ giúp. Ngọc Đế cử Lý Thiên Vương, Na Tra cùng với cự linh thần xuống. Ngưu Ma Vương đương cự với cả bầy đàn địch thủ, cuối cùng phải chịu thua. Hai vợ chồng đành giao quạt ra cho Tôn Ngộ Không mang về dập lửa. Ngưu Ma Vương bị Na Tra thu phục mang về cõi Phật. La Sát thì bị buộc phải giúp Ngộ Không dập lửa trên Hỏa Diệm Sơn cho tắt hẳn, rồi được trả quạt mang về. Trong này được kể rằng La Sát cũng đã tu thành chánh quả. Kiếp nạn này thật sự rất dài, mình đã cố kể vắn tắt mà vẫn còn dài. Ngoài ra bên trong nó có khá nhiều câu chuyện mà mình cảm thấy rất nhiều điều để chiêm nghiệm. Thế nên hãy để đến cuối video chúng ta cùng hàn huyên tâm sự. Quay trở lại với game, Thiên Mệnh Nhân trong lúc đi tìm diệt các chiến xa, đối đầu với Thạch Phụ. Con này khá thú vị nè. Vốn gốc gác nó là ở chương 2, Hoàng Phong lĩnh. Các bạn còn nhớ lúc đó mình kể về con Thạch Tiên Phong canh giữ cho Hoàng Phong lạ quái không? Con đó được sinh ra bởi Thạch Phụ và Thạch Mẫu. Con này chính là Thạch Phụ. Nhưng mà tại sao nó lại ở đây? Và vì sao nó cầm trên tay bộ xương người đó? Chuyện là ở Hoàng Phong lĩnh có một cô gái bị cha mẹ ép cưới một kẻ nào đó để nhận của hồi môn nên mới bỏ trốn lên trên núi. Sau đó cô xin ở lại với con Thạch Phụ này, nấu ăn cho bọn quái đá ăn. Rồi một ngày cả làng phát hiện được, kéo lên nhục mạ, chửi bới thậm tệ, còn dọa sẽ gọi đạo sĩ tới tiêu trừ mấy con quái đá này nếu như không chịu về làng mà cưới người đã đến ước. Cô gái vì không muốn làm hại đến lũ quái đá, cuối cùng quyết định bỏ trốn trong đêm. Không may cô trượt chân ngã xuống vách đá và chết. Bọn quái đá khóc thương cho cô. Rồi Thạch Phụ quyết định mang cô đến Hỏa Diệm Sơn nhờ Thiết Phiến công chúa cứu sống lại. Nhưng Thiết Phiến bảo rằng không thể được, nếu sống lại cũng chỉ là một thây ma, không còn là chính cô ấy trước kia. Thế là con Thạch Phụ này cứ ngồi ở đây chờ đợi Thiết Phiến suy nghĩ lại. Trong lúc đó con của nó thì lên đường đi tìm cha và đi lạc đến Hoa Quả Sơn. Còn vợ nó ở nhà thì bị thổ địa của Hoàng Phong lĩnh hãm hại, tìm cách hút tinh khí trong người nên bị trọng thương và chỉ nằm một chỗ, rồi bị Thiên Mệnh Nhân đánh chết. Nói tóm lại, cả nhà này bị diệt bởi cùng một con khỉ. Sau khi tiêu diệt chiến xa thứ hai, Thiên Mệnh Nhân nghe tiếng kêu cứu và phát hiện ra một con hồ ly bị trói trên cây. Nó bảo bên trong núi có chuyện chẳng lành, chỉ một mình nó thoát ra được, nhưng tới đây thì bị bắt trói lại. Vừa dứt lời, hai con đại quái đã xuất hiện. Đó là Cấp Như Hỏa và Khoái Như Phong. Một con lửa, một con gió thổi cho lửa to lên. Bọn chúng vốn là hai tên côn đồ độc ác, cướp bóc tàn bạo không từ thủ đoạn nào, rồi sau đó bị chém đầu. Nhưng một kẻ trong đó có biết những thuật tà ma, vì thế hắn đã tru ếm để cả hai không bị chết,
Mà khi bị chặt đầu thì hai cái đầu này bay vào trong núi, rồi trở thành hai con yêu quái này. Bọn chúng nhắc đến việc chúng đang phục vụ cho một đại vương nào đó, không biết có phải là Ngưu Ma Vương hay không. Sau khi đánh bại hai tên yêu quái và cứu mạng con cáo, hóa ra nó là Hồi Ly Tinh. Nó hóa thành một cô gái xinh đẹp. Cùng lúc đó bát giới cũng xuất hiện. Con yêu quái tự nhận là con gái của Đại Lực Vương, tức là Ngưu Ma Vương, tên là Bình Bình. Bát giới tưởng rằng nó nói dối, định dùng bồ cào đánh chết. Nhưng Bình Bình tố cáo rằng chính bát giới đã giết chết mẹ mình. Đó là Ngọc Diện công chúa, vợ lẽ của Ngưu Ma Vương. Cô kể rằng sau khi mẹ chết, Thiết Phiến công chúa nhận cô làm con nuôi. Rồi sau đó Hồng Hài Nhi cũng trở về. Thế là cả gia đình 4 người đoàn tụ. Cuộc sống của họ quây quần bên nhau rất hạnh phúc. Cho đến một ngày, bỗng nhiên Hồng Hài Nhi thay đổi tính cách, triệu hồi những thuộc hạ cũ của mình ở Hỏa Vân Động về, rồi bắt nhốt phụ thân và mẫu thân. Bình Bình mới trốn thoát được ra ngoài để đi tìm cứu viện, nhưng bị thuộc hạ của Hồng Hài Nhi đuổi theo bắt lại. Bát giới tỏ ra nghi ngờ, bởi Ngưu Ma Vương thần thông quảng đại, một mình địch lại biết bao nhiêu người. Thiết Phiến công chúa cũng có bảo bối lợi hại, làm sao có thể bị bắt giam dễ dàng như vậy. Bình Bình cho rằng vì cả hai người thương con, không nỡ làm hại Hồng Hài Nhi. Đúng lúc đó, có tiếng rống trong ngọn núi xa xăm vọng lại, như giọng của Ngưu Ma Vương. Bát giới liền lên trước thám thính, không quên để lại cho Thiên Mệnh Nhân một con trùng để phòng thân. Bình Bình hóa thành một con cáo dẫn đường cho Thiên Mệnh Nhân đi vào trong núi. Trên đường đi không quên dò hỏi về Trư Bát Giới, nói rằng vẫn còn nuôi mối hận vì Bát Giới đã giết mẹ mình. Cô dẫn Thiên Mệnh Nhân vào Đan Táo Cốc, rồi bảo đi tìm một cao nhân khác trở về giúp. Đi sâu vào bên trong núi, chúng ta sẽ thấy rất nhiều loại yêu quái lửa khác nhau. Mỗi con trong số đó đều có một câu chuyện thú vị bên lề, nhưng nó không liên quan đến cốt truyện chính nên mình xin phép không đề cập ở đây. Các bạn nhớ tìm đọc sẽ thấy hay hơn. Ngoài ra, ở đây còn có một loài khỉ có cánh, biết bay. Bọn chúng vốn là khỉ ở Hoa Quả Sơn. Sau đó vì bị thiên đình cử quân xuống thảm sát, chúng đã đi với con Xích Khao Mã Hầu đi lánh nạn. Chúng tìm tới Hỏa Diệm Sơn và xin Ngưu Ma Vương cho tá túc. Mặc dù rất hận Tôn Ngộ Không, nhưng ông ta vẫn cho chúng ở lại đó. Rồi bọn khỉ bị một trận dịch bệnh. Con Xích Khao Mã Hầu đã ra lệnh ném những con bị mắc bệnh xuống dưới vực, chính là cái chỗ này đây. Bọn khỉ bị bệnh sau đó được thổ địa Hỏa Diệm Sơn cứu. Chúng đã mọc những đôi cánh trên lưng, hậu quả từ dịch bệnh này. Còn con Xích Khao Mã Hầu thì bị bầy khỉ còn lại đuổi đi. Nó chạy đến Tiểu Lôi Âm Tự mà chúng ta đã biết ở chương 3. Khi đánh với nó, chúng ta để ý sẽ thấy nó cũng có đôi cánh đen, chứng tỏ rằng con khỉ này cũng đã bị mắc bệnh, nhưng mà nó giấu. Đi vào bên trong, Thiên Mệnh Nhân lại gặp bộ đôi trùng khác là Vụ Lý Vân và Vân Lý Vụ. Thực ra nói hai con thì cũng không đúng, vốn là có 4 con yêu quái, trong đó 3 con ma thì ráp tâm chiếm đoạt chỗ của Hạo Sơn Thần. Chúng đánh nhau một trận tơi bời, và trong lúc đó Hồng Hài Nhi vừa xem vừa cười. Chúng liền quay qua rút giận lên Hồng Hài Nhi, lao vào đánh tay 4 với cậu bé. Cả 4 tên khiến cho Hồng Hài Nhi phải dùng đến Tam Bụi Chân Hỏa, sau đó thu phục chúng về dưới trướng mình, đặt tên là Vân Lý Vụ và Vụ Lý Vân. Trong số các loài yêu ma quỷ quái ở đây, một số là âm binh được gọi lên từ địa phủ, một số chính là người bảo hộ của Thiết Phiến công chúa. Như những kẻ có làn da đỏ này, chúng chính là loài quỷ La Sát. Tìm hiểu về chúng một chút, trong văn hóa Ấn Độ thì La Sát là một loài quỷ hình người, đen như nhỏ nồi, cơ thể to như một quả đồi. Đó là La Sát nam, còn La Sát nữ thì giống như một người phụ nữ xinh đẹp, đầy sức quyến rũ. Chúng chuyên ăn thịt uống máu loài người. Trong Tây Du Ký, Thiết Phiến công chúa chính là một nữ quỷ La Sát. Tuy nhiên như mình đã kể, cô ấy không phải kẻ độc ác. Vốn là Thiết Phiến đã theo đạo Phật từ quê nhà của mình ở phía bên kia Tây Hải. Sau đó cô ấy tìm được các La Sát sống ở biển với đặc điểm kỳ lạ khác hẳn với loài của cô. Dù họ đáng sợ, nhưng cô đã thu phục các La Sát này về với mình, cho họ đeo những chiếc mặt nạ để tránh gây sợ hãi bởi gương mặt đáng sợ. Sau này vương quốc La Sát sụp đổ, Thiết Phiến tìm đến Hỏa Diệm Sơn, các La Sát này cũng đi theo cô đến tận đây. Có 2 loài La Sát ở đây là La Sát biển, to khổng lồ, và các hậu duệ của chúng nhỏ hơn bình thường. Tuy vậy, chúng đều dũng cảm và trung thành với Thiết Phiến công chúa. Khi đến gần cung điện, Thiên Mệnh Nhân liền dùng con trùng của Bát Giới để do thám. Nghe thấy Bình Bình và mẫu thân đang cãi nhau bên trong. Bình Bình muốn mượn quạt ba tiêu của Thiết Phiến để dập lửa cứu phụ thân, nhưng Thiết Phiến từ chối. Ngược lại, cô tỏ ra bất mãn với Ngưu Ma Vương. Cô còn kết tội tất cả đang muốn cô tức chết, để Bình Bình và Hồng Hài Nhi có thể tiêu diêu khoái lạc với nhau ở nơi này. Thiết Phiến cho rằng Bình Bình chỉ muốn lừa lấy quà của mẫu thân để mang cho đứa con bất hiếu đã giam cầm cô mà thôi. Bình Bình thì vẫn một lòng hiếu thuận với phụ thân và mẫu thân, nhưng sau cùng Thiết Phiến vẫn quyết không nhượng bộ. Ở đó còn có cả thổ địa của Hỏa Diệm Sơn. Người như mình đã kể ở trước là đạo sĩ trông coi lò bát quái, nhưng đã để cho đại thánh làm đổ nên bị đuổi xuống hạ giới.
Nhưng một điều khác cũng cần biết, đó là Thiết Phiến cùng với thổ địa trước kia cùng là đệ tử của Thái Thượng Lão Quân. Chiếc quạt ba tiêu của Thiết Phiến là do được Thái Thượng ban cho để quạt lò bát quái. Sau này khi thổ địa bị đày xuống dưới này, Thiết Phiến tình nguyện đi cùng xuống đây giúp đỡ hắn. Nhưng sau đó cô được Thái Thượng Lão Quân sắp xếp cho thành thân với Ngưu Ma Vương. Rồi đến kiếp nạn của 4 thầy trò ở Hỏa Diệm Sơn, cũng chính thổ địa nhiệt tình mang quân binh đến hỗ trợ Tôn Ngộ Không đánh Ngưu Ma Vương. Có thể thấy rằng trong việc này đã có bàn tay của Thái Thượng Lão Quân sắp xếp mọi việc, không chỉ kiểm soát Thiết Phiến mà cả thổ địa. Nhưng thật ra là thổ địa nhiệt tình với việc đánh Ngưu Ma Vương còn có một lý do khác. Y đã yêu Thiết Phiến từ khi còn ở chung trên thiên đình. Giờ đây Y nhận ra rằng Thiên Mệnh Nhân đến đây để lấy căn khí của Đại Thánh, và lục căn không phải là pháp bảo để tu luyện thần thông, mà là thứ để hồi sinh Tôn Ngộ Không. Ngưu Ma Vương được giao trong giữ căn khí chỉ như một vật chứa, một thứ để rèn luyện cho Thiên Mệnh Nhân mà thôi. Trước khi nơi này bị phá hoại hết, thổ địa cầu xin Thiết Phiến hãy trốn đi cùng Y đến một nơi khác. Y gần như đã sắp xếp kỹ càng cho tất cả những thứ này, bởi những tên âm binh từ địa ngục được gọi lên vốn là do thổ địa. Hắn muốn rót dầu vào lửa để Hỏa Diệm Sơn sớm tiêu tan, khi đó Y có thể cùng Thiết Phiến du hí nơi miền cực lạc. Vốn đích thân đi mời thổ địa đến nơi này để khuyên mẹ nuôi cho mượn quạt, nhưng không ngờ hắn lại giở trò hai mặt hèn hạ như vậy. Bình Bình rất tức giận, cô liền bị thổ địa đuổi đi mất. Nhưng Y không thể ngờ rằng người ngồi tình tự với Y lại không phải là Thiết Phiến thật sự, đó chính là bát giới giả hình mà thôi. Vốn ngày xưa cùng nhau đến hang ổ hồ ly của Ngọc Diện công chúa để tàn sát, nên có lẽ bát giới cũng nắm được tâm tư của thổ địa. Những lời nói vừa qua của bát giới cũng chỉ là để thổ địa lộ ra âm mưu thật của mình. Thổ địa dùng nước vô căn từ đâu xuất cung trên thiên đình để tạo ra ảo cảnh. Y triệu gọi âm binh tấn công bát giới và Thiên Mệnh Nhân, nhưng không hiệu quả. Y lại gọi lên âm dương ngư, một con thủy quái hung tợn, nó nuốt luôn bát giới vào bụng. Tuy vậy, khi thấy Thiên Mệnh Nhân đánh chết cả quái ngư, thổ địa liền tắt ảo cảnh rồi bỏ chạy. Sau khi trở lại thực tại, Thiên Mệnh Nhân tiếp tục đi tìm và đánh bại 4 chiến xa của Hồng Hà Nhi. Chiến xa cuối cùng đã đánh cho hào phủ lực sĩ gần đất xa trời. Trong hơi thở cuối cùng, ông ta chỉ cho Thiên Mệnh Nhân con đường ẩn giấu để đi tìm bí mật của Hồng Hà Nhi, từ đó đánh bại hắn ta. Khu vực bí mật đó chính là Bích Thủy Động. Khi vào đây, Thiên Mệnh Nhân đụng độ với Hưng Hồng Hiên và Hiên Hồng Hưng, tên độc đau cả mồm. Bọn này vốn là quỷ dạ xoa, giả dạng làm người để đi lừa con người rồi ăn thịt họ. Nhưng trong một lần lừa đảo, chúng đụng độ với Thiết Phiến và bị cô ta thu phục, sau đó dẫn về đây để làm người canh giữ. Bọn dạ xoa này, nữ cũng như nam, không có ngực và cứ cởi trần ra như vậy. Đánh bại xong cặp nam nữ dạ xoa này, đi sâu vào bên trong, Thiên Mệnh Nhân lại tiếp tục phải chiến đấu với Bích Thủy Kim Tinh Thú. Những ghi chép của con thú này đã tiết lộ thêm nhiều sự thật bất ngờ. Sau khi Hồng Hà Nhi biết được bí mật về thân thế của mình, ngày nào cũng gào thét đòi trả thù. Không nỡ để cho con trai gặp nguy hiểm, Ngưu Ma Vương đã nhốt cậu ta lại và cho Bích Thủy Kim Tinh Thú canh giữ. Thế nhưng Hồng Hà Nhi đã trốn ra, bắt buộc con thú này phải đánh hạ và làm cậu ta bị thương. Nhìn thấy vậy, lo sợ con trai gặp nguy hiểm, Ngưu Ma Vương phải đả thương Bích Thủy Thú. Nhưng không ngờ Hồng Hà Nhi chỉ giả vờ bị thương mà thôi. Nó ngay lập tức chớp lấy cơ hội, giam cầm chính Ngưu Ma Vương và thoát ra bên ngoài. Khi đánh bại Bích Thủy Kim Tinh Thú, một khung cảnh quá khứ chợt hiện ra. Nó cho thấy Thiết Phiến vừa hạ sinh Hồng Hà Nhi, một đứa trẻ có 2 chiếc sừng trên đầu. Cô nói rằng sư phụ vì muốn nó ra đời mà khiến cô chịu biết bao đau đớn. Thổ địa lúc này đang bế Hồng Hà Nhi, bảo đó là lệnh của sư phụ, làm sao có thể cãi được. Hơn nữa, Thiết Phiến đã uống nước sông Tử Mẫu ngay trước mặt sư phụ. Nếu bạn chưa biết thì sông Tử Mẫu nằm ở Tây Lương Nữ Quốc, nơi chỉ toàn là phụ nữ. Chỉ cần uống nước sông này là có thể mang thai mà không cần phải nếm trải men say tình ái. Như vậy Thiết Phiến đã uống nước này để có thể mang thai Hồng Hà Nhi. Cô than thở rằng Ngưu Ma Vương biết rõ cô buộc phải uống, nhưng cũng không cảm thông mà từ đó bỏ nhà đi theo vợ lẽ. Mặc dù vậy, danh tính và âm mưu phía sau đứa trẻ đó rất quan trọng, thế nên cả hai người bọn họ phải giấu kín nếu không muốn gia đình gặp đại họa. Thổ địa nói rằng khi đứa trẻ này lớn lên, nó sẽ là chứng cứ cho những món nợ máu ở Linh Sơn. Với tất cả những bí mật đó, giờ đây là lúc trở lại tìm Hồng Hà Nhi. Nó sẽ là mảnh ghép cuối cùng để biết được chuyện gì đã xảy ra tại Hỏa Diệm Sơn này. Khi đi lên trên núi, Thiên Mệnh Nhân thấy Bình Bình ở đây. Cô bé đã tìm thấy quạt ba tiêu rồi. Lúc này mới thấy Ngưu Ma Vương to như một quả núi đang nằm đó rên rỉ. Bình Bình vội vung quạt để dập lửa, trong lúc đưa bát giới hóa hình để ngăn những quả cầu kim khí làm hại cô bé. Không may bát giới bị hất văng xuống vực. Thiên Mệnh Nhân đuổi theo Bình Bình,
Khi lên đến nơi thì thấy cô bé đang thuyết phục Ngưu Ma Vương rằng nhân lúc ca ca của cô không có ở đây, hãy trả vật đó cho chủ của nó. Sau khi trả rồi thì Hồng Hà Nhi sẽ không còn gây chuyện nữa. Vật nhắc đến ở đây có lẽ là căn khí của Đại Thánh, và Hồng Hà Nhi đang muốn chiếm lấy nó từ tay Ngưu Ma Vương. Ngưu Ma Vương nhìn thấy Thiên Mệnh Nhân thì nói rằng đúng là một con khỉ bướng bỉnh, sao lại tìm đến cái chết. Dẫu cho có chết cũng chưa phải là hết tội đâu. Bình Bình bảo rằng cô mang Thiên Mệnh Nhân đến đây là để cứu phụ thân, nhưng Ngưu Ma Vương gạt đi, nói rằng ngươi không phải con gái ta. Ông còn bảo rằng nếu biết trước có ngày hôm nay, ông đã móc mắt đi cho rồi, để không phải tới hắn gây rối. Vậy kẻ ông đang nhắc đến ở đây là ai? Chính là Hồng Hà Nhi. Hắn ta đang giả dạng thành Bình Bình, và sự thực là từ đầu game đến giờ, Bình Bình là giả mạo. Cô đã bị Hồng Hà Nhi đánh ngất đi và nhốt vào một nơi kín đáo từ rất lâu trước đó rồi, để tránh không ảnh hưởng đến cô. Hồng Hà Nhi nói chuyện chất láo với Ngưu Ma Vương, rồi nói rằng muốn thiêu sống Thiên Mệnh Nhân cùng với bắt giới cho thỏa ý thích. Khi Hồng Hà Nhi bị Thiên Mệnh Nhân đánh bại, Ngưu Ma Vương nhắc rằng thằng bé này đi đến đâu là tan cửa nát nhà đến đó, nên dù cho giờ có nhất thời thất bại, nhưng tinh khí vẫn chưa tiêu tán, sẽ sớm hồi phục lại, và đến lúc đó nó sẽ lại tiếp tục quậy phá. Thế nên Ngưu Ma Vương nhân lúc này liền nôn ra căn khí của Đại Thánh bên trong người, đưa cho Thiên Mệnh Nhân. Ông đã giữ kín nó từ khi có được cho đến lúc này, không dám đưa cho ai, lại càng giấu kỹ với Hồng Hà Nhi. Ông bảo rằng thứ gọi là thiên mệnh đó chỉ là thứ nhảm nhí, chỉ mang lại khổ đau. Nó không thể có được một cách dễ dàng. Có thể hiểu rằng Ngưu Ma Vương không thèm cát việc dùng căn khí để tu luyện như các yêu quái trước đó, bởi ông biết rằng nó chỉ là tai họa chập chờn trên đầu mình. Tuy nhiên, một lần nữa Ngưu Ma Vương lại bị lừa. Hồng Hà Nhi chỉ giả vờ bị đánh rồi thừa cơ cướp lấy căn khí. Lời hắn nói tiết lộ rằng có vẻ như hắn đã giết thổ địa để chiếm lấy cái bế khí phù, tức là bùa ngưng thở, thứ giúp hắn giả chết. Sau khi nuốt căn khí vào người, Hồng Hà Nhi hóa thành Dạ Xoa Vương, chính thức tiết lộ rằng thân thế của hắn là một con quỷ dạ xoa. Bát giới lúc này cũng đã có mặt để giúp Thiên Mệnh Nhân đối đầu với kẻ địch hung ác. Sau khi hạ gục Hồng Hà Nhi, bát giới trách móc hắn rằng chỉ biết nghĩ đến việc trả thù, chẳng biết lo cho gia đình. Đúng lúc bát giới định dạy cho thằng nhãi con một bài học thì Thiết Phiến xuất hiện, dùng quạt ba tiêu bảo vệ con trai. Bà đã đi đâu trong thời gian qua? Lát nữa mình sẽ giải đáp nha. Thiết Phiến cầu xin bát giới và Thiên Mệnh Nhân tha mạng cho Hồng Hà Nhi, bởi nó là huyết mạch duy nhất còn sót lại của tộc Dạ Xoa Tây Phương. Cô hết lòng mong cả hai bỏ qua cho thằng bé 800 tuổi trẻ người non dạ, thậm chí sẵn sàng chịu phạt thay cho nó và dâng quạt ba tiêu cho hai chú cháu. Nhưng Hồng Hà Nhi cứng đầu, nói rằng có thù thì phải trả. Những gì mà kẻ khác muốn thấy chỉ là sự lạy lục van xin của gia đình họ mà thôi. Hắn không chấp nhận điều đó, và dù cho có phải chết, hắn cũng kiên quyết chống lại. Nói rồi, Hồng Hà Nhi tự kết liễu sự sống của mình trước mặt thân phụ và thân mẫu. Cuộc nổi loạn của hắn kết thúc từ đây. Trước khi đi vào phân tích chương 5, mình đã dành một chút thời gian để nói về kiếp nạn Hỏa Diệm Sơn trong nguyên tác. Phải nói là khi đọc nó, mình đã dành một thời gian khá dài để suy ngẫm, xem thực sự nó có ý nghĩa ẩn giấu nào không. Và đó cũng là một phần lý do mà video này làm lâu như vậy. Những gì mình đúc kết lại sau khi xem xét kiếp nạn này, đó là một nỗi oan ức vô cùng lớn với gia đình anh Ngưu. Thực tế, vợ chồng Ngưu Ma Vương và Thiết Phiến Công Chúa không hề có ý định nào cho thấy họ muốn ngăn cản hay gây khó dễ cho bốn thầy trò cả. Họ không bắt Đường Tăng, không cho quân ngăn cản. Vậy mà bỗng nhiên bị cả hội đồng từ đâu chúng vào đánh cho tan nát cả hai vợ chồng. Họ bị o ép đến tận cùng, buộc phải giao quạt ba tiêu ra cho Ngộ Không. Nên nhớ rằng dù cho với bất kỳ lý do nào đi nữa, Thiết Phiến Công Chúa cũng đâu bắt buộc phải cho thầy trò Đường Tăng mượn quạt. Họ không làm gì sai cả. Thậm chí ngọn lửa ở Hỏa Diệm Sơn còn do chính Ngộ Không gây ra, đáng lẽ phải tự đi mà dập lấy, còn không thì đi vòng qua núi. Cớ sao thầy thì ngồi yên một chỗ chờ, trò thì xách vũ khí tới trấn áp để cướp đồ của người khác, không cho mượn thì dùng vũ lực. Đạo nào dạy dỗ điều đó? Đi thỉnh kinh, gặp kiếp nạn là thử thách mà lại không tự mình vượt qua, cứ phải nhờ chỗ này, nhờ chỗ kia, rồi lại còn biết bao nhiêu người xuống bao giúp đỡ, các thần Phật từ trên trời nhúng tay vào. Chưa kể họ còn tước đoạt tính mạng của Ngọc Diện công chúa. Mình đã tham khảo nhiều nguồn báo khác cũng nói rằng cái chết này là oan khuất nhất trong Tây Du Ký. Ngọc Diện không hề làm gì đụng đến thầy trò Đường Tăng,
cũng không có mô tả cô ấy là yêu quái ăn thịt người. Khi Ngộ Không gặp, Ngọc Diện còn đang đi hái hoa nữa. Thứ duy nhất cô ấy làm là khi Ngưu Ma Vương bị đuổi đánh chạy vào động Ba Vân, Ngọc Diện đã bảo quân binh của mình ra giải cứu. Vậy mà cái kết của Ngọc Diện là bị Bát Giới cùng Thổ Địa đánh chết, còn diệt luôn cả động Hồ Ly. Điều này không được lý giải trong nguyên tác, chỉ đơn giản là họ thấy yêu quái, họ bựa chết ngay tại chỗ. Cuối cùng, Ngưu Ma Vương cùng lắm cũng chỉ là đánh Ngộ Không để bênh vực cho hai người vợ của mình mà thôi. Thậm chí đang đánh dở còn ngừng lại để đi tiệc tùng vui thú. Đúng nghĩa của một bậc nam tử Hán không chấp nhặt, không thù dai, cũng chỉ muốn vui thú qua ngày. Vậy mà bị Tôn Ngộ Không dồn đến đường cùng, rồi biết bao nhiêu phe phái khác dồn ép hai vợ chồng, quả thật là vô cùng oan ức. Mình trộm nghĩ rằng, có lẽ thông qua việc này, Ngô Thừa Ân muốn phản ánh lại một phần những lề thói xấu xa của xã hội phong kiến Trung Hoa. Lúc đó là vào cuối thời đại nhà Minh, khi mà một đội ngũ quan lại vô cùng đông đúc thi nhau o ép người dân, áp sưu cao thuế nặng lên đầu họ, trong khi vương triều thì say sưa hưởng lạc. Hình tượng con trâu của Ngưu Ma Vương có lẽ tượng trưng cho những người nông dân hiền lành, vô tư, giàu cho sở hữu 72 phép thần thông như Tôn Ngộ Không, nhưng cũng chỉ thích vui thú điền viên, không gây thù chuốc oán. Nhưng mạnh bao nhiêu đi nữa thì cũng sẽ bị nhiều kẻ chúng vào hội đồng, coi ép cho đến khi phục tùng chúng mới thôi. Ở đây, Thiên Đình và Tây Thiên giống như hệ thống quan lại, còn Ngưu Ma Vương và Thiết Phiến là người dân lành, vô tình sở hữu một thứ bảo vật mà họ muốn trưng dụng. Cả hai bên ngay lập tức gửi người tới, ép buộc dân lành phải giao ra, nếu không thì họ đàn áp thẳng tay. Đó là cướp ngay giữa ban ngày. Con ơi, nhớ lấy câu này, cướp đêm là giặc, cướp ngày là quan. Và trong cuộc trấn áp đó, những người dân đen như Ngọc Diện bỏ mạng là điều không mấy ai quan tâm, và cũng chẳng có tòa án nào phán xét cho chuyện đó. Thật buồn cười, xưa nay người hầu, thú nuôi, thú cưỡi của Phật, của Thiên Đình xuống làm hại dân chúng, thì sao lại được mang về trời dạy dỗ? Còn thân phận của một con yêu quái hiền lành dưới trần gian, không làm hại đến ai thì bị xem như cỏ rác. Thế nên, Tây Du Ký thực sự là một tác phẩm phản ánh chân thực xã hội của Trung Quốc. Đó là những cảm nghĩ của mình về kiếp nạn Hỏa Diệm Sơn của 4 thầy trò. Đó là tư tưởng của Ngô Thừa Ân, một người sống cách đây 500 năm. Còn hiện tại, Game Science đã phóng tác lại Tây Du Ký, và họ có nhân lực, có thời gian đào sâu vào tác phẩm để tạo ra những nhân vật có chiều sâu hơn và gắn kết câu chuyện ngày xưa bằng những lý do hợp lý. Vậy nên giờ hãy tiếp tục với phần phân tích game, mà cụ thể là chương 5. Trong đoạn phim kết lại chương 5, chúng ta nghe thấy lời của Dương Tiễn, người đã phân phát lục căn của Đại Thánh cho các yêu quái. Hắc Hùng Tinh nhận nhãn kháng hỷ, Hoàng Phong Quái nhận nhĩ thính nộ, Hoàng Mi nhận tỵ khứu ái, Bách Nhãn Ma Quân nhận thiệt thường tư, và Ngưu Ma Vương nhận thân bản ưu. Tiếp đến là các phân cảnh về cuộc đời của Ngưu Ma Vương. Đầu tiên hãy nói về cảnh hắn cùng với Tôn Ngộ Không đại náo thiên cung. Điều này như mình đã kể từ đầu, họ đã từng kết giao huynh đệ với nhau. Có lẽ từ lúc này, Thiên Đình đã để ý đến Ngưu Ma Vương, và dù hắn đã sớm xuống trần gian an phận, không gây náo loạn như Tôn Ngộ Không, Thiên Đình vẫn luôn để mắt đến hắn. Tiếp đến đó là phân cảnh khi Thiết Phiến công chúa thú nhận với Ngưu Ma Vương rằng Hồng Hài Nhi không phải là con của ông, thậm chí có thể còn không phải là con của cô, dù cô đích thân sinh nó ra. Cô đã bị ép phải uống nước sông Tử Mẫu và được cấy tinh phách của Hồng Hài Nhi vào người, nên có thể nói đây là tái sinh của một dạ xoa. Thiết Phiến chỉ là một người mang thai hộ mà thôi. Thiết Phiến bảo rằng nếu không có con khỉ đó, ngài và ta có thể xem như chưa từng có chuyện gì xảy ra. Điều này theo mình nghĩ là ám chỉ rằng nếu như Ngộ Không mà không làm cho Hồng Hài Nhi bị Quan Âm Bồ Tát bắt về xứ Phật, gia đình họ vẫn sẽ ở bên nhau. Thế nên chính Tôn Ngộ Không khiến cho gia đình họ ly tán. Liền sau đó là sự xuất hiện của Hồng Hài Nhi. Nhưng thực ra thì đây là một cảnh khác ở thời gian khác, chứ không phải là gia đình ba người của họ đang ở với nhau. Hồng Hài Nhi trách Ngưu Ma Vương rằng tại sao đã biết bí mật về thân thế của hắn rồi mà còn chấp nhận làm tay sai cho Thiên Đình. Có nghĩa là dù cho Ngưu Ma Vương biết Hồng Hài Nhi là tác phẩm của Thiên Đình tạo ra, nhưng vẫn chấp nhận nắm giữ lục căn của Đại Thánh cho chúng. Trong khi đó, Hồng Hài Nhi muốn lấy thứ đó để luyện hóa và trả thù cho tộc của mình. Lại đến một cảnh khác, Thiết Phiến cầu xin Ngưu Ma Vương thôi thì hãy trao quạt ba tiêu cho Tôn Ngộ Không để nó rút quân đi cho rồi. Liền sau đó, Ngộ Không lúc này cùng với quân binh từ Phật, Thiên Đình hỗ trợ đã khiến Ngưu Ma Vương thúc thủ. Ngộ Không nói rằng em trai của huynh đã được ta dạy dỗ. Cái này ám chỉ đến Hồng Hài, không có chữ Nhi nha. Tên này sống ở núi Giải Dương và cũng đã bị Ngộ Không đánh bại trước đó. Rồi Ngộ Không nói rằng nhận sư phụ, tu chính quả, đó là con đường duy nhất cho những yêu quái như họ. Đây là mục đích của Tôn Ngộ Không ở trong game này. Tuy vậy, con trai thì bị bắt, ái thiếp bị giết. Điều đó thật quá sức chịu đựng, khiến cho Ngưu Ma Vương nổi dậy một lần nữa. Nhưng với vô vàn binh tướng, Lý Tịnh, Na Tra, Cự Linh Thần, các kim cang bốn phương trời, ông ta chẳng thể nào chống cự và bị áp chế trong nỗi hận tột cùng.
Cuối cùng là phân cảnh sau khi Đại Thánh bị Dương Tiễn đánh bại mới tiết lộ cho Ngưu Ma Vương rằng vốn khi xưa kiên quyết đi thỉnh kinh là mong được tích công quả, trở thành tiên, hy vọng thiên đình sẽ tha cho những yêu quái như họ. Nhưng không, hoặc là sống trong sự kìm kẹp, hoặc là buộc phải chết, không thể có cuộc đời tự do được, đặc biệt là với những kẻ đã từng đại náo thiên cung. Khoan hồng chỉ là một từ ngữ giả dối mà thôi, nhưng đó là câu chuyện của chương sau. Còn bây giờ hãy quay lại với gia đình của Ngưu Ma Vương. Đầu tiên hãy nói về Hồng Hà Nhi, nhưng trước đó cùng tìm hiểu một chút về tộc Dạ Xoa đã. Như các chương trước các bạn cũng đã thấy là có nhiều Dạ Xoa đi lang thang ở khắp nơi, như ở tiểu lôi âm tự của Hoàng Mi hay là bàn tơ lĩnh của các yêu nhện. Vương quốc của chúng nằm ở phía tây, nhưng rồi một thời điểm nào đó trong quá khứ, chúng đã bị tiêu diệt, một số ít phải bỏ xứ mà đi. Vậy kẻ nào đã diệt quốc của tộc Dạ Xoa? Mình nghĩ rằng khả năng cao đó chính là phe Tây Thiên. Bạn đừng ngạc nhiên về chuyện các chư Phật lại độc ác như thế, đây là ác thần thoại mà. Từ từ rồi mình sẽ giải thích về điều này cho các bạn hiểu. Khi Dạ Xoa Vương đang hấp hối, một vị đạo sĩ xuất hiện mà danh tính gần như chắc chắn là Thái Thượng Lão Quân. Con trai của Dạ Xoa Vương vừa chết, Thái Thượng Lão Quân thuyết phục ông ta hãy để đứa con cho mình mang về và tái sinh nó. Nhưng đổi lại, Dạ Xoa Vương phải tự kết liễu. Rồi sau đó, Thái Thượng Lão Quân biến tinh phách của đứa con thành hoa sen, dùng khí tức của Dạ Xoa Vương để duy trì sự sống cho nó. Sau đó, ông ta mang trở về Đâu Xuất Cung, ép Thiết Phiến công chúa uống nước sông Tử Mẫu, rồi cấy bông sen vào bụng cô. Từ đó Hồng Hà Nhi đã ra đời. Tên của nó đã nói rất rõ, một hài nhi có màu đỏ. Tới đây, hãy nói một chút về mấy lời đồn dạng như là Thái Thượng Lão Quân cưỡng bức Thiết Phiến để mang thai con của ông ta, và Hồng Hà Nhi là đứa con đó, chứ không phải là của Dạ Xoa Vương. Lời đồn này quá là vô căn cứ. Thứ nhất, câu chuyện Dạ Xoa Vương trao đứa con cho Thái Thượng Lão Quân nằm ngay trong ghi chép của game. Nếu như Thái Thượng muốn có con, việc gì phải đi lấy bông sen nữa. Thứ hai, đứa con là Dạ Xoa, không có huyết mạch của Tam Thanh trong người. Thứ ba, Thái Thượng Lão Quân là thế lực rất lớn của triều đình. Ông ta muốn có con thì cứ đường đường chính chính, việc gì phải giấu giếm như vậy. Mình nhắc một thông tin bên lề. Vốn trước đây, giả thiết Hồng Hà Nhi là con của Thái Thượng Lão Quân đã có bên mạng xã hội Trung Quốc, và nó còn được viết thành truyện fanfic. Căn cứ của giả thiết này là Hồng Hà Nhi có tam muội chân hỏa giống như Thái Thượng Lão Quân, nhưng thật ra là do Hồng Hà Nhi tự luyện từ ngọn lửa ở Hỏa Diệm Sơn, mà lửa đó có nguồn gốc từ lò bắt quái của Thái Thượng Lão Quân. Mấy năm trước có một bộ phim dám làm theo cái giả thiết này, đã bị cộng đồng lên án kịch liệt đến mức không dám mang ra chiếu chính thức. Thái Thượng Lão Quân có thể hắc hóa, nhưng không thể làm chuyện trái luân thường đạo lý như vậy. Đây là một biểu tượng của đạo giáo. Game Science không có thiếu thông minh đến mức như thế. Quay trở lại với điều mình đã nói ở trước, đó là Dạ Xoa bị Tây Thiên diệt quốc. Vốn là Dạ Xoa có xuất xứ từ bát bộ chúng trong Phật giáo, bao gồm Thiên, Long, Dạ Xoa, Càn Thác Bà, Atula, Khẩn Na La, Ca Lâu La, Ma Hầu La Già. Một tộc của Tây Thiên mà bị thiên đình tiêu diệt thì nghe nó hơi vô lý, vì như vậy là gây chiến giữa hai bên rồi. Trong lời của thổ địa khi nói với Thiết Phiến cũng bảo rằng Hồng Hà Nhi sẽ là chứng cứ cho những món nợ máu ở Linh Sơn. Từ những điều đó, mình cho rằng có sự đấu đá, tranh giành ảnh hưởng một cách ngấm ngầm giữa hai phe, Phật giáo của Tây Thiên và đạo giáo của thiên đình. Chính vì vậy, Thái Thượng Lão Quân mới muốn cứu sống đứa con của Dạ Xoa tộc để sau này làm chứng cứ chống lại Tây Thiên. Chứ nếu như thiên đình diệt tộc thì việc gì ông ta phải cứu Hồng Hà Nhi, đúng không? Diệt hết cả mầm mống luôn đi cho rồi. Tuy vậy, kế hoạch của Thái Thượng Lão Quân có vẻ như đã phá sản, vì sau này Tôn Ngộ Không khiến cho Hồng Hà Nhi bị Bồ Tát thu phục, mang về Tây Thiên, khiến ông ta không thao túng được nó. Rồi khi Hồng Hà Nhi trở về từ Nam Hải thì đã biết thân phận của mình, chứng tỏ rằng ở đâu đó bên Tây Thiên, y đã biết được nguồn gốc thân phận của mình là xuất xứ từ đây. Nhưng mà sự thực về việc bị diệt tộc đó là như thế nào? Liệu Tây Thiên có đổ thừa cho thiên đình hay không? Chúng ta không được biết. Mà trong game này cũng không rõ là Hồng Hà Nhi muốn trả thù phe nào. Khi đánh với hắn trong hình dạng Dạ Xoa Vương, lúc hắn đã hấp thu căn khí của Đại Thánh, hắn sẽ nói như thế này: chư Phật nói rằng sắc này không phải là sự sống. Vậy thì sự sống ở đâu trong thân thể? Nói về sắc thì cái này nằm trong ngũ uẩn, 5 yếu tố tạo nên con người, bao gồm sắc, khả năng nhận biết mình có thân thể và 6 giác quan; thọ, cảm giác, cảm nhận sự thay đổi xung quanh, không phân biệt là dễ chịu hay khó chịu; tưởng, khả năng nhận biết về sự khác biệt, chẳng hạn như thứ này khác thứ kia; hành là sự vận hành của tâm thức, như ý định, toan tính, suy tư trước một quyết định; và thức, sự nhận thức nhờ mặc định, ví dụ như nhìn một vật nào đó là mặc định nó tốt, xấu, ngon, dở, chua, ngọt, vân vân.
Như vậy, có thể thấy Hồng Hà Nhi ở đất Phật nhưng vẫn chưa hiểu được tường tận về giáo lý của Phật. Nhắc lại rằng, sắc là khả năng nhận biết mình có thân thể và 6 giác quan, mà 6 giác quan này chính là lục căn. Hồng Hà Nhi nghĩ rằng mình cần phải thâu tóm được lục căn của Đại Thánh để luyện hóa, qua đó có được sắc. Hắn cho rằng khi mình đã có được thân thể và lục căn thì mình có sự sống, bởi vì hắn muốn làm chủ được sinh mạng của mình. Hắn đã luôn là một thứ bị kẻ khác thao túng. Tuy nhiên, hắn cứ phân vân về lời dạy của Phật. Sắc không phải là sự sống, và hắn biết rằng mình vẫn còn thiếu, nhưng hắn chưa biết được mình thiếu ở đâu. Bản chất thật sự của sự sống không phải là những gì thuộc về thân xác vật chất, mà là một thực thể vượt qua cả xác thân, là sự kết hợp của cả tâm và vật trong vạn pháp. Bởi vì thế, hắn vẫn chưa nghiệm được thọ, tưởng, hành và thức. Phải đạt đủ những điều đó thì mới có thể khai mở tâm thức của mình để nhìn nhận thế giới dưới con mắt giác ngộ. Bây giờ hắn chỉ là một kẻ bị sự phẫn nộ che mờ lý trí. Cuối cùng, Hồng Hà Nhi có yêu thương cha mẹ mình không? Có, chắc chắn có. Mình cảm nhận như vậy khi đọc về hắn và nhìn những gì hắn làm. Nhưng dù cho hắn ngỗ ngược thế nào đi nữa, Hồng Hà Nhi vẫn có một điều hơn hai bậc sinh thành của mình. Đó là hắn tự định đoạt số phận của mình, chống lại bè lũ muốn kiểm soát hắn. Chết một cách đường đường chính chính, giơ một ngón tay giữa về phía thiên đình. Lũ khốn nạn đó sẽ không bao giờ có thể ép hắn theo ý chúng, giống như đã làm với cha mẹ hắn. Bây giờ hãy nói về Thiết Phiến công chúa. Mình cảm nhận đây là nhân vật chịu nhiều nỗi khổ nhất và cố gắng nhiều nhất trong chương 5. Trước đây, hình tượng trong nguyên tác của Thiết Phiến công chúa đã khiến chúng ta hay dùng danh từ bà la sát để chỉ những phụ nữ hung dữ hay ghen. Nhưng ở tựa game này, Thiết Phiến là một người hiền lành, có đạo đức. Nó không chỉ thể hiện ở chỗ cô ấy là người tu ở đất Phật trước đây, mà còn thể hiện qua những hành động sau này. Thiết Phiến chưa bao giờ yêu cầu người dân xung quanh cúng tế để dập lửa và gọi mưa ở Hỏa Diệm Sơn. Điều này là bởi một kẻ dưới quyền đã lộng hành đòi lễ vật. Khi phát hiện ra, cô yêu cầu hắn trả lại hết tất cả. Khi các quỷ la sát đi theo Thiết Phiến đến nơi này, dân chúng ở xung quanh lo sợ những con quỷ đó và thường cúng tế người già để cho chúng ăn thịt. Nhưng chúng lại được Thiết Phiến yêu cầu không được ăn thịt mà đưa những người già đó đến nơi mà họ được chăm sóc tốt hơn. Vốn những tấm khiên mà quỷ la sát mang theo là do Thiết Phiến yêu cầu chúng dùng thứ đó để bảo vệ con người. Chiếc khiên tượng trưng cho sự bảo vệ. Nhận biết thân phận quỷ của mình, Thiết Phiến công chúa luôn nhún nhường lắng nghe mọi chỉ dẫn của sư phụ Thái Thượng Lão Quân, làm theo mọi điều ông ta yêu cầu, tất cả chỉ để giúp gia đình của mình được bình yên mà thôi. Khi Hồng Hà Nhi gây rối loạn, cô đã cố gắng đi tìm người giúp đỡ. Đó là lý do chúng ta thấy ở cuối chương 5 thì Thiết Phiến mới trở về. Trước đó cô lên Đâu Xuất Cung để nhờ Thái Thượng Lão Quân thì lão già mới nói như thế này: ta chỉ bảo con nuôi một đứa trẻ, không cần phải làm một người mẹ thực sự. Chuyện này cứ để mặc nó làm loạn, chỉ cần phu thê các ngươi không can dự, ắt chẳng có gì phải lo lắng. Ý của lão già có lẽ là để mặc Hồng Hà Nhi vì nghĩ rằng nó sẽ trả thù Tây Thiên. Nhưng Thiết Phiến yêu Hồng Hà Nhi như con ruột của mình, cô không thể để mặc mọi chuyện như vậy. Cô lại tìm đến Linh Sơn, quỳ trước các vị Phật, nhưng những gì nhận lại chỉ là tiếng cười nhạo của họ mà thôi. Qua đó mới thấy cái chất hắc thần thoại của game là như thế nào. Thiết Phiến cũng đã nhận nuôi Bình Bình và yêu thương nó như con đẻ của mình. Cô cũng đã cố gắng bảo vệ Hồng Hà Nhi đến phút cuối cùng. Cô là một người phụ nữ thực sự, người chỉ muốn bảo vệ gia đình của mình nhưng không thành công. Thật lòng mà nói, Thiết Phiến công chúa là một con quỷ mà sống còn tình nghĩa hơn cả con người. Trong khi đó, những kẻ đức cao vọng trọng như Phật giáo và Thiên Đình lại mơ mắt trong sự thèm khát quyền lực. Cuối cùng, hãy dành một chút thời gian để nói về ngài trâu của chúng ta. Mình cũng đã phân tích quá nhiều về ông ta ở đoạn trước đó rồi, nên bây giờ mình chỉ muốn đặt một câu hỏi rằng ông ta có thương Hồng Hà Nhi, có thương Thiết Phiến hay không? Mình nghĩ là có. Trong câu chuyện về Hạo Phủ Lực Sĩ, chúng ta đều thấy ông ta yêu quý con trai như thế nào, mà đó là thời điểm mới đây khi ông ta đã biết sự thật về thân phận của Hồng Hà Nhi. Rồi khi Thiên Mệnh Nhân đánh nhau với thằng bé, bác giới có nói rằng ta mà giết nó thì lão Ngưu sẽ tìm ta trả thù mất, chứng tỏ rằng Ngưu Ma Vương rất thương con trai của mình đó chứ. Ông ta sẵn sàng trả thù cho nó mà. Với Thiết Phiến, mình không rõ ý ông ta như thế nào. Mình nghĩ sự lạnh nhạt đó một phần là để cho nó khớp với nguyên tác, mà trong nguyên tác thì Ngưu Ma Vương cũng ham cái sinh nên mới đi tìm bà hai, chứ không có mấy cái drama như thế này. Hiện tại, cảm giác của Ngưu Ma Vương chính là một kẻ đã bị thuần phục, một con trâu đã bị thuần hóa để cày ruộng cho thiên đình. Sau quá nhiều trận chiến, quá nhiều đau khổ, ông ta hiểu rằng chống lại thiên đình chỉ có thiệt thân mà thôi. Cộng thêm nỗi cắn rứt khi góp tay bức hại Tôn Ngộ Không, thế là cứ nằm đây cho qua ngày đoạn tháng. Có căn khí trong tay cũng không thèm dùng để tu luyện, chỉ giữ đó rồi đưa cho Thiên Mệnh Nhân để cho rảnh gánh nợ mà mình phải mang theo suốt một thời gian dài. Ông không dám đưa cho Hồng Hà Nhi vì ông thương nó, không muốn nó dùng thứ đó đi trả thù rồi chuốc họa vào thân. Ngoài ra, mình cũng muốn làm rõ một điều, đó là nhiều bạn nhắn rằng
Bát Giới không dám nhận gia đình với Tự Chu Nhi vì sợ bị thiên đình diệt cả nhà giống như Ngưu Ma Vương. Điều đó mình cho rằng thiếu căn cứ. Như mình đã trình bày và tóm tắt cả video này, thiên đình không có tận diệt cả nhà Ngưu Ma Vương vì họ đoàn tụ với nhau. Chúng ta cũng đã thấy điều đó mà. Họ chỉ sử dụng gia đình đó cho các mục đích của mình mà thôi. Đứa con thì dùng để chống lại Linh Sơn, Ngưu Ma Vương thì được dùng để giữ căn khí của Tôn Ngộ Không, và Thiết Phiến được dùng để sinh con cho họ. Sau cùng thì cả nhà này vẫn sống thôi, chỉ trừ Hồng Hà Nhi tự kết liễu. Còn với Bát Giới, dù anh ta có đoàn tụ với Tự Chu Nhi hay không, cả họ nhà Nhện cũng đã bị Hạt Tiên Sinh thao túng rồi mà. Bạn quên rằng Hạt đã gắn 4 lá bùa để kiểm soát họ hay sao? Dù cho Bát Giới có đoàn tụ với Tự Chu Nhi hay không thì cũng chẳng thay đổi được gì cả. Số phận của nhà Ngưu Ma Vương có thể kết lại bằng tiêu đề của đoạn phim kết thúc chương 5, Bất do kỷ. Câu này có nghĩa là không phải do ta định đoạt. Họ chỉ là những dân đen, cả nhà vừa là yêu vừa là quỷ. Thiên đình nó muốn sử dụng sao là quyền của nó, họ bất đắc dĩ phải làm theo mà thôi. Cuộc hành trình của Thiên Mệnh Nhân đã đi đến hồi kết. Mang theo 5 căn khí, y trở về Hoa Quả Sơn, chuẩn bị cho quá trình đánh thức Tề Thiên Đại Thánh bên trong Linh Thạch. Những gì mà chú khỉ tích góp được trong chuyến hành trình vừa qua không chỉ là lục căn, không chỉ là các bảo bối hay tinh phách của yêu quái thu phục được, mà quan trọng nhất là những bài học, những kinh nghiệm có được trên đường đi. Chúng sẽ là hành trang để bước vào cuộc đối đầu cuối cùng với chính Tề Thiên Đại Thánh Tôn Ngộ Không. Tên của chương 6 là Vị Cảnh, nghĩa là còn chưa kết thúc. Dù rằng đây đã là chương cuối của Hắc Thần Thoại Ngộ Không, điều đó mang rất nhiều hàm ý mà có thể để hiểu hết được cần phải mất một thời gian dài, cũng giống như hành trình tu tập của một Phật tử vậy. Phía sau cuộc hành trình này là ánh mắt theo dõi của rất nhiều thế lực, kèm theo đó là những âm mưu được che giấu, những ý định chưa được làm sáng tỏ. Tất cả sẽ được nói rõ và phân tích trong video ngày hôm nay, nơi chúng ta cùng với Thiên Mệnh Nhân đánh bại những thế lực sừng sỏ của thiên đình và giành lấy quyền định đoạt số phận của mình. Nhưng không chỉ có như vậy là hết. Bên cạnh hành trình của Thiên Mệnh Nhân còn có những câu chuyện khác được kể song hành, mà nếu chịu khó theo dõi, chúng ta không chỉ có những manh mối quan trọng mà còn rút ra được những bài học sâu sắc. Vậy nên hãy kiên nhẫn lắng nghe để biết điều gì đã dẫn đến đoạn cuối cuộc hành trình của Thiên Mệnh Nhân. Phía sau đó có những ai giúp đỡ và họ đang có những dự tính gì. Hắc Thần Thoại Ngộ Không không chỉ là một tựa game kể chuyện đơn giản, mà nó có nhiều bài học ẩn giấu, phải tìm kỹ mới thấy được. Câu chuyện mình chọn để khởi đầu chương 6 không quá liên quan đến nội dung chính, nhưng ở trong đó ẩn chứa một thông điệp rất hay và nó liên quan chặt chẽ đến ý nghĩa của kết game. Đó là câu chuyện về những con ếch quái. Hẳn là ai cũng đã từng đụng độ với chúng rồi, vì có đến tận 6 con mà. Ba lý cá lãng, lãng lý cá ba, ba lý cá ba, lãng lý cá lãng, ba lãng lãng, lãng ba ba. Đó là tên của chúng nếu như bạn chưa biết. Lần đầu tiên Thiên Mệnh Nhân đụng độ với bọn yêu quái ếch này là ở trong một con suối ở núi Hắc Phong. Đánh bại nó sẽ thu được những con nòng nọc với lời ghi chú rằng đây là con cái của loài ếch. Hãy trân trọng nó vì một ngày nào đó nó có thể trở nên vô cùng hữu ích. Điều này có nghĩa là gì? Hãy lắng nghe câu chuyện của bọn chúng. Ở một thị trấn nọ, có một người bán hàng ở chợ luôn mang theo dầu để bán. Mặc dù miệng của anh ta thì vô cùng hôi tanh, nhưng dầu thì rất thơm và bám dính vào da, khiến cho ai ai cũng thích mê và món hàng của anh ta luôn đắt khách. Thế rồi một hôm có đạo sĩ đi ngang qua, nhìn thấy người bán hàng mới sinh nghi ngờ và niệm chú, phát hiện ra người bán hàng này là một con ếch thành tinh giả làm người. Thế là đạo sĩ liền đuổi theo để giết nó. Cả làng sau đó phát hiện ra là lũ ếch bôi chất thơm vào da của chúng, rồi cạo chất nhờn ra mang đi bán. Đó là lý do mà những chai dầu của chúng rất thơm. Họ thấy điều đó thật ghê tởm và nôn thốc nôn tháo. Đạo sĩ liền quyết định lên đường để tiêu diệt hết lũ yêu quái ếch. Ông ta du hành tới Hoàng Phong Lĩnh. Ở đây ông gặp một con ếch lớn ở dưới khe đá. Đạo sĩ sử dụng mọi tuyệt kỹ để chiến đấu với nó, cho đến khi ông bị nó phun một đàn nòng nọc biết bắn tia sét ra. Ông thua sấp mặt và phải bỏ chạy ra khỏi nơi đó. Sau trận chiến, nhận thấy mình còn yếu kém, đạo sĩ bỏ thời gian tu luyện trong nhiều năm, thành thạo ngũ lôi thuật. Sau đó ông bắt một con nòng nọc nhỏ bỏ vào trong hồ lô mang theo bên người. Khi ông đi qua Tiểu Tây Thiên, con nòng nọc bắt đầu cựa quậy không ngừng bên trong hồ lô, báo hiệu sự hiện diện của một con ếch yêu quái ở gần đó. Cả hai lại giao chiến quyết liệt, rồi con ếch mở miệng và thổi ra một luồng gió băng giá, khiến đạo sĩ đông cứng tại chỗ. Ngay khi con ếch sắp nuốt chửng ông, một nhóm nhà sư xuất hiện. Nhìn thấy đạo sĩ đông cứng ở đó, họ đuổi con ếch đi. Ban đầu, ông nghĩ rằng họ sẽ đưa ông đến một ngôi chùa để chữa lành. Nhưng thật bất ngờ, họ ném ông vào trong ngục ở Tiểu Lôi Âm Tự. Ở đó, ông phải chịu đựng những câu thần chú của Hoàng Mi lôi kéo bên tai mình và nhiều lần thoát chết trong gang tấc. Mặc dù gặp nhiều khó khăn, nhưng kỹ năng võ thuật của ông đã được cải thiện đáng kể. Ông coi đó là một sự may mắn.
Cuối cùng ông đã trốn thoát được khỏi nhà ngục giam giữ mình. Đạo sĩ lại đến bàn tự động và rơi xuống sâu bên dưới. Sau đó ông lại đụng độ một con yêu quái ếch khác và tiếp tục đánh nhau. Ông trúng phải chất độc của nó nhưng không có thuốc giải. Trong lúc đang đau đớn, ông nghe tiếng một cô nương nói rằng: "Đạo sĩ, tại sao không luyện kiếm thuật của mình ở trong chùa? Đến đây để tìm cái chết sao?" Bị trúng độc và không thể phản ứng lại, ông ngã xuống ao bùn. Trong trạng thái mơ hồ, ông nghe thấy người phụ nữ nói với ai đó: "Nhanh lên, đưa hắn trở về chùa đi. Chúng ta không thể để hắn chết ở đây, sẽ khó giải thích." Có lẽ đó là một trong các nữ yêu nhện, và họ sợ rằng đạo sĩ này là đệ tử của Bát Nhãn Ma Quân. Tình cờ lại chết trong bàn tự động thì họ sẽ bị hoài nghi là đã giết anh ta. Đạo sĩ được đưa trở về Hoàng Hoa Quán. Không hỏi một lời, mọi người đều cho rằng ông đến để gia nhập môn phái với tư cách là một đệ tử, vì vậy họ đã chăm sóc cho ông. Bát Nhãn Ma Quân nghe đạo sĩ kể về những chuyến đi của mình, nhận ra sự nhanh trí và táo bạo của ông, liền quyết định nhận ông làm đệ tử. Quá đổi vinh dự, đạo sĩ ngay lập tức quỳ xuống và nhận sư phụ. Tuy nhiên, đêm đó, ông lặng lẽ thu dọn đồ đạc và rời khỏi chùa, tiếp tục hành trình tìm kiếm những con ếch. Đến Hỏa Diệm Sơn, đạo sĩ gặp một con ếch đỏ, nhưng cùng lúc đó, ông bị một con quái vật khác tấn công. Ông đã bất ngờ và tính mạng gặp nguy hiểm, nhưng con ếch lớn đã đá con thú ra xa, cứu mạng ông. Tức giận vì sự can thiệp của con ếch, con quái thú quay lại tấn công nó. Con ếch há miệng phun lửa, buộc con quái thú phải lùi lại, chạy trốn vào trong hang động. Đạo sĩ đuổi theo nó, bất ngờ thấy bên trong hang mát mẻ một cách kỳ lạ, trái ngược hoàn toàn với cái nóng thiêu đốt của Hỏa Diệm Sơn. Không lâu sau, con ếch cũng nhảy vào hang và trốn vào một góc râm mát. Đạo sĩ nhận ra rằng con ếch tuy có thể phun lửa, nhưng bản chất của nó là một sinh vật dưới nước, khiến nó sợ nhiệt độ của ngọn núi, và hang động là nơi mát mẻ mà nó tìm đến để nghỉ ngơi. Ngay cả con yêu quái này cũng có ham muốn được sống. Với sự hiểu biết đáng kinh ngạc này, đạo sĩ cảm thấy lòng thương xót dâng trào trong mình và từ bỏ ý định giết nó. Ông tra kiếm vào vỏ và rời khỏi hang động. Trên hành trình của mình, ông đã có cơ hội rèn luyện và trở thành một đạo sĩ có kỹ năng cao. Ông cũng hiểu rằng mọi sinh vật đều có cách sinh tồn riêng và không còn ám ảnh với việc bắt yêu quái nữa. Thay vào đó, ông trở nên tò mò về cuộc sống của chúng. Một ngày nọ, khi đi ngang qua Hoa Quả Sơn, ông bị mê hoặc bởi cảnh đẹp và quyết định thả con nòng nọc mà ông đã bắt trở về dòng suối trên núi. Không ngờ ngay khi ông thả nó ra, một vài tia sét đánh xuống, để lộ ra một nhóm thiên binh mặc giáp trụ. Đạo sĩ nghĩ rằng mình đã gây rắc rối và định tạ lỗi, thì những thiên binh tấn công ông mà không nói một lời. Ông rút kiếm ra để tự vệ, nhưng dần dần bị áp đảo bởi số lượng của chúng. Ngay khi ông sắp bị hành quyết, một con ếch lớn nhảy xuống từ bờ sông, không sợ lưỡi kiếm lóe sáng, thậm chí cả sấm chớp do thiên binh triệu hồi. Con ếch đá đã giúp đạo sĩ chống lại kẻ thù. Đạo sĩ tiến đến bờ sông và nhận ra rằng con ếch nhỏ mà ông thả đi đã mang theo con ếch lớn đến để cứu ông. Ông vô cùng biết ơn. Từ ngày đó trở đi, đạo sĩ không còn mong muốn trở thành một vị tiên như khi ông gia nhập vào đạo giáo nữa. Thay vào đó, ông thường xuyên đến thăm những con ếch, khuyên chúng thả nòng nọc vào các ngọn núi và dòng sông, nơi cảnh vật nhân gian đẹp mê hoặc. Từ đó, mọi người bắt đầu gọi ông là đạo sĩ ếch tiên. Đó hoàn toàn là một câu chuyện bên lề, nhưng nó thật sự rất thú vị nếu chúng ta nhìn nó ở góc độ rộng hơn là một câu chuyện yêu ma thông thường. Bây giờ hẳn bạn đã biết ý nghĩa của câu nói ở trên. Hãy trân trọng con cái của loài ếch, một ngày nào đó nó sẽ vô cùng hữu ích. Vì đạo sĩ mang theo con nòng nọc, cuối cùng quyết định thả nó đi, và nó cứu mạng ông ta. Kỳ thực, những con ếch rất thích mùi thơm mà chúng bôi lên người, bởi sau khi bôi, chúng ôm lấy nhau hít hà như một thứ quý giá. Và vì cho rằng thứ đó quý giá nên chúng mới mang đi bán. Điều đó đâu phải là một tội lỗi để đạo sĩ truy cùng diệt tận như vậy. Ban đầu, đạo sĩ chỉ muốn giết chết lũ ếch, và thứ mà ông ta nhận lại là những lần thập tử nhất sinh, bởi bị dồn đến đường cùng, những con ếch sẽ chống trả. Rồi khi ông được cứu bởi chính chúng, ông mới hàm ơn, để rồi nhận ra rằng lũ ếch này đâu phải thứ yêu quái độc địa. Chúng chỉ là những sinh vật ham sống sợ chết như mọi sinh vật khác. Thay vì hành trình tiêu diệt chúng, giờ ông lại đến với hành trình thấu hiểu, để rồi trở thành người bạn của chúng. Đó là câu chuyện về nhân quả, về việc thấu hiểu và hóa giải hận thù. Nếu cái nhân mà đạo sĩ gieo là lưỡi kiếm, thì thứ quả ông nhận lại là lửa, là băng, là sấm sét, là chất độc. Còn nếu ông trao cho chúng lòng chân thành và thấu hiểu, thì ông sẽ nhận lại sự giúp đỡ tận tâm. Đó là sự tu tập, và nó không ở đâu xa cả. Nó chỉ đơn giản là khai mở tâm trí và trái tim của mình để yêu thương muôn loài. Gieo phước thì hưởng phước, mà tạo nghiệp thì phải trả nghiệp. Thế thôi. Bây giờ hãy đến gần hơn với hành trình của Thiên Mệnh Nhân để gặp gỡ những sinh vật kỳ lạ đã giúp đỡ nhân vật chính. Nếu như trong Tây Du Ký, 4 thầy trò luôn được những vị thần Phật giấu mặt hộ giá, thì Thiên Mệnh Nhân cũng vậy.
Hãy xem những kẻ nào đã ngầm giúp đỡ chú khỉ nào. Ngay khi vừa đặt chân đến núi Hắc Phong, Thiên Mệnh Nhân đã gặp gỡ một con khỉ khác. Nó rủ vào trong hang động của nó và bảo rằng nó đã gặp rất nhiều chú khỉ đến từ Hoa Quả Sơn. Cuộc gặp này chưa có nhiều ý nghĩa lắm, nhưng đó là sự khởi đầu. Con khỉ này tên là Thân Hầu. Vâng, đây là tên gốc trong bản tiếng Trung. Tiếp đến, khi tới Hoàng Phong Lĩnh, Thiên Mệnh Nhân sẽ gặp Tuất Cẩu, một con chó nhìn mặt rất là gian tà, trông giống mặt cáo hơn là mặt chó. Nó nhờ đánh giúp con ếch Ba Lý Cá Ba, bởi vì bị ăn mất đan dược nó mới luyện xong. Sau đó nó sẽ trả ơn bằng cách tặng một liều thuốc cho Thiên Mệnh Nhân. Rồi lại tới Tiểu Tây Thiên. Ngay sau khi cả Bát Giới và Thiên Mệnh Nhân xuống khỏi Quy Tướng Quân, cả hai bắt gặp Thìn Long, một boss tùy chọn trên bãi biển. Nó không nói không rằng, lao vào tấn công dữ dội. Bát Giới có nói rằng con rồng này là thần tiên từ trên trời xuống, pháp lực không tầm thường. Nhưng ngay sau đó nó bị đánh te tua, thế là nó khóc lóc, bảo rằng mình là tiên ở trên thiên đình, bị trục xuất xuống đây, mất hết thần lực, giờ chỉ muốn sống yên ổn mà lại bị hai tên đầu trộm đuôi cướp ở đâu đến đánh đau quá. Nó than thở, nói là giờ chỉ mong có thuốc của con chó ghẻ mang đến thì hết đau. Con chó được nhắc đến ở đây là Tuất Cẩu. Khi đến gặp con chó luyện đan dược ở Hoàng Phong Lĩnh, nó bảo là nó biết con rồng kia thần lực vẫn còn, chẳng qua muốn lấy đan dược của nó nên mới gây chuyện với Thiên Mệnh Nhân để lấy cớ ăn vạ mà thôi. Cả hai vốn là bạn cũ của nhau nên nó chẳng lại gì cái trò đó cả. Sau khi được Thiên Mệnh Nhân trao thuốc thì Thìn Long mừng rỡ, nói rằng nhờ liều thuốc này mà nó đã có thần lực để mở ra thắng cảnh trong bức tranh do cả bọn hợp lực tạo ra. Liền đó trao cho Thiên Mệnh Nhân một bức họa đồ. Đó là cánh cửa để đi vào thế giới bên trong bức tranh. Tại đó cả bọn đã tụ họp lại rồi. Thìn Long, Thân Hầu, Tuất Cẩu và có thêm một kẻ khác là Hổ Dần. Con hổ này là một đối thủ cực kỳ mạnh mẽ, khiến nhiều người khiêu chiến với nó phải ngán ngẩm. Một lần nữa nhắc lại, tên của nó là Hổ Dần, được dịch trực tiếp từ bản tiếng Trung và có lẽ nó là bản chính xác nhất. Ở bản tiếng Anh thì nó là Jin Tiger. Chữ Jin này trong Jin Jiang, tức là âm dương. Vì thế một số bạn dịch từ tiếng Anh sẽ gọi nó là âm hổ. Một cách dịch rất nguy hiểm, vì chỉ cần đọc sai một cái dấu thôi là mọi thứ sẽ chẳng ra làm sao cả. Thìn Long nói rằng hầu tử đã về đúng vị trí, lục đinh lục giáp cũng nên tụ họp thôi. Hầu tử ở đây là ám chỉ Thiên Mệnh Nhân, bởi vì con rồng này ngày xưa có quen biết Tề Thiên Đại Thánh và nói cho rằng Thiên Mệnh Nhân là con cháu của Tôn Ngộ Không. Còn lục đinh lục giáp là 12 vị thần trong đạo giáo, cũng chính là 12 con giáp mà chúng ta biết ngày nay. Hiện tại đã có 4 vị là Dần, Thân, Thìn, Tuất. Vậy còn 8 vị nữa có lẽ sẽ được hé lộ sau. Vậy thì cớ làm sao mà Hổ Dần, Thân Hầu, Thìn Long và Tuất Cẩu là bị đày xuống trần gian? Bởi vì chúng có liên quan đến Đại Thánh. Có lẽ là họ quen biết nhau rất thân mật. Do đó khi Tôn Ngộ Không bị giết chết 500 năm trước, họ đều bị đày xuống phàm giới. Thần đồ có ghi rằng Đại Thánh thường xuyên tới chỗ Hổ Dần uống rượu, rồi còn nhờ rèn áo giáp, vũ khí các thứ. Sau khi bị thiên đình này xuống trần gian, có một nhân vật nào đó được nhắc đến với danh xưng là Chân Quân đã đưa cho cả nhóm bức họa đồ. Mục đích của việc này rất dễ hiểu là để cả bốn tiện bề giúp đỡ những tái sinh của Đại Thánh mà không bị thiên đình để mắt đến. Chỉ cần chui vào tranh là sẽ không bị kẻ nào phát hiện ra. Nhưng việc giúp đỡ đó cũng là đùa với lửa, thế nên cả bốn đã bàn bạc rất căng thẳng. Thân Hầu tuy là khỉ nhưng lại là kẻ thiếu nhiệt tình nhất. Nó bảo nó chỉ muốn uống rượu, không giúp đỡ gì cả. Hổ Dần thì nói nước đôi, ta là thợ rèn, ai đến nhờ vả, tiện thì ta giúp, thế thôi. Con chó tuy nhìn mặt nó rất hèn, nhưng lại là kẻ nghĩa khí nhất. Nó quát là, sao các ngươi lại co đầu rụt cổ thế này? Ngày xưa chúng ta làm việc công minh, rơi vào cảnh này, ta giúp được là giúp. Thìn Long mới quyết định là, nếu ai cũng có ý định như nhau, thì cứ thuận theo tự nhiên, có tội cũng chịu, tiếp tục đồng hành. Tạm chia tay ở đây, mỗi người tìm cho mình một việc, đợi khi ta gặp hắn, rồi tất cả lại cùng hội ngộ. Sau đó thì mỗi đứa chui về một phương. Con khỉ thì uống rượu, con hổ rèn đồ, con chó đi nhiều nơi, thu thập kỳ hoa dị thảo, chế đan dược. Còn Thìn Long thích nước nôi nên ở bên bờ biển. Sau này nó gặp Thiên Mệnh Nhân và quyết định giao đấu để thử sức. Giờ đây, sau khi đã xác định được tái sinh của Tôn Ngộ Không, nó bảo rằng giờ huynh đệ tỷ muội gặp nhau chẳng lo lắng gì nữa, cứ mặc sức mà giúp. Từ đó, lão rồng thì trồng hạt giống mà Thiên Mệnh Nhân mang về, lão khỉ thì nâng cấp bầu rượu, lão chó luyện đan, lão hổ thì rèn trang bị, mỗi người giúp một tay. Về kẻ gọi là Chân Quân kia, đó là ai mà lại bày kế để giúp Thiên Mệnh Nhân? Phải chăng là một vị Phật hay Bồ Tát nào đó, hay là Nhị Lang Thần Dương Tiễn? Hiện tại chưa biết được, nhưng chúng ta biết rằng đằng sau con đường của Thiên Mệnh Nhân luôn có những bàn tay thò ra giúp đỡ. Vô hữu nhân, đầu huyền thị tào hà cố. Vô hữu nhân, tứ độc thất quản hà cố. Vô hữu nhân, chư sắc vọng võng hà cố. Vô hữu nhân, từ bi điên đảo hà cố. Vô hữu nhân, sai yểm lý mấn hà cố.
Đó là những câu hỏi vang vọng ra khi thiên mệnh nhân đến gần nơi ở của Hắc Long. Có thể nhiều người sẽ bỏ qua hoặc không hiểu được ý nghĩa phía sau nó. Để có thể tường tận được mọi thứ, cần phải trở về câu chuyện xoay quanh Viên Thủ Thành, một đạo sĩ bí ẩn, người đã đi theo thiên mệnh nhân trên hành trình của y, đưa ra những sự giúp đỡ kịp thời. Thế nhưng lại rất ít người biết về sự quan trọng của nhân vật này, thậm chí có thể nói là quan trọng bậc nhất trong Tây Du Ký nữa. Và khi không biết về ông ta, sẽ không hiểu được đầu huyền thị tào hà cố, tại sao một con rồng lại bị chặt đầu treo trên dây, tại sao tứ độc thất quản. Tứ độc là 4 dòng sông lớn trong văn hóa cổ đại Trung Hoa, bao gồm Trường Giang, Hoàng Hà, Hoài Hà và Tế Hà. Mỗi con sông được canh giữ bởi một con rồng: Xích Long, Hoàng Long, Hắc Long và Thanh Long. 4 con rồng này là con trai đầu của Kinh Hà Long Vương. Ông ta có 9 người con và 5 người còn lại cũng đều là thần tiên phụng sự thiên đình cai quản các vùng đất khác. Kinh Hà Long Vương cũng chẳng có điều tiếng gì, duy chỉ có háo thắng là cao ngất trời. Ngày nọ có một người thuyền chài tên là Trương Tiêu nói chuyện với người bạn tiều phu Lý Định. Trương Tiêu khoe rằng mình quen biết một ông thầy bói giỏi tên là Viên Thủ Thành, thường chuyên chỉ chỗ câu được nhiều cá lớn. Không ngờ Long Vương nghe được chuyện, rất tức giận, cho rằng nếu quả thật như vậy thì tôm cá ở sông sẽ bị vây bắt hết. Liền cải trang vào thành Trường An để xem Viên Thủ Thành bói thời tiết ngày mai ra sao. Nếu bói trúng sẽ được hậu tạ, nếu bói sai thì ông ta sẽ phá hết mọi thứ. Viên Thủ Thành mới bói rằng giờ thìn thì có mây, giờ tỵ có sấm, giờ ngọ thì mưa, giờ mùi thì tạnh. Mưa được 3 thước 3 tấc, lẻ 48 giọt. Ngay tối hôm đó, bất ngờ có sứ giả của thiên đình xuống chiếu chỉ, Kinh Hà Long Vương làm mưa đúng theo những gì Viên Thủ Thành đã bói. Mặc dù phụng mệnh trời, nhưng bản chất háo thắng, ông ta cố tình làm lệch giờ và lượng mưa, sau đó đắc ý tới định đập phá hang bói của Viên Thủ Thành. Nhưng Viên Thủ Thành mới lạnh nhạt nói rằng: ngươi dám cãi lệnh trời, khó thoát khỏi lưỡi đao ở Oa Long Đài. Giờ ngọ ngày mai sẽ bị quan Nhâm Tào là Ngụy Trưng chém đầu. Ngụy Trưng là quan tể tướng, ngươi muốn sống thì mau đến cầu cứu nhà vua. Kinh Hà Long Vương run sợ, ngay tối hôm đó đã đến cầu xin nhà vua trong giấc mơ. Vua nhà Đường là Lý Thế Dân, tên hiệu là Thái Tông, hứa sẽ tha cho. Hôm sau, vua mời Ngụy Trưng đến cùng chơi cờ để cho qua khỏi giờ hành quyết. Hai người đang đánh cờ, Ngụy Trưng bỗng nhiên quỵ xuống, ngủ ngáy khò khò. Thái Tông thấy thế mới cười. Bỗng đâu lát sau chợt nghe thấy ngoài triều có tiếng kêu gào âm ỉ, rồi thị vệ mang một cái đầu rồng từ trên trời rơi xuống còn máu me nhờ nhụa đến trước mặt tâu vua. Vua ngạc nhiên, Ngụy Trưng tâu rằng thần ở bên vua hầu cờ, mơ màng chợp mắt chiêm bao, thấy mình cưỡi mây mạnh mẽ xuất thần. Trên Oa Long Đài, con rồng kia bị trói giải tới. Hạ thần nói: mi phạm phép trời, phải khép vào tội chết, ta vâng mệnh trời chém đầu của mi làm lệnh. Rồng nghe đau đớn, cụt móng khép vây, cam chịu chết. Vua liền sai ban thưởng cho Ngụy Trưng. Kinh Hà Long Vương oan ức, mỗi đêm đều đến đòi mạng với Đường Thái Tông, rồi kiện vua với Diêm Vương, hồn vua phải xuống đối chất. Ngụy Trưng có bạn thân đã chết làm chức phán quan dưới âm ty giữ sổ sinh tử. Trong giấc chiêm bao thường gặp gỡ trò chuyện cùng nhau. Ngụy Trưng bèn gửi cho Thái Tông một phong thư, trước lúc xuống âm ty đưa cho bạn của mình, nhờ vả bạn trả vua về Dương Gian. Nhưng sau khi trở về, Đường Thái Tông vẫn cảm thấy day dứt, muốn chuộc lỗi với Kinh Hà Long Vương. Thế nên ông mới khởi phát cuộc Tây Du, tìm người lên đường đến Tây Thiên Tịnh Kinh về phổ độ cho dân chúng. Ở đây lưu ý với các bạn một chút là Lý Thế Dân và Ngụy Trưng đều là những nhân vật có thật trong lịch sử Trung Quốc, là vua và tể tướng của thời nhà Đường. Sau khi phụ thân bị chém đầu, 9 người con của Kinh Hà Long Vương vô cùng hoang mang, không biết số phận của mình sẽ ra sao. Ngay cả khi cuộc Tây Du của 4 thầy trò đã thành công thì cũng chẳng khiến họ cảm thấy an lòng. Họ đến xin Viên Thủ Thành bói một quẻ và được ông gieo rằng Long ẩn thân, tạm thời không hành động. Điều này khiến họ bất an nhưng cũng chẳng biết phải làm sao. Những người lo lắng nhất là Tứ Long cai quản 4 con sông lớn. Họ biết rõ sức mạnh của những kẻ trên thiên đình và hiểu rằng số mệnh của mình đã được định đoạt. Họ đã chủ động từ chức, hy vọng sẽ cứu mạng mình bằng cách rút lui. Tuy nhiên, tất cả những lá thư họ nộp lên thiên đình đều không được hồi đáp. Lòng họ như lửa đốt, cảm thấy sinh mạng của mình đang bị rút ngắn lại. Thời gian trôi qua, một ngày nọ, Viên Thủ Thành tìm đến Tứ Long. Ông ta chuyển lời rằng các quẻ giờ đã cho thấy thời điểm thuận lợi để hành động. Khi nghe điều này, Tứ Long rời khỏi nơi ở và đi theo những con đường riêng. Xích Long mang của cải tới hối lộ Hắc Hùng Tinh để có một chỗ ẩn náu bên dưới thác nước dưới núi Hắc Phong. Hắc Long thì đến Hoàng Phong Lĩnh, sống tại một hang động dưới cửu vực. Thanh Long thì tới Tiểu Tây Thiên, ở đó anh ta gặp Hoàng Mi, kẻ muốn lôi kéo Hoàng Long về phe hắn. Thanh Long liền từ chối bằng cách câu cá trên lưng của Quy tướng quân và bị Hoàng Mi ép phải câu bằng một cái cần câu không có lưỡi và không được di chuyển. Anh ta đã ngồi yên như thế trong suốt một thời gian dài. Còn Hoàng Long, kẻ khôn ngoan hơn, biến thành một hoa văn trên áo của Viên Thủ Thành vì cho rằng một người đã biết trước thiên cơ như ông ta sẽ không bao giờ gặp nguy hiểm.
Thế nhưng trong suốt khoảng thời gian đi cùng Viên Thủ Thành, Hoàng Long đã hiểu được tâm tư của một người biết trước số phận. Điều đó chẳng hay ho gì, bởi những kẻ được tiên đoán chẳng bao giờ thoát khỏi định mệnh. Xích Long, Hắc Long và Thanh Long lần lượt bị Thiên Mệnh Nhân đánh bại và tan biến. Hoàng Long đã hiểu được số phận của mình. Anh ta nói rằng phụ thân vì cãi lệnh Ngọc Đế bị chặt đầu treo ở chợ. Bây giờ hy vọng các bạn đã hiểu được cái câu vô hữu nhân, đầu huyền thị tào hạ cố ám chỉ điều gì. Không có người, vì sao đầu bị treo trên dây? Đó là tình cảnh Kinh Hà Long Vương bị chém đầu trong giấc mơ. Còn họ sợ vạ lây đã bỏ trốn, khiến cho tứ độc thất quản. 4 con sông lớn không ai canh giữ đã trở nên hoang tàn. Viên Thủ Thành đã bảo rằng trốn được một lúc, không trốn được cả đời. Mệnh của họ đã được sắp đặt, có cố gắng cũng không thay đổi được. Trước sau gì cũng có kẻ đến lấy mạng họ, và kẻ đó chính là Thiên Mệnh Nhân. Kết cục đó của Tứ Long thật không thể tránh khỏi. Nhưng có thực sự mệnh trời đã định như thế, không thể thay đổi hay chăng? Đặc biệt là với một kẻ có thể biết trước số phận như Viên Thủ Thành. Đầu tiên, hãy tự hỏi xem ông ta là ai. Trong Tây Du Ký, đây chỉ là một người bình thường nhưng lại có thể biết được cả thiên mệnh. Quả là một điều kỳ lạ. Thế nên mới có những giả thuyết rằng Viên Thủ Thành là hóa thân của Quan Thế Âm Bồ Tát, tạo ra lý do để Phật giáo vào Trung Quốc. Vốn là khi đó, Đường Thái Tông là người tôn sùng đạo giáo, nên việc truyền bá Phật giáo vô cùng khó khăn. Thế mà qua sự kiện chịu chém Kinh Hà Long Vương đã ngay lập tức ra chiếu cho người đi Tây Thiên thỉnh kinh. Cùng thời điểm này, Quan Thế Âm Bồ Tát cũng có mặt ở Trường An, cải trang thành dân thường để can thiệp vào việc tuyển người của vua Đường. Bà có mặt tại Vũ Châu để nâng cao niềm tin cho Tam Tạng và Đường Thái Tông. Vậy sẽ ra sao nếu như bà hóa thân thành Viên Thủ Thành? Câu chuyện của người thầy bói này và Kinh Hà Long Vương nghe qua rất kỳ lạ. Tại sao Viên Thủ Thành lại khuyên Kinh Hà Long Vương tới cầu xin nhà vua, mà không phải là cầu xin ai đó trên thiên đình, những kẻ có quyền sinh sát? Cả vai trò của tể tướng Ngụy Trân trong chuyện bỗng nhiên được vời đến Oa Long Đài để chém đầu rồng, nghe cũng khá là miễn cưỡng. Thiên đình có thiếu gì đao phủ đâu, sao lại cần một người phàm chém rồng? Vua Đường thì vốn chẳng liên hệ gì trong câu chuyện này, bỗng nhiên là bị dây vào rồi sinh cắn rứt, từ đó mới nảy sinh ý định cho người đi Tây Thiên thỉnh kinh. Tất cả những điều đó cho thấy có thể Quan Thế Âm Bồ Tát đã nhúng tay vào toàn bộ câu chuyện này để mở đường cho việc mang Phật giáo vào Trung Quốc. Tuy nhiên đó chỉ là giả thuyết, vì trong Tây Du Ký thân thế của Viên Thủ Thành không được làm rõ. Trở lại với game, những mô tả cho thấy Viên Thủ Thành dù là người biết trước số phận, nhưng điều đó cũng chẳng phải điều vui vẻ gì. Sau khi ông đưa ra dự đoán thì quẻ vẫn ứng nghiệm. Những kẻ được tiên đoán cuối cùng vẫn tự đưa đầu vào bẫy bởi chính sự ngạo mạn của mình. Chính vì thế, Viên Thủ Thành khi say thường lẩm bẩm rằng có ích gì khi nhìn thấu thiên mệnh nhưng không thể can thiệp. Vào những lúc khác, ông phấn chấn và vui vẻ, thốt lên: sự sống và cái chết đã được định trước, vậy tại sao không mạnh dạn thử thay đổi nó xem? Thỉnh thoảng ông sẽ nói với trái tim nặng trĩu: những gì đã làm sẽ định hình những gì sẽ xảy ra. Có bao nhiêu kẻ thực sự có khả năng thách thức số phận? Và đôi khi ông sẽ thở dài và tự hỏi: nếu có thể dự đoán nơi ta sẽ chết và cố tình tránh nó, ta có thực sự có thể trốn thoát không? Tất cả những điều đó đã nói lên nỗi khổ tâm của ông, bởi biết trước mọi việc nhưng chẳng thể làm gì, chẳng phải là đau lòng lắm sao? Còn nếu can dự vào mệnh trời, ông chính là kẻ sẽ bị diệt đầu tiên. Có thể chính vì sự khổ tâm đó, ông mới bắt tay vào giúp Thiên Mệnh Nhân, bởi ông cho rằng đó là kẻ có thể chống lại được số phận của trời sắp đặt. Thực tế là chính ông đã một tay dẫn Tứ Long đến với cái chết của họ. Hắc Long đã kể như thế này: ta không muốn kết cục của mình nằm trên Oa Long Đài. Ta đã hỏi một thầy bói, và ông ấy nói rằng nếu ta ẩn náu và giết một con khỉ đang trên đường đi về phía Tây, ta vẫn có thể chuộc lại lỗi lầm của mình và khôi phục lại danh dự. Đó là lý do mà Hắc Long ở đó để chiến đấu với Thiên Mệnh Nhân. Viên Thủ Thành còn bảo Hoàng Long là hy sinh thân mình vì nghĩa, đó là thiên mệnh của họ đời đời kiếp kiếp. Sau khi chứng kiến mọi lời tiên đoán của Viên Thủ Thành ứng nghiệm, Hoàng Long không còn muốn cãi lại mà chấp nhận cái chết của mình. Thứ y để lại là binh khí với sức mạnh giúp Thiên Mệnh Nhân hoàn thiện chính mình. Khi chúng ta gặp Viên Thủ Thành ở Hoàng Phong Lĩnh, ông ta bảo rằng thần tiên thì có là gì đâu, chỉ cần vướng vào nhân quả thì cũng chỉ là đồ ăn trên bàn, cá trong ao mà thôi. Điều này ứng với những câu thơ trong thần đồ của ông: gieo nhân gặt quả theo thiên mệnh, duyên khởi duyên tan theo tà dương. Ông hiểu rằng thần tiên cũng chỉ như con người, họ cũng chịu nhân quả báo ứng. Chẳng hạn như Kinh Hà Long Vương, cái nhân của ông ta là dám cãi mệnh trời, nên quả nhận lại là cái chết. Thông qua việc nghiên cứu quá khứ mà một người phàm như ông có thể dự đoán được tương lai. Như ông đã nói, những gì đã làm sẽ định hình những gì sẽ xảy ra. Ông chỉ là một người nắm rõ về nhân quả, qua đó hiểu về thiên mệnh, chứ không phải thần thông gì cả. Hãy tạm kết lại phần của Viên Thủ Thành ở đây. Chúng ta sẽ còn gặp lại ông ấy trong đoạn kết. Khi đó mọi thứ sẽ được nói rõ hơn. Tạm thời đến đây, chắc các bạn cũng hiểu được Viên Thủ Thành quan trọng ra sao rồi. Bởi vì không có ông ấy,
đã không có bất kỳ cuộc Tây Du nào diễn ra. Như đã nói, hành trình của Thiên Mệnh Nhân cũng như Tôn Ngộ Không được nhiều vị thần tiên giấu mặt giúp đỡ. Tuy vậy, đôi lúc thật khó để biết được người tốt phía sau đó là ai. Thiên Quy có ghi rằng, Thổ Địa Công có trách nhiệm quan sát sinh linh trong địa phận, bảo vệ đất nước, chăm lo sơn hà. Hôm ấy, Thổ Địa Công ở núi Hắc Phong như lệ thường đi tuần tra, bất chợt thấy một vị lão đạo sĩ từ xa xa tiến đến. Đạo sĩ mặc một chiếc đạo bào điểm tinh tú, bên mình đeo một giỏ thuốc bệnh từ dây thanh đằng, tay cầm ngư cổ, miệng ngân nga khúc ca trăng rằm, nhẹ nhàng bước 3 bước đã đến trước mặt. Thổ Địa Công nhìn kỹ, nhận thấy chưa từng gặp qua người này, nhưng qua dung mạo hạt phát đồng nhan, thần sắc tinh tú, biết ngay không phải người phàm, bèn vội vàng cúi đầu bái chào. Lão đạo sĩ khẽ gật đầu, trao giỏ thuốc cho Thổ Địa Công. Trong giỏ toàn những vật kỳ trân dị bảo, linh đan diệu dược. Thổ Địa không khỏi ngạc nhiên, bèn hỏi: tiểu tiên có đức hạnh gì mà dám nhận đại lễ như thế này? Lão đạo sĩ cười đáp: ta vốn là người đi ngang qua nơi này, nhưng nghĩ rằng chẳng bao lâu nữa núi này sẽ xảy ra biến cố. Những vật trong giỏ này có thể giúp ông vượt qua được một trận, nên ta đến đây để tặng. Thổ Địa Công nghi hoặc hỏi: đạo trưởng nói vậy là có ý gì? Đạo sĩ trả lời: ta có một cố nhân, tính tình nóng nảy, dù hiện nay có chút công đức, nhưng với bản tính kiêu ngạo của hắn, e rằng khó lòng yên ổn, lo rằng hắn sẽ gây ra đại họa tự diệt thân. Thổ Địa Công nghe vậy, trong lòng nghĩ kỹ càng, rồi thành khẩn nói: tiểu tiên có thể giúp đạo trưởng việc gì không? Lão đạo sĩ thấy Thổ Địa Công là người hiểu chuyện, bèn vẫy tay gọi lại gần, thi thầm truyền dạy vài chiêu pháp, lại dặn rằng: nếu ngươi gặp hắn trên núi, hãy truyền 2 môn pháp này cho hắn. Ta không tiện lộ diện, chỉ có thể mượn tay ngươi dạy hắn 1-2 điều để hoàn tất một đoạn nghĩa tình. Thổ Địa Công cảm kích vô cùng, liền bái tạ thâm ân. Lão đạo sĩ đáp lễ, rồi lên mây mà đi. Thổ Địa Công vội vàng hỏi: dám hỏi đạo trưởng tiên cư ở đâu? Nhưng lão đạo sĩ đã cất bước lên mây, bay đi xa. Trên trời rơi xuống một mảnh lá, mùi hương thanh thoát, đầu lá dài và mảnh. Thổ Địa Công dường như hiểu ra điều gì, liền nhanh chóng cúi đầu bái lại về phía xa, đến khi mây khói tan hết mới rời đi. Đó là câu chuyện về thổ địa Hắc Phong đã được một vị tiên nhờ vả, từ đó mà đứng chờ Thiên Mệnh Nhân để giúp đỡ. Từ chỗ này, thổ địa mới trao cho Thiên Mệnh Nhân 2 phép là định thân và hóa trùng. Nhưng cụ thể thì vị tiên kia là ai, không có chi tiết nào nói rõ. Tuy nhiên dựa trên mô tả về dung mạo hạt phát đồng nhan, tức là một cụ già râu tóc bạc nhưng khuôn mặt tươi trẻ và tay cầm ngư cổ, thì có thể đây là Trương Quả Lão, một trong bát tiên của đạo giáo. Như vậy rất có thể rằng Trương Quả Lão đã có ân tình với Ngộ Không khi trước, nên giờ đây mới tới để bày chuyện giúp đỡ. Chúng ta đã biết được tất cả những người đã song hành cùng Thiên Mệnh Nhân trên hành trình tìm lại căn khí của Tôn Ngộ Không. Bây giờ thì hãy quay trở lại với đoạn cuối cuộc hành trình của Chú Khỉ nha. Cả Thiên Mệnh Nhân và Bát Giới sau khi thu thập xong 5 căn khí của Đại Thánh thì quay trở lại Hoa Quả Sơn. Tại sao lại sớm quay về như vậy? Chẳng phải chúng ta đã nói rằng cần phải có lục căn, tức là 6 căn khí cơ mà. Hãy điểm lại xem, Thiên Mệnh Nhân đã thu được nhãn, nhĩ, tỵ, thiệt, thân, tức là mắt, tai, mũi, lưỡi, cơ thể, tương ứng với 5 giác quan để nhìn, nghe, ngửi, nếm và cảm nhận thông qua xúc giác. Căn khí cuối cùng là ý, tương ứng với tư tưởng, và nó không phải là một thứ hữu hình. Họ trở về Hoa Quả Sơn vì nghĩ rằng lão khỉ già có thể chỉ cho họ biết cách để lấy căn khí thứ 6. Nhưng như bạn đã nghe ở phần của đám yêu quái ếch mà mình đã kể ở đầu video, tại Hoa Quả Sơn đang có bọn binh tướng của thiên đình phục sẵn tại đây để chờ đợi. Vừa đặt chân tới nơi thì một đám quân lính với đủ hình hài động vật đã xuất hiện, mà vốn bạn cũng đã nhìn thấy chúng trong đoạn mở đầu của game. Sự thực về thứ gọi là thiên binh thiên tướng này, mỉa mai thay, lại không khác gì yêu quái cả. Chúng là các linh hồn đầy tội lỗi được tuyển mộ từ dưới địa ngục lên, đứng giữa lựa chọn hoặc bị bỏ vào vạc dầu trôi chịu tra tấn, hoặc trở thành thiên binh. Chúng còn lựa chọn nào khác đâu. Nhưng khi lên trời, các linh hồn phải ký vào một hợp đồng nơi chúng phải phục vụ mãi mãi cho thiên đình, chứ không thể chết hay đầu thai. Chúng được cấp một bộ giáp, rồi sau đó những vạc kim loại nóng sẽ được rót vào trong bộ giáp đó, tạo nên cơ thể mới của chúng. Và trong suốt quá trình đó, linh hồn phải chịu đựng nỗi đau không thể nào kể xiết. Khi ra chiến trường để chiến đấu, chúng không được phép thoái lui, và nếu có bị giết, chúng sẽ ngay lập tức được mang trở lại thiên đình, được rót kim loại nóng để chữa lành, và một lần nữa lại phải trở ra chiến trường. Thật trớ trêu, thiên đình cử chúng đi bắt yêu quái, nhưng thân phận của chúng thậm chí còn bị đọa đầy hơn cả yêu quái, hơn cả địa ngục, khi mãi mãi chúng không bao giờ có thể thoát khỏi số phận đó. Đi đến một vùng bị phong ấn bởi vô số xiềng xích khổng lồ, Thiên Mệnh Nhân và Bát Giới giáp mặt Vương Linh Quang. Hẳn bạn còn nhớ về hắn, kẻ đã tố cáo Thiên Bồng Nguyên Soái, khiến cho Nguyên Soái bị đày xuống trần gian trở thành Trư Bát Giới. Nhưng quan trọng hơn, đây là cánh tay phải của Ngọc Đế,
Những gì hắn làm ở đây cũng nhân danh người đứng đầu thiên đình. Do đó, rõ là ý của Ngọc Đế là trừ khử thiên mệnh nhân. Thế nhưng ở bàn tự động, khi có cơ hội làm điều đó thì Vương Linh Quang lại bị Hạc tiên sinh ngăn cản. Điều này cho thấy rõ là con Hạc đã làm trái ý của Ngọc Đế, cho thấy nó thực sự là một nhân vật có quyền lực không thua kém gì Ngọc Đế nên mới dám ra lệnh như vậy. Thế thì còn ai khác ngoài Thái Thượng Lão Quân, một trong tam thanh đây? Kẻ nào có sở thích luyện kim đan và thường cầm theo cái cây đuổi ruồi kia? Sau một trận chiến kinh động đất trời, Vương Linh Quang cấp thiên mệnh nhân bay lên trời, nhưng lại bị bẻ gãy cổ, hay gọi là gãy tay cũng được. Có vẻ như đây là cái chết cho kẻ thích mách lẻo này. Liệu rằng khi cánh tay phải của mình bị giết, Ngọc Đế có nổi trận lôi đình mà quyết tâm diệt trừ mọi mầm mống của Đại Thánh hay không? Khi thiên mệnh nhân rơi xuống, cơn đổ vân từ đâu bay đến để hứng lấy chú khỉ. Rõ ràng nó đã cảm nhận được ngũ căn của Đại Thánh bên trong người thiên mệnh nhân. Sau khi đã có cơn đổ vân, thiên mệnh nhân có thể thoải mái bay lượn khắp nơi. Và chúng ta nhìn thấy Thạch Tử, như mình đã kể ở các video trước, đó là một trong những đứa con của Thạch Phụ và Thạch Mẫu ở Hoàng Phong Lĩnh. Trên hành trình đi tìm cha mình, nó đã đi lạc đến Hoa Quả Sơn, và ở đây nó mãi ngắm nhìn cảnh vật đến mức quên luôn cả mục đích của mình. Hiện tại nó đang ngồi đây thích thú nhìn con dế khổng lồ nhảy nhót và vỗ tay tán thưởng. Bạn hoàn toàn có thể bỏ qua không đánh nó, bởi vì nó chẳng làm hại đến ai cả. Con dế khổng lồ mà Thạch Tử đang nhìn là Phùng Sĩ Tướng Quân. Ngày xưa, sau khi trở về từ Linh Sơn, Tôn Ngộ Không đã kết giao với các yêu quái khác nhau và tạo nên một mối quan hệ tốt đẹp ở Hoa Quả Sơn. Con dế này cũng hài lòng với những kiến thức Phật giáo mà Đại Thánh trao cho nó, thậm chí đồng ý cõng theo 2 tượng Bồ Tát trên người. Sau này, khi Đại Thánh chết đi, con dế giữ lại Phùng Sĩ Tự Kim Quán, tức là cái mũ miệng của Tôn Ngộ Không. Khi thiên mệnh nhân chứng minh được khí phách của mình, nó đã trả lại chiếc mũ này. Bát giới hài lòng bởi vì đội mũ lên, thiên mệnh nhân càng trông giống Tôn Ngộ Không. Trong khi đó, Kim Giác Tê lại là hóa thân của bộ giáp mà Đại Thánh đã từng mặc. Nó đại diện cho sự bất khuất, dẫu cho phải chịu biết bao đau đớn. Đại Thánh đã phải chịu lửa trong lò bát quái, gió tam muội ở Hoàng Phong Lĩnh, bị nhốt trong hồ lô của Kim Giác Ngân Giác, bị thiêu cháy bởi tam muội chân hỏa, bị bò cạp chích ở Đồng Tỳ Bà, bị giam cầm trong kim não ở Tiểu Tây Thiên, cùng với vô số lần bị hành hạ khác. Chưa kể còn phải chịu đựng vòng kim cô thắt lại nhiều lần khi Đường Tăng niệm chú. Sự kiên cường đó đã thể hiện ở trong chính bản chất của Kim Giác Tê. Vất vả đánh hạ được nó, thiên mệnh nhân thu được tử tỏa Hoàng Kim Giáp. Rõ là có lý do để bọn thiên binh thiên tướng ở lại Hoa Quả Sơn, bởi chúng muốn lấy được tất cả các bảo vật của Đại Thánh. Tương tự như vậy, bộ Vân Lộc là hóa thân từ giáp chân của Tôn Ngộ Không. Nó phản ánh bản chất tự do và nhanh nhẹn của Ngộ Không, nhưng cũng ẩn chứa sự hung dữ vốn có. Con hươu này có thể tạo ra gió lốc, giống như Đại Thánh ngày xưa có thể phi thân bằng các tuyệt kỹ học được từ Bồ Đề Tổ Sư. Đánh bại nó sẽ lấy được ngẫu ti bộ Vân Lý. Trư Bát Giới vì hăng hái muốn tìm lại các bảo vật, đã đuổi theo một con bọ ngựa tí hon. Đây chính là hóa thân của giáp tay mà Đại Thánh mang. Tương truyền trên đường đi thỉnh kinh, Tôn Ngộ Không đã gây nhiều nợ máu. Tất cả đều là có lý do hết, nhưng trong khi sư phụ muốn tỏ lòng nhân từ, Tôn Ngộ Không lại rất tàn nhẫn với lũ yêu ma và những kẻ ác. Con bọ ngựa này, Bích Tí Lan, đại diện cho tính tàn nhẫn và xảo quyệt mà Đại Thánh từng thể hiện. Chính vì thế, nó đã ranh ma chui vào trong bụng Trư Bát Giới, tàn phá lục phủ ngũ tạng, buộc thiên mệnh nhân phải vào đó đánh bại nó, lấy được điểm thúy Phi Long Hãn. Sau khi đã có được đầy đủ áo giáp mũ mão của Tôn Ngộ Không, Bát Giới rủ thiên mệnh nhân trở về Thủy Liêm Động thưởng ngoạn một lát. Tại đây, như ý kim cô võng, cây gậy trứ danh của Tôn Ngộ Không vẫn còn lại đó. Bát Giới xúc động nhớ lại hình bóng của Đại sư huynh ngày xưa ở nơi này, nhận ra căn khí của Đại Thánh, gậy như ý thu nhỏ lại để thiên mệnh nhân lấy đi. Giờ đây, nhân vật chính không khác gì Tề Thiên Đại Thánh cả. Tuy nhiên, trước khi tìm đến chỗ của trưởng lão, thiên mệnh nhân cần thu thập một thứ cuối cùng. Y bay tới một chốn núi non hoang tàn, cây cối chết khô, mới thấy ở đó có một con cự quái tên là Đại Thạch Cảm Đương trấn giữ nơi này, liền xuống để tiêu trừ nó. Đại Thạch Cảm Đương vốn là những phần đá vỡ ra sau khi Thạch Hầu Tôn Ngộ Không chào đời. Ban đầu nó chỉ là những vỏ đá vô tri giác, cứ nằm đó hấp thu tinh hoa của Nhật Nguyệt trong 1000 năm, cuối cùng đã trở thành một cự thạch yêu to lớn như ngọn núi. Đến một ngày, bỗng nhiên có kẻ nào đó trồng một cái đầu Phật lên cơ thể của Đại Thạch Cảm Đương. Cái đầu này liên tục hấp thu ý chí của nó, và để bổ sung lại, nó phải chui xuống lòng đất, hấp thu tinh hoa của đất. Chính vì thế mà núi non xung quanh mới trở nên héo mòn. Trong khi đó, cái đầu Phật lại hấp thu hết mọi tinh hoa bên trong Thạch Cảm Đương, cuối cùng trở thành thứ điều khiển chính cơ thể của Thạch Yêu. Sau khi đánh bại Đại Thạch Cảm Đương, thiên mệnh nhân đi lên cơ thể của nó và phát hiện thấy một con khỉ mặt chó đang ở đây. Nó tranh cãi với cái đầu Phật lúc này đã có ý thức. Sau đó nó móc từ trong đầu tượng Phật ra một viên đá. Vậy nó là ai và viên đá này là gì? Về danh tính của Khi Ma Cho, không phải ai xa lạ mà chính là Thông Tý Viên Hầu. Ở một mặt nào đó,
có thể xem đây là người cha đầu tiên của Tôn Ngộ Không cũng được. Khi Ngộ Không vừa nở ra từ thạch noãn, nó nhìn thấy Thông Tí Viên Hầu, liền bắt chước, học bò, học đi. Thông Tí Viên Hầu mừng rỡ, bèn dẫn Ngộ Không vào rừng, làm quen với bầy khỉ. Chẳng mấy chốc đã trở thành đại vương của bầy khỉ, danh xưng là Mỹ Hầu Vương. Cũng chính Thông Tí Viên Hầu đã khuyên Ngộ Không đi tầm sư học đạo để có 72 phép thần thông biến hóa. Về sau, Ngộ Không xưng đại thánh, làm quan trên trời, náo loạn lên tiêu, rồi lại bị áp dưới núi Ngũ Hành Sơn. Phò sư đi Tây Thiên, công thành hóa Phật. Trải qua bao thăng trầm, cuối cùng trở về núi, giờ đây lại hóa thành một tảng đá. Nó cảm thấy buồn cho sinh linh nó từng bỏ công dạy dỗ. Thế rồi, có tiên nhân báo mộng cho Thông Tí Viên Hầu rằng Ngũ Uẩn Giai Không có thể độ thoát mọi khổ nạn. Nếu nó có thể đi khắp nơi, tìm được tinh hoa của Ngũ Uẩn, luyện ra Ngũ Uẩn Đan, có thể khiến tảng đá ấy cảm ứng, một lần nữa hóa thánh hiển linh. Vì thế nó đã đi khắp tam giới, tứ châu, tìm kiếm nguyên liệu để luyện chế Ngũ Uẩn Đan, cho đến khi gặp được một con khỉ có dung mạo giống hệt Mỹ Hầu Vương, đó chính là Thiên Mệnh Nhân. Có lẽ khi đó nó cảm thấy rằng đã có thể đặt tin tưởng vào hậu thế của Đại Thánh. Thế nên mỗi khi Thiên Mệnh Nhân đến gần một trong số Ngũ Uẩn, có thể thấy Thông Tí Viên Hầu đang lang thang ở đó, hoặc là nó muốn lấy viên uẩn, nhưng cũng có thể nó muốn đưa đường chỉ lối cho Thiên Mệnh Nhân tự tay thu thập. Lại nói về Ngũ Uẩn, trong phần trước mình có nói qua rồi, nhưng ở đây hãy nói một cách kỹ càng hơn. Ở chương 3, chúng ta đã đàm đạo với nhau về vô ngã, nghĩa là không có ta. Không có ta thì sẽ loại bỏ các ham muốn, ý chí, cảm xúc mang xu hướng thiên lệch về phía bản thân, là cội nguồn tạo ra khổ. Chỉ có các vị Phật và A-la-hán mới đạt đến trạng thái vô ngã, bởi vì họ đã giác ngộ, vậy nên họ sẽ không bị ràng buộc bởi Ngũ Uẩn. Ngũ Uẩn là tượng trưng cho cái ta, là thứ định nghĩa nên con người. Ngũ Uẩn bao gồm sắc, thọ, tưởng, hành, thức. Trong đó sắc là sự ý thức về bản thân, có được thông qua việc lục căn chịu ảnh hưởng từ tứ đại chủng. Lục căn là mắt, tai, mũi, lưỡi, thân, ý, hay còn gọi là 6 giác quan, và tứ đại chủng là lửa, gió, đất, nước. Dưới sự tác động của tứ đại chủng, các giác quan sẽ tạo nên cảm giác về sự tồn tại của bản thân. Ví dụ như lửa đốt thì thấy nóng, nóng ở cơ thể của ta. Các uẩn còn lại là sự định hình nên thế giới xung quanh ta và tương tác với thế giới đó. Thọ là cảm giác, cảm nhận sự thay đổi xung quanh. Tưởng là khả năng nhận biết về sự khác biệt, chẳng hạn như thứ này khác thứ kia. Hành là sự vận hành của tâm thức tác động lên các chủ thể khác, như ý định, toan tính, suy tư trước một quyết định. Và thức là sự nhận thức như mặc định. Ví dụ như nhìn một vật nào đó có thể mặc định nó tốt, xấu, ngon, dở, vân vân. Tất cả tập hợp lại để tạo nên bản chất định hình nên cái ta. Ngũ uẩn chính là ta. Như đã nói, các vị Phật không còn bị ràng buộc bởi ngũ uẩn, vì họ đã giác ngộ, đã đạt đến trạng thái vô ngã. Thế nhưng tại sao Thiên Mệnh Nhân và Thông Tí Viên Hầu luôn tìm thấy các uẩn bên trong đạo Phật? Đơn giản là vì một số vị Phật đã bị biến chất. Hát thần thoại mà. Tựa game này đặt trọng tâm về sự tha hóa của cả đạo giáo và Phật giáo, nên việc Phật bị tha hóa cũng là điều bình thường. Bạn còn nhớ trong chương 2, những cái đầu Phật đã mọc ra trên núi không? Sau đó Thạch Cảm Đương đã phải chiến đấu với chúng và bị tượng Phật bám vào rồi tha hóa chính nó. Những cái đầu Phật này đã không còn là Phật nữa, bởi nó đã nhiễm tham, sân, si, nhiễm nhân quả phàm trần, và bên trong nó đã tự tạo ra các viên uẩn, là minh chứng cho việc chúng hình thành nên cái ta. Mà một khi đã có cái ta thì đã mất đi sự giác ngộ, những thứ này không còn là Phật nữa. Thông Tí Viên Hầu móc viên thức uẩn trao cho Thiên Mệnh Nhân, cùng với những viên uẩn từ trước đó là tập hợp đủ ngũ uẩn. Như đã nói, ngũ uẩn là bản chất của cái ta, thế nên có thể dùng ngũ uẩn để đánh thức tảng đá vô tri ở nơi mà thân thể của Đại Thánh đang yên nghỉ. Chỉ còn một đoạn cuối của hành trình để Ngộ Không thực sự tái sinh. Binh hùng tướng mạnh của thiên đình ra sức ngăn cản, nhưng cuối cùng Thiên Mệnh Nhân vẫn đến được chỗ Thạch Noãn. Chạm tay vào nó, Thạch Noãn đã được đánh thức, và Thiên Mệnh Nhân cùng với bát giới du hành vào tiềm thức của Tôn Ngộ Không. Vào trong cảnh giới đã thấy lão khỉ già đứng chờ đợi bên thuyền. Bát giới nghi hoặc hỏi, lên thuyền này rồi sẽ không trở về hay sao? Lão bảo rằng, khắp thiên hạ đâu đâu cũng là thuyền cướp, không lên thuyền này thì nghĩ có thể quay về được sao? Câu này dường như hàm ý rằng con đường mà lão khỉ đã chỉ cho Thiên Mệnh Nhân từ đầu game đến lúc này và cả cái kết sắp tới là cách duy nhất để thoát ra khỏi số phận đã áp đặt. Vùng ảo cảnh này là ký ức của Tôn Ngộ Không, nơi chứa những thứ được in sâu vào tiềm thức của Đại Thánh trong suốt cuộc đời mình. Từ lúc Ngộ Không còn là một chú khỉ tinh nghịch, lấy trộm Định Hải Thần Châm, thứ trở thành như ý kim cô bổng, cái thiết bản trứ danh trong tay Đại Thánh tung hoành thiên hạ. Rồi sau đó lên thiên đình, trở thành bậc mã ôn, đại náo thiên cung, quậy phá cả một góc trời. Kết cục là bị nhốt xuống Ngũ Hành Sơn.
Khi được sư phụ cứu ra, Ngộ Không bước đi trên con đường tu tập, kiềm hãm tính bất kham của mình. Rồi ở xa Trì Quốc, đấu với 3 yêu quái pháp sư của nhà vua, trổ cuộc thi tài để xem ai hơn ai thua. Tới Bạch Hổ Lĩnh, lại đụng độ Bạch Cốt Tinh, liên tiếp 3 lần nhập nhằng với tình cũ, rồi Phủ Phàng vung gậy, khiến cho sư phụ nổi giận đuổi Ngộ Không đi. Chi tiết này cho thấy game đã có sự cải biên, thể hiện Ngộ Không và Bạch Cốt Tinh có tình cảm với nhau, chứ trong nguyên tác thì chuyện này không hề có. Lão Khỉ nói rằng chỉ vì trong lòng nặng gánh tương tư, nên dù cho đã tới Tây Thiên, Ngộ Không vẫn chưa thể thành Phật, thế nên cứ phải chạy trốn. Cũng giống như bát giới, chỉ chạy trốn ái tình mà không dám thừa nhận nó. Thế gian người tài giỏi có ngàn vạn người, nhưng để thực sự làm nên công trạng bất hủ lại chẳng có mấy ai. Vậy nên Ngộ Không hay bát giới cũng chỉ là những đứa trẻ chưa thoát khỏi vướng bận nơi chốn trần gian. Lão Khỉ già nói rất nhiều điều mập mờ, đầy hàm ý, mà nếu có phân tích kỹ thì cũng không chắc là có thể hiểu hết được. Lão nói rằng khi Ngộ Không chết đi, chỉ có 5 căn còn lại, căn ý đã biến mất vĩnh viễn. Giờ đây chỉ có kẻ kế thừa lại danh hiệu Tề Thiên Đại Thánh, chứ không có chuyện Tôn Ngộ Không tái sinh nữa. Và Thiên Mệnh Nhân chính là kẻ đã tích lũy đủ sự rèn luyện và năng lực để đáp ứng yêu cầu đó. Trở ngại cuối cùng chính là Thạch Viên, một cơ thể vô hồn còn sót lại của Đại Thánh, chứa đựng những chấp niệm chưa siêu thoát. Đánh bại nó, Thiên Mệnh Nhân có thể hợp nhất lục căn, trở thành người kế thừa lại danh hiệu Tề Thiên Đại Thánh, và khi đó hành trình Tây Du sẽ lại tiếp tục. Thiên Mệnh Nhân hạ gục Thạch Viên, nhưng điều đó chưa phải là kết thúc. Chân thân thực sự là Đại Thánh Tàn Khu, một phiên bản hoàn chỉnh của Tề Thiên Đại Thánh ở thời khắc mạnh mẽ nhất. Đây mới là đối thủ thực sự, kẻ biết rõ mọi đòn thế, mọi phép biến hóa của Thiên Mệnh Nhân. Dù có mạnh đến đâu đi chăng nữa, cuối cùng Đại Thánh Tàn Khu cũng bị hạ gục. Khi đó ngũ căn rời khỏi cơ thể hắn và nhập vào Thiên Mệnh Nhân. Lời của Lão Khỉ bắt đầu trở thành lời dẫn chuyện. Các ngươi hẳn đã nghe câu chuyện về hắn. Có người nói hắn giúp Đường Tăng lấy được chân kinh, được phong đấu chiến thắng Phật, ở lại Linh Sơn. Nhưng cũng có kẻ bảo rằng người trở thành Phật không phải là hắn, mà chân thân của hắn đã chết từ lâu trên đường đi Tây Du. Cũng có người nói rằng cuộc Tây Du đó chưa từng diễn ra, hắn chỉ là một con khỉ do người ta bịa ra mà thôi. Nhưng câu chuyện ngày hôm nay, câu chuyện về Thiên Mệnh Nhân thì chưa ai từng nghe cả. Và đó là lúc cơ thể của Đại Thánh tan biến, để lại vòng kim cô trên đầu mình. Lão Khỉ cầm nó lên, mang tới và đeo vào đầu Thiên Mệnh Nhân. Hắn chắp tay lạy Lão Khỉ già, người giờ đây có lẽ đã trở thành sư phụ của hắn. Hình ảnh cuối cùng chúng ta thấy là một con khỉ lông vàng nằm yên bên trong linh thạch. Có lẽ nó sẽ tiếp tục nằm đó và chờ đợi. Nhưng mọi thứ sẽ khác nếu như Thiên Mệnh Nhân mở được mọi khu vực bí mật ở các chương 1, 2, 4 và 5. Khi đó sẽ có một khu bí mật khác ở chương 3 mở ra. Tại nơi này, Phật Di Lặc đã chờ sẵn, bảo rằng có một cố nhân đang chờ đợi ngươi ở bên trong. Nói rồi mở ra bức Mai Sơn họa đồ để Thiên Mệnh Nhân đi vào trong. Ở nơi đó, Nhị Lang Thần Dương Tiễn cùng với Hao Thiên Khuyển đang chờ. Y nói rằng, ta không thể giết được con khỉ đó. Không ai có thể, ngoại trừ chính bản thân hắn. Đó là cách duy nhất. Hắn không được phép chọn, và ta cũng không được phép chọn. Nói rồi xông vào tấn công. Ở đây hãy nói một chút về sự hiện diện của Dương Tiễn ở nơi này. Ở đoạn trước, khi nói về Thìn Long, Tuất Cẩu, Thân Hầu, Hổ Dân, mình đã nhắc về Chân Quân, kẻ đã trao bức tranh cho chúng để chúng có thể mai danh ẩn tích trong đó và giúp đỡ Thiên Mệnh Nhân. Chân Quân đó chính là Dương Tiễn. Sau khi làm xong việc đó, hắn tìm tới Phật Di Lặc ở Tiểu Tây Thiên. Di Lặc là vị Phật của tương lai, là người sẽ xuất hiện và giáo hóa chúng sinh trong hàng chục ngàn năm sau, khi mà Phật giáo đã bị biến chất hoặc không còn nữa. Chính vì tính chất đó, ông ta đã sớm biết được mọi chuyện trong tương lai. Sau khi Dương Tiễn giết chết Tôn Ngộ Không, trong lòng vô cùng khổ tâm, mới tìm tới Di Lặc để nhờ giải đáp. Di Lặc vốn đã biết Dương Tiễn tới nên vẽ sẵn bức Mai Sơn họa đồ, bảo anh ta đi vào trong rồi từ từ suy ngẫm. Và nếu bạn thắc mắc là vì sao lại vẽ Mai Sơn, thì là vì ở núi Mai Sơn có lục quái, những kẻ mà Dương Tiễn đã kết huynh đệ. Khi Thiên Mệnh Nhân đang ở trong bức họa đồ, ở ngoài Viên Thủ Thành trò chuyện cùng với Phật Di Lặc. Phật hỏi rằng nếu hắn, tức là Thiên Mệnh Nhân, có thể thoát ra khỏi bức tranh này thì thiên mệnh sẽ được giải thích như thế nào đây? Viên Thủ Thành nói rằng mình chỉ là một người bán quẻ, quẻ gieo thế nào thì thiên mệnh là thế. Di Lặc bảo rằng tương lai sở dĩ gọi là tương lai vì nó chưa được định đoạt, chuyện chưa xảy ra thì ngay cả trời cũng khó tính toán. Viên Thủ Thành trả lời rằng thiên mệnh là nhân quả, dựa vào nhân thì sẽ đoán được quả, dựa vào việc người ta làm mà đoán được điều gì sẽ xảy ra với họ.
Nếu như ông không thể đoán ra được là vì ông chưa hiểu biết đủ nhiều. Phật Di Lặc hài lòng vì có những điều mà viên thủ thành không thể tính được. Đó là vì ở bên trong, kẻ được gọi là thiên mệnh nhân đang chiến đấu. Kẻ không tuân theo bất kỳ sự sắp xếp nào của thiên đình hay Tây Thiên mà tự tạo nên một con đường riêng của mình. Sau khi bị đánh bại, Dương Tiễn liền biến thành một con chim để dụ dỗ thiên mệnh nhân, sau đó quay lại tấn công. Nhưng thiên mệnh nhân không dễ bị lừa như thế. Cả hai hóa hình thành những cự thú khổng lồ. Bạn đừng nghĩ điều này cho thấy Dương Tiễn là yêu quái. Thực ra anh ta có thể hóa hình như vậy là vì ngày xưa đã học thuật pháp thiên tượng địa, có thể hóa hình trở nên to béo như con sư tử này. Lúc này tứ đại thiên vương xuất hiện, không rõ là do pháp thuật của Dương Tiễn hay đây thật sự là tứ đại thiên vương đã đặt chân vào trong tranh. Dương Tiễn bảo thiên mệnh nhân hãy nhân cơ hội này mà luyện cách chiến đấu ở dạng thức khổng lồ đi. Vâng lời, thiên mệnh nhân đấm chết cả 4 vị tướng hộ pháp, sau đó lại lôi Dương Tiễn ra đấm tiếp. Sau nhiều hiệp đấu, cuối cùng Dương Tiễn cũng bị đấm nằm gục dưới đất. Tuy nhiên, từ con mắt trên trán hắn, những ký ức bắt đầu ùa ra. Đó là ký ức của Tôn Ngộ Không được Dương Tiễn giữ lại. Chớp mắt một cái, đã thấy thiên mệnh nhân ở Hoa Quả Sơn trong bộ giáp của Đại Thánh. Dương Tiễn lúc này mới giải thích rằng hắn đã sắp xếp để các huynh đệ như Hắc Hồn Tinh, Hoàng Phong Quái, Hoàng Mi, Bách Nhãn Ma Quân, Ngưu Ma Vương làm thử thách để cản bước thiên mệnh nhân trên con đường thu thập can khí, chỉ để chú khỉ này được rèn luyện, trở thành như ngày hôm nay. Sau trận chiến năm xưa, hắn đã hiểu ra rằng một đời danh vọng không thể giam giữ Tôn Ngộ Không, một chiếc vòng không thể trói buộc Ngộ Không. Đại Thánh đã dùng chính cái chết của mình để đổi lấy một ý chí trường tồn. Giờ đây, những khúc mắc trong lòng của Dương Tiễn đã được giải tỏa, nhưng con đường của thiên mệnh nhân giờ mới chỉ bắt đầu. Nếu mang những ký ức đó bước vào tâm thức của Đại Thánh, đánh bại chấp niệm, lúc này sẽ mở ra một cái kết khác. Khi lão khỉ già mang vòng kim cô tới để đeo lên đầu của thiên mệnh nhân, hắn ngẩng đầu lên, mở mắt ra, và lúc này cái kết thực sự của hát thần thoại Ngộ Không sẽ tới, và chúng ta sẽ cùng phân tích nó. Đầu tiên, hãy nói về đoạn phim cuối chương 6, và cũng là đoạn phim cuối cùng của game. Như các bạn cũng đã thấy, nó chính là ký ức của Tôn Ngộ Không, tái hiện lại những sự kiện quan trọng xuyên suốt tác phẩm và cả tự game này. Những ký ức này vốn là từ gần nhất đến xa nhất, nhưng cũng có một số ký ức lại không theo thứ tự. Đầu tiên là cảnh gần nhất, ngay đoạn khởi đầu game, khi Dương Tiễn đâm Ngộ Không một nhát chí mạng. Hắn bảo rằng, thành Phật thì cũng có nghĩa lý gì, cái vòng đó vẫn còn trên đầu. Nhưng Ngộ Không thề rằng sẽ gỡ nó xuống ngay. Cảnh tiếp theo là khi cả 4 thầy trò tới được Tây Thiên, hoàn thành công quả. Tôn Ngộ Không được phong là đấu chiến thắng Phật. Họ cùng mang kinh trở về cố quốc, nhưng trên đường đi bị con rùa hất xuống sông, mất đi nhiều kinh Phật. Tiếp theo là hai cảnh không theo trình tự thời gian từ gần đến xa. Một là kiếp nạn cầu mưa ở quận Phượng Tiên. Khi này Viên Hầu quận soạn lễ vật cầu mưa. Ngọc Đế vi hành ngang qua định vào thưởng thức ít công quả, nhưng không ngờ Viên Hầu quận vì nóng giận với người trong nhà mà đạp đổ lễ vật. Vì thế Ngọc Đế tức giận mới bày ra 3 việc: đổ một núi bột cao 20 trượng cho một con chó ăn, một núi gạo cao 10 trượng cho con gà ăn, và đốt một ngọn nến dưới ổ khóa vàng. Khi nào con chó ăn hết bột, gà ăn hết gạo, lửa đốt chạy ổ khóa thì mới cho mưa xuống quận Phượng Tiên. Cái sau là kiếp nạn ở nước Tỳ Kheo. Quốc vương ở đây vì hoang dâm vô độ mà sinh suy kiệt, mới bắt 1111 đứa trẻ moi tim để luyện phương thuốc trường sinh. Hai kiếp nạn này nằm ở đầu tiên trong ký ức, có lẽ là vì nó là thứ in dấu đậm nét trong tâm trí của Ngộ Không. Một kẻ là Ngọc Đế, nhưng chỉ vì cơn nóng giận ích kỷ của mình mà bắt người dân của quận Phượng Tiên phải chịu đói khổ. Viên Hầu quận làm sai nhưng lại phạt hết tất cả mọi người. Đúng là kẻ hôn quân. Còn quốc vương Tỳ Kheo là con người nhưng thèm khát sắc dục, thèm khát trường sinh để hưởng lạc. Như vậy, dù là tiên hay người cõi phàm, chỉ cần có quyền lực ắt sẽ tha hóa, lộng hành. Điều đó là mầm mống gieo vào lòng Ngộ Không nỗi hoài nghi. Tiếp đó là vô số kiếp nạn khác mà mình không thể ngồi kể ra hết được, nên các bạn tự tìm hiểu sẽ thấy hay hơn. Đáng chú ý là cảnh nữ nhân áo trắng, tóc trắng ở bên Tôn Ngộ Không, có lẽ chính là Bạch Cốt Tinh. Như vậy lão khí già đã nói đúng về mối tình của Ngộ Không và Bạch Cốt Tinh. Trở về xa hơn, chúng ta sẽ thấy cảnh Bát Giới và Ngộ Không giao chiến với Sa Tăng trước khi thu phục được hắn. Rồi xa hơn nữa, cảnh Tam Tạng dừng lại trước Ngũ Hành Sơn để gỡ phong ấn cho Ngộ Không. Từ đó hai thầy trò lên đường thỉnh kinh. Xa hơn nữa là cảnh Ngộ Không tiểu tiện lên bàn tay của Phật tổ Như Lai, rồi sau đó bị bắt lại. Trước đó nữa là cảnh Đại Náo Thiên Cung, khi Dương Tiễn, Na Tra và thiên binh thiên tướng nhà trời trấn áp Tề Thiên Đại Thánh. Trở về xa hơn nữa, chúng ta lại thấy Ngộ Không thân chinh xuống âm phủ, xóa tên của Lũ Khỉ ra khỏi sổ tử của Diêm Vương. Rồi một cảnh thật là xa, Ngộ Không cùng 6 yêu quái khác, trong đó có Ngưu Ma Vương, kết giao làm huynh đệ, âm mưu lật đổ thiên đình.
Và cuối cùng cũng chính nơi đó, giờ chẳng còn ai. Có lẽ đây là khoảnh khắc trước khi Tôn Ngộ Không ra đối đầu với Dương Tiễn ở đầu game. Sau tất cả, hắn trở lại như xưa, nhưng giờ các huynh đệ chẳng còn ai ở bên. Đó là cảnh kết thúc của hát thần thoại Ngộ Không, cho chúng ta ôn lại những ký ức không thể nào quên trong Tây Du Ký. Nó không có nhiều để lý giải, nhưng nó bổ sung cho chính cái kết của game. Giờ chúng ta sẽ cùng phân tích hai kết thúc khác nhau nào. Trong thần đồ của Đại Thánh Tàn Khu, có một câu chuyện kể về Ngộ Không và Bát Giới. Sau cuộc rượu chè say mềm, Ngộ Không mới bảo: Bát Giới này, ta không muốn làm đấu chiến thắng Phật nữa. Ai muốn làm, cứ cho chúng làm đi. Bát Giới mới ngạc nhiên: chúng ta đã đắc chính quả, không bị ràng buộc, thoải mái uống rượu, nên vui mới phải chứ. Ngộ Không cười trừ vài tiếng, nói: đúng, dùng một vật vị đổi lấy cái vòng, nghĩ kỹ thì cũng đáng. Rồi Đại Thánh lại trầm ngâm: Bát Giới, ngươi uống rượu thì vui, nhưng khi người khác muốn ăn ngươi, có còn vui như vậy nữa không? Bát Giới đập bàn: ai muốn ăn ta? Cái đinh ba của lão trư ta đây sẽ cho chúng biết tay. Ngộ Không phẩy tay, vẻ mặt chán ghét: nếu chúng muốn ăn ngươi, đến cả cặn xương cũng không còn đâu. Bát Giới ngạc nhiên: chúng là thần tiên phương nào nữa? Ngộ Không hỏi lại: ta hỏi ngươi, năm xưa chúng ta đi thỉnh kinh, đã gặp bao nhiêu yêu quái? Không tính tiểu yêu, chỉ những kẻ có đạo hạnh, chúng ta đã giết mấy tên? Bát Giới mơ màng: không nhớ, chắc là giết hết rồi. Ngộ Không trả lời: chúng ta giết còn chưa tới một nửa số yêu quái chúng ta đã đấu qua. Nửa còn lại chúng ta chưa động tới. Ngươi có biết vì sao không? Vì không thể giết được. Bát Giới gằn giọng: đó là trước kia, giờ chúng ta cũng đã lên trời rồi, muốn giết thì bây giờ đi giết. Ngộ Không thở dài: Bát Giới, hay là chúng ta từ bỏ quả vị, cáo lão về quê đi. Ta về Hoa Quả Sơn, ngươi về Cao Lão Trang. Bát Giới ngỡ người, không hiểu tại sao Đại sư huynh lại đổi chủ đề một cách đột ngột như vậy. Muốn về thì huynh về một mình, ta không về. Về Cao Lão Trang phải tự trồng trọt. Giờ không phải làm gì cũng có cúng phẩm ăn không hết. Muốn bao nhiêu món ngon, có bấy nhiêu món. Ngộ Không lại bảo: những cống phẩm này vốn dĩ phải để cho người trồng ăn. Chúng ta ăn rồi, họ sẽ phải ăn ít đi. Huynh bị khờ rồi sao? Chúng ta lên trời không phải vì ngày hôm nay sao? Chẳng lẽ muốn như trước, đi theo sư phụ khắp nơi khất thực à? Ngộ Không thở dài: thôi bỏ đi, uống rượu đi. Bát Giới không nhớ lần tiệc cuối cùng này Đại sư huynh rời đi lúc nào. Câu chuyện đó đã mở ra cho chúng ta rất nhiều điều suy ngẫm. Ngộ Không từ lâu đã nảy sinh sự bất mãn. Vốn chúng ta cũng đã thấy, thiên đình hay trần gian, những kẻ có quyền thì luôn lộng hành, suy thoái đạo đức. Ngay cả Ngọc Đế cũng đầy tham, sân, si. Cả các chư Phật Tây Phương cũng khác gì đâu. Yêu quái thì đều là của thần của Phật mà ra, muốn giết cũng không được. Đạo Phật thì mọc ra ở khắp nơi, làm hại sinh linh hoang dã. Linh Các Bồ Tát thì thả yêu trùng ra giết hại người dân lành. Phật tổ La Hán của Linh Sơn chỉ ngồi đó và cười nhạo Thiết Phiến công chúa khi cô chỉ muốn cầu xin sự giúp đỡ để cứu lấy gia đình mình. Đây là thời mạt Pháp, thần Phật gì cũng quá hắc ám. Có lẽ vì thế mà Phật Di Lặc mới xuất hiện để mang ánh sáng của Phật giáo trở lại. Trong thế giới đời những kẻ có quyền năng nhưng tha hóa, chỉ có bá tánh là chịu đủ sự kiềm kẹp, o ép. Những gì họ lao động để tạo ra cũng phải cúng tế cho các vị thần Phật hưởng lạc. Ăn những thứ đó, liệu cảm thấy ngon lành lắm sao? Ngộ Không từ đó sinh bất mãn, cảm thấy nhục nhã với danh vị của mình, nên mới nảy sinh ra ý định từ bỏ Phật vị, trở về Hoa Quả Sơn vui thú điền viên, rời xa những sự tha hóa, dơ bẩn của Phật giáo lẫn đạo giáo. Và y làm như vậy thật. Y về lại chốn cũ, vui vầy bên bầy khỉ của mình, vui chơi qua ngày đành tháng đoạn. Nhưng như vậy thì hóa ra giờ lại thành cái gai trong mắt của thiên đình. Năm xưa y cũng xuất thân như thế, rồi đại náo thiên cung, làm loạn tam giới, khiến cho thiên đình phải nhờ Phật tổ Như Lai bắt giữ. Tưởng y giờ đã là đấu chiến thắng Phật, ở trong sự quản lý của Linh Sơn thì không phải lo. Nhưng hóa ra ngay cả Linh Sơn giờ cũng không còn kìm chân được Ngộ Không nữa. Vậy nên trước khi hắn làm loạn một lần nữa, chúng sẽ kéo quân xuống diệt cỏ tận gốc. Câu hỏi đặt ra là Ngộ Không có phải đã lên kế hoạch cho cái chết của mình không? Hay đó chỉ là một sự tình cờ? Có lẽ là Ngộ Không đã chuẩn bị trước, bởi vì khi hấp hối, y đã dặn dò Ngưu Ma Vương đừng có chạm vào những thứ mà y biến thành, chính là các căn khí. Bản thân Ngộ Không biết rõ về cơ thể mình, nên có thể đã chuẩn bị cho việc mình sẽ chết như thế nào và sẽ có người kế thừa lại ý chí của mình. Thế còn Dương Tiễn, hắn có biết trước và cùng lên kế hoạch với Ngộ Không hay không? Có lẽ là không, bởi vì sau khi giết chết Ngộ Không, hắn đã day dứt, khổ tâm đến mức tới nhờ Phật Di Lặc giải đáp. Nếu hắn biết trước thì đã không phải khổ tâm như vậy. Khi Thiên Mệnh Nhân đánh bại hắn cũng thừa nhận rằng tới lúc đó mới hiểu ra được dụng ý của Tôn Ngộ Không khi con khỉ cứng đầu này bảo rằng ta sẽ tháo cái vòng kim cô này cho ngươi xem. Hắn hiểu toàn bộ kế hoạch của Đại Thánh là cố tình chết, nên tới lúc đó hắn mới cảm thấy thanh thản rằng không phải mình nhẫn tâm giết chết người bạn cũ, mà là Ngộ Không tình nguyện hứng chịu mũi thương đó. Cũng chính là Ngộ Không cố tình biến thành chim để dẫn dắt Dương Tiễn lên đỉnh Hoa Quả Sơn,
chọn đó làm nơi yên nghỉ của mình. Dương Tiễn đơn giản là buộc phải làm theo lệnh của thiên đình, không dám chống lại và cắn rứt suốt thời gian qua. Việc hắn mang căn khí cho bọn yêu quái thử thách thiên mệnh nhân, có lẽ là vì hắn muốn giúp tạo ra một ngộ không mới mà thôi. Điều mình cảm thấy thắc mắc là hắn có thông đồng gì với lão khỉ già hay không? Hãy tìm hiểu về những gì được viết trong thần đồ của khỉ già. Có kẻ nói hắn là Quan Âm Bồ Tát, có kẻ nói hắn là Bồ Đề Tổ Sư, có kẻ nói hắn chính là Ngộ Không, lại có kẻ nói hắn chỉ là một con khỉ già vô danh trong núi. Hắn luôn cùng một tư thế, nói cùng một câu mở đầu. Khi có thiên mệnh nhân nào đó lên đường, hắn sẽ tự tay làm cho chúng một cây liễu mộc côn. Gặp liễu tiếng biệt, lòng bỗng thấy không nỡ. Thần tiên nơi thiên đình nói hắn đang đánh cược. Phật tổ nơi lên sơn nói đã đánh cược thì khó tránh khỏi thất bại. Hắn bảo rằng hắn chẳng hề đánh cược, cũng chẳng có thua cuộc. Hắn chỉ đang chờ thiên mệnh nhân trở về, kể cho hắn nghe những câu chuyện trên đường đi mà hắn chưa từng nghe qua hai câu chuyện giống nhau. Điều này lại cho chúng ta biết thêm nhiều điều nữa. Lão khỉ già đã tiễn rất nhiều thiên mệnh nhân lên đường và hy vọng sẽ có kẻ nào đó trong số chúng thành công, trở thành một kẻ có thể kháng cự lại số mệnh của trời Phật sắp đặt, trở thành một Tôn Ngộ Không mới. Và sự thực là đã có nhiều con khỉ quay trở về trước đây, kể cho lão già nghe những câu chuyện mà chúng gặp trên đường đi. Chỉ là chưa có ai làm được như nhân vật chính của tựa game này. Dương Tiễn khi thấy điều mà lão khỉ đang cố gắng làm, cũng âm thầm tìm cách giúp đỡ bằng việc tạo ra các trở ngại trên đường, trao căn khí cho bọn yêu quái để chúng thử thách bọn thiên mệnh nhân. Nhưng mà còn cái lão hạt tiên sinh kia, kẻ cũng can thiệp vào việc của hạ giới, trao trứng tiên cho yêu quái luyện hóa, cài bẫy Mão Nhật Tinh Quân. Lão có ý định giống như Dương Tiễn hay không thì còn chưa biết nha. Về danh tính của lão khỉ già, chúng ta thấy ở đoạn cuối game, lão mặc trang phục với một dải lụa phía sau, rất giống dải lụa của Bồ Tát. Liệu có phải đây chính là hóa thân của Quan Thế Âm Bồ Tát không? Vị Bồ Tát này ngày xưa nhiệt tình giúp Ngộ Không lắm, giờ lại chẳng thấy mặt đâu, quả là đáng ngờ. Nhưng mình sẽ để việc dự đoán danh tính của lão khỉ lại cho các bạn. Bây giờ thì chúng ta bắt đầu giải nghĩa hai cái kết của game này. Nhưng muốn vậy, các bạn phải hiểu được hành trình vượt qua của thiên mệnh nhân mang ý nghĩa gì. Mình không muốn các bạn mang một cái định kiến là cứ mang vòng kim cô vào để bị cầm tù. Chuyến đò của lão khỉ già giống như hành trình đến với Phật của thiên mệnh nhân và cũng là của Tôn Ngộ Không. Trên đó có những bài học mà cả hai đã trải qua giống hệt như nhau. Nếu để ý lời của lão khỉ nói, bạn sẽ hiểu được điều đó thật dễ dàng. Năm xưa, Ngộ Không vì thèm khát gậy Như Ý, Long Vương không cho cũng cố tình lấy cắp, dùng bất kỳ thủ đoạn nào để chiếm đoạt. Đó chính là tham. Lòng tham của Ngộ Không đã bộc lộ ra, và khi biết mình tham rồi thì mới buông bỏ được nó. Cũng giống như Kim Trì hay Hắc Hùng Tinh vậy. Thế nên khi thiên mệnh nhân đi qua kiếp nạn Hắc Phong, cậu cũng học được về lòng tham của con người. Tham là một trong những điều cơ bản nhất mà bất cứ ai cũng có. Vậy nên khi đã đi tu, thứ đầu tiên cần rũ bỏ là lòng tham. Rồi sau đó, Ngộ Không vì tức giận khi thiên đình ban cho chức bậc Mã Ôn mà làm náo loạn thiên đình. Đó chính là sân, sự nóng giận. Cơn giận sẽ khiến con người ta gây ra tội ác. Cũng giống như Linh Cát Bồ Tát vì giận người dân Lưu Sa Quốc mà giáng tai họa lên đầu bá tánh. Tự hỏi, sau khi đất nước đó tan hoang, còn ai thờ thần, thờ Phật nữa hay không? Vì cơn nóng giận đó mà khiến cho cả một vùng đất nhiễu nhương. Sau khi bị nhốt dưới Ngũ Hành Sơn, tưởng rằng Ngộ Không đã hiểu biết lễ nghĩa, nhưng tới Sa Trì Quốc lại tự cho là mình thần thông quảng đại, háo thắng giao đấu với 3 vị pháp sư. Đó là si, nghĩa là sự u tối, không sáng suốt. Ngu dốt, không hiểu biết về sự đời sẽ dễ tạo ra nghiệp chướng. Đó là lý do mà người tu tập phải luôn trau dồi kiến thức. Cũng như Hoàng Mi lão quái, thân ở xứ Phật mà không hiểu về giáo lý của Phật, tự cao tự đại, phong cho mình làm Phật, tự lập ra Tiểu Tây Thiên, lập ra tôn giáo mới, rồi kết quả là chẳng ai nghe lời hắn. Tự cao tự đại cũng chính là sự ngu dốt. Rồi sau đó lại tới kiếp nạn Bạch Cốt Tinh. Đó chính là tượng trưng cho ái tình, thứ mà con người vốn rất khó để buông bỏ. Chắc bạn cũng đã hiểu được vì sao trong game này lại biến tấu chi tiết Ngộ Không và Bạch Cốt Tinh yêu nhau. Nó sẽ khớp với chương 4, nói về tình yêu của Trư Bắc Giới và Tử Chu Nhi, cũng là bài học thứ tư của thiên mệnh nhân. Tại Bạch Hổ Lĩnh, Ngộ Không lạnh lùng, tuyệt tình với Bạch Cốt Tinh, cũng giống như Trư Bắc Giới một mực quay lưng với Tử Chu Nhi. Vì thế mà cả hai đâu có thực sự thành Phật, dù cho có danh vị. Lão khỉ nói với Bắc Giới, cái miệng nó cứ vô tư, nhưng lòng thì đa tình. Nó cũng giống như ngươi và những tình nhân của ngươi, dù ở đâu vẫn mãi là kẻ tù trong biển khổ tình si. Thế đấy, không phải cứ một lòng hướng Phật là sẽ thành chính quả. Tu là để khai sáng tâm trí và để cho lòng thanh thản. Khi trong lòng còn nặng bối tương tư thì theo Phật để làm gì? Liệu bài học này có giúp thiên mệnh nhân suy nghĩ về tình cảm của mình với tứ muội không đây? Lão khỉ già nói một câu như thế này, nghe rất sâu sắc mà có lẽ các bạn nên tự hiểu. Những bậc kỳ tài dị năng xưa nay rất nhiều, nhưng người tạo nên công trạng bất hủ chỉ đếm trên đầu ngón tay. Chẳng qua là vì ỷ có thiên phú mà không có chí tiến thủ, dễ dãi với cái nhỏ, say đắm trong hưởng lạc.
Vừa muốn sống an nhàn, lại muốn có danh lợi, muốn tung hoành giang hồ, lại muốn thành Phật tổ. Bản thân nhiều lo âu, làm sao mà cầu toàn như vậy được. Ngưu Ma Vương cũng thế, Tôn Ngộ Không cũng vậy. Xuất hiện một chiếc thuyền có 3 người giống họ đi ngược lại. Lão Khỉ hỏi rằng còn thiếu căn nào. Bác Giới đáp là căn ý. Lão bảo rằng cái đó chính là ý. Điều này rất mơ hồ nên khó mà lý giải rõ được. Sau khi Đại Thánh chết, chỉ còn 5 căn khí. Cái còn lại là ý thì tiêu tán đi luôn. Ý là căn bản của lục căn, là bản chất độc nhất vô nhị của mỗi sinh mệnh. Đại Thánh khi chết đi, ý cũng mất vì Đại Thánh là độc nhất trên đời. Con thuyền chở 3 người đi ngược chiều là ý của cả Lão Khỉ, Bát Giới và Đại Thánh. Họ còn sống thì ý sẽ còn. Thực chất mỗi kẻ trong số họ đều có lục căn, bao gồm cả Thiên Mệnh Nhân. Thế nên việc hấp thụ ngũ căn của Tôn Ngộ Không vào chỉ là để cường hóa cơ thể, cường hóa giác quan lên giống như Đại Thánh mà thôi, chứ không thể biến đổi thành chính Đại Thánh. Ý của Thiên Mệnh Nhân chính là Thiên Mệnh Nhân. Chú khỉ này sẽ trở thành Tề Thiên Đại Thánh mới, và nếu chú ta có bị giết chết, sẽ lại có một chú khỉ khác kế thừa. Vì vậy, tư tưởng tự do của Ngộ Không sẽ tồn tại mãi mãi. Kết lại, Lão Khỉ đã dạy cho Thiên Mệnh Nhân những bài học cơ bản của một người tu hành, cũng giống như Tôn Ngộ Không ngày xưa đã học vậy. Nhưng Lão cũng nói rằng, sau khi Thiên Mệnh Nhân hấp thụ được các căn khí và kế thừa lại danh hiệu Tề Thiên Đại Thánh, thì cuộc Tây Du sẽ tiếp tục. Điều này là bởi vì sự học tập, tu hành của Thiên Mệnh Nhân là chưa đủ. Y mới chỉ trải qua vài kiếp nạn, học được vài bài học mà thôi, trong khi 4 thầy trò ngày xưa trải qua đến 81 kiếp nạn. Tây Du không phải là cuộc Tây Tiến để lấy kinh mang về. Nếu thế thì để Ngộ Không cưỡi mây bay vèo cái là xong. Tây Du là hành trình tu tâm dưỡng tính, học từng bài học nhỏ trên đường đi để hiểu về cuộc đời, nếm trải bể khổ để biết mà hoàn thiện chính mình và cứu độ chúng sinh. Khi Lão Khỉ đặt chiếc vòng kim cô lên đầu Thiên Mệnh Nhân, đó không phải là sự trói buộc. Nếu Lão muốn trói buộc, Lão việc gì phải nhọc công suốt hàng trăm năm qua, rèn giũa biết bao nhiêu đời Thiên Mệnh Nhân. Vòng kim cô chỉ là biểu tượng cho sự tu hành. Thiên Mệnh Nhân bái sư là chấp nhận tiếp tục con đường hiếu đạo. Phật giáo có thể tạm thời thối nát, ung nhọt, nhưng bản chất của nó thì vẫn luôn tốt đẹp. Sẽ có những vị Phật như Di Lặc ở đó để duy trì sự tốt đẹp. Còn niềm tin vào Phật thì sẽ sẵn sàng chấp nhận chiếc vòng đó. Đó là một niềm vinh hạnh, chứ không phải là sự trói buộc hay âm mưu thao túng. Đó là ngộ đạo và hướng đạo, để một ngày nào đó sẽ đắc đạo. Chính vì vậy, hai cái kết của game sẽ không khác biệt nhau quá nhiều đâu. Tuy nhiên, nếu như đạt tới các kết chuẩn của game, thì Thiên Mệnh Nhân đã hoàn thiện hơn trước rất nhiều. Để vào được Mai Sơn Hỏa Đồ, trước đó đã phải mở các vùng đất ẩn khác. Và qua đó, Thiên Mệnh Nhân hiểu được nhiều điều hơn. Y biết rằng, Kim Trì trưởng lão đã thật sự buông bỏ lòng tham áo cà sa. Hoàng Phong Quái vốn xuất thân là một kẻ tốt đẹp, sẵn sàng lao đầu vào hiểm nguy để bảo vệ con người. Mão Nhật Tinh Quân thì bị chính những bậc thầy của đạo giáo hãm hại cho mục đích xấu xa. Thiết Phiến công chúa một thân một mình chịu đựng sự dày vò của Thái Thường lão quân và cả sự cười nhạo của những vị Phật ở Linh Sơn, trong khi bản thân chỉ khao khát một gia đình yên ấm. Tất cả những thứ đó sẽ tạo nên sự thấu hiểu. Thấu hiểu là một điều quan trọng. Biết được người khổ ở đâu, biết được người vì sao làm việc xấu, biết được người đang day dứt điều gì, từ đó mới có thể hành động đúng đắn. Phổ độ chúng sinh mà không hiểu về chúng sinh thì không phải là tu hành mà là tu hú. Đây cũng là lý do mà mình để đến bây giờ mới kể câu chuyện về lũ ếch. Vì đạo sĩ của đạo giáo đã học được sự thấu hiểu về loài ếch, từ đó mà đối xử với chúng tốt hơn, thậm chí làm bạn của chúng. Bây giờ Thiên Mệnh Nhân với tư cách là một Phật tử của Phật giáo cũng sẽ học được cách thấu hiểu cội nguồn nỗi khổ của muôn loài, từ đó mà biết mở lòng mình. Hơn cả thế, Thiên Mệnh Nhân còn có ký ức của Tôn Ngộ Không. Biết bao nhiêu bài học đã được Đại Thánh tích góp trong cuộc đời mình. Nếu nói rằng Thiên Mệnh Nhân đã trở thành đấu chiến thắng Phật trong giây phút đó cũng không sai. Nếu nói rằng Thiên Mệnh Nhân nhìn vào những gì Đại Thánh đã chịu đựng, sẽ gạt bỏ vòng kim cô mà Lão Khỉ đưa, cầm gậy như ý lên tàn phá thiên đình, tàn phá Linh Sơn cũng có lý. Nhưng Thiên Mệnh Nhân không phải là Đại Thánh. Y có bản ngã của riêng mình, và Y quyết định thế nào tùy các bạn lựa chọn. Các bạn chính là Thiên Mệnh Nhân mà. Mình thì tin rằng Y vẫn sẽ nhận lấy vòng kim cô đội lên đầu mình. Nhưng nếu không muốn thứ đó trở thành điểm yếu, Y có thể bỏ qua, nhưng vẫn một lòng hướng Phật. Điều đó hoàn toàn có thể. Sau tất cả, Phật giáo hay đạo giáo thì đều vẫn tốt đẹp. Đức tin nằm ở trong tâm mình, chứ không phải ở trong vòng kim cô. Có thể một ngày nào đó, khi đã tu dưỡng một cách hoàn thiện, Thiên Mệnh Nhân sẽ thực sự nhập vào thân xác này, trở thành con khỉ đá, và một lần nữa phá đá chui ra, viết nên một huyền thoại mới. Khi mình phân tích chương 6, có nhiều bạn không đồng ý với điều mình nói. Ở đó mình phân tích rằng hai cái kết của game không có gì khác biệt. Họ cho rằng sự phân biệt rất rõ. Một cái là Bad End, nơi nhân vật chính, tái sinh của Ngộ Không, một lần nữa bị chụp vòng kim cô lên đầu để khống chế và điều khiển. Cái kia là True End, nơi Thiên Mệnh Nhân lấy lại được ký ức
và sẽ từ bỏ không đội chiếc vòng đó nữa để chống lại thiên đình một cách đường đường chính chính. Mình không phủ nhận cách suy nghĩ của các bạn, nhưng tin mình đi, nếu như mọi thứ đơn giản như vậy, mình không cần phải bỏ thời gian nhiều để nghĩ ngợi làm gì. Không có chỗ nào xác nhận rõ ràng rằng một cái là true end và một cái là bad end, trừ chính người chơi tự phân biệt ra. Và chúng ta cũng không biết được thiên mệnh nhân liệu có từ chối chiếc vòng ở cuối cái được gọi là good end đó không. Liệu một tựa game được bỏ bao nhiêu tâm huyết, bao nhiêu triết lý xuyên suốt các chương, cuối cùng chỉ được hiểu một cách đơn giản như vậy hay không? Sau một tuần suy ngẫm, mình gửi tới các bạn video này. Đó là những gì mình chiêm nghiệm và tìm hiểu trong thời gian qua. Mình lý giải động cơ của các nhân vật, các phe phái trong game và mục đích thật sự của Tôn Ngộ Không. Kể từ khi bị Dương Tiễn giết chết ở đầu game, Tề Thiên Đại Thánh thực sự đang ủ mưu điều gì? Và liệu có phải cởi bỏ chiếc vòng kim cô là điều cuối cùng mà Ngộ Không nhắm tới? Thiên mệnh nhân đóng vai trò gì xuyên suốt cuộc hành trình đó? Đây là điều mình lý giải dựa trên nội dung của game. Nếu như nó khác với điều các bạn nghĩ, hãy mạnh dạn để lại bình luận ở bên dưới nha. Giờ thì hãy cùng mình nhìn lại toàn bộ hát thần thoại Ngộ Không nào. Để có thể nói một cách tường tận về game, đầu tiên chúng ta phải quay trở lại với nguyên tác để phân tích. Mà nói về nguyên tác, lại phải nói về người sáng tạo ra nó, Ngô Thừa Ân. Ông sống vào khoảng năm 1500 đến 1581, vào cuối thời nhà Minh. Triều đại này bắt đầu từ trước đó khoảng 300 năm, và tới khi Ngô Thừa Ân qua đời thì nhà Minh cũng chỉ tồn tại thêm được 60 năm rồi sụp đổ. Có thể nói, sống trong thời đại thối nát nhất của chế độ này đã tích lũy bên trong ông sự bất mãn. Sử sách ghi rằng Ngô Thừa Ân là một người khẳng khái, không thỏa hiệp với cái xấu. Do đó, dù rằng trong cuộc đời mình, ông cũng đã được trao một chức quan nhỏ ở huyện, nhưng Ngô Thừa Ân không thể chấp nhận cảnh sống luồn cuối, bè phái, nên cuối cùng đã từ chức để trở về quê. Tới năm 70 tuổi, ông dồn sức viết bộ tiểu thuyết Tây Du Ký, dùng nó làm công cụ đấu tranh với cái xấu. Và trong nguyên tác này, bạn có thể thấy những chi tiết đặc biệt mang tính châm biếm thời đại mà Ngô Thừa Ân đã đưa vào tác phẩm một cách khéo léo để không vướng họa vào thân. Lấy ví dụ như chuyện, trong Tây Du Ký, dù rằng có đủ loại yêu ma khác nhau, nhưng tuyệt nhiên không có yêu quái nào xuất thân từ loài mèo cả. Không phải là Ngô Thừa Ân bỏ quên, mà khả năng cao đó là vì Gia Tĩnh, vua của nhà Minh thời đó rất yêu quý loài mèo, thậm chí xây cả cung điện riêng để chăm sóc chúng. Vậy nên Ngô Thừa Ân đã tránh không cho mèo làm phản diện, kéo là rước họa vào thân. Rồi cũng phải kể đến chuyện, sau khi đại náo thiên cung, cũng chẳng có chuyện đại thánh có thể thôn tính thiên đình hay hiên ngang trở về được, mà phải bị trừng phạt. Rồi sau đó thì tới thần tiên cũng phải chắp tay cung kính. Với đặc trưng của một loại văn hóa truyền đời, các tác phẩm văn học sẽ bị kiểm duyệt rất gắt gao. Để thiên đình thua cuộc, khác nào ám chỉ đến chế độ cai trị nhà Minh bị đánh bại đâu chứ. Và điều đó sẽ khiến cho cả dòng họ Ngô Thừa Ân chịu hậu quả thảm khốc. Không nói đâu xa, cụ Tô Hoài của chúng ta viết Dế Mèn Phiêu Lưu Ký vào thời Pháp thuộc cũng đưa vào rất nhiều tình tiết ám chỉ đến hoàn cảnh nước nhà. Chẳng hạn như mấy câu thơ nước nước với non non, năm canh hồn ngơ ngác, nhưng cũng bị kiểm duyệt bắt cắt bỏ hết. Tôn Ngộ Không trong Tây Du Ký được Ngô Thừa Ân gửi gắm vào đó những ước muốn, những khao khát đấu tranh của chính bản thân mình, nhưng cũng là tiếng lòng của ông từ sự chiêm nghiệm của bản thân. Tôn Ngộ Không sinh ra từ một hòn đá, hấp thu tinh hoa của đất trời, như sự chối bỏ những thứ được gọi là con ông cháu cha, vốn là tôn chỉ của giới cầm quyền. Khi mà đám quan lại chỉ biết chia bè kết phái, đưa con cháu mình vào hệ thống cai trị nhằm củng cố lợi ích nhóm, thì Ngộ Không như đại diện cho sự khát khao của người dân trong chế độ đó. Họ thèm khát một anh hùng không dính dáng gì đến đám cầm quyền thối nát, có thể tới và chỉ thẳng vào mặt bọn chúng để chửi bới, vạch tội chúng mà không sợ bất kỳ ai. Ngộ Không là một kẻ khẳng khái, không sợ trời, không sợ đất. Đối với thiên đình vẫn luôn xưng danh là lão tôn ta đây, chính là thể hiện cho sự quật khởi, không khuất phục trước cái xấu. Nhưng Ngô Thừa Ân cũng biết rằng những sự nổi dậy đó, giống như những cuộc khởi nghĩa nhỏ nhặt, tuy thừa tinh thần nhưng lại thiếu chiều sâu, chỉ bùng lên trong chốc lát. Và những cá nhân như Tôn Ngộ Không thì ngoài tài phép ra, không đủ sự mưu mô, không đủ sự khôn ngoan, chỉ có bản chất thật thà và ngay thẳng, dễ dàng bị kiềm hãm bởi những kẻ lọc lõi. Đầu tiên là thu phục về, trao cho một chức quan nhỏ để dễ bề quản lý, thao túng. Rồi sau khi thấy không thể khuất phục được thì chúng sẽ làm đủ mọi cách khác nhau để trừng trị. Một kẻ không được thì nhiều kẻ, bọn chúng đều có dây mơ rễ máu với nhau và đều bảo vệ lẫn nhau. Một anh hùng đơn thương độc mã như Tôn Ngộ Không, dẫu cho có tài phép thế nào đi nữa thì cuối cùng cũng chịu khuất phục mà thôi. Tương tự như vậy, Ngưu Ma Vương cũng tài phép không thua kém gì, thậm chí còn có sức khỏe hơn người, nhưng dưới cuộc vây hãm, cuối cùng cũng phải khoanh tay chịu trói. Người ta đã nói mà, mãnh hổ nan địch quần hồ. Có lẽ đó cũng chính là nỗi lòng của Ngô Thừa Ân. Ông cũng từng làm quan, cũng sống trong chế độ cầm quyền, thấu hiểu sự thối nát của nó. Nhưng ông bất lực trong việc thay đổi hay chống lại, và ông thừa hiểu cái giá của những kẻ dám nổi dậy,
không thể chống lại được quyền lực và sự thao túng của bọn quan lại, vua chúa. Cuối cùng Ngô Thừa Ân đành tự quan về quê để giữ cho mình được thanh cao, trong sạch, trước khi ông cũng tiêm nhiễm vào mình sự dơ bẩn giống như chúng. Cố nạn thay, cuối cùng thì cả ông hay Tôn Ngộ Không cũng đều phải chấp nhận sống dĩ hòa vi quý với cái xấu. Ngộ Không sau khi quậy phá thiên đình, cuối cùng gặp lũ thần tiên cũng phải chắp tay cung kính, tay bắt mặt mừng. Tới cái sai của bọn chúng cũng nhắm mắt bỏ qua. Đó quả là điều rất trái với nhân vật, nhưng những ai đã trải đời nhiều rồi mới thấy nó thật là chính xác đến đau lòng. Để rồi cuối cùng, trong khi Ngô Thừa Ân cáo quan về quê, thì ông cũng chọn cho nhân vật của mình con đường nơi đất Phật, như là gửi gắm niềm tin vào một điều tốt đẹp ở xứ khác, chứ cái thiên đình hay triều minh của ông cũng chẳng còn tốt đẹp gì. Đó là những thông điệp mà Ngô Thừa Ân đã khéo léo cài cắm vào tác phẩm để đời của mình. Đời Du Ký không phải là một câu chuyện anh hùng, mà là câu chuyện về con đường tu tập, giữ gìn sự trong sạch cho bản thân và hướng tới những điều tốt đẹp. Nhưng Tây Thiên có thực sự tốt đẹp hay không thì Ngô Thừa Ân đã để ngỏ mọi thứ lại đó. Để rồi những tác phẩm của hậu sinh như Game Science đã khai thác nó theo một góc nhìn mới, vừa kế thừa nguyên tác, vừa phát triển câu chuyện thêm để cho chúng ta tiếp tục truy ngẫm. Phiên bản Ngộ Không trong game khiến mình cảm thấy vô cùng đồng cảm. Đó là một anh hùng đã cảm thấy tột cùng thất vọng, đánh mất hết hy vọng ở nơi mình từng đặt niềm tin. Linh Sơn hóa ra cũng chẳng khác gì thiên đình, Phật giáo cũng thối nát chẳng kém gì đạo giáo. Họ mặc kệ cho chúng sinh chìm trong đau khổ. Yêu quái của Phật thì được thả ra làm hại bá tánh, rồi Phật lại xuống cười nhăn nhở, bảo để ta về răn dạy nó. Một vị Phật nổi danh như Linh Cát lại chìm trong sân si, chỉ vì người dân không thờ Phật mà giáng tai họa lên đầu họ. Đó có phải là Phật không, hay là tà ma đội lốt Phật đây? Rồi thì ngay cả Phật tổ, La Hán của Linh Sơn, khi thiết phiến công chúa, một người đã hết lòng hướng Phật, làm biết bao nhiêu điều nhân đức, đến để cầu xin sự giúp đỡ của họ, nhằm cứu lấy gia đình mình thoát khỏi sự kiềm kẹp của thiên đình, tránh khỏi một số phận bi thảm, thì họ chỉ ở đó và cười vang lên. Tiếng cười của họ vang vọng đến khắp Tây Thiên, và trong tiếng cười đó, thiết phiến thấy Hỏa Diệm Sơn chỉ còn lại tàn tro. Họ chỉ xem cô như một kẻ không đáng để mắt đến, một dân đen giữa thời mạt Pháp. Những cái đầu Phật mọc ra ở khắp nơi, làm tha hóa các sinh linh hoang dã, chính là minh chứng rõ ràng nhất cho việc Phật giáo đã suy tàn và trở nên đen tối. Cuộc trò chuyện của Tôn Ngộ Không và Bát Giới đã cho chúng ta thấy rõ sự chán nản của Ngộ Không. Họ đã có danh vị ở xứ Phật, một người là Tịnh Đàn Sứ Giả, một người là đấu chiến thắng Phật, cao cao tại thượng, trong khi chúng sinh dưới chân núi quỳ lại thắp hương, cúng tế công quả cho họ hưởng thụ. Cuộc sống tưởng như nằm mơ cũng không thấy, nhưng trong lòng Ngộ Không đâu có vơi đi nỗi sầu não cho thế gian. Hãy nhìn xem, trong số đám yêu quái mà họ từng đụng độ trên con đường thỉnh kinh, có đến hơn nữa là xuất xứ từ thần tiên của thiên đình, hoặc là thú nuôi, đệ tử của Phật xứ Tây Thiên. Có muốn giết chúng cũng không giết được. Đúng là thấy việc bất bình trước mắt mà phải ngoảnh mặt làm ngơ. Rồi giờ họ cứ ở đó ăn sung mặc sướng trên sự lầm than của bá tánh, liệu có nên không? Đó là điều mà Ngộ Không trằn trọc trong lòng. Bởi vì nếu cứ tiếp tục như vậy, trước sau gì họ cũng trở nên xấu xa chẳng khác gì thần hay Phật. Cuối cùng, Ngộ Không chọn cách trở về Hoa Quả Sơn, sống cùng với bầy khỉ. Nếu không chống lại được sự dơ bẩn đó, thì cũng phải giữ cho mình được thanh cao, trong sạch, cũng giống như Ngô Thừa Ân đã từ quan về quê ở ẩn vậy. Bây giờ, hãy cùng nói về động cơ thật sự của Ngộ Không. Mình biết rằng một số bạn sau khi xem chương 6 của mình đã không đồng ý với những phân tích đó, mà cho rằng Ngộ Không đã lên kế hoạch từ đầu để tháo chiếc vòng kim cô, thoát khỏi sự kiềm hãm của thiên đình và Tây Thiên. Đó mới là mục đích thật sự của game. Vậy nên dựa vào việc thành công hay thất bại trong việc đó để phân ra bad ending hay good ending. Thật ra mình đã tìm hiểu rất kỹ về điều này, và mình cảm thấy mọi thứ không đơn giản như vậy. Nếu không thì mình đã chẳng phải hao tổn tâm trí mà suy nghĩ làm gì. Nếu bạn có ý kiến khác, hy vọng bạn xem hết video này rồi hãy để lại bình luận nha. Bây giờ hãy tự đặt giả thiết rằng mục tiêu của Ngộ Không là tháo bỏ chiếc vòng kim cô. Vậy thì chúng ta sẽ đưa ra thêm nhiều câu hỏi khác để giải quyết vấn đề nha. Câu hỏi đầu tiên, Ngộ Không ý thức về việc chiếc vòng kim cô trói buộc trên đầu mình từ khi nào? Nếu như từ lúc nói chuyện với Bát Giới, nghĩa là Ngộ Không đã lên kế hoạch để giải phóng mình từ lúc đó. Tại sao không âm thầm thực hiện và tìm cách phá bỏ nó, mà lại đưa thân mình ra cho đám thiên đình tấn công? Nếu nói rằng cách duy nhất để thoát khỏi cái vòng là phải chết, vậy thì cứ gây chiến ngay tại Linh Sơn, cớ sao phải bỏ về Hoa Quả Sơn để rồi làm vạ lây đến bầy khỉ con cháu của mình? Hay phải chăng chỉ tại đó Ngộ Không mới có thể quay trở lại thành một viên thạch noãn? Câu hỏi thứ hai, giả sử như có thể tháo được vòng kim cô ra rồi, vậy sau đó thì thế nào nữa? Tiếp tục đại náo thiên cung như năm xưa sao? Thời đó Ngộ Không dù chưa bị trói buộc nhưng đánh nhau với thiên đình thất bại. Vậy một lần nữa gây chiến có đưa tới được kết quả nào khác hay không? Nên nhớ thiên đình có vô số kẻ mạnh, đánh tay đôi chưa chắc Ngộ Không đã địch lại, thì đấu với nhiều kẻ địch một lúc làm sao chiến thắng?
Còn nếu như cởi bỏ vòng kim cô chỉ nhằm mục đích tự do thì quả là quá ngây thơ, vì chắc chắn thiên đình không bao giờ để yên cho một mối họa như thế cả. Vậy nên sau khi suy nghĩ kỹ, mình kết luận rằng Ngộ Không thực chất chỉ muốn trở về Hoa Quả Sơn sống cuộc đời tiêu dao tự tại như đã nói ở đầu game, tránh xa sự dơ bẩn của thần Phật, chứ không còn muốn đấu tranh nữa. Để rồi khi thấy bản thân không thể nào được yên phận thì mới quyết định chết đi, dùng cái chết của mình để chấm dứt tất cả và để lại di sản cho hậu thế. Những người khác sẽ đứng lên kế thừa lại ngọn lửa tự do mà Ngộ Không đã thắp lên, từ đó viết lên một chương mới của lịch sử. Tôn Ngộ Không chẳng phải là thần thánh xuất chúng có thể khuấy động đất trời. Chúng ta yêu mến nhân vật này không chỉ vì tài phép mà còn vì khí chất anh hùng được thể hiện xuyên suốt tác phẩm Tây Du Ký. Chúng ta luôn thần tượng các anh hùng bởi hình ảnh hiên ngang, bất khuất của họ truyền cảm hứng để niềm tin của chúng ta không bị xói mòn. Nhưng chúng ta cũng phải thừa nhận rằng anh hùng cũng có những hạn chế, và anh hùng cũng đến lúc cần được nghỉ ngơi. Tây Du Ký không phải là chuyện về các siêu anh hùng, mà nó phản ánh lại chính thực tế xã hội. Nơi đó Tôn Ngộ Không dù cho hiên ngang thế nào đi nữa, cuối cùng cũng phải ngoan ngoãn tu thân tích đức để tìm cho mình cuộc sống yên phận. Vậy nên mình vừa nghĩ vừa mong muốn rằng Game Science sẽ không lôi Tôn Ngộ Không dậy và bắt đóng vai siêu anh hùng một lần nữa. Sự kết thúc của Ngộ Không dù là dang dở, nhưng nó khơi dậy trong mỗi chúng ta ngọn lửa đấu tranh, sự căm phẫn trước cái xấu, và điều đó biến hình tượng của Ngộ Không trở thành bất diệt. Thêm nữa, nếu đặt mục tiêu là tháo vòng kim cô thì hát thần thoại Ngộ Không sẽ trở thành một tựa game quá tầm thường. Kịch bản của game sẽ trở nên quá đơn giản. Đầu game bị vòng kim cô khống chế, cả game là hành trình thoát khỏi sự khống chế đó, và cuối cùng hoặc thất bại bad ending, hoặc thành công good ending. Kỷ già sẽ là một nhân vật mang tính plot twist, tìm cách gắn cái vòng lên đầu truyền nhân của Tôn Ngộ Không. Thế thôi. Bạn thử nghĩ mà xem, nếu tất cả chỉ xoay quanh cái drama về vòng kim cô này thì chẳng phải nó chỉ là câu chuyện về một thời điểm cụ thể và ngắn gọn quá hay sao? Cuộc đấu tranh nào rồi cũng kết thúc, mưu mô nào cũng chỉ phục vụ cho một thời điểm nhất định. Nhưng khi thời điểm đó qua đi, mọi chuyện sẽ như thế nào đây? Niềm tin của những người tu hành vào Phật giáo, của các đạo sĩ với đạo giáo sẽ ra sao? Cái kịch bản về vòng kim cô không giải đáp được điều đó. Và cả việc nhà sản xuất cài cắm vô số bài học triết lý ở các chương, cuối cùng sẽ bị hạ thấp nếu mục đích của game chỉ là một cái drama về đấu trí và mưu mô. Tây Du Ký là câu chuyện xoay quanh tôn giáo, mà tôn giáo tồn tại nhờ đức tin. Một khi niềm tin vẫn còn thì mọi âm mưu đều vô giá trị. Không phải là mình tự suy diễn một cách quá đà đâu, mà ở phía sau sẽ có nhiều chi tiết chứng minh cho điều đó. Bây giờ chúng ta hãy cùng đến với điều mà các bạn đang háo hức mong chờ, đó là sự tồn tại của Ngộ Không bên trong Thiên Mệnh Nhân. Câu hỏi là Ngộ Không đã chết Tao chưa? Trong game có một số chi tiết đã hé lộ rằng Tôn Ngộ Không chưa thực sự chết. Đầu tiên, như mình đã kể về thổ địa của Hắc Phong Lĩnh, ông được một cao nhân bí ẩn tới nhờ giúp đỡ. Lúc đầu, dựa trên chi tiết cao nhân đó cầm theo ngư cổ, một loại nhạc cụ cổ xưa, mình cứ tưởng rằng đây là Trương Quả Lão, một trong bát tiên của đạo giáo. Tuy nhiên nhân vật này lại có vẻ chẳng liên quan gì đến Tôn Ngộ Không cả. Trong miêu tả về cao nhân này có đoạn, lão đạo sĩ cất bước lên mây, bay đi xa, trên trời rơi xuống một mảnh lá, mùi hương thanh thoát, đầu lá dài và mảnh. Điều này khá là gợi liên tưởng đến Bồ Đề Tổ sư, sư phụ của Tôn Ngộ Không. Nó cũng sẽ khớp với lời của ông ấy. Ta có một cố nhân, tính tình nóng nảy, dù hiện nay có chút công đức, nhưng với bản tính kiêu ngạo của hắn, lo rằng hắn sẽ gây ra đại họa tự diệt thân. Nếu đây quả thực là Bồ Đề Tổ sư, thì cố nhân mà ông ta nhắc đến chắc hẳn là Tôn Ngộ Không. Điều đó có nghĩa là ông ta xem Thiên Mệnh Nhân là Tôn Ngộ Không, nên mới tới nhờ thổ địa chờ đợi để giúp đỡ. Tiếp đó, nếu hoàn thành game ở True Ending, thì khi qua New Game Plus, Thiên Mệnh Nhân sẽ nhận được căn khí thứ 6, đó là ý kiến dục. Mà như đã nói, ý đại diện cho sự độc nhất của mỗi cá nhân, nên nếu như đó là ý của Đại Thánh, nghĩa là Đại Thánh vẫn còn sống. Và sau khi toàn bộ 6 căn khí đã tập hợp bên trong Thiên Mệnh Nhân, thì Đại Thánh thực sự đã tái sinh. Nhưng đó có chính xác là ý của Đại Thánh hay không thì chúng ta sẽ phân tích sau nha. Nếu hoàn thành game với True Ending 3 lần, mở được tất cả căn khí, mặc bộ trang phục của Đại Thánh, khi đó Thiên Mệnh Nhân có thể thi triển kỹ năng tạm gọi là Đại Thánh Tâm Pháp, và chỉ có thể kích hoạt trong 1 phút mà thôi. Lúc này, Thiên Mệnh Nhân có thể nói một số câu thoại đặc biệt như Đại Thánh đến đây, hoặc là hôm nay ta sẽ dạy cho ngươi biết tuyệt kỹ của Tôn Ngộ Không. Nếu thi triển trước mặt Bát Giới thì hắn cũng nói một câu thoại rằng tên Bậc Mã Ôn này, ta biết ngươi vẫn chưa chết mà. Còn bản tiếng Anh thì hắn nói rằng chiêu đó giống hệt như Ngộ Không vậy, trong phút chốc ta đã không thể phân biệt được hai ngươi. Một câu khác thì bảo gì thế này, Ngộ Không, ta biết ngươi vẫn chưa chết mà. Tất cả những câu đó dù có thể dịch chưa thực sự chính xác, nhưng mình nghĩ có thể xác nhận rằng Ngộ Không vẫn còn sống bên trong Thiên Mệnh Nhân,
Hoặc nghĩ như thế nào tùy các bạn quyết định. Nhưng với việc nhà sản xuất giấu chi tiết này tới tận New Game Plus lần thứ 3 thì mình cho rằng họ không đặt Ngộ Không làm trọng tâm, mà chỉ là một Easter egg dành cho những ai thực sự yêu quý nhân vật này mà thôi. Mình tin rằng họ không còn muốn mang Đại Thánh lên làm nhân vật chính nữa. Đại Thánh đã lùi về sau để nhường lại ngọn lửa đấu tranh cho chúng ta, những người chơi, cũng là truyền nhân của Ngộ Không. Muốn biết vì sao như vậy thì chúng ta phải phân tích về khỉ già. Trong cái game này thì khỉ già nói đạo lý nhiều nhất, cũng là nhân vật khởi đầu cho tất cả mọi chuyện. Nếu như không có khỉ già đưa đường dẫn lối, dẫn dắt các thiên mệnh nhân bước vào con đường thu thập căn khí, đã không có chuyện để chúng ta nói rồi. Cũng từ đây ra đời những giả thuyết về việc khỉ già là người của thiên đình, muốn đào tạo ra một Tôn Ngộ Không nghe lời thiên đình, chấp nhận đeo vòng kim cô để chịu sự quản lý. Tuy nhiên, dựa trên tất cả những gì lão ấy nói, dựa trên mô tả trong thần đồ của lão, mình cho rằng sự thực hoàn toàn ngược lại với các suy đoán đó. Khỉ già thực chất là muốn tạo ra một thiên mệnh nhân mới, mạnh mẽ về thể chất và quyền năng, tâm trí được khai sáng, có thể xoay chuyển càn khôn để tạo nên một anh hùng đủ sức xóa bỏ thời kỳ đen tối này. Hãy nói về những gì được viết trong thần đồ của lão khỉ. Có kẻ nói hắn là Quan Âm Bồ Tát, có kẻ nói hắn là Bồ Đề Tổ Sư, có kẻ nói hắn chính là Tôn Ngộ Không, lại có kẻ nói hắn chỉ là một con khỉ già vô danh trong núi. Hắn luôn cùng một tư thế, nói cùng một câu mở đầu. Mỗi khi có thiên mệnh nhân nào đó lên đường, hắn sẽ tự tay làm cho chúng một cây liễu một côn. Gặp liễu tiễn biệt, lòng bỗng thấy không nở. Thần tiên nơi thiên đình nói hắn đang đánh cược. Phật tổ nơi lên sơn nói đã đánh cược thì khó tránh khỏi thất bại. Hắn bảo hắn chẳng hề đánh cược, cũng chẳng có thua cuộc. Hắn chỉ đang chờ thiên mệnh nhân trở về, kể cho hắn nghe những câu chuyện trên đường đi, mà hắn chưa từng nghe qua hai câu chuyện giống nhau. Trước hết, hãy nói về danh tính của lão khỉ. Tôn Ngộ Không thì chúng ta có thể tạm loại bỏ nếu xác định rằng Tôn Ngộ Không tồn tại bên trong thiên mệnh nhân. Bồ Đề Tổ Sư cũng có chút hợp lý. Nếu chúng ta xem vị cao nhân đã tới gặp thổ địa Hắc Phong để nhờ giúp đỡ là Bồ Đề Tổ Sư, thì ông ấy cũng có thể hóa thân thành khỉ già để tiện giúp đỡ thiên mệnh nhân lắm chứ. Tuy nhiên, trong nguyên tắc, khi giận Ngộ Không và đuổi học trò của mình đi, Bồ Đề Tổ Sư đã bắt Ngộ Không thề rằng không bao giờ được tiết lộ ông ta là sư phụ của mình, nếu không sẽ bị trừng phạt rất nặng. Có nghĩa là ông ấy muốn tránh xa rắc rối. Thế nên mình không nghĩ ông ấy lại giúp đỡ một cách tận tình và công khai như thế. Bản thân Bồ Đề Tổ Sư chẳng thuộc về Phật giáo hay Đạo giáo, do đó cũng không muốn liên hệ đến hai thế lực trên, nên khả năng ông ấy trực tiếp nhúng tay vào một việc khiến cả thiên đình và Tây Thiên chú ý như thế là không thể. Do đó, giả thiết mình đặt trọng tâm nhiều nhất là Quan Âm Bồ Tát. Thực ra, danh vị chính xác của bà ấy là Quán Thế Âm Bồ Tát. Quán nghĩa là quán xuyến, thế nghĩa là thế giới, âm là âm thanh. Bà có thể nghe thấu mọi tiếng kêu than đau khổ của chúng sinh trên khắp thế giới, vì thế luôn thân chinh đi phù hộ độ trì cho bá tánh. Ngày nay, chúng ta thường thấy nhiều người thờ phụng Quán Thế Âm Bồ Tát, chính là vì bà có thể nghe được những lời cầu xin của họ. Thực chất, về Phật vị thì Quán Thế Âm Bồ Tát không thua kém gì so với Phật tổ, nên việc bà ấy hóa thân thành khỉ già là có khả năng nhất. Chính vì vậy mà những vị đức cao vọng trọng như Ngọc Đế hay Phật tổ cũng không dám ngăn cản việc bà đang làm. Họ chỉ đứng từ xa và bàn tán, nói rằng bà đang đánh cược vào việc có thể tạo ra một thiên mệnh nhân tài năng xuất chúng, và họ cũng cử những kẻ khác, chẳng hạn như Vương Linh Quang đến để tìm cách gây khó dễ. Thái Thượng Lão Quân tạo ra những yêu quái đáng sợ nhằm tiêu diệt thiên mệnh nhân, ngăn cản kế hoạch của bà. Đó rõ ràng là một ván cờ của cả ba bên, Thiên Đình, Quán Thế Âm Bồ Tát và Tây Thiên. Nếu khỉ già không phải là Phật bà Quan Âm, có lẽ đã sớm bị diệt trừ rồi. Ngày xưa khi Ngộ Không lên được thỉnh kinh, chính Quán Thế Âm Bồ Tát là người đã luôn kề bên hỗ trợ, giúp đỡ tận tình. Thế nên giờ bà tiếp tục đồng hành với thiên mệnh nhân là điều hoàn toàn hợp lý. Và giả thiết mình tin tưởng nhất là chính Quán Thế Âm Bồ Tát khi thấy Ngộ Không muốn trở về Hoa Quả Sơn sống đời an phận, đã âm thầm tới đây chuẩn bị cho một kế hoạch mà bà ấp ủ từ lâu, nhằm tạo ra một thế hệ người kế cận đủ sức đánh bại cả Thiên Đình và Tây Thiên, dẹp bỏ thời mạt Pháp, mang Phật giáo trở về đúng với sự tốt đẹp của nó. Trong kế hoạch đó, Tôn Ngộ Không sẽ bồi dưỡng tư chất thiên phú và kỹ năng xuất chúng cho thiên mệnh nhân, còn Quán Thế Âm Bồ Tát sẽ khai sáng tâm trí, đưa ra những bài học đậm chất triết lý của nhà Phật để người kế nhiệm này không chỉ tài giỏi mà còn có đạo đức, không bị vấy bẩn bởi những điều ghê tởm nơi đất Phật. Do đó, chính Quán Thế Âm Bồ Tát cũng là người đã niệm thần chú cho Ngộ Không thất bại ngay ở đầu game. Năm xưa, vòng kim cô trên đầu Ngộ Không là do bà làm ra, vậy nên giờ bà có thể thao túng nó một cách dễ dàng. Cũng chính bà đã sắp xếp cho các yêu quái xuất hiện tại đây, bởi vì phần lớn các yêu quái giữ căn khí đều liên quan đến Phật giáo. Hắc Hùng Tinh là đệ tử của bà, Hoàng Phong cũng là đệ của Linh Cát Bồ Tát, Hoàng Mi thì tới từ chỗ Phật Di Lặc, Bách Nhãn Ma Quân là thú trong coi núi cho Tỳ Lam Bồ Tát,
Còn Ngưu Ma Vương, con trai nuôi của hắn là Hồng Hà Nhi, cũng là đệ tử của Quán Thế Âm Bồ Tát. Hãy thử nghĩ mà xem, vì sao bỗng nhiên một ngày Hồng Hà Nhi lại biết được thân phận của mình và trở về Hỏa Diệm Sơn? Chính Quán Thế Âm Bồ Tát đã tiết lộ điều đó, và còn nhờ Hồng Hà Nhi báo cho Ngưu Ma Vương có mặt ở Hoa Quả Sơn để nhận căn khí của Đại Thánh. Chính Ngưu Ma Vương sau này đã nói rằng, từ lúc ông nhận được căn khí, đã nuốt vào bụng và không nói cho ai biết. Thế thì làm sao mà Hồng Hà Nhi biết Ngưu Ma Vương đang giữ thứ đó để mà tới đòi, nếu như không phải là do đã được tiết lộ từ trước? Một chi tiết khác, Khỉ Già, tức là Quán Thế Âm Bồ Tát, đã nhắc bắt giới về tình nhân của hắn, chính là Tử Chu Nhi. Và để biết điều này thì bà phải có liên hệ với Bách Nhãn Ma Quân rồi. Mọi thứ đều có logic cả, đúng không nào? Sau tất cả, Quán Thế Âm Bồ Tát chuẩn bị cho kế hoạch của mình, hy sinh cái nhỏ để tìm một mục đích lớn hơn. Nhưng vì sao lại cư xử phũ phàng với Tôn Ngộ Không như vậy? Vốn là khi xưa bà đã nhiệt tình giúp Ngộ Không kia mà. Có thể bà biết rằng Ngộ Không sẽ không chết thật sự. Nhưng tại sao bà không chọn Ngộ Không cho kế hoạch của bà, đưa Đại Thánh lên trở thành một kẻ có thể xoay chuyển càn khôn? Lời bà nói đã thể hiện rất rõ lý do đó. Những bậc kỳ tài dị năng xưa nay rất nhiều, nhưng người tạo nên công trạng bất hủ chỉ đếm trên đầu ngón tay. Chẳng qua là vì y có thiên phú mà không có chí tiến thủ, dễ dãi với cái nhỏ, say đắm trong hưởng lạc. Vừa muốn sống an nhàn, lại muốn có danh lợi, muốn tung hoành giang hồ, lại muốn thành Phật tổ. Bản thân nhiều lo âu, làm sao mà cầu toàn như vậy được? Ngưu Ma Vương cũng thế, Tôn Ngộ Không cũng vậy. Có ân sủng của thiên mệnh, cần có giác ngộ để cắt đứt tâm tính phàm trần. Cả Ngưu Ma Vương và Tôn Ngộ Không đều có tư chất thiên phú, có ân sủng của thiên mệnh, là những kẻ có tiềm năng để đạt tới một đấng chí tôn, có thể khai thiên lập địa. Nhưng tiềm năng đó không được khai thác và phát triển, hoặc là bị thui chột đi vì nhiều lý do. Một phần là ỷ có thiên phú mà không có chí tiến thủ, dễ dãi với cái nhỏ, say đắm trong hưởng lạc. Như Ngưu Ma Vương chỉ vui thú với rượu chè và bằng hữu. Ngộ Không một phần cũng ham vui thú, một phần đã nhục chí bởi thất bại năm xưa và chứng kiến sự tha hóa của Phật giáo mà sinh ra bất mãn và lo âu. Cuối cùng chỉ còn lại ham muốn trở về chốn xưa mà sống an nhàn qua ngày đành tháng đoạn. Những cảm xúc phàm trần đó không thể buông bỏ thì không giác ngộ được, mà không giác ngộ làm sao thành đấng chí tôn? Hãy để ý, khi Quán Thế Âm nói những điều này, con thuyền của bà di chuyển giữa hai hình tượng. Một con khỉ có cái đuôi gắn với cái cây, ám chỉ Ngộ Không bị vương vấn với Hoa Quả Sơn, tâm trí chỉ muốn trở về chốn cũ mà tiêu dao tự tại. Hình tượng còn lại là con trâu với một cái cung điện trên lưng, ám chỉ Ngưu Ma Vương bị ràng buộc bởi giang sơn của mình, của cải và những nữ nhân của hắn, thứ níu giữ hắn với cuộc sống phàm tục, khiến cho hắn từ một kẻ có tiềm năng lại chỉ vừa lòng với những cuộc nhậu nhẹt và hai bà vợ của mình. Vậy nên Quán Thế Âm Bồ Tát trở lại với thiên mệnh nhân. Bà ấy chỉ dạy cho chú khỉ này giống hệt như đã từng giúp Đại Thánh khai mở tâm trí. Đầu tiên là bài học về tham sân si, điều cơ bản nhất trong triết lý của Phật giáo. Bởi vì phải biết tránh những thứ đó thì mới thoát khỏi nghiệp chướng, mới rời khỏi vòng luân hồi mà nhập niết bàn. Ngộ Không trộm gậy như ý, đó chính là tham. Vì vậy mà căn khí đầu tiên được gửi ở chỗ của Hắc Hung Tinh, đệ tử của bà, nhằm dạy cho thiên mệnh nhân hiểu về lòng tham. Ngộ Không lại nổi giận vì không được mời đến dự tiệc của thiên đình mà làm náo loạn ban đào. Ấy là sân, sự nóng giận, bởi vì nóng giận mà làm những điều sang bậy, tạo nên nghiệp chướng. Thế nên căn khí thứ hai được để ở chỗ của Hoàng Phong Quái, để thấy được cơn giận của Linh Cát Bồ Tát với người dân xứ Lưu Sa Quốc khi họ không thờ Phật nữa, mà dẫn đến cái hại muôn trùng cho bá tánh. Tiếp đến là sự ngạo mạn ở Sa Ri Quốc. Ngộ Không thấy ba pháp sư của nhà vua thì liền đòi thách đấu, tự phong cho mình là thần thánh, bộc lộ bản chất tự cao tự đại, chẳng khác nào Hoàng Mi lão quái cũng xem mình là kẻ bề trên, xem mình tài giỏi hơn cả Đức Phật mà lập ra Tiểu Lôi Âm tự để dương dương tự đắc. Đó là si, sự ganh tị, ngạo mạn, bản chất hơn thua, mà càng tự phong cho mình là tài giỏi, càng thể hiện mình thấp kém, u tối. Rồi tới việc Ngộ Không nhập nhằng với ái tình khi trong lòng vẫn nặng mối tương tư, nhưng cứ chối bỏ để một lòng hướng Phật, cũng chẳng khác nào bắt giới với Tử Du Nhi. Tại sao lòng vẫn còn thương, vẫn còn vương bụi trần mà cứ cố gạt bỏ đi? Điều đó không chỉ làm đau mình mà còn làm đau cho người còn lại. Cuối cùng cả hai đều khổ, mà khi chưa dứt được khổ thì sao có thể thoát khỏi luân hồi? Đó là 4 bài học cơ bản dành cho thiên mệnh nhân. Bởi muốn tu hành, đầu tiên phải thấu hiểu và dứt bỏ được với tham, sân, si và ái tình. Rồi sau đó bà nói cho thiên mệnh nhân biết về con đường của y. 您说大师兄死透了，活不回来了。你个老东西，一直在骗我们。你的大师兄绝无可能复生啊，但他的根本并没有消疏，天地也自会再生出一个合适的后辈，把那根本连同名号一起传下去。
这天选的后辈便是天命人。你原是无名之人，却在集齐6根的途中斗了重重艰险，战了许多强者，淬炼出了足以配得上那份力量的刚强意志。你是说，让这小猴子顶替我师兄，他配吗？孙悟空早就死了。八戒，你心里明白，你那师兄从来没那么圆满。孙悟空既已不在，当接过这名号的人，或者是他。Đó là kế hoạch của nhân vật khỉ già, hay chính xác là Quán Thế Âm Bồ Tát. Nhưng nó còn được sự trợ giúp của một nhân vật khác, đó là Nhị Lang Thần Dương Tiễn. Có thể nói Dương Tiễn giống như tay chân của Quan Âm Bồ Tát vậy. Trong khi bà không thể trực tiếp hành động, chính Dương Tiễn là người đã trao căn khí cho các yêu quái. Như ở trên đã nói, bọn yêu quái này đều liên hệ chủ yếu với bên nhà Phật, nên chính Quan Âm đã sắp xếp cho chúng tới. Còn Dương Tiễn, sau khi trao căn khí đi thì hắn cũng có công việc của riêng mình. Hắn gửi các anh em bằng hữu đến chỗ của đám yêu quái kia, đóng vai trò thử thách và đồng thời là khai mở những bí ẩn cho thiên mệnh nhân hoàn thiện bản thân mình. Đầu tiên, Bạch Y Tú Sĩ được gửi tới Hắc Phong Lĩnh, nơi hắn gia nhập vào băng của Hắc Hùng Tinh, từ đó biết được con gấu này đã hồi sinh Kim Trì trưởng lão. Thế nên khi giao chiến với thiên mệnh nhân, Bạch Y Tú Sĩ sẽ nhắc nhở về việc gõ chuông để đi vào ảo cảnh, nơi Kim Trì đang ở. Nếu không có sự nhắc nhở này, thiên mệnh nhân sẽ không mở được bí mật đó, không học được bài học về lòng tham. Và chặng đường ở Hắc Phong Lĩnh chỉ đơn giản là đánh quái rồi lấy căn khí mà thôi. Tiếp đến, Hoàng Bào Viên Ngoại được gửi tới Hoàng Phong Lĩnh, nơi nó uống rượu cả ngày như một con lợn hư hỏng. Nhưng thật ra, nó đã tìm hiểu về quá khứ của Lưu Sa Quốc để dẫn thiên mệnh nhân trở về với miền Dĩ Vãng. Từ đó mà biết rằng Hoàng Phong Quái cũng từng là kẻ tốt bụng, sẵn sàng giúp Lưu Sa Quốc, trong khi một vị Phật như Linh Cát cũng có thể trở nên tha hóa trong cơn nóng giận mà hủy hoại bá tánh. Ở Tiểu Tây Thiên thì có Thúy Lạp võ sĩ. Tuy nhiên hắn không dẫn tới một khu vực ẩn nào cả, bởi vì nơi này đã có Dương Tiễn và Di Lặc đóng vai trò đó rồi. Thúy Lạp võ sư chỉ thử thách võ nghệ của thiên mệnh nhân mà thôi. Sau khi bị đánh bại, hắn bảo rằng sứ mệnh đại ca giao cho ta đã xong, ta lượng đây. Tại bàn Tơ Động, Hắc Thủ đạo nhân chính là tay chân mà Dương Tiễn gửi tới. Tuy nhiên tên này vì rất ham tu luyện võ công nên đã bị Bách Nhãn Ma Quân lừa làm thí nghiệm. Dù vậy, sau cùng hắn cũng tỷ thí với thiên mệnh nhân song phẳng và chỉ đường tới máp ẩn Tử Vân Sơn, nơi tiết lộ số phận bí thảm của Mão Nhật Tinh Quân và Tỳ Lam Bồ Tát. Đây chính là ý muốn của Dương Tiễn, để cho thiên mệnh nhân nhìn thấu được sự dơ bẩn và thâm độc của thiên đình. Tới Hỏa Diệm Sơn, Hạo Phú Lực Sĩ là kẻ được cử tới. Tại đây chú trâu hiền lành này không chỉ thử thách tay chân mà còn chỉ đường cho thiên mệnh nhân vào Bích Thủy Động để hiểu ra được câu chuyện ra đời của Hồng Hà Nhi và quá khứ rắc rối liên quan đến cuộc thảm sát tộc Dạ Xoa và La Sát. Đó tiếp tục là những bí mật dơ bẩn mà cả thiên đình và Linh Sơn đều ra sức giấu giếm. Nói một chút về danh tính của các tay chân của Dương Tiễn. Nếu nhìn vào tên của chúng sẽ thấy đó chỉ là các biệt danh mà thôi. Bạch Y Tú Sĩ là một thằng mặc đồ trắng, Hoàng Bào Viên Ngoại là một con lợn mặc đồ vàng, Hắc Thủ đạo nhân là đạo sĩ tay đen, Thúy Lạp võ sĩ là võ sĩ cầm Thúy Lạp, Hạo Phú Lực Sĩ là lực sĩ có sức mạnh to lớn. Nếu xem kỹ vẻ ngoài sẽ thấy chúng lần lượt là rắn, lợn, rết, sói, trâu. Trong Mai Sơn Thất Quái thì cũng có Thường Hạo là rắn, Tử Chân là lợn, Ngô Long là rết, Đài Lễ là sói và Kim Đại Thăng là trâu. Tóm lại, chúng chính là Mai Sơn Thất Quái, những anh em bằng hữu của Dương Tiễn. Sau cùng, bạn sẽ thấy rằng sự kết hợp của Dương Tiễn và Quán Thế Âm Bồ Tát đã tạo nên một con đường rèn luyện hoàn hảo cho thiên mệnh nhân. Nếu như không có các đồ đệ của Dương Tiễn dẫn lối vào những map ẩn, có lẽ thiên mệnh nhân hoặc chính là người chơi sẽ không thể hiểu được những bài học mà Quán Thế Âm Bồ Tát nói ở đoạn cuối này. Cả hai người họ, một ở Phật giáo, một của Đạo giáo, vẫn giữ được sự lương thiện cho mình và tìm con đường để duy trì sự tốt đẹp đó. Trong khi Quán Thế Âm Bồ Tát không ai dám đụng vào, thì Dương Tiễn phải ẩn bên trong bức Mai Sơn Hỏa Đồ để tránh tai mắt của thiên đình. Vậy còn Tôn Ngộ Không thì tham gia vào kế hoạch này đến mức nào? Mình hơi phân vân về chỗ này. Tuy nhiên, chắc chắn rằng Ngộ Không đã chấp nhận chết để có thể truyền lại mọi thứ cho thiên mệnh nhân. Sau khi hiểu được ý nguyện của Ngộ Không và đồng thời nhìn thấy thiên mệnh nhân thực sự đủ mạnh mẽ để đánh bại mình, Dương Tiễn đã nói rằng: sau trận chiến đó cho đến hôm nay, ta mới hiểu ra một đời danh vọng không thể giam giữ hắn, một chiếc vòng không thể trói buộc hắn.
dùng cái chết của thân xác để đổi lấy ý chí trường tồn. Ta hy vọng ngươi không phụ lòng hắn. Khúc mắc trong lòng ta đã được giải, còn ngươi, con đường của ngươi mới chỉ bắt đầu. Chính vì Ngộ Không tự nguyện chết đi để cho bản thân được tự do và truyền lại ý chí bất khuất cho đời sau, mà Dương Tiễn mới bảo Thiên Mệnh Nhân đừng phụ lòng Ngộ Không. Sự hy sinh đó đã mở ra một lối đi mới, một ánh sáng hy vọng để mang tới chiến thắng mà vốn Ngộ Không chưa thể đạt được. Ngộ Không giờ đã được toại nguyện về lại Hoa Quả Sơn, nằm yên tại đây, trong khi Dương Tiễn, đại diện cho mặt tốt của Thiên Đình và Quán Thế Âm Bồ Tát, đại diện cho mặt tốt của Linh Sơn, sẽ tiếp tục dìu dắt truyền nhân của Ngộ Không lập nên một thời đại mới. Toàn bộ tựa game này là một bản tái hiện của Tây Du Ký với cả những bài học mới và cũ để Thiên Mệnh Nhân hoàn thiện chính mình. Dựa trên tất cả những điều đó, mình một lần nữa cho rằng cả hai cái kết của game không quá khác biệt với nhau, không có sự phân biệt kết thúc tốt hay xấu, chỉ là học được nhiều hay ít mà thôi. Mỗi chi tiết trong game, mỗi con yêu quái mà Thiên Mệnh Nhân hạ gục đều có một câu chuyện riêng, bất luận nó liên quan đến hành trình của nhân vật chính hay không. Càng chịu khó tìm hiểu, học hỏi thì càng thu được nhiều bài học quý giá. Đó chính là bản chất của hành trình Tây Du, học từ mỗi câu chuyện trên đường đi để bản thân trở nên hoàn thiện hơn. Nếu như Thiên Mệnh Nhân chỉ đi từ đầu đến cuối, đơn thuần là đánh bại yêu quái, đoạt lấy căn khí, thì y đơn giản chỉ mới có được sức mạnh thể chất của Ngộ Không mà thôi. Do đó, đội vòng kim cô lên đầu là để tiếp tục tu hành, tiếp tục hoàn thiện mình, tiếp tục rèn luyện, tiếp tục new game, cho đến khi thấu tỏ được con đường mà Dương Tiễn đã chỉ lối, để đạt được cái mà các bạn gọi là good ending. Hãy nhớ rằng, ban đầu vòng kim cô là công cụ áp chế sự bất kham của Tôn Ngộ Không, nhưng xuyên suốt của hành trình Tây Du, nó đã trở thành biểu tượng cho sự tu dưỡng. Nếu không có vòng kim cô, có lẽ Ngộ Không vẫn chỉ là một con yêu quái đang đập phá khắp nơi, bị thiên đình truy sát, và biết đâu vẫn đang bị nhốt trong một ngọn núi nào đó. Thế nên việc Thiên Mệnh Nhân đón nhận vòng kim cô chính là một lòng thành tâm muốn được tu dưỡng để trở nên tốt hơn. Thiên Mệnh Nhân, tức là chúng ta, tiếp nhận vòng kim cô từ Khỉ Gia, cũng giống như Tôn Ngộ Không nhận vòng kim cô từ Đường Tam Tạng vậy. Và cả khi có được ký ức của Tôn Ngộ Không, có chi tiết nào khẳng định Thiên Mệnh Nhân sẽ từ chối cái vòng kim cô đâu? Liệu rằng tất cả những kiến thức có được là đã đủ để trở thành bậc chí tôn có thể xoay chuyển càn khôn hay chưa? Chắc chắn là chưa, bởi vì khi mở được căn ý, nó ghi rõ rằng thông thấu cõi thánh, hiểu rõ cõi linh, nhưng đêm dài khó mà sáng tỏ. Rõ ràng Thiên Mệnh Nhân vẫn là một cá nhân đầy sự thiếu sót, chứ phải là kẻ có thể thấu tỏ được tương lai, nhìn được tốt xấu trong mỗi con người để khiến cho thế giới trở nên tốt hơn. Vậy nên phải tiếp tục tu dưỡng, rèn luyện để vượt qua cả chính đại thánh, phát triển tố chất thiên phú của mình mới trở thành bậc kỳ tài ngàn năm có một. Đoạn kết true ending là một cái kết mở để cho mỗi chúng ta tự quyết định rằng có nhận lấy chiếc vòng kim cô hay không, và sau đó thì sẽ làm gì tiếp, bởi vì Thiên Mệnh Nhân chính là chúng ta mà. Nhiều bạn cứ luôn đặt câu hỏi, nó là con khỉ mà sao lại gọi là Thiên Mệnh Nhân, phải là Thiên Mệnh Hầu mới đúng chứ. Ban đầu mình cũng tự hỏi như vậy, nhưng trong bản tiếng Trung Quốc vẫn gọi là Thiên Mệnh Nhân. Sau khi nghĩ kỹ thì mình mới hiểu rằng nhân ở đây chính là chúng ta, những người chơi. Chúng ta là người có thể viết nên thiên mệnh. Và trong thần đồ của Khỉ Già cũng nói rằng mỗi khi có thiên mệnh nhân nào đó trở về, Khỉ Già bắt chúng kể lại những câu chuyện trên đường đi, và chẳng có câu chuyện nào giống nhau hết. Tất nhiên rồi, vì mỗi người chúng ta đều chơi một kiểu khác nhau mà, có ai giống ai hoàn toàn đâu. Sẽ còn nhiều điều để suy nghĩ về chặng đường kế tiếp. Rất có thể sau khi Thiên Mệnh Nhân đã thực sự hoàn thiện chính mình, Dương Tiễn và Quán Thế Âm Bồ Tát tiếp tục cố vấn và dẫn dắt hắn trên con đường đánh bại Thiên Đình và Linh Sơn, viết lên một thời đại mới. Nhưng muốn vậy, có thể rằng sẽ cần tới phần 2 của game, mà thời điểm đó chắc còn xa. Sau cùng, bạn xem nhân vật chính của game là gì? Tái sinh của Tôn Ngộ Không từ một sợi lông vàng trên cơ thể, hay đó là một con khỉ có ký ức của Tôn Ngộ Không? Để trả lời câu hỏi này, thì mình nghĩ chúng ta nên tham khảo nghịch lý con thuyền của Theseus. Trong thần thoại Hy Lạp, Theseus là người hùng, vua sáng lập Athens. Ông sở hữu một con thuyền chiến mang tên mình. Trong một trận chiến lớn, chiếc thuyền này được mang đi bảo tồn. 5 tháng qua đi, một số phần gỗ của nó được thay thế để nó luôn tươi mới. Trải qua một thời gian dài, tất cả các bộ phận của con thuyền đều được thay thế. Vậy thì chiếc thuyền của Theseus có còn thực sự là chính nó hay không? Và ngoài ra, nếu tập hợp mọi bộ phận cũ đã được bỏ đi, với giả sử rằng chúng chỉ cũ chứ không bị mục rỗng hư nát, rồi từ đó ghép lại thành một con thuyền hoàn chỉnh, thì đây có phải là con thuyền thực sự của Theseus, hay con thuyền đã được thay thế hoàn toàn mới là con thuyền của Theseus đây? Vấn đề này được xem là một nghịch lý, bởi một mặt bạn có thể tìm ra câu trả lời có vẻ hợp lý, nhưng mặt khác bạn lại tìm ra được một câu trả lời khác đầy mâu thuẫn. Dù thế nào đi nữa thì nó cũng có mặt đúng và mặt không đúng. Tương tự như vậy với con người, chúng ta từ khi sinh ra đến khi có nhận thức thì đã không còn là chính chúng ta một cách nguyên bản nữa rồi. Bởi vì trong quá trình lớn lên và lão hóa,
các tế bào của chúng ta chết đi và được thay thế hoàn toàn. Vậy nên con người trưởng thành là một phiên bản thay thế của chính mình từ khi mới sinh ra. Vậy cái gì xác định chúng ta vẫn là chúng ta đây? Thứ duy nhất chúng ta dùng để xác định đó là ký ức. Chúng ta nhớ tên tuổi, gốc gác nơi mình sinh ra. Nhớ chúng ta lớn lên như thế nào, trải qua những điều gì, có những cảm xúc, trải nghiệm như thế nào trong từng chặng đường của cuộc đời. Ký ức đó giúp chúng ta định hình nên chính bản thân mình, ý thức được sự tồn tại của mình. Ký ức của mỗi người là độc nhất và có thể xem nó tạo nên sự tồn tại của ý, một trong lục căn của chúng ta. Bản chất thiên mệnh nhân cũng sở hữu ký ức của riêng mình. Một con khỉ sinh ra tại Hoa Quả Sơn, lớn lên và trưởng thành tại đây. Về sau, nó tiếp nhận ký ức của Đại Thánh vào bên trong mình. Bây giờ có một câu hỏi đặt ra là thiên mệnh nhân tự nhận bản thân mình là ai? Là một con khỉ sở hữu ký ức của Tôn Ngộ Không, hay Tôn Ngộ Không tái sinh trong hình hài con khỉ này? Như mình đã nói, nó giống như nghịch lý về con thuyền của Theseus. Trả lời kiểu gì cũng hợp lý hoặc không hợp lý. Nó phụ thuộc vào sự nhận định của riêng từng người. Thiên mệnh nhân đã tiếp nhận các căn khí của Đại Thánh, khiến cho cơ thể được cường hóa một cách mạnh mẽ, rồi tiếp nhận ký ức của Đại Thánh để biết được quá khứ là như thế nào. Và thiên mệnh nhân là chúng ta, nên chúng ta muốn mình là ai? Là một con khỉ vô danh hay là Tề Thiên Đại Thánh? Đó là quyết định của chúng ta. Bản thân mình thì tin rằng sẽ hợp lý nhất nếu xem con khỉ này là một nhân vật mới, đại diện cho người chơi, và phần Tề Thiên Đại Thánh sống bên trong sẽ chính là cố vấn giúp người chơi phát triển. Thời của Đại Thánh đã qua rồi, hãy để cho người anh hùng đó lùi về dĩ vãng và giữ nguyên hình tượng đó. Mỗi quyết định trong game, chẳng hạn như giết hay không giết con người đá này, là quyết định của người chơi mà, đâu phải là do Đại Thánh lựa chọn đâu. Những gì chúng ta làm đều có nhân quả, thế nên không thể nào mang tên tuổi của Đại Thánh ra để chịu trách nhiệm cho những việc đó. Đại Thánh đã ban cho chúng ta căn khí và giáp trụ, dẫn lối cho chúng ta hoàn thiện sức mạnh và kỹ năng của mình. Và chúng ta, trong cơn phấn khích vì thực hiện được một tuyệt kỹ giống như thần tượng, sẽ tự hét lên rằng ta là Tề Thiên Đại Thánh đây. Một truyền nhân của Tôn Ngộ Không cũng tuyệt vời mà, phải không? Chính chúng ta trong thời đại này sẽ tự quyết định rằng có nên tin vào Phật giáo nữa hay không. Sự tha hóa của Tây Thiên ở trong game gần như phản ánh chính xác những gì diễn ra trong thời đại của chúng ta. Những tên ma tăng như Thích Chân Quang hay ngụy tu như Lê Tùng Vân đã khiến cho biết bao nhiêu người mất niềm tin vào Phật giáo. Đó không phải là trường hợp đơn lẻ và cũng chẳng phải chỉ diễn ra ở nước ta, mà ngay cả ở Trung Quốc, nhiều nước Đông Á và Đông Nam Á khác cũng đều chứng kiến những vụ việc tương tự. Nó thể hiện sự biến đổi so với Phật giáo nguyên gốc mà Đức Tất Đạt Đa Cô Đàm đã khai sinh ra. Các vị Phật giờ được xem như thần quyền năng, ai sai thì họ phạt, ai tốt thì họ ban phước. Thế nên giờ chúng ta mới thấy khắp nơi đầy rẫy việc thờ Phật bằng hình thức tụng kinh gõ mõ, cúng dường, cầu kinh niệm Phật rằng mình đã sống tốt, mong chư thần chư Phật hãy phù hộ cho mình. Những mụ ca sĩ, diễn viên, những gã nghệ sĩ dính scandal thì khoác lên mình cái áo Phật tử để lấy lòng dân chúng và tẩy trắng cho mình. Chùa chiền được lập ra, một phần thì nhằm mục đích tu tập, nhưng một bộ phận khác thì khoác cái áo Phật giáo để lấy tiền công đức bỏ túi riêng. Đất Phật trở thành nơi hỗn tạp, nơi người ta tranh giành sự ảnh hưởng, trong khi vốn gốc rễ của Phật giáo là một lĩnh vực triết lý, hướng đến việc tự khai sáng cho chính mình để có được cuộc sống tốt hơn. Nhưng những gì người ta làm bây giờ chỉ là tôn thờ và hy vọng được độ trì, để sinh ra những kẻ kinh doanh niềm tin, khoác áo tôn giáo để mượn đạo tạo đời. Quả thật, Ngài Tất Đạt Đa Cô Đàm đã nói đúng. Tôn giáo của Ngài chỉ tồn tại được khoảng 5.000 năm là tối đa. Sau đó hoặc là nó biến mất, hoặc là nó sẽ bị biến đổi, không còn là chính nó nữa. Mới chỉ 2.600 năm thôi, mà giờ Phật giáo đã khác biệt nhiều rồi. Hãy cứ nhìn xem, hiện tại chỉ trong một đất nước thôi đã có biết bao nhiêu tông phái Phật giáo khác nhau. Từ Việt Nam, Myanmar, Thái Lan, Hàn Quốc, Nhật Bản, vân vân. Riêng ở Trung Quốc có đến hơn 10 tông phái rồi. Vậy thì đâu là Phật giáo chính gốc? Những lời dạy của Đức Phật ngày xưa liệu có còn được truyền một cách chính xác tới sau này nữa hay không? Giữa bao nhiêu sự dơ bẩn đó, chúng ta có còn đặt niềm tin vào Phật giáo? Vậy nên, Thiên Mệnh Nhân không chỉ là một nhân vật trong game, mà là chính chúng ta ở cuộc sống này. Hoặc là chúng ta vứt bỏ vòng kim cô, vứt đi niềm tin vào thứ gọi là tu hành. Bởi vì những kẻ đức cao vọng trọng, những kẻ ở trên cao nhất của đức tin đó lại là lũ tha hóa ghê tởm nhất. Hoặc là chúng ta vẫn tiếp tục tin vào Phật ở trong lòng chúng ta, tự tu dưỡng chính mình. Trước hết là tìm sự thanh tịnh, hoàn thiện bản thân mình, để rồi một ngày nào đó chúng ta đủ mạnh, đủ sự khai sáng, đủ sự giác ngộ, lật đổ và xóa bỏ mọi sự thối nát, mang Phật giáo trở về với nguyên gốc tốt đẹp của nó. Mỗi đức tin, mỗi niềm tưởng tốt đẹp mà chúng ta gieo nên đều góp phần duy trì niềm tin vào Phật giáo, để nó không bị xói mòn trong sự thối nát này. Hành trình của Thiên Mệnh Nhân và của chính chúng ta vẫn tiếp tục. Mỗi ngày, mỗi tháng, mỗi năm mà chúng ta tồn tại trên đời
luôn hướng tới điều thiện, điều đúng đắn. Và hành trình đó luôn có sự đồng hành của những người chơi khác, những thiên mệnh nhân cần mẫn, và cả sự hỗ trợ của chính Tề Thiên Đại Thánh chắc chắn sẽ thắp sáng ngọn lửa của những điều thiện lành để chiếu rọi cho đêm trường đen tối này. Video của mình đến đây cũng đã kết thúc. Có thể vẫn sẽ có nhiều người không đồng ý với mình. Mình tôn trọng ý kiến của các bạn, bởi vì mỗi chúng ta đều yêu thích Tây Du Ký bằng những cách khác nhau mà. Một lần nữa cảm ơn vì đã theo dõi mình trong suốt hành trình vượt qua của game. Hy vọng rằng nó đã làm các bạn hài lòng. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video sau. Bye bye.